Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Một cậu nhóc ôm theo một con chó chạy tới cất tiếng gọi, "Chị ơi, chị thấy con chó con này có đáng yêu không?" Một cậu nhóc khác chạy tới đẩy cậu bé kia ra. "So với chó thì chị thích mèo hơn cơ, cơ duyên trùng hợp, tôi nhận nuôi 2 thằng nhãi con, một đứa thì ngoan ngoãn như một con chó con, còn một đứa thì bí ẩn như một con mèo. Sau đó tôi lại phát hiện, 2 nhãi con mà tôi nuôi dưỡng đó có gì đó lệch lệch sai sai." Trở lại vào mấy ngày trước, Cố Phù Tang vừa bước xuống xe, "Cuối cùng cũng tới rồi." Cô cau mày, "Tôi tên là Cố Phù Tang, là sự kết tụ oán khí không biết từ đâu mà ra. Oán khí đều muốn chảy hết rồi, tôi không thích đâu nha." Cô có thể hấp thu oán khí nhưng đồng thời cũng cần oán khí chống đỡ mới có thể tồn tại được. Vì lý do này mà đã được lựa chọn bởi một hệ thống ồn ào và bị cưỡng bức kéo vào thế giới Mary Sue này, trở thành cháu gái duy nhất của cố nam thư giàu nhất thế giới và cuộc sống của người có tiền. Mà nhiệm vụ của tôi, cô nhớ lại lời của hệ thống, ký chủ cần phải tiêu trừ oán khí của nam chủ và vai ác trong sách, đồng thời ngăn không cho họ chém giết lẫn nhau vì nữ chủ trong sách trở mặt thành thù, đem 2 người nuôi dưỡng thành những người anh em tốt với tình cảm sâu sắc. "Phù Tang đại nhân, xông lên!" Cố Phù Tang tóm lấy hệ thống, "Tôi giúp bạn dưỡng tức, bạn cho tôi oán khí, chúng ta cứ làm như nhu cầu. Đừng nhiều lời vô nghĩa, nói đi cũng phải nói lại, đứa nhỏ này oán khí cũng không nhỏ, đáp ứng công việc này quả nhiên cũng không có ai." Rồi cô nói, "Đi thôi." Bên trong cô nhi viện mấy đứa trẻ đang bàn tán, "Bà chị bên cạnh viện trưởng thật xinh đẹp mà phải không? Thích chị này quá đi mất." Cố Phù Tang liền hỏi, "Đây có phải là những đứa trẻ trong cô nhi viện không?" Viện trưởng gật đầu nói, "Đúng đúng, mấy đứa nhỏ này rất là ngoan, có thể được một gia đình như cô nhận làm con nuôi thực sự là phúc khí từ kiếp trước." Cố Phù Tang quay sang hỏi hệ thống, "Thằng nhãi con nào cần được dưỡng đâu?" Hệ thống thông báo, "Nam chủ ở hậu viện." Cô quay sang nói với viện trưởng, "Viện trưởng đưa tôi đến hậu viện xem thử nha." Viện trưởng ấp úng, "Cố tiểu thư, hậu viện rất lộn xộn." Cố Phù Tang mỉm cười, "Không sao đâu, tôi tùy tiện nhìn một chút thôi mà." Hai người vừa tới đã thấy một lũ trẻ bắt nạt một cậu bé. "Mày là đồ yêu tinh hại người." Thằng bé đó liền đẩy mạnh Yên Tuy ngã xuống, "Tao thực sự không biết tại sao Nini lại thích chơi với mày nữa. Bây giờ mày hãy nói cho Nini biết là mày rất chán ghét nó đi, bằng không thì ngày nào bọn tao cũng bắt nạt mày." Ngôi sao chổi, ngôi sao chổi. Cố Phù Tang thầm nghĩ, hóa ra oán khí là đến như đây sao? Hệ thống chỉ tay về phía Yên Tuy, "Phù Tang tiểu thư nam chủ bị bắt nạt, cô đi cứu đi." Hệ thống chưa kịp dứt lời, Phù Tang đã đi tới. Viện trưởng nhanh chóng gọi cô, "Cố tiểu thư." Mấy tên nhóc kia vẫn tiếp tục mắng Yên Tuy, "Mày là đồ yêu tinh hại người, đi tìm chết đi, đều đi tìm chết đi." Yên Tuy tức giận tay siết chặt. Lúc này giọng Cố Phù Tang vang lên, "Ê này tiểu quỷ." Cậu bé ngẩng đầu lên, cô nói, "Bọn họ bắt nạt cưng, cưng cũng không biết đánh trả sao?" Yên Tuy nhìn lên Cố Phù Tang ngỡ ngàng, "Đẹp gái quá." Viện trưởng lúc này lo lắng, "Trẻ con là như vậy, hiếu thắng dữ lắm, lát nữa cô về tôi sẽ giáo dục lại bọn trẻ." Rồi lão nói với Yên Tuy, "Hỏi con đó sao không trả lời?" Mấy đứa trẻ bắt nạt thấy vậy kéo áo nhau, không xong rồi có người lớn đến. Viện trưởng nói tiếp, "Ức hiếp người khác chính là một đứa trẻ hư, biết chưa?" Mấy tên nhóc kia đáp, "Con đâu muốn như vậy." Lúc này Cố Phù Tang nhìn Yên Tuy khẽ mỉm cười, tuổi còn nhỏ đã biết che giấu cảm xúc, không hổ là nam chủ. "Nếu không phải tôi có thể nhìn thấy oán khí, nói không chừng thật sự tin rồi." Cố Phù Tang liền tới gần Yên Tuy khẽ vuốt má cậu bé, "Chọn cậu bé này." Viện trưởng liền nói, "Cố tiểu thư, viện phúc lợi của chúng tôi còn có rất nhiều những đứa trẻ ngoan biết nghe lời." Sở Yên Tuy tính tình cổ quái, trước kia có mấy nhà nhận nuôi hắn nhưng chưa quá 3 ngày đã trả lại rồi. "Hay là cô thử nhìn những đứa khác xem sao?" Sở Yên Tuy nghe vậy bàn tay siết chặt không ngừng run rẩy. Cố Phù Tang xoa đầu cậu nhóc nói, "Không cần, tôi chọn cậu bé này. Đi làm thủ tục thôi." Sở Yên Tuy ngỡ ngàng, chị ấy cư nhiên thật sự muốn nhận nuôi mình sao? Mấy đứa trẻ khác thấy vậy không khỏi ghen tị, sao lại là Sở Yên Tuy, lần nào cũng đều là hắn cả. Dám cá luôn 3 ngày sau sẽ vác cái bộ mặt xám xịt về lại thôi, chẳng phải trước kia đều như vậy sao? Tao nghe viện trưởng nói, những người nào nhận nuôi nó đều gặp chuyện xui rủi trên đường trở về. Ngôi sao chổi thì mãi là ngôi sao chổi thôi. Sở Yên Tuy lòng đầy lo lắng, "Đúng vậy, không quá 3 ngày khẳng định mình sẽ lại bị trả lại thôi." Cố Phù Tang liền trừng mắt nhìn đám trẻ, "Thiệt, nhìn hoài cũng chẳng thấy đáng yêu chỗ nào, lắm mồm." Bọn trẻ thấy vậy sợ hãi, rồi cô quay sang mỉm cười với Sở Yên Tuy. Cậu nhóc ngỡ ngàng, "Chị ấy." Cố Phù Tang liền đưa tay ra nắm tay cậu nhóc, "Đi thôi, về nhà chúng ta nào." Cố Phù Tang mở cửa xe cho Sở Yên Tuy, "Lên xe đi." Ngồi trên xe cô liền hỏi, "Thắt dây an toàn không?" Sở Yên Tuy rụt rè đáp, "Có." Cậu lo lắng nghĩ thầm, không biết cái nhà này mình sẽ ở được bao lâu nữa. Cố Phù Tang liền nói, "Được rồi chúng ta đi thôi." Nói rồi cô đạp chân ga. Chiếc xe lao nhanh khiến Sở Yên Tuy sợ hãi co người lại, "Chạy chi nhanh dữ vậy?" Hệ thống thấy vậy vội nhắc nhở, "Phù Tang đại nhân, chạy chi nhanh vậy má, cô đang chở con nít đó, nam chủ của chúng ta bị say xe kìa, đừng nghiện đua xe nữa." Cố Phù Tang cau mày, "Đừng có ảo ảo giống cái máy ảo ảo nữa."
Cô liếc nhìn sang bộ dạng khó chịu của Sở Yên Tuy thầm nghĩ, một thằng nhóc như vậy lại có thể trưởng thành trở thành boss của thế giới này sao, thật không thể tưởng tượng. Cố Phù Tang dần dần giảm tốc độ rồi nói, sau này mà có cái gì thì cứ nói, đừng im lặng chịu đựng. Sở Yên Tuy đỏ mặt dạ một tiếng, lúc này cậu nhìn về phía trước hét lên, cẩn thận. Cố Phù Tang vội phanh gấp, chiếc xe lao sang vệ đường. Sở Yến Tuy đập đầu về phía trước. Cố Phù Tang lo lắng hỏi, em ổn chứ? Nói rồi Cố Phù Tang liền cởi dây an toàn xuống xe. Cô lạnh lùng gõ cửa xe vừa này, xuống xe. Người bên trong xe vội nói, xin lỗi cô, chúng tôi đang vội quá, cô xem thử có bị gì không rồi chúng ta nói. Lúc này Cố Thanh Anh liền lên tiếng, Cố Phù Tang, trùng hợp quá. Cố Phù Tang lạnh lùng hỏi, cô là ai? Hệ thống liền nhắc nhở, cô ấy là Cố Thanh Anh, chị em cùng cha khác mẹ với cô đấy. Cốt truyện còn chưa chính thức bắt đầu, chỉ có kích hoạt nhân vật cụ thể bên tôi thì mới có thể sinh ra cốt truyện được. Cố Phù Tang cau mày, thật là một cái hệ thống vô vị. Lúc này Cố Thanh Anh bật cười, còn giả vờ không quen biết chị nữa sao? Chị còn tưởng em sẽ có chút tiến bộ rồi chứ. Như vậy đi, em nhận sai đi, chị sẽ không so đo với em đâu. Nghe vậy hệ thống tức giận, rõ ràng là cô ta đi ngược chiều đụng phải mà. Cố Phù Tang lạnh lùng nói, phải không, đi ngược chiều vượt đèn đỏ, lấn tuyến, chị nói tôi nên báo cáo trường hợp nào đây? Cô đưa tay vào túi lấy gì đó. Cố Thanh Anh thấy vậy mặt biến sắc, nó muốn báo cảnh sát sao? Chuyện này mà dính đến cảnh sát thì hơi phiền à nha. Cô ta dập tay vào cửa xe, cô dám? Cố Phù Tang liền ném ra một xấp tiền, tôi bên này còn có chuyện khác. Cầm tiền câm miệng và chạy đi. Cố Thanh Anh tức giận hét lên, Cố Phù Tang, cô chờ đó cho tôi. Hệ thống thấy vậy thích thú, Phù Tang đại nhân ngầu quá đi. Quay trở lại xe, Sở Yên Tuy sợ hãi nói, thực xin lỗi. Cố Phù Tang liếc nhìn rồi trấn an, xin lỗi cái gì, có phải là em sai đâu, là bọn họ đi ngược chiều mà. Sở Yến Tuy run rẩy đáp, những người nào mà muốn nhận nuôi em, trên đường đi về luôn gặp xui xẻo. Em nghe đám nhóc trong viện phúc lợi nói vậy, em chính là ngôi sao chổi, lần này cũng sẽ bị vứt bỏ phải không? Nhưng vì cái gì lại cảm thấy đau khổ? Cố Phù Tang nhẹ nhàng xoa đầu cậu, vậy thì sao chị nhân nuôi em thì liên quan gì đến bọn nó? Cô khẽ vuốt tóc Sở Yên Tuy, lúc nãy bị thương hả? Đi bệnh viện nha. Sở Yến Tuy đỏ mặt, dạ. Hệ thống liền nói, lẽ ra lúc này Phù Tang đại nhân nên ôn nhu và nói với nam chủ rằng, em không phải là một ngôi sao chổi, em là những đồng tiền ngọt ngào của chị. Cố Phù Tang ngại ngùng, bớt giỡn đi, tôi đã rất ôn nhu rồi ạ. Đến bệnh viện bác sĩ vừa gắp bông định bôi thuốc cho Sở Yến Tuy, nhưng cậu luôn né tránh. Bác sĩ nói, này bạn nhỏ, đừng né tránh như vậy chứ, cứ vậy làm sao chú sát trùng cho con được đây. Bác sĩ cố gắng bôi thuốc cho Sở Yên Tuy nhưng không được. Cố Phù Tang lúc này liền đi tới ngăn trở, thôi bỏ đi, em ấy không thích bị người khác chạm vào, có cách nào có thể làm giảm sưng tấy nhanh hơn không? Nuôi cá nhân tạo oán khó thật, đúng là nhọc lòng mà. Bác sĩ liền hỏi Sở Yên Tuy, anh bạn nhỏ, con có cảm thấy đau đầu chóng mát, buồn nôn hay gì không, hoặc có chỗ nào thấy không thoải mái hay không? Sở Yến Tuy liền giấu vết thương trên tay đi, không có. Bác sĩ đưa đơn thuốc cho Cố Phù Tang, cũng không phải là vấn đề lớn, chỉ mua một chai thuốc chống viêm về xịt đúng giờ là được. Cố Phù Tang nhận lấy đơn thuốc, cảm ơn bác sĩ. Ra đến hành lang, hệ thống liền nói, Phù Tang, vai ác đang xuất hiện cách cô 50 mét về hướng chính bắc kìa. Cố Phù Tang vội kéo tay Sở Yên Tuy đi, cậu ngơ ngác, đi đâu vậy trời? Cố Phù Tang nhìn đống oán khí thầm nghĩ, oán khí thuần khiết này hẳn là của vai ác Kiều Việt không sai. Lúc này đám y tá đang xúm lại, thời nào rồi mà còn có người ăn mặc quần áo chắp vá vậy trời, đứa nhỏ này cũng thật là đáng thương quá đi. Một y tá liền nói với cậu nhóc, mẹ con muốn nằm viện phải có tiền mới được, cậu bạn nhỏ con hãy nghĩ lại thử xem, trong nhà còn có người thân và bạn bè nào không? Kiều Việt nhỏ giọng đáp, không có. Cố Phù Tang nhìn thấy cậu thì ngỡ ngàng, thằng bé đáng thương này lại chính là vai ác có thể hủy diệt thế giới trong tương lai đây sao? Cô liền tiến tới nói, xin hỏi chi phí nằm viện của cậu bé ấy là bao nhiêu, tôi trả. Mọi người đều trầm trồ, thật là một cô gái xinh đẹp mà, vừa nhìn là biết tiểu thư con nhà có tiền rồi. Kiều Việt khẽ ngẩng đầu lên, chị ấy là ai vậy? Thấy Cố Phù Tang đi tới, Sở Yến Tuy thầm nghĩ, chị ấy muốn làm gì vậy? Một y tá liền hỏi, xin chào, xin hỏi cô là người quen như thế nào với cậu bé này vậy? Cố Phù Tang khựng lại rồi đáp, giúp đỡ người khác là một đức tính tốt, viện phí của cậu bé là bao nhiêu? Cả thẻ của tôi đi. Y tá vỗ vai Kiều Việt, quá cảm tạ cô đã nguyện ý trợ giúp đứa nhỏ này, làm phiền cô đến lầu thanh toán phí. Cố Phù Tang liền gọi Kiều Việt, đi thôi. Cậu khẽ nói, cảm ơn. Sở Yên Tuy thấy vậy thầm nghĩ, nhưng lại không rõ vì sao chị ấy lại nguyện ý giúp đỡ một thằng ăn mày xa lạ như vậy. Giống như viện phúc lợi rõ ràng có nhiều người có thể nhận nuôi, nhưng chị ấy lại cố tình lựa chọn một thằng có tính tình quái gỡ như mình. Vậy việc lựa chọn chúng ta đều là bởi vì sở thích độc đáo của chị ấy sao? Lúc này tiếng bàn tán của những người xung quanh lại vang lên, trời ơi, thằng cu kia nhìn dơ quá đi, bộ nó là ăn mày hả tụi bay, còn cái thằng cu kế bên, con nít gì mà cứ âm trầm như kiểu muốn giết người vậy. Cố Phù Tang khẽ liếc nhìn, không hổ là nam chủ cùng vai ác, oán khí chính là thuần khiết. Đi đến quầy, Cố Phù Tang nói, chị đi đóng viện phí, chờ chị chút. Sau khi đóng viện phí xong, cô đưa hóa đơn cho Kiều Việt. Thủ tục xong rồi,
Chị phải đi thôi, nhưng mà chúng ta sẽ còn gặp lại nhau sớm. Lúc này hệ thống liền nói, sao Phù Tang đại nhân không xách vai ác đi theo luôn, mẹ nó cũng đâu phải là thứ gì tốt đâu. Cố Phù Tang đáp lời, mẹ nó chưa có chết, tôi đưa nó đi chẳng khác nào là lừa bán nó. Hệ thống lo lắng, vậy giờ phải làm sao? Cố Phù Tang liền nói, đi làm thủ tục nhận con nuôi chính thức. Thấy hai người rời đi, Kiều Việt nhìn theo thầm nghĩ, thật sự còn sẽ gặp lại sao? Tay cậu siết chặt tờ giấy, đừng choáng váng. Mình cùng bọn họ chính là hai người của hai thế giới khác nhau, sao có thể có liên quan chứ? Về đến nhà, người hầu nói với Cố Phù Tang, tiểu thư đã về. Lão gia đang đợi cô ở sảnh. Sở Yên Tuy thì ngơ ngác nhìn xung quanh, đây là lần đầu tiên mình đến một nơi xinh đẹp như vậy. Hai người bước vào trong. Cố Nam Thư liền nói, Tang Tang đã về đó hả? Bên ngoài có nóng không? Để ông ngoại bảo bà Lưu nấu cho con một bát canh đậu xanh giải nhiệt. Cố Phù Tang đáp lời, không nóng đâu ông ngoại. Đây là Sở Yên Tuy, đứa trẻ con nhận nuôi từ viện phúc lợi. Sở Yên Tuy nhỏ giọng gọi, ông ngoại. Cố Nam Thư nhẹ nhàng xoa đầu cậu, ngoan, thật là một đứa trẻ ngoan, không hổ là do Tang Tang chọn. Cố Phù Tang liền nói, ông ngoại, phòng của Sở Yên Tuy đã dọn xong chưa? Con muốn đưa em ấy đi xem thử. Cố Nam Thư đáp lời, đi xem đi, nếu không thích thì nói ông cho bố trí lại. Nghe vậy cậu kinh ngạc, phòng sẽ trông như thế nào nhỉ? Rồi cậu đi theo Cố Phù Tang lên lầu, bước vào trong. Sở Yên Tuy kinh ngạc, đây là phòng của mình sao? Cậu đỏ mặt nói, chị về đi, em tự dọn dẹp được rồi. Cố Phù Tang liền nói, đưa tay trái chị xem nào. Sở Yên Tuy giật mình, chị ấy có ý gì đây? Cố Phù Tang thở dài kéo tay cậu, bị thương thì cứ nói, đừng giấu giếm biết chưa? Rồi cô nhẹ nhàng bôi thuốc cho Sở Yên Tuy, vết thương không nặng lắm, xịt khử trùng rồi băng bó là sẽ ổn thôi. Lúc này đột nhiên Sở Yên Tuy hỏi, chị có đưa em về lại không? Cố Phù Tang ngạc nhiên, đưa về đâu? Cậu đáp, viện phúc lợi. Hệ thống liền nhắc nhở, mau nói cho nam chủ tuyệt đối sẽ không đưa hắn trở về đi, nói lừa tình một chút để hắn cảm thấy tràn ngập lòng biết ơn. Sự cảm động và cảm kích cô. Cố Phù Tang khó chịu nói, hệ thống thiệt là ồn ào quá đi. Sở Yên Tuy càng thêm lo lắng, tại sao không nói tiếng nào nhỉ? Mình rốt cuộc đang mong chờ điều gì? Sau khi bôi thuốc xong, Cố Phù Tang hỏi lại, vì cái gì em lại cảm giác là chị sẽ đưa em về lại? Mấy tạo oán độc quyền của tôi sao có thể trả lại được chứ? Sở Yên Tuy nói, em sẽ làm việc nhà, học cái gì em cũng đều học được, em không muốn trở về đó nữa. Cố Phù Tang khẽ gõ vào mũi cậu, yên tâm, chị làm việc chưa bao giờ sẽ bỏ dở nửa chừng, cho dù em có năn nỉ cầu xin chị thả em đi, chị cũng sẽ không để cho em đi đâu. Nghe vậy hệ thống liền cáu, cô nói chuyện kiểu quỷ quái gì vậy? Lúc này Sở Yên Tuy khẽ mỉm cười, chị, em nhất định sẽ không gây phiền toái cho chị đâu. Mặc dù đã nhận được lời hứa của Phù Tang, nhưng Sở Yên Tuy vẫn lo lắng đối phương sẽ đem chính mình đưa về lại viện phúc lợi, bởi vì những người nhận nuôi cậu lúc trước đều làm vậy. Vì muốn ở lại nơi này mà mấy ngày nay cậu ấy vẫn luôn nỗ lực biểu hiện lấy lòng mọi người, làm gì có ai mà lại không thích một cậu bé đẹp trai, tính tình ngoan hiền lành đâu mà phải không? Sở Yên Tuy vừa dọn dẹp vừa hỏi những người hầu khác, dì ơi, chị có thích cái gì không? Người giúp việc đáp, con nói tiểu thư đó hả? Dì gần như đã quan sát con bé lớn lên và tính cách của cô ấy rất dễ gần, con cũng đừng quá lo lắng, con được tiểu thư tự mình nhận nuôi từ viện phúc lợi, chứng tỏ cô ấy thực sự rất thích con. Nghe vậy Sở Yên Tuy đỏ mặt, Phù Tang thích mình sao? Không, hẳn là chị ấy thương hại mình thì đúng hơn, dù sao thì chị ấy cũng chói mắt như vậy, làm cho người ta cũng ngại không dám tới gần. Sở Yên Tuy nhìn thấy Cố Phù Tang thì ngây người, chị. Cố Phù Tang liền nói, thất thần làm gì, ăn cơm sáng đi. Sở Yên Tuy giật mình đi tới đẩy đĩa sandwich lại chỗ Cố Phù Tang rồi nói, chị ơi, đây là em làm cho chị đó, chị ăn thử đi. Cô hầu phía sau liền nói, tiểu thư, đây là bữa sáng mà Yên Tuy đã cố ý làm cho cô đó. Cố Phù Tang cắn một miếng, ngon đấy, cảm ơn em. Sở Yên Tuy nghe vậy đổ mặt, chị thích là được. Lúc này Cố Nam Thư đi tới nói, từ lúc Yên Tuy tới Tang Tang đã không còn cô đơn nữa, cái nhà này như có không khí hẳn lên. Sở Yên Tuy thấy ông tới liền chào buổi sáng ông ngoại, mau ngồi xuống ăn sáng đi. Cố Nam Thư xoa đầu cậu nhóc, Yên Tuy thật hiểu chuyện, con đã 6 tuổi rồi phải không? Chờ qua mùa hè, ông ngoại sẽ cho con đi học. Sở Yên Tuy mỉm cười nói, dạ, đều nghe theo ông ngoại ạ. Cố Phù Tang lau miệng lên tiếng, chờ con đón thêm một thằng nhóc nữa về nuôi, rồi ông nội hẳn đi làm thủ tục nhập học cho hai đứa luôn. Sở Yên Tuy nghe xong sững sờ, một đứa trẻ khác nữa sao? Chị ấy muốn đưa ai về vậy? Bên phía bệnh viện Kiều Việt vô tình làm đổ cốc nước bên cạnh, mẹ cậu thấy vậy liền quát, Kiều Việt, nước nóng như vậy, mày muốn làm mẹ bỏng chết sao hả? Có chút việc mà làm cũng không xong, thiệt không biết sinh mày ra để làm cái gì nữa. Bà ta liền đẩy cậu, còn đứng ngốc ở đó làm gì, không lo may đi dọn dẹp đi, chẳng lẽ chờ mẹ mày đi dọn hả? Chừng cái gì mà chừng, dù có tức giận đến đâu thì mày cũng là con trai của Kiều Chân Nghê tao, lão nương một nắm phân một nắm nước tiểu mới nuôi lớn mày như bây giờ đó. Người bệnh khác thấy vậy liền nói, hà tất phải chút giận lên người đứa trẻ như vậy, tất cả lỗi đâu phải tại đứa trẻ đâu. Nghe vậy Kiều Chân Nghê tức giận quay sang mắng người ta, bà già bớt lo chuyện người đi, tôi dạy con tôi thì có liên quan gì đến bà. Nghe vậy bà lão thầm nghĩ, thật là
sớm hay muộn gì cũng gặp báo ứng thôi. Cô vô giáo dục như vậy thì làm sao có thể dạy bảo một đứa trẻ được chứ? Kiều Chân Nghê hét lên, bà già kia bà nói cái gì đó. Trong lúc hai người cãi nhau thì Kiều Việt lặng lẽ lấy chổi dọn dẹp. Cuộc sống kiểu này vẫn tiếp diễn hàng ngày, đã quen rồi phải không? Lúc này Cố Phù Tang đi tới, cô mỉm cười nói, tìm được em rồi. Kiều Việt ngỡ ngàng, chị ấy nói sẽ sớm gặp lại nhưng không nghĩ lại nhanh như thế. Cố Phù Tang bước vào trong liền hỏi, xin chào, ai là Kiều Chân Nghê vậy? Bà ta mỉm cười nói, là tôi đây, xin hỏi cô tìm tôi có chuyện gì không? Con nhỏ này vừa nhìn là biết dân có tiền rồi, không biết nó tìm mình có chuyện gì tốt không? Cố Phù Tang liền nói, tôi muốn con trai của bà. Nghe vậy ai cũng sững người, cô ấy đang nói gì vậy? Đây là phạm pháp đó. Hệ thống thấy vậy liền mắng, Phù Tang cô lại nói chuyện kiểu kỳ quái gì vậy? Cô hiểu cái gì gọi là uyển chuyển không? Dù sao cũng nên nói hoa mỹ hơn một chút là để lại ấn tượng tốt cho vai ác chứ. Cố Phù Tang thấy phiền phức liền ném hệ thống đi. Kiều Chân Nghê liền hỏi, cô muốn con trai tôi làm gì? Cố Phù Tang lấy ra tài liệu đưa cho bà ta. Tôi muốn nhận nuôi Kiều Việt, đây là thủ tục liên quan, bà xem một chút đi, có điều kiện gì để có thể thương lượng. Kiều Việt nghe vậy ngỡ ngàng, chị ấy thật sự sẽ dẫn mình đi sao? Kiều Chân Nghê nghe vậy mỉm cười, nhận nuôi á, với chừng này điều kiện mà muốn đưa con trai tôi đi sao? Nằm mơ đi. Cố Phù Tang liền hỏi, bà muốn thế nào? Bà ta ném tài liệu về phía cô, tốt xấu gì nó cũng là do tôi cực khổ mang thai 9 tháng 10 ngày sinh ra. Chưa kể tôi đã bỏ ra biết bao nhiêu là tiền để nuôi nó, chi phí vất vả và tổn thất tinh thần nên được bù đắp cho tôi. Cố Phù Tang liền nói, được, bồi thường tinh thần 50 vạn. Nghe vậy Kiều Việt ngỡ ngàng, chị ấy cư nhiên đồng ý sao? Kiều Chân Nghê ra vẻ chấn định nói, chỉ 50 vạn hả? Cố Phù Tang lạnh lùng cắt ngang lời bà ta, 100 vạn. Nghe vậy bà ta mừng thầm, 100 vạn, tôi có thể mua rất nhiều quần áo đẹp và mỹ phẩm, bảo dưỡng da có thể tái xuất giang hồ đi cua trai, lại còn có thể vứt cái thằng Kiều Việt con của chồng trước nữa. Bà ta liền nói, 100 vạn mà đã muốn bồi thường cho tôi sao? Bớt giỡn đi. Kiều Việt chính là bảo bối tâm cam của tôi. Kiều Việt nghe vậy sợ hãi, quả nhiên lại là như vậy, bà ấy mãi mãi đều sẽ không thấy thỏa mãn. Cố Phù Tang không do dự nói, 250 vạn. Mọi người xung quanh đều ngỡ ngàng, cái gì? Tôi nghe có lầm không vậy? Cố Phù Tang nói tiếp, nếu còn chưa thỏa mãn thì bó tay. Hệ thống thấy vậy liền nói, Phù Tang đại nhân phải kiên nhẫn một chút chứ, lỡ như Kiều Chân Nghê đổi ý thì làm sao bây giờ? Vai ác đi theo bà ấy quả thực rất là chịu khổ. Cố Phù Tang liền bóp cái mỏ của hệ thống, im cái mỏ lại đi, lòng tôi hiểu rất rõ. Kiều Chân Nghê lúc này thầm nghi, 250 vạn cũng không lỗ, phải nhanh tay nhận ngay thôi, chứ để tiền tới tay lại bay mất. Bà ta kéo lấy tay Kiều Việt, được, tôi chấp nhận điều kiện này, thủ tục cô tự làm đi, tôi đếch quan tâm, sau này Kiều Việt và Kiều Chân Nghê tôi không còn liên quan gì đến nhau nữa. Cô muốn đổi họ cho nó thành họ Lý họ Vương gì cũng được. Nói xong bà ta đẩy Kiều Việt về phía Cố Phù Tang. Kiều Việt ngỡ ngàng nhìn cô, em có thể rời đi được chưa? Cố Phù Tang vẻ mặt ghét bỏ, hơi dơ quá, rồi quay người đi. Đi thôi. Kiều Việt ngỡ ngàng, em sẽ tự chăm sóc mình, sẽ không gây phiền toái cho chị đâu. Cố Phù Tang khẽ mỉm cười, điều gì đang chờ đợi cậu bé ấy trong tương lai, cậu ấy không biết, nhưng cho dù chỗ Phù Tang là long đàm hổ huyệt, thì so với bên cạnh Kiều Chân Nghê vẫn là mạnh hơn vạn lần. Đối với tương lai, hắn đã tưởng tượng ra rất nhiều khả năng, chỉ là không nghĩ tới sẽ là cái này. Cố Phù Tang đưa Kiều Việt tới trung tâm tắm lớn nhất thành phố. Hệ thống liền mắng cô, chẳng phải Phù Tang đại nhân ngay lập tức phải đem vai ác về nhà trấn an sao? Mang tới trung tâm tắm rửa để làm cái gì? Cô Phù Tang liền nói, máy tạo oán số 2 phải sạch sẽ như máy tạo oán số 1, nhìn mới thấy thoải mái. Sau khi vào trong, Kiều Việt được kỳ cọ sạch sẽ, lần đầu tiên được tắm rửa như vậy luôn đó. Thân thể đã tắm rửa sạch sẽ nhưng có những thứ mãi mãi không thể nào rửa sạch được. Lúc này người phục vụ đi vào, tiểu thiếu gia đồ tắm để ngoài cửa đây nha. Kiều Việt rụt rè đáp, được. Sau đó cậu mặc đồ bước ra ngoài, em tắm rửa sạch sẽ rồi. Cố Phù Tang lạnh lùng nhìn cậu, đẹp hơn nhiều và dễ nhìn hơn đó. Hệ thống liền nói, Phù Tang cô mau khen vai ác, cho hắn biết thái độ của cô đi. Cố Phù Tang hỏi lại, khen hắn là một cái máy tạo oán xinh đẹp hả? Cô chỉ vào tóc Kiều Việt, tóc phải cắt lại, quần áo vẫn còn rộng quá, đi ra trung tâm thương mại đi. Kiều Việt đỏ mặt dạ một tiếng, sau đó cô đưa Kiều Việt đi cắt tóc. Bé trai đáng yêu quá, để chị cắt tóc đẹp cho cưng nha. Cắt tóc xong hai người đi mua sắm, đi dạo trung tâm thương mại. Cuộc sống như vậy đã luôn xa với Kiều Việt, giờ phút này lại bởi vì Phù Tang mà thay đổi. Sau đó Cố Phù Tang nói, hiện tại có thể về nhà được rồi. Về tới Cố Trạch, Cố Phù Tang cất tiếng gọi, ông ngoại con đã về rồi. Kiều Việt thấy vậy khẩn trương gọi, ông ngoại. Sở Yên Tuy thấy Cố Phù Tang về thì mừng rỡ gọi, chị. Cậu nhìn thấy Kiều Việt thì sắc mặt trở nên u ám, sao cậu ta lại ở đây chứ? Yên Tuy nhìn thấy Kiều Việt thì nghĩ bụng, đây là thằng bé ở bệnh viện đây mà, em trai của chị ấy sao? Ông ngoại đứng gần thấy hai đứa nhìn nhau với ánh mắt sét đánh rồi mỉm cười. Hệ thống liền nói với Phù Tang, bầu không khí giữa nam chính và vai ác có vẻ không ổn, mau nói cho bọn họ biết là sẽ ở chung không được đánh nhau đi. Phù Tang thản nhiên đáp, đánh một trận không phải là có thể tăng cường tình cảm tốt hơn sao?
huống chi tôi còn oán khí hít vào nữa. Hệ thống bất lực, ôi rồi ôi, tôi bó tay chấm cơm cô rồi. Phù Tang lên tiếng. Ông ngoại, đây chính là Kiều Việt mà lúc trước con có nói với ông, sau này em ấy và Yên Tuy sẽ là máy, à là em trai của con. Phù Tang lại nghĩ, thiếu chút nữa là thốt ra 3 chữ máy tạo oán rồi, còn hệ thống thì trao mặt. Hệ thống đáng yêu của bạn đang theo dõi bạn. Ông ngoại xoa xoa đầu hai đứa. Kiều Việt à, sau này không cần phải câu nệ gì đâu, con và Yên Tuy đều giống nhau, đều là người ở Cố gia, ở bên ngoài nếu ai bắt nạt con thì hãy nói cho ông ngoại. Ông ngoại sẽ chống lưng cho các con. Yên Tuy trầm tư gọi, ông ngoại. Còn Kiều Việt nhìn ông cảm động, cảm ơn ông ngoại. Rồi ông quay sang Phù Tang, Tang Tang, người cũng đã đủ rồi, mai con đưa bọn trẻ đi làm thủ tục nhập học đi. Phù Tang đáp, con sẽ sắp xếp chú Liễu đi làm. Yên Tuy, em dẫn Kiều Việt đi xem phòng của em ấy đi, phòng kế phòng em đó. Yên Tuy liền nói, chị yên tâm, cứ giao cho em. Sau đó cậu nói với Kiều Việt, đi, tôi đưa cậu đi xem phòng. Kiều Việt mỉm cười một tiếng, sau đó Kiều Việt đi theo Yên Tuy lên lầu. Phù Tang nhìn hai đứa đang lên tầng thì nghĩ bụng, không biết ở chung có ổn không nhỉ. Ở trên tầng, Yên Tuy mở cửa phòng cho Kiều Việt đi vào, bên này là phòng của cậu, bên kia là phòng của tôi. Rồi Yên Tuy quay lại nhấn mạnh, là căn gần với phòng của chị nhất. Kiều Việt vẻ không thích lắm, cậu nghĩ bụng, người này thật kỳ quái. Yên Tuy cắn chặt răng sau đó duỗi tay ra, đúng rồi, còn chưa có giới thiệu, tôi là em trai của chị, tên là Sở Yên Tuy, sau này mong được chỉ giáo nhiều hơn. Kiều Việt mỉm cười, được, hắn rốt cuộc muốn làm gì vậy? Sau đó Sở Yên Tuy lập tức đi qua. Kiều Việt trong căn phòng đứng nhìn xung quanh, căn phòng này đẹp quá. Yên Tuy đứng sau thấy Kiều Việt trố mắt nhìn những món đồ, cái bàn nhỏ này, cái giường này, cái rèm này. Yên Tuy nhìn phía sau cậu ấy, tóc nó dài như vậy, cậu vẻ không vui đứng khoanh tay dựa tường nói, này, cậu là trai hay gái vậy? Nghe vậy Kiều Việt nghĩ bụng, người này cá tính thật ác liệt. Yên Tuy nghĩ bụng, quả nhiên thằng bé này cũng không hề đơn giản. Phù Tang đột nhiên xuất hiện, sao tự nhiên đứng ngoài cửa vậy? Cô hỏi Kiều Việt, không thích căn phòng này sao? Kiều Việt đáp, dạ thích. Thấy vậy Yên Tuy nghĩ bụng, bày đặt làm ra vẻ. Sau đó cậu tiến tới gần, chị, phòng của Kiều Việt thật sự là rất đẹp, lúc nãy cậu ấy nhìn cứ ngây người ra. Phù Tang xoa xoa cằm quan sát, thích là tốt rồi, hai đứa đi chơi đi, phải hòa thuận với nhau hiểu chưa, không được đánh nhau. Hai đứa ngoan ngoãn đáp dạ, sau đó Phù Tang rời đi xa. Yên Tuy quay sang lạnh lùng nói, tôi về phòng của mình đây, cứ ở đó mà đợi, không được gây phiền toái cho Phù Tang biết chưa. Sau đó Yên Tuy ra ngoài đóng cửa, về sau ngẫu nhiên từ trong miệng người giúp việc Kiều Việt cũng biết được Sở Yên Tuy cũng là được Phù Tang nhận nuôi, chứ không phải là con ruột của Cố gia. Từ khi tiểu thư nhận nuôi tiểu thiếu gia đã giúp chúng ta làm rất nhiều việc chuyện, vừa hiền lành lại lễ phép, ai mà không thích một đứa trẻ như vậy chứ. Kiều Việt đứng sau nghe được. Sau đó hai đứa trẻ bắt đầu tranh đấu gay gắt, cạnh tranh ở khắp mọi nơi, hai đứa ăn ý nhau nhưng lại không dám biểu hiện ra bên ngoài, cứ tỏ vẻ như không thích đối phương. Nhưng ít nhất ở trước mặt Phù Tang phải làm bộ như tương thân tương ái lắm. Thấy Phù Tang từ trên đi xuống, hai đứa đang cùng cầm đĩa bánh, để mình lấy giúp cậu nha, cảm ơn nha, ông ngoại. Cơm đã chuẩn bị xong, ông ngoại đi tới bàn ăn, tốt lắm. Phù Tang nghĩ bụng, tình cảm của hai đứa trẻ này có vẻ không tốt lắm. Hệ thống đứng bên cạnh nói, Phù Tang, mỗi ngày cô không thể đi ngủ sớm và dậy sớm được sao, phải dành nhiều thời gian để tiếp xúc với nam chủ và vai ác chứ. Ký chủ nhà người ta làm nhiệm vụ rất chi là tích cực, còn cô, thì tôi không muốn nói luôn đó. Phù Tang liếc mắt sang, vậy bạn đi trói người khác à? Mới sáng đã lèm bèm, nói bạn cái máy ảo ảo thiệt đúng là cái máy ảo ảo mà. Phù Tang ngồi giữa hai đứa, Yên Tuy kéo tay cô sang, cơm trưa xong rồi chị lại đây ngồi đi, còn Kiều Việt kéo ghế cho cô, chị ngồi xuống đi. Phù Tang cũng đi tới, cảm ơn em. Sau đó Kiều Việt gắp miếng bánh vào bát cô, chị ăn cánh gà đi. Phù Tang đáp lời, cảm ơn em. Yên Tuy cũng gắp vào bát cô, dì làm cánh gà ngon lắm, chị ăn nhiều một chút nha. Phù Tang ngồi giữa hai đứa, Yên Tuy và Kiều Việt nhìn nhau với ánh mắt thù địch. Cái thằng nhóc này, ông ngoại lên tiếng, ông ngoại thấy các con chung sống với nhau hòa thuận thế này ông ngoại rất mừng. Sau này nếu ông ngoại không còn nữa, các con phải che chở cho Tang Tang hiểu chưa? Phù Tang nghĩ bụng, thật sự có thể không? Ông ngoại lại nói, đúng rồi, chuyện đi học giải quyết xong chưa? Tang Tang, nếu con rảnh thì dẫn hai nhóc đi mua văn phòng phẩm nha. Phù Tang dạ một tiếng, lát nữa con sẽ dẫn bọn nhỏ đi ra ngoài mua. Ông ngoại mỉm cười, giỏi lắm, mấy ngày nay các con đều ở nhà suốt rồi, nay đi ra ngoài chút đi. Yên Tuy và Kiều Việt ngơ ngác nghĩ bụng, chị muốn dẫn mình đi ra ngoài sao? Bên ngoài những tòa nhà cao ốc, Yên Tuy ngồi trên xe thì trầm tư, lần đầu tiên mình được ra ngoài với chị, thiệt là vui quá đi. Còn Kiều Việt thì trố mắt nhìn bên ngoài, lại còn được nói chuyện với chị nữa, còn gì vui bằng. Nhưng mà hai đứa lại ngồi cạnh nhau, phải chi không có cái đứa bên cạnh thì tốt biết là bao nhiêu. Phù Tang ngồi phía trước lái xe ngắm bọn chúng qua gương chiếu hậu, lúc này hẳn là sẽ không say xe đâu nhỉ. Hệ thống thích thú nói, Phù Tang đại nhân có tiến bộ rồi đó nha, đã biết chiếu cố nam chủ cùng vai ác rồi. Phù Tang liền nói,
Tôi chỉ đang lo không biết oán khí do máy tạo oán sinh ra có bị chịu ảnh hưởng gì không đây. Hệ thống nghĩ bụng, lo vớ va vớ vẩn. Tại trung tâm mua sắm quốc tế thành phố A, Phù Tang dẫn hai đứa đi vào, thấy chúng mọi người trong đó trầm trồ. Trời ơi, mau xem hai đứa nhỏ kìa, đẹp quá đi, nhan sắc này chỉ nhìn thôi đã thích rồi, không biết cha mẹ bọn họ giàu cỡ nào nhỉ. Yên Tuy và Kiều Việt đều sững người. Cha mẹ ư? Bỗng oán khí phát ra xung quanh họ. Kiều Việt thì chỉ có một người mẹ nghiện ngập đánh đập cậu ấy, chứ chưa một lần được nhìn thấy mặt cha mình. Còn Yên Tuy thì từ nhỏ đã bị vứt bỏ ở viện phúc lợi, không cha không mẹ. Phù Tang vẻ lo lắng khi thấy hai đứa trầm tư. Bọn nó. Sau đó cô lên tiếng ho, rồi xoa xoa đầu hai đứa. Đi thôi, chị dẫn các em đi mua đồ. Yên Tuy mỉm cười, chị gái tốt của em. Nhưng rồi khoảng cách giữa Phù Tang và hai đứa cùng đi lại dần dần kéo xa. Hai đứa không kịp đi theo còn phải chạy chậm theo, lúc sau là chúng phải chạy nhanh theo cô. Hệ thống nhìn thấy thì nói, Phù Tang đại nhân từ từ đợi bọn trẻ với chứ. Phù Tang nghĩ bụng, ủa mình đi nhanh lắm sao? Hệ thống bất lực, Phù Tang đại nhân, bộ cô lắp động cơ vào người hay sao vậy? Không thể chờ nam chủ cùng vai ác được sao? Cứ như vậy muốn cho bọn trẻ dễ cây mầm hồng lớn lên cũng có chút khó khăn à nha. Phù Tang thở dài, hãi, nuôi với dưỡng thực sự là phiền phức mà. Sau đó Phù Tang thả chậm từng bước, bọn trẻ cuối cùng cũng đi kịp với cô. Kiều Việt nghĩ bụng, hình như là chị đi chậm hơn hồi nãy thì phải. Còn Yên Tuy quan sát, là ảo giác sao ta? Trong biển người tấp nập, hôm nay ở chỗ kia có chương trình khuyến mãi, đi mau, đi mau. Bỗng Kiều Việt đụng phải người đàn ông liền vấp ngã. Phù Tang nhanh chóng bắt lấy tay cậu, cô và Yên Tuy ngơ ngác nhìn khó hiểu. Yên Tuy nghĩ bụng khó chịu, thằng nhóc này thật đúng là nhìn không vừa mắt mà. Cậu cũng nắm lấy tay bên kia của Phù Tang, tình huống quái gì đây trời. Yên Tuy và Kiều Việt cùng chung suy nghĩ, không biết chị có phủi tay ra không nhỉ. Phù Tang cười thầm, đi thôi, chúng ta đi đến chỗ cửa hàng văn phòng phẩm phía trước xem đi. Cô càng nắm tay càng cảm nhận được oán khí mà. Hơn nữa lòng bàn tay của mấy đứa con nít mềm mại quá, nắm sướng gì đâu. Kiều Việt nghĩ bụng, này vẫn là lần đầu tiên mình nắm tay người khác. Còn Yên Tuy nghĩ bụng, hóa ra cảm giác nắm tay là như thế này đây sao. Hệ thống hoảng hốt báo, Phù Tang đại nhân, ở trên gửi cho tôi một cuốn sách về 101 phương pháp nuôi dưỡng. Tôi thấy có sử dụng được đó. Phù Tang liền đáp, tôi không cần mấy thứ này đâu, vứt đi. Hệ thống đành bay theo để chụp lấy. Phù Tang nghĩ bụng, mấy người đây là đang nghi ngờ năng lực cùng chỉ số thông minh của tôi sao? Hệ thống nhặt lại bực mình, sao lại có thể ném đi vậy hả? Nếu Phù Tang đại nhân nuôi mấy đứa nó bị lệch lạc thì phải làm sao bây giờ? Phù Tang sững người. Kiều Việt mở miệng, chị. Yên Tuy lại giành trước, chị thấy không thoải mái chỗ nào sao? Kiều Việt khó chịu bị giành nói nhanh quá, quả nhiên dự cảm của mình không sai, hắn tuyệt đối không phải là một ngọn đèn cạn dầu. Kiều Việt lên tiếng, chị, nếu chị thấy không thoải mái thì chúng ta về nhà nghỉ ngơi đi, lần sau đi cũng được mà. Phù Tang trấn an, chị không sao cả, chỉ là vì lúc nãy nghe thấy tiếng chó sủa mà thôi. Yên Tuy và Kiều Việt ngơ ngác, tiếng chó sủa ư? Phù Tang mỉm cười kéo hai đứa đi mua đồ thôi. Hệ thống đứng sau hoảng hồn, cái gì vậy trời, cô nói ai là chó vậy hả? Cả nhà mấy người mới là chó á. Lúc sau hệ thống tới gần Phù Tang giận dỗi, tôi tận tâm tận lực như vậy mà Phù Tang đại nhân còn nói tôi là chó nữa. Tôi đáng yêu như vậy, cho dù nếu là chó cũng là chó dễ thương nhất quả đất này. Phù Tang đang dẫn hai đứa thì đi mua sắm thì bực mình quát, các em vào cửa hàng chọn đi, chị toilet chút. Ôn muốn chết. Yên Tuy thì siêu ngoãn ngoãn, chị, em sẽ không chạy loạn đâu, em cũng sẽ trông coi Kiều Việt không cho cậu ấy chạy lung tung đâu cả. Còn Kiều Việt hoảng hốt, chị, em mới không thèm chạy loạn đó. Phù Tang vừa đi vừa xách hệ thống đi, sau đó Yên Tuy nhanh chóng thay đổi sắc mặt trong phút chốc. Hai đứa bắt đầu chọn đồ, bầu không khí giảm xuống như muốn đóng băng. Kiều Việt ánh mắt sát khí gọi, Sở Yên Tuy, không cần thiết phải làm ra vẻ như vậy đâu. Yên Tuy cười khẩy, Kiều Việt liền đẩy tay Yên Tuy ra, cậu. Bỗng có tiếng nói, nhường một chút đi, Cố Thanh Anh cùng em họ đi tới. Mấy đứa đang cản đường chế đấy, nghe có hiểu không hả? Rồi Thanh Anh sửng sốt nghĩ lại, đây chẳng phải là hai thằng nhóc đi bên cạnh Phù Tang lúc nãy sao? Cô cúi xuống nhĩnh kỹ, mối quan hệ của ba đứa này nhìn có vẻ không tồi nhỉ. Cô khó chịu liền nói với em họ, người ta đứng chặn đường của em mà em đứng ngốc ra vậy đó hả? Xông lên đi chứ. Thanh Anh cười thầm, lần đụng xe trước Phù Tang đã làm cho mình ngốc đầu không lên, thì lần này mình cũng muốn làm cho nó mất mặt một chút. Em họ Cố Thanh Anh xông lên đẩy Yên Tuy, hai thằng kia tránh ra, Yên Tuy ngã ngửa, sau đó thằng bé chỉ trỏ Yên Tuy, ai biểu mày không tránh đường. Yên Tuy nghiến răng trừng mắt. Em họ Cố Thanh Anh quát lại, mày trừng mắt cái gì hả? Yên Tuy nghĩ bụng, mình có nên đánh trả hay không đây? Nếu đánh trả thì có khi nào sẽ lại gây thêm phiền toái cho chị hay không? Mọi người bỗng kéo tới xem, ở bên kia có mấy thằng nhóc đánh nhau kìa, thằng bé này sao lại bắt nạt người ta vậy chứ? Kiều Việt đứng bên cạnh do dự, nếu nổi lên xung đột, có khi nào sẽ gây thêm phiền toái cho chị không nhỉ? Đột nhiên Phù Tang xuất hiện, chị đã trở lại rồi kìa, chi bằng đánh cược một phen đi. Kiều Việt nắm chặt tay chửi em họ Cố Thanh Anh, đồ tồi, mày mau xin lỗi Yên Tuy đi. Thằng bé đó cười khẩy, còn Yên Tuy ngạc nhiên nghĩ, sao đột nhiên Kiều Việt lại ra mặt thay cho mình vậy? Bấy lâu nay quan hệ giữa bọn mình không tốt mà.
Phù Tang chen giữa đám đông, làm phiền tránh ra một chút ạ. Yên Tuy sững người, chị, quả nhiên mà, cái tên tiểu thư Kiều Việt này thì ra là đang tranh biểu hiện, mình không thể thua hắn được. Yên Tuy tỏ ra đau đớn, đau quá. Phù Tang tới gần Yên Tuy, máy tạo oán của mình bị bắt nạt sao? Cố Thanh Anh đi tới gần cợt nhả. Phù Tang, sao cô lại ở đây vậy? Thiệt là trùng hợp quá đi. Phù Tang liền nói, trung tâm thương mại này đâu phải là do cô mở. Tại sao tôi lại không thể ở chỗ này? Phù Tang đánh mắt sang em họ cô ta, ai đã đẩy bọn nó? Em họ Cố Thanh Anh liền chối bỏ, không phải tôi. Yên Tuy đặt vào tay cô, chị đừng trách bọn họ, là tự em đúng không vững nên té ngã thôi. Kiều Việt tới khoác vai Yên Tuy, em xin lỗi chị, là do em không bảo vệ được Yên Tuy, chị có trách thì hãy trách em đi ạ. Nhìn bộ dạng bơ phờ của hai đứa, Phù Tang động lòng, bọn nó, máy tạo oán độc quyền của tôi, bình thường đều phải được nâng niu và sủng ái trong lòng bàn tay chứ. Như thế nào có thể để cho người khác tùy tiện ức hiếp như vậy? Sau đó Phù Tang cầm lấy hai tay Yên Tuy kéo lên, bắt nạt con nít thì có bản lĩnh gì chứ? Có bản lĩnh thì bắt nạt tôi đây nè. Cố Thanh Anh chối bay, chị đâu có rảnh mà đi ức hiếp bọn nó. Phù Tang liền chỉ vào em họ cô ta, vậy là thằng kia bắt nạt đúng không? Cậu bé hoảng hốt, chị họ, em không muốn ở đây nữa đâu, em muốn về nhà. Cố Thanh Anh gượng cười nói, Phù Tang, nó chỉ là một đứa con nít, so đo với nó làm gì, với lại nó cũng đâu có cố ý. Tiểu Viên mau tới xin lỗi mấy anh đi nào. Tiểu Viên bức xúc, tự nhiên kêu em xin lỗi, tại nó cản đường em mà, muốn xin lỗi thì nó phải xin lỗi nữa. Yên Tuy nắm tay Phù Tang, chị ơi, không cần phải tranh cãi với bọn họ đâu, là em tự ngã mà. Hệ thống đi bên cạnh khóc lóc, hu, thằng bé đáng thương thật mà. Phù Tang khuỵu chân xuống nói với Yên Tuy, đừng sợ, cứ nói cho chị biết là nó đẩy em có phải không? Yên Tuy đáp dạ. Phù Tang sau đó vẻ mặt hiền lành nói với Tiểu Viên, ý của em là sợ Yên Tuy chắn đường của em, nên em mới đẩy nó đúng không? Tiểu Viên thấy hợp lý hợp tình liền nói, không sai, là nó chắn đường tôi, nên tôi đẩy nó, nên tôi không cần phải xin lỗi nói làm gì. Phù Tang cười khẩy sau đó đứng dậy, lúc nãy nó đẩy em sao, bây giờ em đẩy lại nó cho chị đi. Mọi người đứng bên ngoài nghị luận sôi nổi, bà chị này dạy con nít kiểu gì vậy trời, chẳng phải chỉ cần nói xin lỗi là xong rồi sao? Con nít va chạm nhau là chuyện bình thường mà. Có phải là chị của thằng bé hay không vậy? Về nhà nếu như cha mẹ của cô ta biết cô ta ra đường dạy em trai kiểu kỳ cục vậy, thế nào cũng bị chửi sấp mặt cho mà xem. Tôi thấy cô ấy làm đúng mà, rõ ràng là thằng bé mập kia gây sự trước. Thấy Yên Tuy tới gần, Tiểu Viên sửng sốt, mày muốn làm gì? Kiều Việt thấy Yên Tuy nhìn Tiểu Viên với ánh mắt chết chóc, sợ Yên Tuy có phải là cái bao ra hay không, mà lại có thể giả vờ như vậy. Yên Tuy phát run cất lời, mày dám? Sau đó cậu đẩy mạnh Tiểu Viên ngã ngửa, rồi òa khóc, oa, chị họ ơi, nó đánh em kìa. Cố Thanh Anh bối rối, Tiểu Viên, mọi người bàn tán, thằng nhỏ này xuống tay cũng quá nặng đi chứ hả? Bọn nhỏ chỉ là cãi nhau thôi mà, làm gì mà ghê vậy trời, tôi phải đăng lên mạng mới được. Yên Tuy nghĩ bụng, không xong rồi. Cậu liền sang nắm tay Phù Tang, chị, em chỉ đẩy nhẹ nó một chút thôi mà, chị có trách mình không đây? Phù Tang thở dài sờ lên đầu Yên Tuy, em làm rất tốt. Yên Tuy ngây người. Phù Tang nói tiếp, đối đãi với kẻ ức hiếp mình chính là ăn miếng trả miếng. Yên tâm, nếu có chuyện gì đã có chị chống đỡ. Cố Thanh Anh và em họ cô ta đờ người, ôi sao tự nhiên thấy lạnh, thật đáng sợ quá. Yên Tuy đặt tay lên tay chị ấy đang bảo vệ mình. Sau đó một nhân viên chạy ra nói, bình tĩnh đi nào các cô gái ơi, chuyện trẻ con gây gổ đánh nhau là chuyện bình thường. Mỗi bên nhường nhau chút rồi quên đi ha, chứ làm lớn chuyện cũng không tốt đâu. Thanh Anh sợ hãi nhưng vẫn gượng nói, phải đó, chúng ta mỗi người nhường nhau một bước đi, sẽ không gây thêm phiền toái cho người khác nữa. Thanh Anh nghĩ bụng, Cố Phù Tang, mày trở nên hùng hổ dọa người như vậy từ khi nào? Bây giờ mình có cương lên cũng chẳng có lợi gì, thôi bỏ đi, lúc này không cần phải so đo với cô ta đâu. Cô quát em họ, còn không mau đi nữa. Cô kéo em họ đi, xung quanh cũng trở nên không còn náo nhiệt, giải tán đi. Hệ thống thích thú, Phù Tang đại nhân giỏi quá. Phù Tang đứng nhìn, bọn họ đi rồi, các em tiếp tục chọn đi. Đột nhiên Kiều Việt kéo Yên Tuy lại, Yên Tuy, cậu không có việc gì thì tốt rồi. Lần này là do mình không bảo vệ được cậu. Yên Tuy nghĩ bụng, lại làm ra vẻ gì nữa đây? Kiều Việt nhìn Yên Tuy với vẻ mặt chân thành. Cả hệ thống và Phù Tang đều thắc mắc. Kiều Việt vỗ thật mạnh vai Yên Tuy rồi nói, cậu yên tâm đi, lần sau mình sẽ không để cho bất luận kẻ nào làm tổn thương cậu đâu. Yên Tuy đáp lời, cảm ơn nha. Kiều Việt mỉm cười, đừng khách sáo mà. Yên Tuy nghĩ bụng, bảo vệ mình hay là muốn để cho Phù Tang chú ý đến. Còn Kiều Việt nghĩ bụng, thằng nhóc này cười giả thật, quả nhiên là bởi vì Phù Tang nên nó đối với mình vẫn luôn có địch ý mà. Phù Tang thấy vậy thì mừng rỡ, hòa thuận dữ vậy sao, tốt lắm. Sau đó cô xoa đầu Kiều Việt, em cũng đã làm rất khá, cũng đã cố gắng nỗ lực để bảo vệ Yên Tuy rồi. Sau đó Phù Tang ngồi khuỵu chân, chị biết các em vẫn là sợ gây thêm phiền toái cho chị nên mới phải luôn chịu đựng, nhớ kỹ, lần sau mà còn bị bắt nạt thì cứ việc đánh trả lại cho chị. Sau đó cô duỗi hai ngón tay út ra, ngoéo tay nào,
Chị sẽ vẫn luôn đứng ở bên cạnh các em. Yên Tuy và Kiều Việt nhanh chóng đưa tay ra, rồi đồng thanh nói, dạ. Kiều Việt lên tiếng, em cũng sẽ bảo vệ chị. Sau đó Yên Tuy nói, em lớn hơn Kiều Việt, sau này em sẽ bảo vệ nó cùng với chị và cả ông ngoại nữa. Kiều Việt nghĩ bụng, thằng này cái gì nó cũng nói được cả. Sau đó Phù Tang đứng dậy xoa xoa đầu hai đứa, các em tự chọn đi, thích cái gì cứ lấy. Hãy làm cho những chuyện không vui biến mất đi. Hai đứa như con cún con. Dạ. Sau đó hai đứa lại ra chọn đồ. Hệ thống nói với Phù Tang đại nhân vừa rồi thật ngầu. Xem 101 phương pháp nuôi dưỡng kia thực sự là có hiệu quả à nha. Phù Tang đứng khoanh tay đáp, lúc nãy tôi mới liếc mắt một cái thôi, đừng có nghĩ mình là đúng, hơn nữa tôi cần thứ đó à. Bạn xem tình cảm của hai đứa bọn nó tốt như thế nào, chứng tỏ phương pháp nuôi dưỡng của tôi mới là chính xác nhất nhá. Kiều Việt đứng cạnh nói, anh Yên Tuy, anh chọn trước đi. Yên Tuy cầm theo chiếc giỏ đựng đồ, không, anh muốn để cho am trai A Việt chọn trước. Hệ thống cho mặt quan sát, trong bộ dạng của bọn nó, xác thật tình cảm không tồi, nhưng sao cứ thấy quái quái chỗ nào á. Nam chủ vai ác thật sự dễ dàng ở chung với nhau như vậy sao? Lúc sau, Yên Tuy vứt túi sách xuống. Cậu lấy lộn sách của tôi đúng không? Kiều Việt đang ngồi bên ghế, liền duỗi lấy túi sách mình ném sang cho Yên Tuy, chắc nhân viên cửa hàng bỏ nhầm vào túi của tôi thôi. Yên Tuy sau đó cầm theo sách rời đi, nếu cậu muốn đọc thì có thể nói tôi cho mượn, nếu mà cậu có thể đọc và hiểu. Rồi Yên Tuy ra ngoài, sau đó đóng cửa mạnh. Kiều Việt cực kỳ tức giận, mày, chuyện của tao không cần mày phải nhọc lòng, bởi vì Kiều Việt chưa bao giờ đi học mẫu giáo nên thực sự không thể đọc được. Cậu nhìn chằm chằm, thiệt là bực bội. Sau đó Kiều Việt cầm một cuốn sách lên, mình sẽ đi nói chị dạy cho mình. Cậu rón rén, tuyệt đối không thể để bị Sở Yên Tuy so sánh được. Định gõ cửa nhưng cậu lại dừng lại, cái đầu lại nóng lên rồi, có thể gây thêm phiền phức cho chị hay không? Đột nhiên Phù Tang mở cửa ra. Có chuyện gì sao? Kiều Việt lúng túng, chị, trong sách có mấy chữ em không biết đọc, em muốn chị dạy cho em. Nhìn vẻ đáng thương vô cùng, nhưng mà nếu gây phiền phức cho chị thì thôi cũng được. Phù Tang liền nói, không sao, đến đây đi. Kiều Việt thích thú, cảm ơn chị. Sau một hồi ngồi giảng, vậy giờ mấy chữ này đọc được chưa? Kiều Việt đáp, dạ biết. Rồi Phù Tang bảo, vậy đọc qua một lần chị nghe xem. Kiều Việt liền đọc, giấc ngủ mùa xuân không nhận ra. Phù Tang vuốt ve má cậu, rất tuyệt, thật thông minh, không hổ là máy tạo oán của mình, quả thực có thể nói là hoàn mỹ. Kiều Việt thích thú, lần đầu tiên có người khen mình. Bỗng Yên Tuy đi vào thấy Kiều Việt đang được xoa đầu, cậu nắm chặt tờ giấy trên tay, lại là Kiều Việt. Phù Tang phát hiện Yên Tuy đi vào, Yên Tuy, em đứng đó làm gì, sao không vào đi? Yên Tuy nắm chặt tờ giấy trên tay, Phù Tang chắc là không chú ý đến biểu cảm của mình lúc nãy đâu nhỉ. Cậu liền thay đổi sắc mặt trong phút chốc, tại em thấy chị đang dạy chữ cho A Việt, sợ quấy rầy mọi người nên em mới không vào. Yên Tuy cười siêu tinh khiết. Việt Kiều nghĩ bụng, tôi không tin rồi đó. Phù Tang thở dài, em không cần câu nệ như vậy, phải học cách là một đứa trẻ chứ. Yên Tuy buồn bã, dạ. Kiều Việt tức tối, mình cũng muốn được chị sờ đầu nữa. Phù Tang kéo tay Yên Tuy lại, em cũng tới để hỏi chữ sao, vậy sẵn tiện dạy các em luôn. Yên Tuy ngồi xuống nói với chị, so với A Việt em biết nhiều chữ hơn, nếu cùng nhau học em sẽ đốc thúc cho em ấy tiến bộ nhanh lên nữa. Kiều Việt lên tiếng, chị ơi, em sẽ cố gắng, em sẽ sớm đọc được. Phù Tang lúng túng, đó có phải là ảo giác không? Oán khí của hai đứa này sao lại nặng dữ vậy? Bên ngoài có tiếng gõ cửa, người giúp việc mở ra. Tiểu thư, cô có điện thoại. Phù Tang lên tiếng, tới liền. Sau đó Phù Tang đứng dậy rời đi. Kiều Việt và Yên Tuy ngồi lại nhìn nhau chăm chăm. Yên Tuy cười khẩy chống cằm, cái từ đơn giản vậy mà cũng không đọc được nữa. Rốt. Kiều Việt liền đáp trả, cậu ghen ăn tức ở vì thấy tôi đang ở cùng chị trong phòng riêng thì có. Yên Tuy liền nói, rốt chính là rốt. Kiều Việt cãi lại, cậu đang ghen ăn tức ở thì có, cậu thừa nhận đi, tôi sẽ không chê cười cậu đâu. Hai học sinh tiểu học cãi nhau, sau đó có tiếng bước chân đi tới, là chị đã quay lại sao? Sau đó Yên Tuy đứng dậy đi tới gần Kiều Việt. Kiều Việt, để anh dạy cho em nha. Nhiệt độ phòng bỗng tăng nhanh, cái từ này đọc là chị của chị. Kiều Việt cũng hợp tác, em nhớ rồi. Phù Tang nghĩ bụng, hai đứa này coi bộ hòa thuận quá ta, vừa rồi ở ngoài cửa mình còn cảm nhận được độ tức giận của hai đứa này còn đang tăng cao lắm mà, chỉ là ảo giác sao? Thấy hai đứa vẫn rất thân mật. Yên Tuy tới nói, chị ơi, tất cả chữ trong quyển sách này A Việt đều đọc được hết rồi đó, sau này em sẽ giúp chị dạy em ấy học. Kiều Việt nói nhỏ, ai thèm cậu dạy tôi hả? Chị ơi, em sẽ cố gắng học thật tốt để không làm phiền đến anh đâu. Phù Tang tới xoa xoa đầu Yên Tuy, được, sau này làm phiền em chỉ dạy cho A Việt nha. Hệ thống mừng rỡ. Phù Tang đại nhân cô xem kìa, cả nam chủ cùng vai ác đều rất ngoan, một người thì nguyện ý dạy, còn một người thì nỗ lực học, vậy cô coi có nên dẫn tụi nó đi du lịch tốt nghiệp một vòng không? Phù Tang ngạc nhiên, du lịch tốt nghiệp ư? 5 phút trước, Phù Tang nghe điện thoại, đầu dây bên kia nói, Phù Tang nhớ đi chuyến du lịch tốt nghiệp mà chúng ta đã hẹn trước đó nha. Phù Tang ngạc nhiên, du lịch tốt nghiệp ư? Hệ thống tới gần, Phù Tang đại nhân, đây là lời hứa mà cô đã hứa với An lần trước rồi đó. Nếu không đi nói không chừng có khả năng sẽ đắc tội với người đấy nha.
Phù Tang liền tắt máy lạnh lùng trả lời, không đi, mình mà sợ đắc tội với người sao? Hồi ức kết thúc, hệ thống nói. Vừa lúc nhân cơ hội này dẫn bọn nó đi thư giãn, để bọn nó gần nhau hơn và để trở thành những người anh em thân thiết hơn. Phù Tang suy ngẫm, nghe có ý hay đấy. Hệ thống đắc ý, đương nhiên rồi. Tôi vẫn luôn suy nghĩ cho Phù Tang đại nhân mà, hơn nữa thân thể của nam chủ cùng vai ác thê thảm như vậy, khẳng định chưa từng có đi ra ngoài du lịch bao giờ đâu, thiệt là đáng thương. Phù Tang thở dài, được rồi, sau đó cô nói với Yên Tuy và Kiều Việt, qua mấy ngày nữa chị sẽ tham gia chuyến du lịch tốt nghiệp, hai đứa có muốn tham gia với chị không? Cả hai đồng thanh trả lời. Dạ muốn. Phù Tang mỉm cười, tốt lắm, vậy mấy đứa ngày nay hai đứa lo sắp xếp hành lý đi, thứ sáu chúng ta xuất phát. Hai đứa liền chạy đi ngay. Dạ em đi liền. Em cũng đi chuẩn bị đây. Phù Tang đứng nhìn nghĩ bụng, đúng là con nít, dễ thỏa mãn ghê. Một ngày trước khi khởi hành, 9 giờ tối, Yên Tuy mở vali ra để kiểm tra lại lần nữa xem, không thể đem thiếu đồ được mất công lại làm phiền chị nữa. Kiều Việt cũng ngồi trước vali để kiểm tra kỹ lại cái coi, không thể làm phiền chị được. 12 giờ đêm, Yên Tuy vẫn xếp đồ, mình tuyệt đối phải chu đáo hơn A Việt mới được, còn A Việt cầm trên tay cuốn sách, nhất định phải mang đầy đủ hơn Yên Tuy mới được. 2 giờ sáng, Yên Tuy vẫn mở mắt thao láo, lần đầu cùng chị đi du lịch, thật sự không thể nào ngủ được, còn Kiều Việt mắt thâm quầng, con nít mà cũng mất ngủ sao ta. Tại sân bay, tiếp viên thông báo, xin kính chào quý khách, chào mừng quý khách đến với hãng hàng không thành phố A, chuyến bay này khởi hành từ thành phố A tới thành phố B. Mời quý khách hoàn thành công tác chuẩn bị trước khi bay. Sở Yên Tuy và Kiều Việt ngồi bên hai bên cạnh Cố Phù Tang vẻ lo lắng. Máy bay cất cánh, Yên Tuy khựng người, có chuyện gì thế này? Tai mình khó chịu quá. Phù Tang tháo kính quay sang hỏi, em sao vậy? Thấy không khỏe hả? Yên Tuy đáp, tai em không thoải mái, cứ có tiếng ù ù bên trong ấy ạ. Sau đó Phù Tang mở túi ra, nhai ít kẹo cao su đi này, chắc sẽ đỡ hơn đó. Nào, há miệng ra. Yên Tuy cũng cắn lấy kẹo từ Phù Tang đưa cho, kẹo cao su chị đút cho ngọt thật đấy. Phù Tang hỏi, đỡ chút nào chưa? Yên Tuy đáp lời, đỡ nhiều rồi ạ. Kiều Việt ngồi bên thấy vậy thì nghĩ bụng, Sở Yên Tuy yếu ớt vậy, sao mình không bị làm sao? Chỉ là giả vờ đáng thương thôi, mình cũng biết làm. Cậu ấy liền kéo tay áo Phù Tang, chị ơi, em cũng không khỏe, em được ăn không? Phù Tang liền đưa cho cậu ta một chiếc, đương nhiên là được, cho em này. Kiều Việt nhận lấy từ chị, cảm ơn. Yên Tuy ngồi bên nhìn với ánh mắt hằm hằm, thằng nhóc này chỉ biết quấy giày, đúng là khiến người ta ghét. 15 phút sau, cả hai giải ngáp ngắn, vì đêm hôm trước mất ngủ nên hai đứa nhóc này không trụ được, bắt đầu thấy mệt, từng chút một. Yên Tuy bỗng đổ gục sang Phù Tang, cô ngạc nhiên, Kiều Việt cũng gật gù. Phù Tang thấy vậy mỉm cười, đúng hết cách với hai đứa này. Sau đó Phù Tang kéo chân phía trước đắp cho hai đứa, ngủ cùng lúc luôn. Hai đứa này mệt đến vậy sao? Hệ thống hiện lên thích thú. Ui ui, cuối cùng thì Phù Tang đại nhân cũng biết cách chăm sóc trẻ con rồi, không tồi nha. Phù Tang liền nói, tôi chỉ không muốn máy tạo oán khí của mình bị cảm lạnh thôi. Hệ thống trâu mỏ, cô chỉ khẩu xà tâm Phật thôi. Yên Tuy và Kiều Việt đã ngủ say. Phù Tang nhìn hai đứa mỉm cười nghĩ bụng, không ngờ bộ dạng lúc ngủ của máy tạo oán khí lại đáng yêu đến vậy. Cô lấy điện thoại từ trong túi ra chụp Yên Tuy ngủ, lông mi dài ra lại mịn màng, mình hào hứng chờ chúng lớn lên trông như thế nào quá, thì ra mệt mỏi cũng lây truyền được nữa. Phù Tang cũng nằm tựa ra sau ngủ. Lúc sau tới thôn nghỉ dưỡng thành phố B, Phù Tang dắt theo hai đứa nhóc đi trong thành phố, mọi người đứng nhìn bàn tán, nhìn chị em họ kìa, xinh đẹp quá, là người nổi tiếng hả? Đẹp quá trời. Hệ thống liền hiện diện, lúc nhỏ nam chủ với phản diện ngoan thật đấy, trong nguyên tắc hai người vì chuyện hồi nhỏ mới trở nên như vậy, nhưng có cô cùng một hệ thống thông minh dũng cảm như tôi đây, hai đứa nó chắc chắn sẽ lớn lên thành những thanh niên tốt, xuất thân trong sạch. Phù Tang tự tin hãnh diện chói lóa, là vì có tôi ở đây. Hệ thống cáu gắt nói, cô chẳng đáng yêu gì cả. Sau đó họ đi tới khách sạn, Phù Tang đưa thẻ cho Lễ Tân, chào cô, cho tôi phòng 3 giường. Lễ Tân đáp, chào chị, thật ngại quá, đang là mùa cao điểm du lịch, chỉ còn 2 phòng thôi ạ. Phù Tang nghĩ bụng, 2 phòng sao? Yên Tuy cũng ngạc nhiên, chỉ còn 2 phòng thôi, chị sẽ tính như thế nào? Còn Kiều Việt thì nghĩ, chị ấy sẽ chọn mình hay là? Phù Tang dẫn hai đứa nhóc đi, chúng ta tới rồi. Yên Tuy sững người nghĩ, mình muốn ở cùng với chị, nhưng lỡ như chị ấy chọn Việt Kiều, còn Việt Kiều nghĩ, chị có chọn ở cùng mình không đây? Nếu như chị ấy chọn Sở Yên Tuy, hai người bắt đầu nhìn nhau với ánh mắt đăm đăm tóe điện, không được, mình tuyệt đối không cho phép tên này ở cùng với chị. Phù Tang chỉ vào trong phòng ấy, hai đứa chọn trước đi. Bỗng Yên Tuy đột nhiên đập lên làm Kiều Việt sững người, em muốn ở cùng với A Việt, em ấy chọn phòng nào thì em sẽ ở phòng đó. Kiều Việt nghĩ bụng, tức quá đi mất, cậu liền nắm lấy tay Yên Tuy, tốt quá rồi, chị ơi, em cũng đang muốn ở cùng với Yên Tuy. Rồi kéo Yên Tuy đi, vậy bọn mình ở phòng này đi, trong phòng vừa vặn có 2 cái giường. Yên Tuy gượng đáp, ok luôn, nghe A Việt hết đó. Phù Tang thấy vậy mỉm cười, chung sống cũng không tệ ha, đi sắp xếp hành lý trước đi, chút nữa đi ăn cơm nhé. Cả hai đều ngoan ngoãn gật đầu. Phù Tang bước vào phòng của mình, cảm giác tình cảm của hai đứa đã tăng lên rồi.
Chuyến du lịch này quả nhiên không vô ích mà. Khi Phù Tang đang vui vẻ vì hai thằng nhóc đã tương thân tương ái, thì bên kia, bầu không khí giữa hai đứa bắt đầu trở nên vi diệu, cả hai đẩy mạnh hai chiếc giường ra xa nhau, rồi nhìn nhau với ánh mắt đăm đăm, cậu đừng hòng mà ở riêng với chị, cậu cũng đừng hòng độc chiếm. Bỗng bụng hai đứa đều kêu, đói quá, tình cảnh vô cùng không tự nhiên. Phù Tang liền mở cửa đi vào, sắp đổ xong chưa? Đưa hai đứa đi ăn cơm nè. Kiều Việt vừa định lên tiếng, chị, thì Yên Tuy đáp, xong rồi á. Đúng lúc A Việt đang đói, sau đó Phù Tang dắt tay hai đứa đi. Đi thôi, đi ăn cơm nào. Kiều Việt vui vẻ đáp, tốt quá rồi, chị ơi chúng ta mau đi ăn cơm thôi. Lúc nãy bụng của Yên Tuy vừa kêu ỏng ọc rồi. Tại nhà hàng ở khu du lịch đang huyền áo. Khu du lịch này không tồi nhỉ, ba chị em bên đó đẹp thật đấy. Ngồi vào bàn Phù Tang hỏi, hai đứa thích ăn cái gì cứ gọi cái đó nhé. Yên Tuy nhìn menu, em muốn một cánh gà chiên với cả tempura nữa, đây đều là những món bình thường chị thích ăn. Kiều Việt lên tiếng, em muốn gọi trứng chiên mặt trời và bánh mousse, chị còn thích ăn gì nữa ta? Phù Tang trời sinh chậm chạp ngẫm nghĩ một hồi, sao món hai đứa nó gọi đều là món mình thích thế nhỉ? Lẽ nào khẩu vị của ba đứa đều tương đồng thế này sao? Sau đó nhân viên đem đồ ăn lên. Món của cô đã lên rồi đây ạ. Ngồi trước bàn ăn, Kiều Việt và Yên Tuy ăn rất ngon miệng. Phù Tang chống cằm nhai quả dâu tây nhĩ, không hổ là máy tạo oán khí của mình. Ăn thôi mà cũng vui tai vui mắt ghê. Bỗng có tiếng nói phía sau, hở đó không phải là Phù Tang sao? Tang Tang. Phù Tang quay lại, là ai thế? Cảm giác như có mùi trà xanh phủ vào mặt. Lâm Vũ Gia cùng Châu Dục Thì đi tới. Tang Tang là cậu thật sao? Hệ thống hiện lên, nhỏ đó là người đã hẹn cô đi du lịch tốt nghiệp, nhỏ bạn thân nhựa của cô đấy. Lâm Vũ Gia mỉm cười. Cậu đến được là mình vui rồi, vốn dĩ còn tưởng cậu giận tớ nên không đến cơ. Phù Tang nhìn với ánh mắt trà xanh dã man con ngan. Vũ Gia nói, cậu có thể tha thứ cho tớ là tốt rồi. Phù Tang nghĩ bụng, sao còn có mùi giống trà vậy nè, mình giận nhỏ này hồi nào. Hệ thống nhắc nhở, trước khi Phù Tang đại nhân tiếp quản cơ thể này, Lâm Vũ Gia thích ám cô mọi lúc mọi nơi, là một con nhỏ siêu cấp trà xanh luôn. Vũ Gia sửng sốt nhìn hai đứa nhóc, đứa trẻ xinh đẹp quá đi mất. Phù Tang nghĩ bụng, tránh xa mấy đứa nhóc đáng yêu của bà ra coi. Vũ Gia sửng sốt hỏi, hai nhóc này là em trai cậu phải không? Vừa định giơ tay tới Yên Tuy, thì Yên Tuy liền né tránh. Vũ Gia đành rụt tay lại. Tang Tang, quả nhiên là cậu giận tớ rồi, đến đứa nhóc nhà cậu cũng đầy địch ý với tớ nè. Tớ đã làm sai chỗ nào? Cậu nói ra đi mà, tớ có thể sửa được, cậu đừng như thế có được không? Phù Tang chăm chăm nhìn cô ta diễn trò, mùi trà dính hết vào người rồi. Cô cười mỉa, sau đó nhấc mũ Yên Tuy lên xoa xoa đầu. Yên Tuy mỉm cười ngoan ngoãn. Phù Tang chống cằm đáp, đâu có đâu, cậu xem em trai tớ ngoan thế này cơ mà. Lâm Vũ ra mắt nhắm mắt mở tức tối nghĩ bụng, cái con này cố ý phá mình có đúng không? Châu Dục thì đi tới gần nói, được rồi, trẻ con sợ hãi là chuyện bình thường. Sau đó anh đưa tay ra với Phù Tang, ra chuyện bé xé ra to thôi, tôi thay mặt cô ấy xin lỗi cậu. Anh nghĩ bụng, cố Phù Tang hình như xinh đẹp hơn so với trước đây rồi thì phải, nếu có thể quyến rũ thiên kim của cố gia. Yên Tuy và Kiều Việt như chuông cảnh báo kêu lớn. Kiều Việt nghĩ bụng lo lắng, trà xanh nữ không phải mối đe dọa, những tên con trai đó nhất định phải đề phòng. Còn Yên Tuy nghĩ, người này chắc chắn có mưu đồ xấu xa với chị. Cả hai đứa nhóc đều đứng dậy đập bàn, sau đó nắm lấy tay Châu Dục thì làm anh ta sửng sốt. Hai đứa nhóc này làm cái gì vậy? Hai đứa liền mỉm cười nói, chúng em chấp nhận lời xin lỗi của anh. Nhưng vừa nói lại vừa cấu mạnh vào tay Dục Thì. Dục Thì nheo mặt, là ảo giác của mình sao? Mấy người đó không phải cố ý đúng không? Yên Tuy mỉm cười nói, không sao đâu anh, chị của chúng em là người rất tốt, sẽ không tức giận với anh đâu. Còn Kiều Việt lên tiếng, anh cứ yên tâm nha, chị không phải loại người nhỏ nhen, so đo chuyện nhỏ như thế đâu. Chỉ có điều, không biết là chị gái này có tức giận hay không ạ? Lâm Vũ ra chột dạ đành gượng cười, làm sao có thể tức giận, chị thích hai đứa còn không kịp luôn á. Cô nghĩ bụng, quả nhiên là muốn đẩy chuyện này về phía mình sao? Yên Tuy tới gần kéo kéo tay áo cô, chị ơi, vừa nãy thật sự em không cố ý tránh đi tay của chị đâu, em chỉ là có chút sợ người lạ, chị sẽ không vì chuyện này mà giận cá chém thớt, sau này đi gây phiền phức cho chị của em chứ. Kiều Việt lên tiếng biến trà xanh nhân hai, chúng em thật sự không muốn vì bản thân mình mà làm ảnh hưởng tình bạn giữa hai người đâu. Nếu chị có thể bớt giận thì bảo chúng em làm gì cũng được. Mọi người xung quanh bỗng đứng xem rồi xì xào, xem kìa, cô gái kia ức hiếp hai đứa bé kia đến khóc luôn kìa. Nghe nói là vì đứa bé không để cho cô ta xoa đầu, cô ta liền thẹn quá hóa giận, còn giận cá chém thớt sang chị gái của hai đứa bé nữa. Đây chẳng phải là cố tình gây sự sao? Những năm gần đây quả là cái loại người gì cũng đều có mà. Lâm Vũ ra sửng sốt nghĩ bụng, hai đứa đó đúng là đáng ghét như chị của mình vậy. Hai đứa này đừng có nói hưu nói vượn. Vừa định đưa tay ra thì Phù Tang nắm tay cô lại, dám động vào em trai tôi, cô nghĩ tôi chết rồi sao? Dục Thì can ngăn, đều là bạn học cả, có chuyện gì cứ từ từ nói đã. Phù Tang kéo mạnh tay. Vũ ra lên tiếng, đau quá, cậu buông ra. Sau đó Phù Tang bỏ ra rồi cười mỉa, tôi không có gì để nói với mấy người. Dục Thì sau đó tới gần cô, bạn học Cố, đều là hiểu lầm thôi,
đừng vì chút chuyện nhỏ này mà làm ảnh hưởng tới tình bạn giữa chúng ta, bớt giận chút. Chúng ta cùng nhau đi chơi, tôi mời cậu, nhưng Phù Tang liền từ chối, dừng lại, đừng có thả thính bừa. Chút tâm ý của cậu, bạn gái cậu đang một mực nhìn cậu kìa. Vũ Gia đang nhìn Dục Thì chằm chằm, sau đó là những tiếng mắng chửi. Phù Tang dẫn hai đứa nhóc đi, chúng ta đi, hệ thống nhắc nhỏ theo sau, vừa nãy nam chủ và phản diện chủ động bảo vệ cô kìa. Không tồi nha, không tồi nha, Phù Tang đại nhân sau này cô nên dịu dàng hơn một chút với hai người đó. Phù Tang đáp, tôi không dịu dàng sao, tôi cũng bảo vệ hai người đó mà. Và lại tôi không vạch trần chuyện hai người vừa mới hợp tác với nhau diễn kịch, rõ ràng oán khí của hai đứa vừa nãy đều không thể che giấu được luôn. Hệ thống mỉm cười, cô vẫn nên hiểu tâm lý trẻ nhỏ nhiều hơn, học cách đồng cảm. Đúng lúc tôi vừa thêm cô vào nhóm, cô mau xem đi. Phù Tang tò mò mở điện thoại ra. Nhóm giao lưu của những người mẹ toàn thời gian. Hệ thống nhắc nhở, bạn vừa gia nhập vào nhóm giao lưu của những người mẹ toàn thời gian. Hệ thống nói, đây thế nhưng lại là nhóm đã bị hệ thống ràng buộc rồi, cô không rời khỏi được đâu. Phù Tang đại nhân bình thường lúc không có việc gì làm, có thể trao đổi với những người mẹ toàn thời gian trong hội về kinh nghiệm nuôi dạy con cái á. Phù Tang thì liên tục rời nhóm thất bại, rời nhóm thất bại. Cô cười khẩy, trao đổi cái quỷ gì, người tôi nuôi là máy tạo oán khí, có thể giống những người đó sao? Bỗng có tin nhắc tới. Gần đây con trai tôi mỗi ngày đều đòi ăn kẹo, không mua liền lăn lộn ra đất khóc om sòm. Úi đúng. Con trai tôi cũng thế, gần đây đặc biệt thích ăn kẹo. Một người khác vào trả lời, bình thường thôi. Có đứa trẻ nào không thích ham đồ ngọt chứ, nhưng phải biết kiềm chế, nếu để sâu răng là không ổn. Phù Tang lại ngẫm nghĩ, trẻ con thích đồ ngọt sao? Hai em ở đây đợi chị một lát, chị sẽ quay lại ngay. Yên Tuy và Kiều Việt đứng nhìn theo nghĩ bụng, chị làm gì mà phải đi vậy? Phù Tang mang theo hai kẹo bông trở lại, Kiều Việt sửng sốt, kẹp bông gòn. Hệ thống theo sau nói nhỏ với Phù Tang đại nhân biết dỗ dành trẻ con cơ đấy. Phù Tang đưa cho hai đứa nhóc, cầm lấy này các em, cái này của Yên Tuy, vị dâu tây. Yên Tuy nhận lấy mỉm cười nói, cảm ơn chị, rồi đưa cái còn lại cho Kiều Việt. Cậu vui vẻ nhận lấy, cảm ơn chị ạ. Nhìn hai đứa ăn ngon lành, Phù Tang nghĩ bụng, chắc đây là vị hai đứa nó vẫn thích. Hệ thống hiện lên, Phù Tang đại nhân, cô nhớ được khẩu vị yêu thích của hai đứa nhỏ từ khi nào vậy? Không ngờ cô luôn âm thầm nỗ lực như vậy, trước đây tôi đã hiểu lầm cô. Phù Tang lạnh lùng đá bay hệ thống đi, câm miệng. Phù Tang nhìn hai đứa nhóc nghĩ, không biết tại sao, nhìn thấy hai đứa vui vẻ như vậy, chắc là tâm trạng tốt hơn rồi. Bỗng Kiều Việt đưa cho cô, chị ăn đi nè. Phù Tang chần chừ chút sau đó cũng cúi xuống cắn một miếng. Kiều Việt bối rối, còn Yên Tuy vẻ khó chịu, chúng ta đều thích bám lấy chị, cứ cảm thấy chướng mắt. Phù Tang liền hỏi cậu, Yên Tuy không thích ăn cái này hả em? Xem ra không vui lắm. Yên Tuy đáp lời, không phải ạ, chị mua cái gì em cũng thích mà. Kiều Việt nắm tay chị nói, chị ơi, bên kia có hồ nước đẹp lắm, chúng ta qua xem đi. Phù Tang đáp được. Yên Tuy đứng trầm ngâm, hình như mình muốn là người duy nhất bên cạnh chị ấy. Sau đó ba người họ tới hồ nước. Phù Tang nhắm mắt cảm nhận làn gió thổi lên từ mặt hồ, thoải mái quá, mình thích không khí này. Cô ngạc nhiên khi thấy hai đứa nhóc đang chú ý sang bên nọ, có đôi vợ chồng dẫn con trai đi chơi, người chồng đang chụp ảnh cho hai mẹ con. Nào nhìn vào ống kính nha, giỏi quá, thêm tấm nữa nhé. Phù Tang nghĩ bụng, hóa ra hai đứa đang xem người ta chụp hình. Kiều Việt có vẻ buồn bã, hệ thống hiện lên nhắc nhỏ Phù Tang, chắc hai đứa nhóc của cô phải thấy cô đơn lắm. Sở Yên Tuy cũng, mặc dù thằng bé chưa từng được gặp người nhà, nhưng chắc hẳn nó cũng để ý. Sau đó Phù Tang lấy điện thoại ra, cùng chụp ảnh đi hai đứa, coi như làm kỷ niệm nhé. Yên Tuy và Kiều Việt ngạc nhiên, chụp ảnh ư? Phù Tang trả lời, đúng rồi, để chị tìm người chụp giúp nhé. Sau đó cô sang nhờ một cô gái, phiền cô chụp giúp tôi tấm ảnh được không? Cô gái vui vẻ đáp, đương nhiên là được rồi. Hai đứa đứng cạnh Phù Tang nhưng căng thẳng vô cùng. Cô gái liền nói, hai bạn nhỏ thả lỏng ra chút nhé. Vậy này, chị gái có thể quỳ xuống chút xíu được không? Phù Tang khuỵu gối đứng xuống, rồi nhẹ nhàng nói, đừng căng thẳng nhé. Sau đó cô gái bấm chụp, được, như vậy đó. 1, 2, 3, bỗng nhiên Yên Tuy quay sang thơm má Phù Tang, sau đó cậu nhanh chóng rụt lại khi đã thực hiện xong. Phù Tang ngạc nhiên đặt tay lên má mình. Yên Tuy bối rối, chết rồi, không kiềm chế được bản thân, hôn chị ấy như vậy có để ý gì không? Còn Phù Tang sững người, khi nãy Sở Yên Tuy vừa hôn mình sao? Sao đột nhiên thằng bé lại hôn mình? Lẽ nào nó muốn nhận được nhiều tình mẹ hơn ư? Cô nghi hoặc đến từ phi nhân loại. Yên Tuy thở phào nhẹ nhõm, hình như không có phản ứng gì, chắc là không để ý đâu. Kiều Việt ngớ người, bọn họ sao vậy? Sao bầu không khí cứ kỳ kỳ thế nhỉ? Con người này chưa biết chuyện gì xảy ra. Sau đó cô gái đưa điện thoại lại cho Phù Tang, mấy chị em cô đẹp thật đấy, lên ảnh nhìn đẹp lắm. Phù Tang nhận lấy, cảm ơn cô. Nhìn tấm hình khi đó Yên Tuy hôn mình, cô nghĩ bụng, nhìn thế này cũng ấm áp ha. Chắc là bọn trẻ nhân loại lúc chụp ảnh thích hôn, quả nhiên là bản tính của trẻ con. Bỗng Kiều Việt kéo kéo áo cô, chị ơi, em muốn xem ảnh một chút có được không à? Phù Tang mỉm cười, tất nhiên là được. Kiều Việt đáp lời, cảm ơn chị. Kiều Việt một mặt mong chờ xem ảnh, thì đột nhiên sửng sốt trợn mắt tức giận,
cậu ta vậy mà, tên này. Rồi cậu sang nói với Phù Tang, chị ơi, em cũng muốn chụp ảnh hôn chị giống như Yên Tuy. Phù Tang ngạc nhiên, Yên Tuy trao mặt. Không thể để cậu ta đạt được ý định, cậu liền nắm lấy tay Phù Tang, chị ơi em mệt quá, mình quay về khách sạn nghỉ ngơi được không ạ? Phù Tang sau đó dẫn hai đứa nhóc đi. Đã sắp tối rồi cơ à, vậy chúng ta mau về thôi, hôm nay nghỉ ngơi sớm một chút, ngày mai còn phải đi chơi ở những nơi khác nữa. Kiều Việt trên đường đi theo sau hai người họ nghĩ bụng, tại sao chị lại không muốn chụp ảnh như thế với mình, quả nhiên tình cảm có theo thứ tự đến trước đến sau sao, chắc là chị ấy thích Sở Yên Tuy đến trước hơn nhỉ. Cứ như vậy tâm trạng xấu của hai cậu nhóc đã kết thúc chuyến đi của một ngày, mà Phù Tang cũng chẳng nhận ra điều bất thường, ngày hôm sau vẫn cứ theo kế hoạch mà đưa hai đứa đi chơi. Vốn dĩ chuyến đi chơi rất vui vẻ và tốt đẹp, nhưng lại bởi vì một chút tâm tư biến động mà bị bao phủ lên một màn sương xám. Ba người họ đang chèo lái chiếc thuyền, Phù Tang ngồi sau hướng dẫn Yên Tuy, chèo như vậy này, Yên Tuy cầm chiếc chèo cũng làm theo. Vâng ạ. Phù Tang quay sang hỏi, A Việt em biết chưa? Kiều Việt miễn cưỡng cười, Sau đó ba người họ đến một khu vườn, Yên Tuy làm một bó hoa, chị ơi, tặng chị một bó hoa này em tự hái đó. Phù Tang nhận lấy, cảm ơn nha. Kiều Việt trên tay cũng cầm bó hoa. Mình và Sở Yên Tuy đều tặng hoa mà, có lẽ chị ấy thích của cậu ta hơn. Phù Tang nhìn Kiều Việt nghĩ bụng, thằng bé sao thế nhỉ? Cả ngày cứ ủ rũ uể oải. A Việt, cô lấy bó hoa gõ nhẹ vào đầu cậu, ngơ ra đó làm gì, không qua đây chơi sao? Kiều Việt vẻ chán nản, em không sao. Sau đó cậu chạy đi, chúng ta mau lên thôi. Mặt trời sắp xuống núi rồi, bỗng cậu bị vấp phải hòn đá. Phù Tang hoảng hốt nắm tay cậu, cẩn thận, có bị thương ở đâu không? Kiều Việt cúi mặt ủ rũ đáp, không ạ. Sau đó Phù Tang nắm tay Kiều Việt và nói với Yên Tuy, không còn sớm nữa, đúng lúc A Việt cũng mệt rồi, chúng ta đi về thôi. Yên Tuy đáp vâng ạ. Kiều Việt vừa đi vừa nghĩ, đều tại mình, chưa để chị chơi tận hứng mà, chị nhất định sẽ cảm thấy mình rất phiền phức. Chỗ nào cũng không bằng Sở Yên Tuy, cậu nắm chặt tay Phù Tang, mình muốn vượt qua Sở Yên Tuy trở thành người ưu tú hơn, như vậy mới có thể có tư cách mãi mãi bên cạnh chị. Tới phòng khách, Phù Tang vươn vai, cuối cùng cũng về tới nhà rồi, đều mệt rồi đúng không? Thu xếp một chút rồi đi ngủ sớm nhé. Yên Tuy lên tiếng, chúc chị ngủ ngon, còn Kiều Việt vẻ mệt mỏi, chúc chị ngủ ngon. Sau đó cậu xách vali chạy lên phòng, chóng mặt buồn ngủ quá. Mình bị làm sao vậy? Cậu vào nhà vệ sinh, nhưng giọt nước trong bồn rơi lách tách, Kiều Việt hứng nước vào lòng bàn tay sau đó hất vào mặt, thôi mặc kệ đi, nhìn khuôn mặt tàn tạ trong gương. Mình vẫn chưa ngủ được, vẫn chưa hoàn thành bài tập hôm nay nữa, muốn vĩnh viễn đứng ở bên người chị thì cần phải trở thành một người xuất sắc hơn nữa, mình cần không ngừng cố gắng. Khi chỉ vượt qua Sở Yên Tuy chị mới sẽ chọn mình, thích mình. Kiều Việt bắt đầu ngồi bàn học chăm chỉ viết rồi lật sách, đêm khuya nhưng Kiều Việt vẫn còn đang ngồi học, bỗng cậu hắt xì. Sau đó thì chóng mặt, cậu với lấy cốc nước trên bàn, mình thì vô tình đụng cốc nước đổ, tiêu rồi. Kiều Việt choáng váng đổ gục dưới sàn, bỗng ký ức hiện về, Kiều Việt ngồi một góc bị chửi mắng, đều tại đứa con ghẻ như mày, nếu không có mày bà đây đã không phải sống khổ cực như thế rồi, đánh chết mày thì tốt rồi, tại sao mày vẫn chưa chết chứ, đi chết đi. Nói xong bà ta rời đi. Nằm lên trên giường, Kiều Việt với những vết thương trên da, cậu bé chán ghét từ mẹ này, mỗi ngày mỗi đêm cậu bé đều âm thầm cầu nguyện, hy vọng Kiều Chân Nghê có thể biến mất khỏi thế giới này. Nhưng trời cao không hề chiếu cố cậu bé, trái lại còn đưa tới một người còn đáng sợ hơn cả Kiều Chân Nghê, người đàn ông cùng một người phụ nữ. A Việt tới đây gọi cha đi. Ông ta đặt quả táo lên đầu Kiều Việt, sau đó cầm khẩu súng, đừng sợ, sẽ không bắn trúng mày đâu. Phi đao lao tới, Kiều Việt sợ hãi la lớn, người đàn ông cùng người phụ nữ đi tới gần cậu. A Việt, lần nữa nào, tư thế mày không đúng. Kiều Việt co rúm nằm dưới đất, người đàn ông với tẩu thuốc trên tay, lá gan thật nhỏ, mày không thể đứng yên không động được sao, có gì sợ chứ, hèn nhát. Kiều Việt nằm dưới đất, đừng la mắng nữa, đừng đánh nữa, không ai yêu cậu bé cũng không yêu bất kỳ ai, cậu bé chưa từng nhận được sự chiếu cố của thần linh, cậu bé dơ bẩn u ám, khiến người khác khó chịu, là người mà đến thần linh cũng ghét bỏ. Bỗng có tiếng gọi, A Việt, A Việt. Kiều Việt nằm bất tỉnh miệng lẩm bẩm, tại sao tất cả mọi người đều chán ghét mình. Phù Tang ngồi bên cạnh cậu, A Việt, không có ai sẽ chán ghét em đâu. Bác sĩ đi tới, thiếu gia Kiều Việt chỉ là mấy ngày không nghỉ ngơi tốt, lại bị thêm cảm lạnh nên mới phát sốt, sau khi uống thuốc thì chú ý nghỉ ngơi, hẳn là sẽ không có vấn đề gì nữa. Phù Tang liền nói, được rồi, cảm ơn cô. Yên Tuy sau đó cũng tới bên cạnh giường bệnh, cậu lo lắng, chị, cậu ấy vẫn ổn chứ? Phù Tang xoa xoa đầu cậu, không sao đâu, đừng lo lắng, em đi xuống nhà bếp bảo người hầu nấu cháo cho cậu ấy nhé. Yên Tuy đáp vâng, sau đó Yên Tuy rời đi. Kiều Việt nằm trên giường lên tiếng, đừng mà, đau quá. Phù Tang lo lắng gọi, A Việt, em đau chỗ nào? Hệ thống hiện lên, phản diện chắc chắn là mơ tới chuyện bị ngược đãi trước kia. Phù Tang đại nhân mau nắm lấy tay cậu bé, xem thử có thể trấn an cậu bé không. Phù Tang ngạc nhiên, nắm lấy tay cậu bé ư? Rồi cô cũng làm theo. Kiều Việt mơ sảng dưng dưng nói, Việt sẽ ngoan mà, đừng vứt bỏ em. Oán khí xuất hiện nhiều,
Phù Tang nghĩ bụng, oán khí thật nhiều. Kiều Việt mắt nhắm tịt nằm trên giường bệnh, tay nắm chặt tay Phù Tang mơ màng nói, Việt Việt sẽ ngoan mà, chị đừng bỏ Việt Việt. Hệ thống đứng bên cạnh, Việt Việt đáng thương quá. Phù Tang đại nhân, cô thử nói với thằng bé mấy câu đi. Phù Tang cúi gần cậu, em yên tâm nha, dù em có không ngoan thì vẫn là máy tạo oán khí của chị sẽ không bỏ lại em đâu. Hệ thống nghe xong thì bất lực, thôi bỏ đi, cô vẫn nên yên lặng thì hơn, chung quy vẫn là trao tay nhầm người. Kiều Việt lơ mơ thốt lên, đừng đánh tôi nữa, cầu xin bà tôi sẽ ngoan. Phù Tang cúi sát nói với cậu, đừng sợ, ở bên chị sẽ không ai ức hiếp em đâu, chị sẽ bảo vệ em mãi mãi. Kiều Việt sau đó dần trở nên yên tĩnh. Phù Tang ngạc nhiên, đỡ nhiều rồi ư? Hệ thống hoảng hốt, Phù Tang đại nhân, cô đang làm gì vậy? Phù Tang đứng dậy cho mặt hỏi, không phải cô bảo tôi nghĩ cách vỗ về thằng bé hay sao? Nhóm những người mẹ toàn chức đã dạy phải làm như vậy, có gì không đúng sao? Trong nhóm những người mẹ toàn chức, làm sao để dỗ dành bọn trẻ? Đương nhiên là bế chúng lên, ôm, hôn chúng rồi. Phù Tang bối rối, hình như không có gì là không đúng. Thấy Kiều Việt trở nên dễ chịu, ngươi xem, thằng bé bình tĩnh lại nhiều rồi, trừ mặt còn đỏ ra thì biểu cảm không còn đau khổ như vừa rồi nữa. Hệ thống lên tiếng, hình như thằng bé không gặp ác mộng nữa rồi. Phù Tang đại nhân thật sự có cách giúp. Kiều Việt dần hé mở mắt ra, ban nãy chị đã thơm mình ư? Là vì mình bị ốm sao? Nếu như là thật, mình tình nguyện để bệnh của mình hồi phục chậm một chút. Cậu nắm chặt tay Phù Tang ngạc nhiên sờ trán cậu, máy tạo oán khí quấn người vậy sao? Hay chỉ có như thế này thôi? Nhờ Phù Tang hết lòng chăm sóc, hy vọng bệnh lâu khỏi của cậu bé Việt hoàn toàn tan biến. Cậu bé hồi phục rất nhanh, chớp mắt đã tới ngày khai giảng. Phù Tang dẫn hai nhóc đi, để chị đưa hai đứa vào, không cần lo lắng đâu ha. Bên trong đang nhốn nháo, mấy đứa nhỏ ở cùng một lớp phải không? Bình nước nhỏ bố mẹ mua cho đâu? Hệ thống xuất hiện, Phù Tang đại nhân cô mau nhìn kìa, người phía trước chính là nữ chủ. Phù Tang thắc mắc, nữ chủ là gì? Hệ thống nói, đương nhiên là nữ chủ trong nguyên tắc, thanh mai trúc mã của nam chủ, Thẩm Lộc Khê. Phù Tang lên tiếng, người con gái khiến nam chủ và phản diện trở mặt thành thù, chém giết lẫn nhau, hủy diệt thế giới đây sao? Nhìn khuôn mặt nữ chủ hồng nhan họa thủy, đưa toàn bộ diễn biến trong nguyên tắc cho tôi. Hệ thống liền đáp, được này. Cuối cùng Phù Tang đại nhân cũng chịu xem rồi, đáp ứng yêu cầu của ký chủ. Nội dung câu chuyện đang chuyển đổi, mời ký chủ nhận. Thành Lộc Khê là một cô bé dịu dàng và độc lập từ bé, trái tim thiện lành, nhiệt tình cởi mở, mọi người đều thích cô bé. Sở Yên Tuy và Kiều Việt cũng không ngoại lệ. Cô bé như ánh sáng, chiếu sáng cho bức tranh cuộc đời tối tăm của hai người, trở thành người cứu vớt duy nhất của họ. Thành Lộc Khê trên tay bưng đĩa sủi cảo đưa tới trước mặt Yên Tuy, ăn Tết sao thiếu sủi cảo được chứ, em ở cùng anh nhé. Yên Tuy nghĩ bụng, đã lâu rồi em không ăn Tết cùng anh. Lộc Khê đi ra ngoài cầm chiếc ô che mưa chạy tới Kiều Việt đang ngồi khuỵu dưới đất. A Việt, đừng về chỗ Kiều Chân Nghê nữa, về nhà với em đi. Cô đưa tay ra, Kiều Việt trả lời, nhưng khi lòng thiện lương thương người của cô ấy trở thành sự do dự không quyết đoán, lấy danh nghĩa tình yêu để mang đến thêm những khổ đau không thể cứu vãn. Cô đưa Kiều Việt về nhà. Yên Tuy chất vấn, Lộc Khê, có chuyện gì đây, em chọn anh hay cậu ta? Kiều Việt liền nói, Sở Yên Tuy, cậu đừng ép cô ấy nữa. Lộc Khê bối rối, em, cuối cùng cá chết lưới rách. Kiều Việt kéo mạnh Lộc Khê về phía mình, người cô ấy thích là tôi, không ai có thể thay đổi. Sở Yên Tuy cũng giằng co, cô ấy là của tôi, ai cũng đừng hòng cướp cô ấy khỏi tôi, hủy hoại cả thế giới. Lộc Khê gào thét, hai người đừng đánh nhau nữa. Phù Tang đọc xong thì ngạc nhiên, tình tiết cẩu huyết vậy tôi không hiểu. Hệ thống nổi cáu, cô thì hiểu gì chứ, nữ chủ Thẩm Lộc Khê là người duy nhất mang lại sự ấm áp cho nam chủ và phản diện. Phù Tang liền nói, thiếu tình yêu thì nói là thiếu tình yêu, không cần phải văn vở như vậy. Phải rồi, có phải khi hai đứa thật sự trưởng thành rồi tôi sẽ phải rời đi? Hệ thống trả lời, đúng rồi, đó chẳng phải kết cục mà cô mong muốn sao? Phù Tang cắn móng tay chán nản, bận rộn cùng nhau trong khoảng thời gian dài như vậy, hóa ra tôi đang nuôi chồng giúp người khác ư? Hệ thống kế bên chống cằm, cũng không thể nói như vậy. Đợi khi hoàn thành nhiệm vụ, chúng ta có thể về hưu. Cô còn lấy được một lượng oán khí lớn, thật giỏi quá. Phù Tang nghĩ bụng, mặc dù như vậy, sao mình cứ có cảm giác không thoải mái. Bỗng nữ chủ sang kéo áo cô, chị ơi, chị giúp em được không? Mẹ em không ở đây, mà tóc em hơi rối, chị buộc lại giúp em được không? Phù Tang sửng sốt, sao nữ chủ tìm đến mình rồi? Nữ chủ hỏi lại, chị, được không chị? Phù Tang đáp được. Hai nhóc đứng phía sau thì cho mặt. Phù Tang sau đó cột lại tóc giúp cô bé. Em cảm ơn chị vừa đẹp vừa tốt bụng. Phù Tang nói, không cần khách sáo. Bỗng nữ chủ ôm lấy cô, chị ơi, tóc chị buộc xinh quá, chị cũng đẹp nữa, em thích chị lắm. Phù Tang sửng sốt nghĩ bụng, nữ chủ trong nguyên tắc đúng thật nhiệt tình cởi mở, nhưng có phải hơi quá rồi không? Sở Yên Tuy trao mặt, nhỏ này nói là thích chị Phù Tang ư? Còn Kiều Việt, ánh mắt chăm chăm nhìn, xem ra phải để ý con nhỏ này hơn mới được. Thẩm Lộc Khê cầm cuốn sách trên tay, tôi là Thẩm Lộc Khê, nữ chủ của cuốn tiểu thuyết này, cũng là một người xuyên sách vô cùng thông thạo. Tôi xuyên sách là vì muốn trải nghiệm việc bị trai đẹp vây quanh của cuộc đời Mary Sue, nhưng mà tôi tìm ở cô nhi viện,
bệnh viện các thứ cũng không thấy mống nam chính nào hết trơn. Thế nên tôi đã quyết định đến trường học ôm cây đợi thỏ. Lộc Khê nấp sau bức tường, tìm được bọn họ rồi. Đến trường học quả nhiên là đúng con nhà bà Đắng mà. Phù Tang đang dẫn hai đứa nhóc đi, nhưng không biết tại sao bên cạnh họ lại xuất hiện một người chị không hề tồn tại trong nguyên tắc. Hai đứa nhóc gọi chị ơi. Lộc Khê nghĩ bụng, lẽ nào là vì mình xuyên vào nên ảnh hưởng đến tình tiết sao? Thôi kệ vậy, cô tháo dây cột tóc ra, có chị gái càng tốt, vừa hay có thể lấy lòng chị gái để tiếp cận các nam chủ, hơn nữa chị gái cũng rất xinh đẹp, chỉ là không ngờ. Thực tế, các nam chủ ánh mắt không mấy thân thiện, sao ánh mắt hai người họ nhìn mình cứ sai sai ấy nhỉ, có vẻ như không thân thiện lắm. Lộc Khê mỉm cười và đưa tay ra, chào các cậu, tớ tên là Thẩm Lộc Khê, sau này chúng ta là bạn học rồi, có bất kỳ vấn đề gì thì cứ tìm tớ nhờ vả nhé. Bầu không khí ngượng ngùng bao trùm, Phù Tang tới xoa xoa đầu hai nhóc, hai đứa nó sợ người lạ, không giỏi giao tiếp đâu. Lộc Khê sửng sốt, quả nhiên là Kỳ Kỳ mà, cô liền nói, không sao đâu ạ. Phù Tang nhắc nhở hai đứa, người ta đã nhiệt tình như thế rồi, các em có phải cũng nên đáp lời không? Yên Tuy và Kiều Việt đáp, chị, em biết rồi ạ. Yên Tuy mỉm cười, xin chào, tớ là Sở Yên Tuy, sau này mong được chiếu cố. Kiều Việt lên tiếng, tớ là Kiều Việt, chúng ta sau này là bạn tốt nhé. Lộc Khê sửng sốt, lật mặt nhanh vậy sao? Cô bối rối, à được. Phù Tang nhắc nhở, phải đến lớp học rồi, các em là học sinh chuyển trường phải chung sống với nhau thật tốt với các bạn khác nữa nhé. Yên Tuy và Kiều Việt đáp, chị ơi, bọn em cũng vào lớp đây. Kiều Việt vẫy tay chào, chị yên tâm nha, chúng em sẽ ngoan mà. Phù Tang mỉm cười, hệ thống ngươi có thể một luồng khí thanh xuân phả vào mặt không? Độ hảo cảm của nam chính và phản diện với nữ chủ. Chắc vậy. Tại lớp học, Lộc Khê đứng ngoài cửa nhìn hai người họ đi vào lớp mỗi người một chỗ không nói năng gì, cô nghĩ bụng, chuyện gì đây? Hai vị bá tổng từ nhỏ đã hỉ nộ vô thường thế này rồi sao? Cô thở dài ngồi vào bàn, bỏ đi, chút nữa nghĩ biện pháp lấy lòng tiếp vậy. Sau đó tiếng chuông báo, Lộc Khê tới gần Yên Tuy, bạn học Sở, bạn học Kiều, chị gái các cậu xinh thật đấy, ba người là chị em ruột sao? Chị ấy tên là gì vậy? Ba người có sống chung cùng nhau không? Trước tiên mình phải dò hỏi cho rõ ràng xem chị gái này đến từ đâu đã, suy cho cùng cũng là nhân vật xuất hiện vô căn cứ. Yên Tuy chất vấn, cậu hỏi cái này làm gì? Kiều Việt chống cằm, chuyện nhà tôi cậu bớt hỏi lại đi. Lộc Khê lúng túng, chỉ là tùy tiện hỏi chút thôi, trái tim yêu cái đẹp thì ai mà chẳng có, đừng lạnh lùng như vậy chứ. Bỗng có hai bạn học nữ tới gần cô, vừa nãy tớ cũng nhìn thấy chị gái bọn họ đó, y như tiên nữ hạ phàm luôn, tớ cũng muốn có chị gái như vậy. Có thể cho tớ mượn chị gái không? Sở Yên Tuy cho mặt đáp, không được mượn. Cả Kiều Việt và Yên Tuy đều nắm chặt tay, phải lịch sự, phải nhịn. Bỗng một cậu nam đứng dậy nói, chị gái của bọn nó thì có gì tốt hứ, các cậu đừng để cái bộ mặt xinh đẹp đó lừa. Vu Tiểu Hằng đến rồi, chúng ta cách xa ra một chút. Kiều Việt và Yên Tuy sững người, là nó, thằng nhóc ở cửa hàng văn phòng phẩm. Vu Tiểu Hằng, đầu gấu của lớp, cậu ta đứng khoanh tay nói, thật ra cố Phù Tang rất hung dữ, giống hệt mẫu Dạ Xòa. Trước đây tao đã từng gặp chị ta rồi, chị ta ỷ mình có tiền mà ức hiếp người khác, tao nói có đúng không? Nghe vậy cả hai nhóc liền đứng dậy, cậu. Vu Tiểu Hằng đứng chống tay vào hông hỏi, làm sao, không phục sao? Yên Tuy và Kiều Việt sững người cho mặt, hai người tạm thời hòa giải cùng nhau đối địch. Yên Tuy chất vấn, ai càng hung thần ác sát, lấy thế ép người, bây giờ chẳng phải thấy rõ ràng rồi sao? Kiều Việt đứng bên cạnh cũng lên tiếng, đúng đấy, mọi người xem mặt ai càng giống quỷ Dạ Xoa hơn. Vu Tiểu Hằng nghe vậy thì tức nghiến răng, mấy người nói cái gì cơ? Cậu quay sang chỉ trỏ vào các bạn học khác, các cậu nói xem ai càng giống. Mấy bạn học sợ hãi ấp úng đáp, đương nhiên là chị của cậu rồi, không sai, hai người đúng là vô phép tắc. Thẩm Lộc Khê khó chịu lên tiếng, rốt cuộc là ai càng vô phép tắc ở đây? Rõ ràng là cậu ta bới móc trước, mọi người sao lại có thể mở to mắt mà nói láo thế chứ? Vu Tiểu Hằng trợn mắt chỉ tay, Thẩm Lộc Khê, cậu đừng có lo chuyện bao đồng, có biết là ở cái lớp này lời của ai mới có giá trị không hả? Thấy vậy Kiều Việt chán nản nghĩ bụng, thật vô vị, còn Yên Tuy thì nghĩ, thật ấu trĩ. Sau đó hai người họ xách ba lô lên rồi rời đi, Vu Tiểu Hằng liền đi theo. Này, nhưng hai người họ không để ý chút nào. Vu Tiểu Hằng tức nghiến răng vì không được coi trọng. Mày, cậu ta kéo vai Yên Tuy, ai cho mày đi hả? Yên Tuy quay lại hất mạnh tay cậu ta ra, đừng chạm vào tôi. Vu Tiểu Hằng liền bị ngã ngửa, ui ra, hắn ta đứng nhìn theo Yên Tuy rời đi mà tức nghiến răng. Sở Yên Tuy, tức chết mất thôi. Sau đó cậu nhìn sang Kiều Việt, không động được vào Sở Yên Tuy, mình cũng không thể đụng được tên đàn bà nuôi tóc dài này sao? Vu Tiểu Hằng kéo mạnh ba lô Kiều Việt làm cậu ngửa người ra sau. Coi thường tao sao? Ở chỗ này mà còn cho là cố Phù Tang chống lưng sao? Kiều Việt bị ngã nhào, Vu Tiểu Hằng sau đó tới lấy ba lô đổ hết những thứ bên trong ra, sau đó xé từng quyển sách. Cái đứa con hoang không cha không mẹ không xứng dùng đồ tốt như này. Yên Tuy đứng bên ngoài nhìn nghĩ bụng, đó là đồ mà chị mua, tên đó lại dám. Kiều Việt ngồi dưới đất tiếc ngậm ngụi. Quyển vở mà chị giảng bài cho mình, Vu Tiểu Hằng xé tan nát rồi thả xuống sàn. Tao xé rồi, mày còn có thể làm được gì nào? Kiều Việt tức giận. Mày, cả Yên Tuy cũng nắm chặt tay,
muốn đánh tên đó, không nhịn nổi nữa, đột nhiên Kiều Việt xông lên đấm mạnh vào mặt Vu Tiểu Hằng. Mấy bạn học đứng ngoài hoảng hốt, Kiều Việt đè Vu Tiểu Hằng xuống và đấm tả tơi, dám động vào đồ của chị, muốn chết sao? Vu Tiểu Hằng chỉ biết kêu la, đau quá. Dừng lại, bạn học đứng bên ngoài sửng sốt, Thẩm Lộc Khê nghĩ bụng, Bạch Thiết Hắc quả nhiên lợi hại, còn Yên Tuy đứng sững sờ, động thủ còn nhanh hơn mình. Kiều Việt đánh giỏi như vậy ư? Mọi người hô hào, mau gọi giáo viên tới. Kiều Việt đánh người, Thẩm Lộc Khê và Yên Tuy tới ngăn cậu lại. Kiều Việt mau dừng tay, giáo viên sắp tới rồi. Kiều Việt, Yên Tuy tới giữ chặt tay cậu, dừng tay, lại đánh tiếp sẽ gây rắc rối cho chị đó. Kiều Việt mới dừng lại nghĩ tới chị. Vu Tiểu Hằng mặt đầy bầm tím rưng rưng khóc. Lúc sau Vu phu nhân tới với thái độ tức giận mắng vào mặt giáo viên, cô Tiểu Trần, hôm nay cô nhất định phải cho tôi một lời giải thích, nếu không thì tôi sẽ đến chỗ hiệu trưởng khiếu nại cô. Giáo viên trấn an, Vu phu nhân ngài đừng tức giận. Vu phu nhân quay sang hỏi hai đứa, chính là thằng bé Kiều Việt này đánh bảo bối nhà tôi có phải không? Thế nào, dám đánh nhưng không dám nhận, lâu thế rồi mà vẫn chưa thấy phụ huynh của mày đâu, đúng là đồ con hoang. Kiều Việt nghĩ bụng, vừa nãy quá xúc động rồi, mới nhập học ngày đầu mà đã gây rắc rối cho chị rồi, chị ý có thích mình nữa hay không, mình có thể không để ý tới mấy lời chửi mắng này. Dù sao thì trước đó mình đã quen rồi. Cậu nắm chặt tay, nhưng nếu mà chị không còn thích mình nữa, Vu phu nhân tức giận hỏi, tao đang nói với mày đó, không nghe thấy sao, điếc rồi sao, đánh người khác mà đến một câu xin lỗi cũng không nói được à? Vu Tiểu Hằng xà vào lòng mẹ ơi con đau. Giáo viên tới trấn an, Vu phu nhân trẻ con gây gổ là chuyện bình thường, bà bớt giận đã, đợi phụ huynh hai đứa bé đến thì chúng ta nói chuyện sau. Vu phu nhân vẫn bị kích động, phụ huynh mấy đứa đó có đến hay không? Có phải là không có ai trông nom dạy dỗ không? Tôi chỉ đợi nhiều nhất 1 phút nữa thôi. Thẩm Lộc Khê lên tiếng, còn chưa nói rõ mọi chuyện thì bác dựa vào đâu mà bắt Kiều Việt xin lỗi chứ? Vu phu nhân chống tay nói, bảo bối nhà tao bị đánh thành như này, còn cần rõ ràng cái gì chứ? Chúng mày cùng một bọn với nhau đúng không? Chúng mà là đang bắt nạt học đường. Thẩm Lộc Khê cũng gân cổ cãi lại, không phải, cháu. Hai người cứ cãi cọ qua lại, không phải cái gì, không phải. Vu phu nhân áp chế bằng nước bọt. Trẻ con vô phép tắc như vậy thì phụ huynh chắc cũng chẳng phải thứ tốt lành gì. Yên Tuy liền hỏi, bà nói ai không có giáo dưỡng? Kiều Việt liền nói, bà có thể mắng tôi nhưng không được mắng chị tôi. Vu phu nhân cười khẩy, tao mắng rồi đó thì sao nào, cái thứ không có giáo dưỡng. Vu Tiểu Hằng đứng dưới nép sau váy mẹ, bọn họ lại dọa người khác. Bỗng có tiếng mở cửa đi vào, bà nói ai không có giáo dưỡng vậy? Cố Phù Tăng với bộ đồ trẻ trung bước vào. Cái loại phụ nữ chỉ biết chửi bới bậy bạ như bà, vẫn nên lo lắng đứa trẻ mà mình dạy dỗ trước đi. Vu phu nhân sửng sốt hỏi, cô là ai? Cố Phù Tăng tới khoác vai hai nhóc, tôi là phụ huynh của hai đứa trẻ này. Cố Phù Tăng, hai đứa há hốc miệng nhìn chị. Cố Phù Tăng ánh mắt đăm đắm, từ giờ tôi sẽ đối đầu với bà. Kiều Việt nhìn Phù Tăng nghĩ bụng, chị tới rồi, chị sẽ trách mình sao? Vu phu nhân nổi nóng, cô là phụ huynh của Kiều Việt sao? Cô mau xin lỗi đi, nếu không chuyện này chưa kết thúc ở đây đâu. Vu Tiểu Hằng chỉ trỏ, xin lỗi cũng không được, đứa con hoang này đã đánh con sứt ra. Mẹ ơi bảo hiệu trưởng đuổi học nó đi mẹ. Cố Phù Tăng cười khẩy, ồ, thì ra đây là đứa con hoang đánh nhau với Kiều Việt nhà tôi. Vu phu nhân tức giận, cô nói ai là con hoang? Dám mắng con trai tôi ư? Đúng là mấy đứa không cha không mẹ. Cố Phù Tăng chất vấn, mắng ư? Tôi chỉ gọi thằng bé như cách mà nó gọi Việt nhà tôi, tại sao cô lại tức giận? Ai quy định mấy lời này chỉ các người mới được nói còn chúng tôi thì không? Hơn nữa nếu từ con hoang dùng để mắng người khác, thì tại sao thằng bé lại biết đến từ này? Phù Tăng xoa xoa cằm, lẽ nào là người lớn dạy, nhưng tại sao có người lớn dạy trẻ con nói mấy từ này cơ chứ? Thật không có giáo dục. Vu phu nhân tức không kiềm chế được giơ cao tay, cô, tiểu nha đầu này, cô đừng quá đáng. Hai nhóc thấy vậy thì hoảng hốt, chị ơi cẩn thận. Phù Tăng nhanh chóng giữ chặt được cổ tay bà ta cố dùng sức giằng ra, mau buông tay, đau quá. Phù Tăng cười khẩy nói, cô Vu, trước mặt trẻ con nên chú ý lời nói, làm tấm gương tốt. Thấy vậy hai nhóc cùng Thẩm Lộc Khê mới thở dài một hơi. Thẩm Lộc Khê thốt lên, chị ơi, chị ngầu quá. Cô giáo chạy tới Vu phu nhân can ngăn, mọi người nguôi giận đi nào, chúng ta phải giải quyết vấn đề của bọn nhỏ trước. Vu phu nhân vẫn nổi nóng, giải quyết cái gì, thế này còn chưa rõ sao? Em trai cô ta đánh con trai tôi, cô ta còn đánh tôi, nhà đó toàn người bạo lực. Phù Tăng quay sang hỏi Kiều Việt, em đánh người ta hả? À Việt, nói chị nghe, có chuyện gì thế em? Kiều Việt ngậm ngùi, em. Vu Tiểu Hằng khiêu khích mình nhưng mình cũng động tay động chân với nó, mình nên trả lời chị như thế nào để không gây rắc rối cho chị? Chị sẽ không trả mình lại cô nhi viện chứ? Vu phu nhân đứng khoanh tay đắc ý, cô xem nó cứ ấp úng ngập ngừng kìa, không bịa được lý do nữa hả? Thấy bằng bé ngập ngùng, Phù Tăng xoa xoa đầu, a Việt, cô giáo phiền cô kiểm tra camera giám sát chút. Cô giáo mới kịp phản ứng, đúng nhỉ, xem camera là biết rồi. Rồi đi xem, cô còn kéo theo Thẩm Lộc Khê đi. Thẩm Lộc Khê em cũng đi cùng cô đi. Thẩm Lộc Khê bất lực, em không muốn, em còn muốn ăn dưa. Lúc sau, mọi người tới xem camera giám sát đi. Cô giáo cùng Phù Tăng và hai đứa nhóc đứng xem.
Còn Vu phu nhân đứng sau khoanh tay hung hăng nói, chuyện rõ như ban ngày rồi, còn xem gì nữa. Vu Tiểu Hằng thì chột dạ, mẹ ơi, vốn không cần kiểm tra đâu, bọn họ như vậy là không tin con rồi. Cô giáo quay lại nói, cô Vu, thật sự là Vu Tiểu Hằng bắt nạt người khác trước, nếu đã như vậy thằng bé nên xin lỗi Kiều Việt. Vu phu nhân liền quay ngắt, bảo bối nhà tôi chẳng qua chỉ chơi đùa một chút, có thể hơi quá lời, nhưng có thế đi nữa cũng không nên đánh thằng bé, nếu phải xin lỗi thì thằng bé Kiều Việt mới là người cần xin lỗi. Yên Tuy tức giận, đùa ư, nói lời tổn thương người khác, còn ném ba lô của A Việt, rách vở bài tập mà chị mua cho chúng tôi. Đây gọi là chơi đùa sao? Vu Tiểu Hằng cắn chặt răng, tao, Phù Tang liền nói, A Việt, tìm vở bài tập của em đó đi, nó xé như nào? Em xé lại y như vậy. Kiều Việt sững người, chị, Phù Tang khuỵu gối đặt tay lên vai cậu, này, em không làm gì sai cả. Bị ức hiếp thì phải đáp trả, đây là quyền lợi của em, không cần sợ kẻ bạo lực, cũng không cần lo sẽ gây thêm phiền phức cho người khác, chúng ta phải học cách bảo vệ bản thân. Yên Tuy tiến lên trước cầm lấy quyển vở rồi đưa cho Kiều Việt, này, tôi tìm cho cậu rồi đây, đừng để tôi coi thường cậu. Kiều Việt sững người, Sở Yên Tuy, rồi cậu cũng cầm lấy, dường như mình đã quen với việc nhẫn nại, sống một cuộc đời khép nép cẩn thận, cũng dần dần quên đi thế nào là dũng khí, kẻ yếu hèn. Sau đó cậu xé đôi quyển vở, không có tư cách đứng bên chị, nếu mình không bảo vệ nổi bản thân thì làm sao có thể bảo vệ chị. Vu Tiểu Hằng khóc vì sợ, mẹ ơi nó đáng sợ quá. Kiều Việt vo tờ giấy trong lòng bàn tay, tao không làm gì sai cả, tao chỉ làm những chuyện mà mày đã làm với tao, trả lại cho mày, những chuyện sau đó không còn nhớ rõ nữa. Chỉ nhớ rằng trong lúc cô Vu còn mải tranh cãi với cô giáo, chị đã dẫn chúng tôi rời đi. Phù Tang xoa xoa đầu cậu, A Việt giỏi lắm nè. Yên Tuy lạnh lùng nói, lần này cậu làm không tồi. Kiều Việt mỉm cười, mà tôi lần đầu tiên có cảm giác được người nhà bảo vệ, cuối cùng tôi cũng có một gia đình hoàn chỉnh, gia đình thật sự, sau này họ ở đâu thì chính là gia đình mình ở đó. Về tới nhà, Phù Tang lấy túi đá chườm lên vết thương cho Kiều Việt, sau này có người nào bắt nạt em cứ trực tiếp đánh trả cho chị, không cần thủ hạ lưu tình với mấy tên bạo lực rõ chưa? Kiều Việt ánh mắt lo lắng, chị, em không đánh trả là vì sợ gây phiền phức cho chị, lỡ như chị không cần em nữa. Phù Tang mỉm cười xoa xoa đầu cậu, đừng có nghĩ linh tinh, em và Yên Tuy chị sẽ không vứt bỏ ai hết. Kiều Việt lại ngập ngừng hỏi, vậy chị ơi, chỉ cần một mình em có được không? Nghe vậy Phù Tang sững người, Yên Tuy đứng bên ngoài nghe được cuộc trò chuyện. Sau đó cậu về phòng viết tên Kiều Việt nhiều lần trên giấy và gạch bỏ, thằng nhóc Kiều Việt dạo gần đây ỷ mình bị thương nên suốt ngày cứ dính lấy chị, đúng là tên lươn chúa. Lúc thì Kiều Việt nói, chị ơi em vẫn thấy có chút không khỏe, có thể xin nghỉ thêm mấy ngày nữa để ở cùng chị được không ạ? Phù Tang trả lời, được chứ. Lúc thì, chị ơi người em cứ đau thế nào ấy, chị ôm em học được không ạ? Phù Tang vẫn đồng ý, được. Lúc thì, chị ơi, mẹ cứ gặp ác mộng suốt thôi, em ngủ cùng chị được không ạ? Nghĩ tới đây Yên Tuy tức như muốn bốc hỏa, không thể chỉ ngồi bó tay chịu chết như thế này được nữa, phải nghĩ cách thôi. Thẩm Lộc Khê tới phía sau cậu khi đang ở trong lớp, bạn học Sở Yên Tuy sao bạn học Việt Kiều không đến vậy? Yên Tuy thái độ bực bội gập quyển sách lại ngay, cậu ta ốm, xin nghỉ rồi. Lộc Khê ngạc nhiên, ốm á, là vì chuyện Vu Tiểu Hằng sao? Yên Tuy lạnh lùng, không biết, cậu đi mà hỏi cậu ta. Lộc Khê nghĩ bụng, khó bắt chuyện thật đấy. Bỗng Vu Tiểu Hằng đi tới, Sở Yên Tuy, mau đi theo tôi. Giáo viên dạy toán đang tìm cậu đó. Yên Tuy đáp được. Thẩm Lộc Khê đứng ngẫm nghĩ, với kinh nghiệm Mary Sue nhiều năm của mình, chắc chắn là có vấn đề. Mình vẫn nên đi theo xem thế nào. Hai người họ đang đứng chất vấn nhau. Yên Tuy nói, quả nhiên là cậu lừa tôi đến. Vu Tiểu Hằng bực bội nói, chuyện mày và Kiều Việt làm với tao, hôm nay tao phải trả lại gấp bội. Thẩm Lộc Khê đứng nép sau tường, quả nhiên xảy ra chuyện rồi. Yên Tuy thật hết nói nổi. Là chuyện này hả? Vu Tiểu Hằng ấp úng, mày, cậu tức giận giơ nắm đấm lên, mày dám xem thường tao, nhưng liền bị Yên Tuy giữ chặt nắm đấm. Tiểu Hằng dùng sức rút không ra rồi lại vùng vẫy, thấy cậu quằn quại, Yên Tuy nghĩ bụng, yếu quá, sau đó Yên Tuy thả tay ra. Tiểu Hằng liền ngã ngửa, Thẩm Lộc Khê đứng sau quan sát mắt nổ đom đóm, nam chính châu bò nhé. Vu Tiểu Hằng òa khóc, tay của tao sưng lên rồi. Yên Tuy đứng khoanh tay nghĩ bụng, đợi đã, nếu mình cũng bị bắt nạt bị thương thì không phải có thể dính lấy Phù Tang giống như Kiều Việt sao? Sau đó cậu cầm lấy một thanh gỗ nhỏ. Vu Tiểu Hằng ngồi dưới đất òa khóc, mày muốn làm gì? Nếu mày dám đánh tao, tao sẽ mách mẹ tao. Yên Tuy đưa cho Tiểu Hằng, cậu cầm cái này ức hiếp tôi đi. Tiểu Hằng sửng sốt, hả? Lộc Khê cũng bất ngờ. Yên Tuy dúi gậy vào tay Tiểu Hằng, mau lên, đừng có lề mề nữa. Tiểu Hằng sửng sốt, mày, thằng quái dị, tránh xa tao ra chút. Yên Tuy bắt buộc cầm lấy nó, nhưng Tiểu Hằng không đồng ý, tao không muốn. Sau đó Tiểu Hằng vội bỏ chạy. Mẹ ơi trường học đáng sợ quá, con muốn về nhà. Yên Tuy nhìn cây gậy trên tay nghĩ bụng, tiếc thật đấy, cậu cũng ra đây đi. Thẩm Lộc Khê dúi mặt định bỏ đi nhưng Yên Tuy chất vấn, cậu xem bao nhiêu rồi? Lộc Khê gượng cười, ôm toàn bộ quá trình, nhưng mà đỉnh vãi, cái đó, sao cậu lại bảo Vu Tiểu Hằng đánh cậu vậy? Yên Tuy tay đút túi quần bỏ đi, không liên quan đến cậu. Thẩm Lộc Khê mỉm cười thân thiện,
đừng có nhỏ mọn như vậy chứ. Nói cho tớ đi mà, sau này có vấn đề gì tớ cũng sẽ hào phóng giải đáp cho. Yên Tuy liền nói, vậy bây giờ tôi có một vấn đề muốn hỏi cậu. Lộc Khê hỏi, là gì thế? Yên Tuy ngượng ngùng, là, cậu có biết làm thế nào mới có thể thu hút sự chú ý của con gái không? Thẩm Lộc Khê sững người, đây là ý gì? Lẽ nào là muốn theo đuổi mình? Chỉ là cách theo đuổi này không phải thẳng nam quá rồi à? Cô liền nói, một chữ thôi, cuốn, cuốn lên đi các anh giai đẹp ơi. Thẩm Lộc Khê đưa cho Yên Tuy một tờ giấy, cầm lấy cái này, Yên Tuy mở ra bên trong là bá đạo tổng tài yêu ta, 100 phương pháp hắc miêu ngự vương, quyền thiếu, vợ ngài muốn chạy. Lộc Khê lên tiếng, thấy chưa, đây là toàn bộ các quyển sách mà tôi cất kỹ bao năm qua á, cậu cứ làm theo những gì ghi trên đó, nhất định có thể xuất sắc tới hệ ngân hà luôn. Yên Tuy ngạc nhiên, thật sao? Thẩm Lộc Khê đắc ý, đương nhiên, nghe tôi nhất định không sai. Dùng trong những ngày đặc biệt như là ngày lễ này, sinh nhật, xuất sắc tới tầm cao mới luôn. Yên Tuy nghĩ bụng, sinh nhật của chị hình như sắp tới rồi. Một bên khác, hôm nay là ngày tái khám của Kiều Việt, chỉ có Sở Yên Tuy ở nhà một mình. Yên Tuy ngồi bàn học nghiêm túc ghi chép, cậu lật từng trang truyện, rồi sửng sốt, nam chính áp sát nữ chính vào tường, chủ nhân, tối nay tôi muốn đánh dấu ngài, nhận lấy món quà này, sau này ngài vĩnh viễn thuộc về tôi. Yên Tuy hơi đỏ mặt, rồi nhìn ra bên ngoài, quà, mình nên tặng chị món quà sinh nhật gì đây? Bỗng có tiếng mèo kêu, sao lại có tiếng mèo kêu? Yên Tuy đứng dậy, sau đó đi xuống lầu, Phù Tang đang bế con mèo trên tay, không có sức kháng cự với những thú lông xù. Yên Tuy ngạc nhiên, chị, chú mèo này ở đâu ra vậy? Phù Tang đáp, chị vừa nhặt bé này ở cửa, trông nó rất giống em, nên chị đùa một chút, cuối cùng lại phát hiện là nó bị thương. Yên Tuy chăm chăm quan sát con mèo, giống mình giống chỗ nào vậy? Còn Phù Tang lại thấy giống hệt nhau, cùng nhau đi kiếm đồ ăn rồi băng bó vết thương cho nó đi. Yên Tuy đáp vâng, cậu đổ thức ăn ra đĩa, đến đây ăn đi này. Con mèo thận trọng nhìn cậu, Yên Tuy nghĩ bụng, cảnh giác đến như vậy sao? Phù Tang mang theo hộp sơ cứu tới, sao thế? Thấy con mèo chạy lại cọ cọ vào chân cô, Yên Tuy nói, chị, nó không dám tới đây ăn. Phù Tang mới nhấc con mèo lên, phải cố gắng ăn, ăn no rồi mới có sức chữa thương. Yên Tuy nghĩ bụng, chỉ là riêng cái điểm không hề phòng bị mỗi Phù Tang thì đúng là giống mình thật. Phù Tang mỉm cười nói, Yên Tuy chị cho mèo ăn, em giúp chị chuẩn bị thuốc sát trùng với băng gạc nhé. Yên Tuy đáp vâng ạ. Sau khi con mèo ăn uống no nê đã nằm lăn ra ngủ trên ghế, Yên Tuy đem theo thuốc tới chỗ Phù Tang, chị, em mang thuốc sát trùng với băng gạc tới rồi đây. Con mèo sợ hãi, Phù Tang xoa xoa đầu nó rồi lấy thuốc sát trùng ra, ngoan ngoãn trị thương nào, không đau đâu, thoa thuốc xong là có thể đi chơi rồi. Yên Tuy nhìn cách mà Phù Tang làm với con mèo, dáng vẻ chị ấy chăm sóc mèo con thật là giống với lúc chăm sóc mình hồi trước, lúc đó chị ấy giống như tia sáng chiếu tới, khiến người ta vô thức muốn lại gần, muốn dựa dẫm. Cậu sửng sốt. Phù Tang cười lớn khi con mèo nhảy vồ lên thơm má cô, đừng nghịch mà. Yên Tuy nghĩ bụng tức giận, con mèo đó khôn ghê á. Phù Tang nâng con mèo lên, nhóc ta sao cứ cọ rồi liếm chị thế nhỉ? Yên Tuy nói, chị, nó đang tuyên thệ chủ quyền đó. Trước đó em có từng đọc trong một quyển sách, mèo sẽ dùng mùi của mình để đánh dấu chủ nhân, nói như vậy là muốn đánh dấu chủ quyền của mình đó. Phù Tang nựng con mèo dưới ghế, vậy sao? Cũng thú vị ghê đó, nhưng thật đáng tiếc chị không thể nuôi nó. Yên Tuy ngạc nhiên, tại sao vậy? Phù Tang giải thích, bởi vì ông bị suyễn và bị dị ứng với lông mèo, cho nên trong nhà trước giờ đều không nuôi thú cưng, nhưng chị sẽ đưa nó đến nơi nhận nuôi thú cưng tốt nhất. Yên Tuy cảm thấy cô đơn, sau đó lấy tay quẹt mũi. Phù Tang hỏi cậu, em rất thích nó sao? Nếu như không nỡ thì chị có thể thường mang em đi thăm nó. Yên Tuy ấp úng, rồi cậu lên lầu còn ngoái lại nhìn. Không biết vì sao, mình thấy con mèo bị đưa đi trạm nhận nuôi mình lại đồng cảm một cách khó hiểu. Nếu như hồi đó Phù Tang không chọn mình, thì mình có phải sẽ giống nó hay không? Mình vĩnh viễn sẽ không rời khỏi nơi đây, rời khỏi Phù Tang. Cậu trầm tư ngồi bên bàn học rồi cầm chiếc bút lên, nhưng làm sao mới có thể khiến chị ý mãi thuộc về mình đây? Đánh dấu chị ý giống con mèo sao? Yên Tuy chống tay vẽ vẽ trên giấy, nếu như mình tặng món quà sinh nhật như vậy cho Phù Tang, thì có thể khiến chị ấy mang dấu ấn của mình sao? Kiều Việt ngồi ngậm bút suy nghĩ, tới sinh nhật của chị rồi mình nên tặng gì đây? Mấy hôm nay Sở Yên Tuy cứ lén la lén lút, không biết có phải đang giấu mình chuẩn bị quà cho chị không? Rồi cậu nhảy xuống ghế, đi nghe ngóng xem sao. Cậu ló đầu vào phòng Yên Tuy, không ở đây sao? Trên bàn cậu ta có gì nè? Kiều Việt tới gần cầm lên quyển truyện, nhìn bìa bên ngoài. Không ngờ cậu ta lại có sở thích này. Một bên khác, Kiều Việt từ trong lớp học đi về, tặng chị quà gì đây nhỉ? Rồi nhìn mấy đứa con gái tụ tập, bọn họ đang làm gì vậy? Mấy bạn nữ cặm cụi, màu này đẹp thật đấy, mình muốn tờ này. Lộc Khê lên tiếng, Kiều Việt, cùng tới chơi trò giấy ước nguyện đi, trò này đang hot lắm nè. Kiều Việt ngạc nhiên, giấy ước nguyện ư? Bạn nữ liền nói, cậu không biết sao, chính là cái này, viết nguyện vọng của mình lên tờ giấy này, sau đó bỏ vào bìa thư phép thuật, 3 tháng sau ước nguyện sẽ thành hiện thực. Kiều Việt sững người, đúng rồi, nếu đưa tờ giấy này cho chị viết ước nguyện, mình sẽ biết chị muốn quà gì. Lộc Khê cầm tờ giấy hỏi, cậu có muốn chơi cùng không?
mình đưa cho cậu vài tờ nha, linh lắm đó. Kiều Việt mỉm cười, vậy thì phiền bạn Thẩm đưa mình nhé. Thẩm Lộc Khê bị mê hoặc, đừng ngại, mình còn nhiều lắm. Kiều Việt đắc ý nghĩ bụng, đúng là lý do chính đáng, hôm nay cùng chị chơi trò này mình phải nghĩ cách nhìn được nguyện vọng của chị mới được. Còn Lộc Khê thì nghĩ, đợi cậu ấy viết xong mình sẽ lén lấy mấy tờ này xem, biết được nguyện vọng của cậu ấy thì mình sẽ có chiến lược tấn công rõ ràng hơn. Mình đúng là thông minh. Về tới nhà, Phù Tang đang ngồi bên sofa, Kiều Việt đi vào cất tiếng gọi, "Chị ơi em về rồi đây ạ." Phù Tang ngồi nhìn điện thoại, Kiều Việt sững người. "Chị, đẹp thật đấy, chị chơi trò giấy ước nguyện cùng em được không?" Phù Tang ngạc nhiên, "Giấy ước nguyện ư?" Kiều Việt lấy tờ giấy ra, "Chị viết nguyện vọng của mình lên những tờ giấy này, sau đó bỏ vào phong thư có phép thuật, nguyện vọng của chị sẽ thành hiện thực." Phù Tang cầm lên ghét bỏ, "Thứ này nhìn biết là giả mà." Hệ thống trò mặt nói, "Đây là niềm tin ngây thơ của trẻ con, ngây thơ thôi." Rồi Phù Tang trả lời, "Chị không có ước nguyện gì cả, không có chuyện gì mình muốn mà không thành hiện thực. Nếu em có thì em cứ nói thẳng với chị để chị giúp em nhé." Hệ thống bất lực, Phù Tang đại nhân trái tim cô sắt đá thật đấy. Kiều Việt thất vọng, "Em chỉ muốn chơi trò này cùng chị thôi." Phù Tang sững người sau đó xoa đầu cậu, "Được thôi, vậy mình cùng chơi nhé. Bỏ đi, máy tạo oán khí của mình không cưng chiều thì ai cưng chiều đây." Kiều Việt thích thú, "Cảm ơn chị." Sau đó hai người ngồi vào bàn, Phù Tang bắt đầu viết, cô nghĩ bụng, nên viết gì đây, có tiền có sắc lại có mấy đứa nhỏ ở bên rồi. Người chiến thắng trong cuộc sống, hình như mình không thiếu gì cả. Hệ thống đứng bên, Phù Tang đại nhân viết nhiệm vụ đi, hoàn thành nhiệm vụ là nguyện vọng lớn nhất của tôi và cô. Phù Tang đáp, cô còn sắt đá hơn cả tôi. Sau đó Phù Tang viết như thế này đi. Kiều Việt tò mò, chị sẽ viết nguyện vọng gì đây? Sau đó Phù Tang hỏi, chị viết xong rồi, phong thư đâu? Kiều Việt liền nói, ui cha em quên lấy rồi, chị đưa giấy nguyện vọng cho em đi, em bỏ vào giúp chị. Kiều Việt giả vờ quên, nếu không mang phong thư, mình sẽ được cầm giấy nguyện vọng của chị. Tính toán tỉ mỉ, Phù Tang đưa giấy cho cậu. Được thôi, của chị đây. Kiều Việt kế hoạch thuận lợi, dạ. Sau đó mang về bàn học, chị viết gì nhỉ? Kiều Việt vừa mở ra vừa mong đợi, hy vọng có thể nuôi dạy em trai trở thành người tốt, vừa có đức vừa có tài. Kiều Việt ngạc nhiên, tạo cái gì? Sao chị lại xóa đi rồi? Trên thư Phù Tang viết, mình hy vọng Yên Tuy có thể quên đi quá khứ đau buồn, chỉ nhớ được hiện tại ấm áp, hạnh phúc. Hy vọng A Việt có thể quên đi gia đình không hạnh phúc, luôn được đắm mình trong nắng ấm mặt trời. Mình hy vọng hai đứa nhỏ có thể mạnh mẽ hơn, sau này không ai bắt nạt, có thể kiên cường, độc lập đối diện với cuộc sống tương lai, lớn lên khỏe mạnh và vui vẻ, yên bình thuận lợi, một đời vô lo. Kiều Việt sững người, chị. Sau đó cậu cũng gấp lại bỏ vào phong thư, chị yên tâm, em sẽ biến nguyện vọng của chị thành hiện thực. Ông ngoại ngồi cùng Phù Trang trong phòng khách, Tang Tang, sinh nhật con sắp đến rồi, tiệc sinh nhật năm nay có muốn làm lớn không? Tang Tang tay cầm điều khiển tivi tay chống cằm, không cần đâu ông ngoại, chỉ cần mấy người trong nhà chúng ta là đủ rồi. Cô bấm mở tivi lên, bản tin tức hôm nay. Chuỗi vốn doanh nghiệp của công ty khoa học kỹ thuật Cố Thị đã sụp đổ, các sản phẩm điện tử đang sản xuất do không thể hoàn thành đúng hạn cho các đơn hàng, nên đang đối mặt với khoản thiệt hại so vạn. Phù Tang ngạc nhiên, Cố Thị ư? Thiệt hại ư? Hiện nay phần lớn nhà đầu tư đã rút vốn khỏi tập đoàn Cố Thị. Ông ngoại liền đứng lên, ta có chút mệt, về phòng trước đây. Phù Tang sửng sốt, ông ngoại, đây là thế nào vậy? Hệ thống, sao ông ngoại lại giận như thế? Lẽ nào Cố Thị khất nợ đơn hàng nhà chúng ta? Hệ thống nhỏ đáng yêu đến rồi đây, nô để hệ thống đáng yêu giải đáp cho cô nhé. Cuối cùng tôi cũng được lên sàn rồi, người trên tivi là ba của cô, Cố Học Hải, là một nam phượng hoàng chính cống, trước kia là ở rể đổi họ. Dựa vào mẹ của cô để trở nên giàu có, nam phượng hoàng, chỉ những người đàn ông xuất thân từ gia đình có quan niệm tương đối bảo thủ, có chút tiền và thành tựu. Chết cũng cần thể diện, vô cùng sĩ diện, trọng nam khinh nữ, nghe bố mẹ răm rắp, là kiểu đàn ông nông thôn điển hình, sau khi hôn nhân đổ vỡ còn có con gái riêng với người khác. Chính là Cố Thanh Anh đó, cuối cùng mẹ của cô cũng quá sầu não vì ông ta mà mất, mà ông ta lại đem gia tài đã lừa được trong tay đi lập công ty mới. Chính là cái người trên tivi đó, diều gặp gió, bây giờ cuối cùng cũng bị nghiệp quật rồi. Phù Tang nghe xong chép miệng, chậc, cha nam, hy vọng ông ta đừng có đến chọc giận tôi. Hệ thống nói, tôi thấy xác suất này cũng nhỏ lắm, hình như chuyện phiền phức lại tăng thêm rồi. Ngày qua ngày, sinh nhật của Phù Tang đã đến gần, hai cậu nhóc vì muốn giành bất ngờ cho chị nên đã điên cuồng lao vào cuộc cạnh tranh. Yên Tuy trong bếp làm bánh kem, người giúp việc nói, lượng này là được rồi, tiểu thư không thích quá ngọt đâu. Còn Kiều Việt cắm hoa, chị thích hoa, mình phải dùng hoa bày khắp hội trường sinh nhật mới được. Yên Tuy bê chiếc bánh kem trên tay mỉm cười, độ ngọt vừa phải chắc là chị sẽ thích lắm. Còn Kiều Việt thắt lại nơ hoa, chị mà nhìn thấy số hoa này chắc sẽ rất vui nhỉ. Hai cô người giúp việc nhìn mà ghen tị, nhà nước tặng tôi một cậu em trai với. Sau đó hai nhóc nắm tay Phù Tang dẫn ra, chị ơi chị có mong chờ không? Chị ơi nhất định phải xem bất ngờ mà bọn em chuẩn bị đấy nhé. Kiều Việt nhìn sang Yên Tuy lo lắng, chị sẽ thích cách trang trí hôm nay chứ? Yên Tuy mỉm cười, con gái đều thích bất ngờ, chị ấy nhất định sẽ thích thôi. Vừa bước ra bỗng có tiếng nói lớn, đây là cái gì? Vậy mà cũng dám mang lên đây.
Phù Tang ngạc nhiên, chuyện gì vậy? Ba của Phù Tang, Cố Học Hải đang ngồi khệnh khạng trong phòng khách, người giúp việc căng thẳng tới gần Phù Tang, "Tiểu thư, Cố tiên sinh đến rồi." "Lão gia vừa mới ra ngoài, chúng tôi không dám quyết định để ông ấy đi hay ở." Phù Tang ánh mắt đăm đăm, "Cứ giao cho em. Các chị vất vả rồi." Cố Học Hải nhìn thấy cô liền dang rộng vòng tay, "Tang Tang về rồi sao? Mấy năm nay không gặp lớn lên xinh quá ta. Mau đến đây cho ba xem cái nào." Phù Tang cảm thấy phiền vãi, phiền phức vẫn đến, còn hai nhóc thì ngạc nhiên, "Ba của chị ư?" Phù Tang chất vấn ông, "Xin hỏi có việc gì không vậy?" Cố Học Hải nói không có chuyện gì quan trọng cả, chỉ là ta và dì nhớ con thôi. Phù Tang cười khẩy, "Nhớ tôi? Thế sao trước đây không đến thăm tôi? À, có phải trước đây Cố Thanh Anh đã từng thay ba hỏi thăm tôi rồi đúng chứ?" Cố Học Hải sửng sốt, "Hả? Trước đây con bé rất dễ dỗ mà, sao bây giờ lại kỳ lạ như vậy?" Ông nắm chặt tay, "Bỏ đi, mặc kệ thế nào, hôm nay nhất định phải lừa được nó đi, như vậy mình mới có cơ hội lật ngược tình thế." Ông đưa tay ra, "Tang Tang, mấy năm nay là ba sơ suất, hôm nay con qua chỗ ba đi, ba sẽ tổ chức tiệc sinh nhật cho con." Phù Tang ngạc nhiên, "Tiệc sinh nhật ư?" Cô đột ngột hất tay ông ta ra, hai nhóc nhìn với ánh mắt nguy hiểm. Ông ta lại nói, "Đúng vậy, Cố lão tiên sinh cũng già mà hồ đồ rồi, ngày quan trọng như vậy mà cũng không tổ chức tiệc cho con nữa, thế này thì người khác nhìn Cố gia chúng ta thế nào đây?" Phù Tang trao mặt, "Cố gia chúng ta ư?" Rồi ông ta lại nói, "Ba đã đặc biệt tổ chức sinh nhật cho con ở khách sạn đắt đỏ nhất thành phố A, còn mời cả nhân vật nổi tiếng ở các giới nữa, là muốn để mọi người nhìn thấy con gái của Cố Học Hải ta xinh đẹp xuất sắc như thế nào đó." Phù Tang cạn lời. Ông ta thiếu điều dán 4 chữ "tôi có âm mưu" lên mặt thôi đấy, hệ thống cũng bất lực. "Đúng vậy, Phù Tang đại nhân nhất định đừng có đi." Phù Tang thắc mắc, "Sao lại không đi? Người ta đã vì tôi mà khổ tâm chuẩn bị, rồi không thể để ông ta tốn công phí sức được." Rồi cô trả lời, "Được thôi, nếu ba đã dụng tâm chuẩn bị vậy thì tôi chắc chắn sẽ đến xem sao." Cố Học Hải mỉm cười, "Tốt quá rồi, xe của ba đang đợi ngoài kia, bây giờ chúng ta xuất phát thôi." Hai nhóc kéo tay Phù Tang lại, "Chị ơi, em muốn đón sinh nhật với chị cơ." "Chị ơi, chị thực sự không đón sinh nhật ở nhà ạ." Phù Tang đáp, "Chị sẽ về nhanh mà, các em nhớ giúp chị nói với ông ngoại một tiếng nhé." Hai đứa nhóc cụp xuống, Phù Tang liền ôm xoa đầu hai đứa, "Tin chị, chỉ là chị có một số chuyện không đi không được thôi, chị nhất định sẽ về trong hôm nay." Hai đứa nghe vậy thì sửng sốt, "Chuyện không thể không đi ư?" Yên Tuy trả lời, "Vâng, em đợi chị về." Còn Kiều Việt nói, "Cho dù có muộn thế nào đi nữa, em cũng sẽ chờ chị về bóc quả đó." Phù Tang mỉm cười, "Nhất định là thế." Sau đó cô bước ra ngoài trước, "Chúng ta đi thôi." Nhìn Cố Học Hải thân thiết với người phụ nữ khác, Cố Phù Tang không thích trường hợp này. Cố Học Hải vì mình mà tạo nên cảnh tượng lớn như này, nhất định là có âm mưu. Ông ấy tiến lại gần mỉm cười thân thiện, "Tang Tang, sao còn chưa qua đây này? Thấy tiệc sinh nhật mà ba chuẩn bị cho con thế nào? Có hài lòng không?" Phù Tang đáp lời, hào nhoáng trống rỗng, rồi cô lạnh nhạt rời đi. Cố Học Hải trao mặt, con nhóc đã thật sự nghĩ bản thân quan trọng lắm sao? Lúc đó Trương tổng tới gần, tiệc sinh nhật của Lệnh Thiên Kim tổ chức đúng là hoành tráng, tại sao vẫn chưa thấy Thanh Anh nhà ông xuất hiện vậy? Cố Học Hải liền nói, "Trương tổng hiểu lầm rồi, hôm nay không phải là tổ chức tiệc sinh nhật cho Thanh Anh, mà là cho một người con gái khác của tôi." Sau đó ông đứng lên phát biểu, "Cảm ơn các vị đã tới tham gia tiệc sinh nhật của con gái tôi, đây là người con gái mà tôi chưa từng công bố ra bên ngoài, Cố Phù Tang, cũng là cháu gái Cố Nam Thư của tập đoàn Cố Thị." Mọi người bắt đầu xì xào, ông ta khi nào có đứa con gái nhỏ này vậy, còn là cháu ngoại của Cố Nam Thư nữa. Chuyện nhà người ta thì đừng quan tâm, biết ông ta là con rể nhà giàu số 1 là được rồi. Trời ạ, Phù Tang nghĩ bụng, thì ra kéo mình tới đây là để giúp ông ta phô trương ra vẻ. Bánh sinh nhật khổng lồ 3 tầng được đem tới, "Tang Tang, bánh sinh nhật tới rồi, con gái ngoan mau thổi nến và cầu nguyện đi nào." Phù Tang từ nhỏ ở trong nhà đều như là hòn ngọc quý trên tay, đặc biệt là Cố lão gia quả là cưng con bé lên tận trời, tôi cũng nhờ con bé mà được hưởng lợi. Mọi người bàn tán, hưởng lợi, có phải ý là Cố Thị sẽ đầu tư vào hạng mục mới tiến hành của ông ấy không? Hạng mục Cố Thị đầu tư thì dù chỉ là theo đuôi thì cũng sẽ kiếm được tiền đó. "Cố tiên sinh, bên ngài gần đây có phải có hạng mục mới không, có thể để chúng tôi theo với không?" Cố Học Hải liền trả lời ngay, "Đương nhiên đương nhiên, các vị ngồi đây đều là bạn của tôi, cũng là bạn của Cố Thị." Phù Tang bất lực, thế mà lại mượn danh nghĩa Cố Thị đi lừa gạt. Hệ thống bực bội nói, "Phù Tang đại nhân đi mau, tuyệt đối đừng để ông ta lợi dụng." Phù Tang cười khẩy, "Bây giờ rời đi há chẳng phải quá lời cho ông ta sao?" Hệ thống sửng sốt, cô muốn làm gì? Bỗng có tiếng nói, "Tôi có tài có đức gì mà gánh được mấy chữ viên ngọc quý trên tay này thế?" Cố Học Hải cứng người. Phù Tang lên tiếng, rõ ràng trong lòng chán ghét muốn chết, nhưng mỗi ngày đều phải mang bộ mặt yêu thương giả dối. "Ông có mệt không?" Mọi người ngạc nhiên, đây là có chuyện gì thế? Lời này là có ý gì? Có kịch hay để xem. Cố Học Hải tự trấn an, bình tĩnh không được hoảng loạn, ông nắm chặt tay, đây là cơ hội duy nhất của mình. Ông tới gần cô, "Tang Tang, có phải bởi vì trước đó ba không đi du lịch cùng con, giờ con vẫn còn giận sao? Đã bao lâu trôi qua rồi? Đứa bé này con đúng là để bụng lâu ghê." Phù Tang chất vấn, "Du lịch ư? Ông và mẹ tôi đã ly hôn bao nhiêu năm rồi.
Du lịch ở đâu thế? Còn nữa, Cố thị chúng tôi khi nào thì muốn đầu tư chỗ ông thế? Mọi người sửng sốt. Thật hay giả thế? Cố thị không đầu tư ư? Cố Học Hải thì ra từng ly hôn ư? Cố Học Hải tức cho mặt. Ông đặt tay lên vai Phù Tang giữ lấy cô, chỉ là trẻ con làm mình làm mẩy thôi, con bé chỉ là một đứa trẻ thôi, không đại diện Cố thị được, mọi người yên tâm. Hơn nữa chuyện tôi và mẹ con bé năm đó chỉ là tính thế bắt buộc thôi. Hệ thống tức trợn ngược mắt, đảo lộn trắng đen, đồ mặt dày thối tha. Phù Tang hất tay ông ta ra, tình thế bắt buộc ư? Có người dùng đao ép ông ngoại tình sao? Cố Học Hải quát lớn. Đủ rồi, cáu kỉnh cũng nên có hạn độ thôi, con biết mình vừa nói gì sao? Phù Tang nhấc ly rượu lên, đây là thẹn quá hóa giận sao? Cố tổng, có một vài chuyện lẽ nào không phải trong lòng tôi và ông đều rõ ràng sao? Hay là ông muốn tôi giải thích cho ông nghe ở đây? Cố Học Hải nổi giận. Mày, từ khi nào mà nó nhanh mồm nhanh miệng thế? Phải để mọi người rời đi trước đã rồi đối phó với nó sau đó ông nói với mọi người. Đều do tôi hàng ngày quá nuông chiều con bé nên giờ mới nói năng linh tinh như vậy, lời trẻ con không chính xác đâu, tiệc sinh nhật hôm nay đến đây thôi. Hôm khác tôi nhất định sẽ các vị. Phù Tang nghĩ bụng, còn muốn dãy dụa, bỗng có tiếng nói, thế lời tôi nói có chính xác không? Phù Tang sửng sốt, ông ngoại tới rồi ư? Mọi người bàn tán, là có Nam Thư, ông ấy thế mà lại tới. Phù Tang chạy tới ông ngoại, sao ông lại tới đây? Ông nói, ông sợ có người bắt nạt Tang Tang của chúng ta. Không ngờ có vài người không chịu bỏ đi ý đồ xấu, tính kế lên đầu Tang Tang chúng ta. Cố Học Hải sợ hãi giơ hai tay. Tôi không, ông ngoại dậm cây gậy xuống, vừa hay nhân cơ hội này giới thiệu với mọi người. Phù Tang là cháu ngoại duy nhất của tôi, cũng là người thừa kế Cố thị sau này, mỗi câu con bé nói đều đại diện cho tôi, đại diện cho Cố thị. Phù Tang sững người. Ông ngoại tay nắm chặt, còn những kẻ dấp tâm bất lương, đừng mơ chiếm được lợi ích gì từ Cố gia chúng tôi. Cố Học Hải chửi thầm, lão già chết tiệt. Sau đó ông ngoại dẫn Tang Tang đi. Tang, chúng ta về nhà thôi. Yên Tuy và A Việt vẫn đang đợi cháu đấy, ông ngoại chúng ta đi thôi. Cố Học Hải đứng nhìn theo sau tức cắn chặt răng, chuyện này tôi tuyệt đối sẽ không bỏ qua đâu. Phù Tang đẩy cửa ra, Yên Tuy và Kiều Việt đã ngủ say, sao muộn như vậy rồi vẫn chưa về phòng ngủ, nhìn những hộp quà đang đặt trên bàn, đây là. Cô sửng sốt, hai đứa nhỏ chuẩn bị quà cho mình sao? Cô cầm túi nhỏ lên, là khuyên tai thủ công thằng bé này chọn khéo quá, còn đây là dây chuyền và một con hạc giấy. Cô mở ra, là bài kiểm tra được 100 điểm. A Việt, cô xoa xoa đầu hai đứa, cảm ơn hai đứa, chị rất thích quà của hai đứa, rồi nhìn bánh kem đặt sẵn trên bàn. Đây là bánh sinh nhật hai đứa tự làm sao? Chị xin lỗi vì không thể ở cùng các em. Cô thắp nến lên và chắp tay cầu nguyện, hy vọng hai đứa có thể lớn lên khỏe mạnh, vui vẻ. Cô bế từng đứa đặt lên giường, ngủ ngon nhé. Sớm hôm sau, Yên Tuy và Kiều Việt ngồi ăn sáng với vẻ chán nản, đáng ghét quá. Hôm qua chưa chờ chị về đến mà đã ngủ quên rồi, cuối cùng vẫn không thể tổ chức sinh nhật cho chị. Phù Tang đi ra lên tiếng, chào buổi sáng hai đứa, hai nhóc như hai cún con. Em chào chị. Yên Tuy ngạc nhiên, chị đeo khuyên tai mình tặng kìa. Kiều Việt sững người, chị đeo dây chuyền mình tặng, chắc là chị ấy cũng xem bảng thành tích rồi. Phù Tang kéo ghế ngồi, chị xin lỗi nhé, tối qua chị về muộn, nhưng chị nhận được quà của hai đứa rồi, chị thích lắm. Hai đứa niềm nở. Dạ, chị thích là được ạ. Ông ngoại ngồi vào bàn ăn cất tiếng gọi, Tang, Yên Tuy và A Việt thích con lắm, mới sáng sớm mà trông hai đứa nó đã chẳng có chút tinh thần nào, nhưng con vừa tới thì tươi tỉnh hẳn lên. Hai đứa bị tố cáo thì xấu hổ. Phù Tang nghĩ bụng, máy tạo oán khí của mình đáng yêu quá. Ông ngoại nói với cô, Tang, hôm qua ông đã nghĩ kỹ rồi, ông quyết định trao quyền sở hữu cổ phiếu của công ty cho con. Phù Tang đang rót sữa liền khựng lại, sao ông đột nhiên đề cập đến chuyện này vậy? Hai nhóc thì tò chăm chú nghe. Ông ngoại đặt bát xuống, ông tuyệt đối không cho phép Cố Học Hải ăn hiếp con như hôm trước. Ông muốn con đường chính ra mặt đại diện cho Cố thị, dám ăn hiếp cháu giá bảo bối của tôi, muốn chọc tôi tức chết hả? Phù Tang đặt tay lên tay ông ngoại, ông bình tĩnh lại đi, loại người đó không xứng đáng để chúng ta tức giận, hơn nữa con cũng chưa phải chịu ủy khuất gì. Còn về cổ phiếu của công ty con không muốn ạ. Ông ngoại ngạc nhiên, tại sao vậy Tang, Cố thị sớm muộn gì cũng là của con. Phù Tang ngập ngừng, ông ngoại, con, sau này con muốn giao Cố thị cho hai đứa nhỏ. Hai đứa nhỏ và ông ngoại đều sửng sốt. Yên Tuy nghĩ bụng, tại sao chị lại muốn để lại công ty cho chúng mình? Kiều Việt thì thắc mắc, giao Cố thị cho hai đứa mình tiếp quản, vậy chị thì sao? Phù Tang kiểu hài lòng, mọi người không cần ngạc nhiên như thế, con không muốn vì con có kế hoạch khác. Ba người họ trợn mắt ngạc nhiên. Kế hoạch gì? Phù Tang lấy dĩa cắm miếng thịt, con muốn câu một con cá lớn, mọi người sẽ sớm biết thôi. 2 tuần sau, Cố Học Hải đang ngồi trong văn phòng, thư ký tới lên tiếng gọi, Cố tổng, hợp đồng thu mua đã ký xong rồi ạ. Ông nghĩ bụng, thật không biết bên mua này có lai lịch thế nào, ra tay hào phóng như vậy, cũng coi như giải quyết được vấn đề cấp bách của công ty. Ông lật hợp đồng ra, mặc dù lần này kiếm được số tiền lớn, nhưng vẫn không đủ trả hết các khoản nợ, mình phải nghĩ cách xoay sở thêm. Trên hợp đồng có ghi người thu mua, tên họ xong, ông mỉm cười, anh ta có thể nhanh chóng thu mua công ty của mình như vậy chắc chắn là người có thế lực,
chi bằng nghĩ cách kiếm thêm từ anh ta. Thư ký đứng cạnh hỏi, Cố tổng, cô xong đã tới rồi ạ. Cố Học Hải nói, được, tôi sẽ ra ngay đây. Ông cười thầm, Kim chủ cuối cùng cũng tới rồi, nhất định phải khiến họ đầu tư hạng mục này. Rồi ông gập tài liệu lại, đã đến lúc mình xoay chuyển tình thế rồi, Cố ra hãy đợi đấy. Thư ký dẫn ông đi, ngài Cố, bên này. Cố Học Hải đáp được, ông bước vào, cô xong. Xin chào, tôi là. Phù Tăng ngồi ghế cười khẩy xoay lại, xin chào ngài Cố. Cố Học Hải sửng sốt, mày, sao mày là ở đây? Phù Tăng liền nói, dễ đoán lắm mà. Bởi vì, tôi chính là Xong. Cố Học Hải sửng sốt, cái gì? Sao có thể? Sau đó Phù Tăng nói với hai nhóc đứng sau, các em qua bên này ngồi đi. Rồi cô ném tài liệu lên bàn, tuần trước tôi có cho người lấy danh nghĩa Xong của tôi để thu mua quyền sở hữu cổ phiếu. Đây là giấy tờ chuyển nhượng quyền sở hữu cổ phiếu, có thắc mắc gì không? Cố Học Hải cầm lên mở ra xem, hợp đồng này quả thực là thật, tại sao nó phải thu mua công ty? Lẽ nào là muốn giúp mình nhưng lại không muốn để Cố Nam Thư phát hiện ư? Ông nở nụ cười chào đón, nếu thật là như thế, vậy thì chuyện sau này của mình lại dễ nói chuyện rồi. Ông tới gần, Tang, ba biết là con sẽ không mặc kệ ba mà, ta từ trước đến nay là người thân thích nhất của con, nhưng mà giá thu mua này của con vẫn hơi thấp đấy. Nhưng không sao, gần đây ba đã tiếp nhận một hạng mục mới, con có thể đầu tư thêm chút tiền. Phù Tăng ngạc nhiên, ồ hạng mục gì thế? Cố Học Hải liền kéo ghế qua ngồi, gần đây đang có một hạng mục từ thiện. Phù Tăng liền nói, đầu tư thì được, chỉ là tôi có chút tò mò, không phải ba vẫn còn nợ hơn 2.000 vạn sao vẫn còn muốn đầu tư hạng mục mới thế? Cố Học Hải sững người, con bé này biết cũng nhiều thật. Ông ngậm ngùi kể, ước nguyện ban đầu của ta khi làm hạng mục này là vì mẹ con cũng biết rồi đấy, mẹ của con khi sống đam mê nhất là từ thiện. Nếu như bây giờ bà ấy còn sống thì nhất định sẽ vô cùng ủng hộ. Phù Tăng nghĩ bụng, việc từ thiện lớn nhất mà bà ấy làm chắc là gả cho ông đấy nhỉ. Cô cầm tách trà lên, hạng mục này dự toán cần chi ra bao nhiêu? Cố Học Hải mỉm cười, không nhiều, 2-3 ngàn vạn là đủ rồi. Phù Tăng đáp lời, quả thực là không nhiều, tôi sẽ chi ra, nhưng hạng mục này sẽ không có bất kỳ liên quan gì tới ông nữa. Nghe vậy Cố Học Hải ngây ra, ý của con là gì? Vừa nãy nói chắc là vẫn còn chưa rõ, ý của tôi là hy vọng ông ngay lập tức thu dọn đồ đạc cút khỏi đây. Cố Học Hải nổi giận, con danh như mày vậy mà dám bảo tao cút, đây là công ty của tao, mày thì có tư cách gì? Phù Tăng lấy quyền sở hữu cổ phiếu ra, tôi thấy ông vẫn chưa rõ nhỉ. Bây giờ đây là công ty của tôi, ông bị khai trừ rồi. Cố Học Hải đứng dậy đập bàn, mày gài tao, thứ không có giáo dục vậy mà dám tính kế trên đầu ba mày. Phù Tăng chống cằm cười khẩy, đừng đập nữa, đập hỏng là phải đền đấy. Cố Học Hải tức nghiến răng, đáng ghét. Phù Tăng nhấc điện thoại lên, alo, đầu dây bên kia lên tiếng, Cố tổng, xin hỏi có chuyện gì vậy? Phù Tăng liền nói, chỗ của tôi có kẻ làm loạn, phiền đến đây một chuyến đuổi người ra ngoài dùm tôi, đi thôi xử lý xong rồi. Cố Học Hải tức điên, mày dám? Không được đi, chuyện này chưa xong đâu. Ông liền bị giữ lại, Cố tiên sinh. Cố Học Hải giãy giụa, bỏ ra, tao mới là chủ tịch của công ty này, tao sẽ không để yên cho chúng mày đâu. Cố tiên sinh xin hãy hợp tác. Còn Phù Tăng dẫn hai nhóc đi, chúng ta về nhà thôi. Cố Học Hải cắn răng nghĩ bụng, chuyện này tao sẽ không dễ từ bỏ như vậy đâu. Cố Phù Tăng, mày rất để tâm đến hai đứa trẻ này đúng không? Tao sẽ khiến mày trả một cái giá thật đau đớn. Trước khi xuất phát, ông ngoại đi cùng một đám người khí thế hừng hừng. Tang, đây là vệ sĩ ta thuê cho con, ta cho bọn họ theo con đi tìm Cố Học Hải. Phù Tăng sững người, à đây, còn người giúp việc trong nhà cầm chảo chổi muỗng. Tiểu thư, chúng tôi cũng có thể đi cùng cô, chị cho em theo với, em có thể bảo. Phù Tăng ngăn lại, không cần đâu. Kiều Việt dán băng rôn trên đầu với khẩu hiệu, tất thắng, chị, cho em theo với, em có thể bảo vệ chị. Yên Tuy thì kéo tay cô, chị, em đã chuẩn bị xong rồi, tuyệt đối sẽ không để ai bắt nạt chị đâu. Yên Tuy cầm bình xịt phòng sói siêu nghiêm túc. Phù Tăng nghĩ bụng, tôi yếu đuối như vậy sao? Hệ thống hiển linh, lẽ nào đây chính là Mary Sue trong truyền thuyết? Phù Tăng ngồi trên ghế sofa ngẫm nghĩ, công ty của Cố Học Hải đúng là một mớ hỗn loạn, phải nghĩ biện pháp thôi. Còn ông ngoại đang được Yên Tuy và Kiều Việt đấm xoa bóp. Ông ngoại, con đấm đã đúng chỗ chưa ạ? Ông ngoại thoải mái cười. Yên Tuy lại liếc sang Phù Tăng, vị trí này vừa hay có thể nhìn thấy chị. Ông ngoại nói, thoải mái. Hai đứa ngoan quá. Kiều Việt vừa đấm vừa quay sang nhìn chị và trả lời ông ngoại, con đấm bóp thoải mái không ạ? Chị đang bận không thể làm phiền chị. Phù Tăng sau đó ngáp dài. Ông ngoại hỏi, Tăng, gần đây con bận chuyện mua bán và sát nhập nên mệt quá phải không? Phù Tăng mỉm cười, không đâu. Ông ngoại đừng lo lắng. Ông ngoại lại nói, vì để ông không phiền lòng con lại nói dối ông rồi. Những ngày qua, con bận như nào, ta đều thấy rõ hết. Sau đó ông lấy điện thoại ra, ta thấy đã đến lúc cho con một chỗ dựa, chia sẻ một phần cùng con rồi. Phù Tăng sững người, chỗ dựa ư? Ông ngoại nói tiếp, không sai, mau chóng đi xem mắt, rồi tìm một bạn trai về đi. Phù Tăng sửng sốt, xem mắt ư? Yên Tuy và Kiều Việt trợn mắt hoảng hồn, cái gì? Chị sắp xem mắt? Ông ngoại tới ngồi gần Phù Tăng, con xem, ở chỗ của ông có rất nhiều thanh niên tài giỏi, con vừa ý ai ông đi liên lạc giúp con.
Phù Tang từ chối, không cần đâu. Ông ngoại, con ở một mình cũng rất tốt. Ông ngoại liền nói mấy lời ngốc nghếch gì vậy, tuổi này của con vừa hay nên yêu đương rồi. Phù Tang thấy nhiệt tình đến nỗi không có cách nào cự tuyệt, cô đành trả lời, được rồi, người này đi ạ. Cô chỉ vào điện thoại, họ và tên, Tưởng Lạc Du. Hai nhóc thì sửng sốt. Chị, đồng ý đi xem mắt rồi ư? Chị muốn có bạn trai ư? Mình tuyệt đối sẽ không để chuyện này xảy ra. Đêm đó hai nhóc dựng cái lều nhỏ trong phòng ngồi bàn bạc với nhau. Yên Tuy cầm tấm ảnh trên tay nói với Kiều Việt, nếu không phải lần này tình hình nghiêm trọng thì tôi sẽ không chọn hợp tác với cậu đâu. Kiều Việt đáp, đương nhiên tôi cũng vậy. Rồi Yên Tuy nói, nhưng nếu đã hợp tác, tôi hy vọng chúng ta có thể tạm thời gác những mâu thuẫn trước đó qua một bên. Tấm ảnh cậu đang cầm trên tay. Cậu cầm lấy bút gạch lên mặt anh ta, rồi dùng bút đâm thủng tấm ảnh, cùng nhau tra ra, rốt cuộc người này có lai lịch gì. Kiều Việt cười khẩy, yên tâm, tôi tuyệt đối sẽ không để cái tên lai lịch không rõ ràng này cướp đi chị đâu. 2 ngày sau, Kiều Việt đặt mạnh điện thoại xuống bàn, tra ra rồi. Tên đó là anh họ của Thẩm Lộc Khê. Yên Tuy cầm điện thoại trên tay, thời gian và địa điểm hẹn cũng tra rõ rồi, 10 giờ sáng mai Bách Hóa Vinh Huy. Bây giờ chúng ta có nên gọi cho Thẩm Lộc Khê hỏi thăm tình hình không? Kiều Việt lại nói, thời gian cấp bách tôi cũng có ý này. Cậu bấm điện thoại gọi. Đầu dây bên kia kết nói, xin chào, xin hỏi đầu dây bên kia tìm ai? Kiều Việt trả lời, alo, tôi là Kiều Việt, tôi là Sở Yên Tuy. Thẩm Lộc Khê ngạc nhiên, chào các cậu, tìm tôi có chuyện gì vậy? Cô nghĩ bụng, nam chủ và phản diện sao lại? Từng người nói vậy, đột nhiên gọi điện tới. Rõ ràng chuyện trước đó không nên có thêm chuyện gì phía sau. Kiều Việt lên tiếng, lần này tìm cậu là vì muốn hỏi cậu về tình hình của anh họ Tưởng Lạc Du của cậu. Yên Tuy đứng bên cạnh nói thêm, không sai, ví dụ như anh ta ghét đồ ăn gì, không thích làm gì, những thứ anh ta chán ghét. Thẩm Lộc Khê ngạc nhiên, đều hỏi những chuyện không thích sao? Yên Tuy đáp lời, phiền cậu rồi. Sau đó Lộc Khê nói, được rồi, anh ấy khá ghét đồ ngọt, đi thuyền, còn bị dị ứng với phấn hoa. Yên Tuy lấy giấy bút ra ghi, còn Lộc Khê thì càng ngày càng không hiểu nổi họ. Yên Tuy ghi chép xong liền đáp, được rồi. Kiều Việt mỉm cười với cậu, tất cả đều đã chuẩn bị ổn thỏa, tiếp theo, bắt đầu kế hoạch. Phù Tang vừa đi tới điểm hẹn thì hai nhóc chạy ra, chị ơi. Phù Tang quay sang hỏi, có chuyện gì sao? Chị ơi, chị sắp ra ngoài hả? Kiều Việt nắm lấy tay chị, ở trường có bài tập thủ công bọn em muốn chị làm cùng. Phù Tang nói với hai nhóc, xin lỗi hai đứa nha, hôm nay chị sẽ đi xem mắt, chị hứa với ông ngoại rồi, chờ chị về rồi làm cùng nha. Yên Tuy liền đáp, không sao đâu ạ, buổi hẹn của chị quan trọng hơn. Chị hẹn ở đâu vậy? Có sợ bị chúng em làm lỡ thời gian rồi đến muộn không? Phù Tang mỉm cười, không đâu, chỉ gặp đơn giản ở phố thương mại gần đây thôi. Hai nhóc ngạc nhiên hả lên. Kiều Việt lo lắng nói, lần đầu tiên chị đi gặp mặt sao có thể sơ sài như vậy? Đối phương chẳng có tâm chút nào. Yên Tuy lại nói, đúng vậy, lẽ ra phải tới nơi lãng mạn như là công viên chẳng hạn. Phù Tang sững người, thực ra không cần phiền phức vậy đâu. Chị cũng không. Hai nhóc liền ngắt lời, không được, buổi hẹn của chị phải được trau chuốt. Phù Tang ngậm ngùi, thật sự không nhất thiết. Rồi Yên Tuy hỏi, chị có muốn tới công viên Lam Hồ không? Ở đó có nhiều chỗ chơi lắm, còn có thể chèo thuyền, không khí siêu trong lành. Kiều Việt đáp lời, không sai chị ơi, em nghe nói bên đó có rất nhiều tiệm đồ ngọt nổi tiếng trên mạng, chẳng phải đi hẹn hò thì nên ăn mấy đồ ngọt hay sao? Phù Tang mỉm cười, cảm ơn hai đứa đã nghĩ cho chị nhiều như vậy. Vậy thì nghe các em nhé. Cô nghĩ bụng, không nên phụ tấm lòng máy tạo oán khí. Hai nhóc bước đầu tiên của kế hoạch thành công, hai đứa nắm tay cô, chị ơi. Yên Tuy nói, chị ơi, thực ra bọn em muốn đi công viên Lam Hồ từ lâu lắm rồi, chị có thể dẫn bọn em đi không? Kiều Việt nói thêm, chị ơi em muốn ăn bánh kem, ăn kem nữa. Phù Tang sững người, cái này, hai đứa cứ như cún con quấn lấy. Chị ơi, chị, cô nghĩ bụng, hôm nay máy tạo oán khí làm sao thế nhỉ, không giống bình thường lắm. Rồi cô khuỵu gối nói, chị đi xem mắt mà, dẫn hai đứa đi không tiện lắm, hai đứa cũng sẽ chán thôi, để lần sau chị dẫn đi chơi riêng được không? Kiều Việt ủ rũ, được thôi, đợi chị có thời gian mình cùng đi. Còn Yên Tùy thì đáp, vậy nghe theo chị vậy. Phù Tang rời đi nghĩ thầm, bây giờ mình giống người xấu quá. Hệ thống theo sau cô, không ngờ Phù Tang đại nhân lại máu lạnh vô tình như vậy. Phù Tang nhắc nhở, ngươi im miệng. Sau đó cô tới chỗ hẹn, chào anh, tôi là Cố Phù Tang. Tưởng Lạc Du vẫy tay, chào cô, tôi là Tưởng Lạc Du. Hai nhóc cuối cùng vẫn lén đi theo. Yên Tuy đeo mắt kính thốt lên, mục tiêu xuất hiện, chuẩn bị triển khai kế hoạch. Kiều Việt mỉm cười, ở hôm nay chúng ta nhất định cho anh ta một buổi hẹn hò khó quên. Tưởng Lạc Du ấp úng hỏi, tôi có thể gọi cô là Phù Tang không? Thật ra trước khi gặp nhau tôi đã biết cô rồi, tôi cũng là sinh viên của Đại học Thanh Hoa, ở trường cô nổi tiếng lắm đó. Phù Tang vẻ không hứng thú, Tưởng Lạc Du lại hỏi, Phù Tang cô không thích nói chuyện lắm phải không? Có phải vì trời hôm nay hơi nóng không? Hay là chúng ta tới đằng trước ngồi uống gì đó? Phù Tang như nhìn thấy gì đó, thật ngại quá, anh chờ tôi chút nha. Phù Tang tiến lại gần bụi cây, Tưởng Lạc Du ngạc nhiên, hả, tình huống gì đây? Ở đó Yên Tuy và Kiều Việt đang bàn bạc với nhau, lát tới chỗ này tôi sẽ nghĩ cách dẫn người bán hoa tới, tôi nấp ở đây,
dụ hai người họ tới tiệm đồ ngọt. Nếu Tưởng Lạc Du từ chối nhất định chị sẽ không vui. Phù Tang xuất hiện phía sau lên tiếng, hai đứa đang làm gì vậy? Hai nhóc hoảng hốt, trời, chị, tiêu rồi, đã bị phát hiện rồi. Yên Tuy gượng cười nói, chị ơi, chúng em không có làm gì hết á, chỉ tới chơi thôi. Kiều Việt cũng lên tiếng, dạ hai đứa em đang nghiên cứu lộ trình đi chơi. Phù Tang cúi xuống chất vấn, thật sao? Yên Tuy giấu chứng cứ phía sau lưng, thật ạ, em đảm bảo. Ngay lúc đó Tưởng Lạc Du đi tới cất tiếng gọi, Phù Tang, hai đứa nhóc này là. Phù Tang giới thiệu, là các em trai của tôi, hai đứa nó chắc là muốn tới đây chơi quá, nên mới lén đi theo, anh có phiền không nếu tôi dẫn hai đứa theo? Tưởng Lạc Du gãi đầu, tất nhiên là không rồi. Phù Tang hỏi, anh vừa nói chúng ta đi đâu nhỉ? Tưởng Lạc Du chỉ về phía trước có một tiệm trà, tôi thấy bố trí cũng rất ổn đấy. Chúng ta đi. Yên Tuy nhanh chóng nói lớn với Kiều Việt, A Việt, nghe nói ở đây có tiệm kem sữa dừa siêu ngon luôn, tôi muốn ăn thử. Kiều Việt hợp tác đáp lời, à đúng, tôi cũng muốn ăn. Phù Tang hỏi Tưởng Lạc Du, chúng ta tới đó được không? Tưởng Lạc Du đứng đông cứng, được đó, nghe chị hết. Hai nhóc cười thầm. Kế hoạch thành công, bước 1 tấn công vị giác. Hai nhóc cầm 2 cây kem ra, chị ơi, chị thử của em nè, chị ăn đi ạ. Còn Tưởng Lạc Du đứng bên bịt miệng nôn ọe vì ghét đồ ngọt. Bước 2 tấn công vật lý, mấy người họ chèo thuyền ra sông, hai nhóc ngồi cùng Phù Tang, chị ơi chúng mình tới đảo nhỏ kia xem được không? Phù Tang trả lời, được. Còn Tưởng Lạc Du ngồi phía sau đầu dụi xuống nước nôn vì say sóng. Bước 3 tấn công khứu giác, Kiều Việt lên tiếng, hoa ở đây đẹp thật á. Yên Tuy hỏi, anh ơi, anh không mua hoa tặng chị sao? Tưởng Lạc Du dị ứng phấn hoa tay bịt mũi gượng trả lời, được anh mua, nhưng vừa tới gần thì, a chiêu, tôi mua bó hoa này. Hai nhóc cười thầm, cho chừa tội dám cướp chị của tôi. Phù Tang suy đoán, hình như hai đứa nhỏ không thích Tưởng Lạc Du lắm. Cô lên tiếng, tôi không thích hoa, anh không cần mua đâu, xin lỗi, anh đợi tôi chút nhé. Lạc Du thắc mắc quay lại, hả? Phù Tang kéo hai nhóc đi, hai đứa ra đây với chị. Tới một nơi, Phù Tang chất vấn, hai đứa không muốn chị đi xem mắt phải không? Hai nhóc mặt ủ rũ cúi gằm. Phù Tang thở dài, trong lòng nghĩ sao thì cứ nói vậy, chị sẽ không trách hai đứa đâu. Yên Tuy lên tiếng, em không muốn chị đi xem mắt. Kiều Việt em cũng vậy. Phù Tang hỏi, tại sao? Yên Tuy ngập ngừng, em sợ chị bị người ta cướp đi mất. Kiều Việt nhìn thẳng chị rồi nói, em sợ chị kết hôn rồi sẽ không cần em nữa. Sau đó ánh mắt hai đứa né tránh. Phù Tang nghĩ bụng, suy nghĩ của máy tạo oán khí dễ thương như vậy sao? Hệ thống thốt lên, ôi trời Phù Tang đại nhân. Nam chủ với phản diện đều rất thích cô, đều dựa vào dẫm vào cô, thành công lớn rồi. Phù Tang liền nói, sau này chị sẽ không đi xem mắt nữa. Yên Tuy ngạc nhiên, thật à? Hai đứa đều thốt lên, thật sao chị không lừa bọn em đấy chứ? Phù Tang xoa đầu hai đứa, chị sẽ không xa hai đứa đâu. Yên Tuy ngập ngừng, chị ơi. Phù Tang vẻ không hài lòng, nhưng hôm nay hai đứa làm vậy là hơi quá rồi nhé, anh ấy không làm gì sai cả, sao hai đứa cứ phải làm khổ người ta, làm như vậy là không hay, sau này không được thế nữa nghe, biết chưa hả? Cô cốc đầu từng đứa một cái, không thể tùy tiện làm người khác bị thương, ông ngoại mà biết sẽ thất vọng lắm đó. Hai đứa ăn năn đáp lời, em biết rồi, xin lỗi chị. Phù Tang mỉm cười, đáng yêu thế này mình khó mà giận tiếp được, biết sai là tốt rồi. Rồi cô đứng thẳng dậy, chị đi xin lỗi anh Tưởng Lạc Du một tiếng, hai đứa đợi ở đây xíu nha. Cả hai đều ngoan ngoãn, dạ, tốt quá chị không bị cướp đi mất, he. Bỗng có người phía sau xuất hiện, lấy khăn bịt miệng cả hai rồi mang đi. Chị ơi. Phù Tang tới gặp Tưởng Lạc Du, xin lỗi, em trai tôi gây rắc rối cho anh rồi. Lạc Du gãi đầu ngượng nghịu, không đâu, hai em ấy rất đáng yêu. Phù Tang rời đi, nói chung là hôm nay rất cảm ơn anh, em trai vẫn đang đợi tôi về trước đây. Lạc Du ngập ngừng, thế, anh kéo tay cô lại, Phù Tang, sau này chúng ta còn có thể gặp nhau sao? Rồi Lạc Du mới ngớ người nhìn xuống, bất giác nhận ra mình nắm tay cô ấy. Xin lỗi. Phù Tang mỉm cười nói, lần xem mắt này, tôi đi là vì ông ngoại, nếu gặp lại nhau, chúng ta là bạn bè đi, tạm biệt. Sau đó cô rời đi, còn Lạc Du thẫn thờ đứng nhìn theo cô, tới nơi Phù Tang nhòn ngó xung quanh, người đâu rồi? Cô bấm điện thoại gọi A Việt, người dùng bạn gọi đã tắt máy. Phù Tang nghi ngờ, sao lại tắt máy rồi? Hệ thống ra đây đi, giúp tôi tra xem hai đứa nhỏ đi đâu rồi. Hệ thống xuất hiện, yên tâm đi, tra ra ngay đây. Phù Tang đi xung quanh tìm, Yên Tuy, A Việt. Hệ thống sửng sốt, có chuyện gì vậy? Phù Tang vẻ lo lắng, vẫn chưa tra được sao? Hệ thống vẫn chăm chú, tạm thời không có cách nào xác định vị trí của nam chủ và phản diện, hai đứa dường như mất tích rồi. Phù Tang ngạc nhiên, mất tích ư? Nguyên tắc có cốt truyện như này không? Hệ thống đáp, không có. Bỗng có cuộc gọi đến Phù Tang, cô nhấc máy lên thì đầu dây bên kia, cố Phù Tang, Sở Yên Tuy và Kiều Việt hiện tại đang ở trong tay tôi. Phù Tang hỏi, anh là ai? Hắn trả lời, tôi là ai không quan trọng, nếu như muốn chúng bình an vô sự, trước 9 giờ sáng mai chuẩn bị 20 triệu tiền mặt, nhớ lấy, tuyệt đối không được báo cảnh sát, bằng không thì giết con tin. Phù Tang sững người, tôi muốn nghe tiếng của hai đứa nhỏ trước đã.
để chắc chắn rằng chúng đang an toàn, nhưng hắn ta liền tắt máy. Hệ thống sửng sốt, trong nguyên tắc không có đoạn này mà, làm sao đây? Phù Tang đại nhân. Phù Tang trấn an, đừng hoảng, bây giờ có thể thông qua hệ thống tra được địa điểm mấy đứa bị bắt cóc không? Hệ thống lấy máy ra, cô đợi chút, Phù Tang đại nhân. Bây giờ tôi không tra ra được hai đứa bị bắt đi đâu, nhưng có thể xác định được phạm vi đại khái, còn xác định vị trí chính xác thì tôi cần phải xin máy chủ điều tra. Phù Tang lên xe đáp được. Dẫn đường cho tôi, chúng ta nhanh chóng đến nơi gần nhất hai đứa. Bên khác, Kiều Việt và Yên Tuy dần tỉnh lại. Nơi này là, đây là đâu? Yên Tuy nói. Tôi nhớ là trước khi hôn mê có người đã bịt miệng và mũi chúng ta, xem tình hình bây giờ chúng ta hẳn là bị bắt cóc rồi. Yên Tuy tay bị trói sau, cậu dịch chuyển lên phía trước. Kiều Việt thắc mắc. Này, cậu muốn làm gì thế? Yên Tuy liền nói, nhân lúc bọn bắt cóc không ở đây, chúng ta phải nghĩ cách thoát khỏi đây. Yên Tuy gắng sức tới gần cái bàn. Ở đây có một cốc thủy tinh, chúng ta có thể làm vỡ nó. Chiếc cốc rơi xuống, dùng mảnh vỡ, nhưng tiêu rồi, bọn chúng trở lại rồi. Kiều Việt nói, mau, đừng cắt dây thừng, chúng ta giả vờ ngủ trước đã. Yên Tuy đáp được, đợi cho bọn họ lơ là cảnh giác, chúng ta hành động tiếp sau. Sau đó hai đứa giả vờ ngủ, tiếng bước chân đi tới gần, vẫn chưa tỉnh sao? Lượng thuốc cũng thật nhiều đó, ông chủ gọi điện cho cậu chưa? Có nói là khi nào thả người không? Tên đứng bên cạnh nói, không, cứ nhốt trước đã, trong thời gian ngắn, bọn họ phỏng chừng là không tìm được tới đây đâu. Tên với tẩu thuốc trên miệng lên tiếng, hắn ta mới đưa 500.000 trước ư, vẫn còn 1 triệu chưa thanh toán lần cuối đúng không? Đúng, nói thực ra thì chúng ta yêu cầu vẫn ít. Đứa nhỏ nhà Cố gia mới được có 1,5 triệu. Cô ta nói xong thì đi tới gần, sửng sốt nhặt mảnh vỡ lên, tên đó quay lại hỏi, cái gì vậy? Cô ta mỉm cười, không sao, chỉ là mấy con chuột nhỏ của chúng ta không nghe lời cho lắm. Rồi tên đàn ông nhìn thấy trên tay Yên Tuy có cầm mảnh vỡ, thằng quỷ nhỏ, hắn tới giật lấy, lại dám giở trò ở trước mặt ông. Chán sống rồi sao? Buông tay ra cho ông, tao bảo mày bỏ ra có nghe thấy không hả? Yên Tuy vẫn cố nắm chặt, cậu run rẩy mở mắt. Kiều Việt lên tiếng, buông cậu ấy ra, ông làm chúng tôi bị thương thì không thể nhận được tiền chuộc đâu. Tên khác đi tới đá Kiều Việt bay ra. Yên Tuy lo lắng, Kiều Việt, sau đó mảnh vỡ từ tay Yên Tuy được lấy ra. Lòng bàn tay cậu đầy vết xước, đau quá. Hắn đứng trước hai đứa nói, dám uy hiếp ông đây, mày nghĩ là Cố gia giao ra tiền chuộc là chúng mày có thể sống sao? Kiều Việt lên tiếng, nếu ông giết con tin, tôi dám đảm bảo ông sẽ không nhận được một cắc nào cả. Tên đó cợt nhả nói, ồ, vẫn mạnh miệng quá nhỉ. Hắn kéo áo xách cổ Kiều Việt, xem ra mày muốn được dạy dỗ. Yên Tuy ngồi dưới bị trói lên tiếng, dừng tay, chúng tôi sống thì chắc chắn sẽ có giá trị hơn. Tên đó hả lên, mày nói xem, giá như thế nào? Yên Tuy lên tiếng, nếu các ông có thể thả chúng tôi trở về bình yên, Cố gia chắc chắn sẽ trả ông nhiều tiền hơn, gấp nhiều lần số tiền người thuê trả cho ông, thậm chí là 10 mấy lần cũng không thành vấn đề. Nghe Yên Tuy nói vậy hắn ta khựng người lại, sau đó mới thả Kiều Việt ra. Thằng nhóc thông minh đấy, nhưng không sống được lâu. Một bên khác, Phù Tang đang lái xe tới, cô vừa đi vừa hỏi hệ thống, hai đứa ở đây sao? Hệ thống nói với cô, đã làm quen với chủ sở hữu rồi, tuyệt đối không có vấn đề. Tôi cũng vừa báo cảnh sát, chúng ta đợi cứu viện trước. Phù Tang phóng ga mạnh. Hệ thống hoảng hốt, Phù Tang đại nhân bình tĩnh đi. Xe cứ thế lao vù vù vào trong khu tự trị của họ. Mấy người họ hoảng hốt, cái gì? Phù Tang phá cửa xông vào, cô đi xuống với chiếc gậy trên tay. Hai nhóc thốt lên, chị. Hắn ta cáu gắt tới, cô tới đây làm gì? Cô có tin tôi trói cả cô lại không? Phù Tang lẳng lặng giơ gậy lên, hắn ta không kịp trở tay. Cô. Phù Tang đánh hắn một cú cực mạnh vào mặt. Dám trói người của tao, thật là không biết điều. Tên còn lại sửng sốt, cô Cố Phù Tang, sao cô tìm tới đây được? Phù Tang không nói gì, chỉ lẳng lặng tiến tới đánh một cú, nhưng hắn ta nhanh chóng né được. Phù Tang liền đá vào gối hắn, đau quá, hình như gãy chân tao rồi. Phù Tang đứng trước hai tên đó, dám động tới máy tạo oán khí của tao hả? Mày chán sống rồi hả? Hai tên đó run rẩy, đáng sợ quá. Sau đó Phù Tang đánh bọn chúng một trận, cứu tôi với, đừng đánh nữa. Ây da, chúng tôi không dám nữa đâu. Hai nhóc thì nhìn với ánh mắt sửng sốt, ngầu thì có đấy mà cũng hơi đáng sợ. Lúc sau Phù Tang dừng tay lại rồi chống gậy xuống nền, cô thở dài rồi ném vũ khí sang một bên, đi tới gần hai nhóc và cởi trói. Cô đau lòng nói, xin lỗi hai đứa nha, là chị không bảo vệ được hai đứa. Yên Tuy liền nói, không sao đâu chị. Còn Kiều Việt nắm tay chị ơi, chị có bị thương không? Phù Tang đáp, tất nhiên là không rồi, chị. Bỗng tên đó vực dậy cầm con dao lao từ phía sau, chết đi. Phù Tang nhanh chóng che chắn cho hai đứa trẻ, cẩn thận, máu phụt ra. Hai đứa hoảng hốt gọi, chị. Phù Tang hất tay hắn ta rồi trấn áp được hắn. Cô gượng sức nói, có chị ở đây, chị không để ai làm hại hai đứa đâu. Tên đó thì sửng sốt, ui, cô là quái vật sao? Lúc sau cảnh sát đi tới, đầu hàng đi, giơ hai tay lên. Phù Tang bị thương ở vai, hai nhóc tới gần hỏi thăm chị ơi, có phải chị đau lắm không? Cảnh sát tới rồi, chúng ta đi bệnh viện luôn. Phù Tang yếu ớt mỉm cười nói, chị không sao, vết thương nhỏ thôi mà, sẽ khỏi nhanh thôi. Nói dứt câu cô liền ngã ra. Hai nhóc hoảng hốt gọi,
chị ơi, cô dần nhắm mắt lại, hệ thống này, tôi sẽ chết sao? Trong phòng phẫu thuật các bác sĩ đang khẩn trương tiến hành, mau lên, đi chuẩn bị thêm túi máu, huyết áp của bệnh nhân đã xuống thấp rồi, bệnh nhân không ổn rồi. Chuẩn bị điện kích, Phù Tang lơ lửng cùng hệ thống, ta sắp chết rồi sao? Nhịp tim sắp ngừng rồi, hệ thống khoanh tay nói. Linh hồn thoát ra khỏi cơ thể luôn rồi, cô nói xem, cơ thể này e là không ổn rồi, để bổn hệ thống suy nghĩ một lát coi sao. Phù Tang liền hỏi, nhiệm vụ này gián đoạn giữa chừng, có phải ta sẽ được quay về không? Tại sao lại có chút không nỡ nhỉ? Cô liền xoay người, hai, đi thôi. Hệ thống luống cuống ngăn cô lại, không được, nhiệm vụ vẫn chưa hoàn thành, cô không được chạy, tôi có cách khác để cô tiếp tục hoàn thành nốt nhiệm vụ. Phù Tang liền hỏi, cách gì cơ? Không lẽ ngươi muốn để ta biến thành người thực vật rồi tiếp tục trông trẻ à? Hệ thống liền cười đều, he, thân xác này không được nữa, thì để tôi đổi cho cô cái khác. Phù Tang ngạc nhiên, hả, ngươi nghiêm túc à? Mấy năm sau, Phù Tang xuất hiện trong thân hình nữ sinh, cô đi giữa hành lang với những lời thốt lên xung quanh. Oà, nữ sinh này đẹp quá đi, đến từ đâu thế? Nghe nói là học sinh hôm nay mới chuyển đến đó, chuyển đến lớp nào vậy? Tôi phải đi coi mới được. Lớp 3 năm nhất nói hôm nay có học sinh mới chuyển đến. Vừa có trai đẹp của trường lại vừa có hoa khôi, phong thủy của lớp 3 năm nhất cũng tốt quá rồi, ngưỡng mộ chết mất thôi. Phù Tang sau đó bước lên bục giảng, giới thiệu với cả lớp, xin chào mọi người, tớ tên Phó Tang. Phó Tang và Phù Tang đồng âm nên phát âm giống nhau. Cô giáo giới thiệu, vì ba mẹ Phù Tang chuyển công tác nên bạn ấy chuyển tới trường chúng ta. Mấy đứa sau này phải hòa thuận với nhau đấy nhé. Phù Tang à, em trước tiên ngồi ở kia đã nhé. Phù Tang đáp vâng, cô đi tới chỗ ngồi. Mấy bạn học bàn tán, nhìn gần lại càng xinh hơn, nhất định là hoa khôi của trường rồi. Phù Tang ngó nghiêng xung quanh, sao hai bên đều không có ai ngồi vậy? Bỗng bạn nữ bàn trên đưa quyển sách xuống cho cô. Bạn học Phù Tang à, cậu biết Sở Yên Tuy và Kiều Việt không? Phù Tang ngạc nhiên, bạn đó lại thoải mái nói, tớ thấy bạn học Phù Tang nhìn quen lắm ý, giống với một chị gái mà tớ quen lúc còn nhỏ. Phù Tang cố gắng nghĩ, ai đây nhỉ? Bạn học cứ thao thao bất tuyệt, chị gái đó siêu xinh luôn. Còn Phù Tang thì cảm thấy ồn quá, cứ cảm thấy cái sự nhiệt tình này quen quen sao á. Hệ thống liền nhắc, Phù Tang đại nhân, nhỏ này là Thẩm Lộc Khê á, nữ chính của nguyên tắc ó, tra ảnh mang đây cho ta xem. Hệ thống vẻ không hài lòng, Phù Tang đại nhân, tôi cũng vừa mới xuyên qua đây với cô đó, thông tin vẫn cần phải đợi để sắp xếp đã. Phù Tang liền nói, hiệu suất làm việc của ngươi như vậy mà còn đòi thăng chức tăng lương à? Thẩm Lộc Khê vẫy vẫy, bạn học Phù Tang cậu sao thế? Phù Tang mới tỉnh lại, không sao, ngại quá, tớ trước đây quả thực chưa từng gặp các cậu. Thẩm Lộc Khê nhìn với ánh mắt thất vọng, là lớn lên giống nhau thật sao? Tôi dùng kinh nghiệm nhiều năm xuyên sách của tôi để thề luôn, không thể nào. Cô hí hửng bừng bừng nói, cậu có biết không, Sở Yên Tuy và Kiều Việt là hai nhân vật làm mưa làm gió ở trường chúng ta đấy. Bạn học Phù Tang cậu có hứng thú muốn biết một chút không? Thử thăm dò chút, nếu như là Cố Phù Tang thì chắc chắn sẽ tò mò về nam chính và phản diện, cái đó. Bỗng có chuông kêu. Vào lớp rồi, có chuyện gì để ra chơi nói tiếp đi. Thẩm Lộc Khê đáp được. Phù Tang chống cằm nghĩ bụng, máy tạo oán khí của mình ở trường nổi tiếng vậy sao? Không biết sao mà lại nổi tiếng nhỉ? Bỗng có người đẩy cửa vào. Sở Yên Tuy, đi học muộn mà không biết báo cáo sao? Ra ngoài. Phù Tang sửng sốt. Đây là máy tạo oán khí của mình ư? So với hồi nhỏ không thể nói là y như đúc, mà phải nói là không liên quan gì luôn. Hệ thống, ngươi chắc đây là nam chính chứ? Sao lại biến thành yêu nghiệt như vậy chứ? Mình vẫn thích máy tạo oán khí nhỏ nhắn ngoan ngoãn đáng yêu kia cơ. Thương lượng chút nhé, đổi lại cho ta người khác đi. Hệ thống liền nổi giận. Cô tưởng là rau cải trắng ở chợ rau à mà muốn đổi là đổi được. Ngay lúc đó Sở Yên Tuy đi qua. Sở Yên Tuy, em đây là có thái độ gì? Yên Tuy ậm ừ. Yên Tuy nhìn sau lưng Phù Tang, mới đến à? Cậu liền cất lời, bạn học, tôi không thích ngồi cùng bàn với người khác. Cậu đổi chỗ đi. Phù Tang liền đáo, à xin lỗi, tôi vừa mới sắp xếp xong lười đổi chỗ lắm. Yên Tuy sửng sốt, chị. Phù Tang chất vấn, này bạn, bình thường cậu cũng bất lịch sự như vậy sao? Còn Yên Tuy thì kinh ngạc, chị, sao lại? Cậu nắm chặt tay, sau đó đi ra ngoài, lớp học xì xào bàn tán. Sở Yên Tuy đi ra cửa làm gì vậy? Cậu ấy không học hả? Sở Yên Tuy đứng nghiêm vẻ mặt không tình nguyện, báo cáo. Thấy vậy cả lớp sửng sốt, đột nhiên Sở Yên Tuy nghe lời thế á, hôm nay là ngày gì vậy? Cậu ấy cũng biết báo cáo sao? Cô gái cũng sửng sốt, nghe mọi người như vậy thì Phù Tang cũng ngạc nhiên nhìn cậu. Hả? Yên Tuy tức giận ném cặp xuống ghế. Cô giáo nói, được rồi, các em đừng ồn ào nữa, ngồi vào chỗ đi. Hôm nay chúng ta sẽ học về khái niệm tập hợp. Cả lớp mở trang 13 sách giáo khoa ra. Yên Tuy ngồi học nhưng chỉ đánh mắt sang Phù Tang. Phù Tang thấy cậu nhìn chằm chằm, chẳng lẽ thằng bé nhận ra tôi rồi? Hệ thống liền nói, không đâu, bây giờ cô là một người hoàn toàn khác. Hệ thống trọng sinh chúng tôi rất chặt chẽ. Thật sao? Tiếng chuông kêu lên. Phù Tang bị nhìn cả tiết học, cuối cùng cũng tan học. Yên Tuy đứng dậy tới gần cô, cậu tên gì? Phù Tang ngập ngừng trả lời, Phù Tang. Nghe vậy Yên Tuy càng sửng sốt, Phù Tang. Bỗng có bạn học chạy tới. Bạn học Sở, cô giáo gọi cậu tới văn phòng, còn cả bạn học Kiều,
Cậu nói cậu ấy một tiếng nhé. Yên Tuy liền quay đi. Tôi không thân với Kiều Việt, chuyện của cậu ta đừng phiền tới tôi. Phù Tăng nghĩ bụng, sao hai máy tạo oán khí trở mặt thành thù rồi, lẽ ra không như vậy chứ nhỉ, có chuyện gì vật, tốt nhất cô nên cho tôi một lời giải thích hợp lý. Hệ thống ngập ngừng, vì cái chết của cô nên hai người đó xảy ra hiểu lầm, việc cô phải làm bây giờ là giúp hai người họ trở lại như lúc đầu. Phù Tăng suy đoán, hiểu lầm ư, tôi chết rồi thì còn hiểu lầm gì nữa. Hệ thống liền nói, chuyện này thì cô phải tự mình đi điều tra rồi giải quyết thôi. Lộc Khê lên tiếng, Phù Tăng này cậu lợi hại thật đấy, vừa tới đã khiến Sở Yên Tuy chủ động nói chuyện với cậu rồi. Phù Tăng liền nói, chuyện cậu ta chủ động nói chuyện với người khác có gì ghê gớm chứ. Lộc Khê chuyên gia bàn tán không bỏ lỡ việc nào. Cậu không biết hả, cậu ấy nổi tiếng lạnh lùng, người khác khó tới gần lắm, bây giờ cậu ấy chủ động như thế, rất có thể muốn theo đuổi cậu. Phù Tăng ngạc nhiên, hả? Cô chống cằm suy nghĩ, máy tạo oán khí theo đuổi mình ư? Đúng là chuyện khó tin. Còn Thẩm Lộc Khê nghĩ bụng, hình như cậu ấy chẳng có hứng thú gì với Sở Yên Tuy. Cô liền kéo tay Phù Tăng, thôi không nói nữa, chúng mình cùng đi học thể dục đi. Phù Tăng liền đáp, tớ hơi không thoải mái, muốn nghỉ ở lớp một chút, cậu đi đi. Thẩm Lộc Khê hỏi, cậu không thoải mái chỗ nào? Phù Tăng đáp lời, tớ hơi mệt. Sau đó Lộc Khê cũng thôi, vậy cậu nghỉ ngơi đi nhé. Làm thân thất bại, Phù Tăng ngồi trong lớp nằm ườn ra bàn, thể lực sau khi trọng sinh không ổn. Yên Tuy đi tới đứng trên bục giảng nhìn cô, không chỉ là tên, mà ngoại hình đến cả thần thái cũng giống. Con người có đầu thai được không? Sao có chuyện đó được chứ? Chị ấy không thể quay lại nữa rồi. Bỗng Phù Tăng tỉnh lại, thấy Yên Tuy vừa lướt qua mình. So với học sinh thì cậu giống một tên côn đồ hơn. Yên Tuy liền đứng lại, cậu có gì bất mãn với tôi sao? Bạn Phù Tăng. Phù Tăng mỉm cười, không, dáng vẻ lưu manh này của cậu tôi chẳng ưa. Yên Tuy hỏi, vậy sao? Vậy bạn Phù Tăng thích kiểu như thế nào? Yên Tuy tới gần Phù Tăng chất vấn, vậy bạn Phù Tăng thích kiểu như thế nào? Cô liền nói, thân thế bi thảm có thể chế tạo oán khí. Hệ thống dãy lên, cô đang nói cái quái gì thế? Thần kinh sao? Phù Tăng thản nhiên nói, lời thật lòng mà thôi. Yên Tuy mỉm cười, sở thích của bạn Phù Tăng cũng đặc biệt thật đấy, rất giống một người mà tôi quen biết. Phù Tăng chất vấn, vậy sao? Thế giới lớn như vậy có người giống thì cũng rất bình thường. Yên Tuy đáp lời, đương nhiên. Rồi cậu liền rời đi. Phù Tăng nghĩ bụng, máy tạo oán khí của mình tại sao lớn lên rồi lại trở nên khó đối phó như vậy. Hôm đó Yên Tuy về nhà rồi tắm rửa nhưng luôn nghĩ tới hình ảnh Phù Tăng. Phù Tăng, tại sao lại trông giống chị như vậy? Bỗng có chuông điện thoại kêu. Tin nhắn của Kiều Việt từ tháng 4 tháng trước là ông ngoại bảo cậu về nhà, còn gần đây ở trường có một người rất giống chị mới chuyển đến. Yên Tuy vừa đọc tin nhắn vừa lau người. Tiểu tử Kiều Việt này. Sau đó là chuông điện thoại gọi tới. Alo, có chuyện gì? Kiều Việt nói đầu dây bên kia, lớp chúng ta có phải có một học sinh chuyển tới rất giống chị hay không? Yên Tuy liền nói, đúng là rất giống, chỉ là, thế thì sao chứ? Cậu muốn tìm vật thay thế sao? Sau đó cậu tắt máy. Cậu nhìn những hình ảnh chụp cùng chị đặt trên bàn, chị đã đi rồi, bất kỳ ai cũng không thể thay thế chị ấy được. Một bên khác, Phù Tăng đi tới lớp thấy chỗ ngồi trống trơn, lại cùng bỏ học, đều là mấy tên tiểu quỷ thối gì vậy? Thẩm Lộc Khê sáng sớm đã hớn hở, bạn học Phù Tăng mới sáng sớm đã thở dài vậy, tâm tình không tốt sao? Phù Tăng lạnh lùng nói, không có gì. Cô nghĩ bụng, hai, mấy đứa nhỏ khiến người khác yêu thích giờ không trở lại được nữa rồi. Làm sao đây? Cô hỏi Lộc Khê, hai người bọn họ có thường xuyên trốn học sao? Lộc Khê liền nói, cũng không tính là thường xuyên, thỉnh thoảng sẽ tới muộn chút. Sở Yên Tuy là vì thành tích kém, lại hay đánh nhau, giáo viên cũng lười quản. Kiều Việt là bởi vì thành tích quá tốt, giáo viên mắt nhắm mắt mở cho qua. Nghe vậy Phù Tăng sững người, hai tiểu quỷ này. Ngay lập tức Lộc Khê an ngay viên phấn vào đầu. Giáo viên quát lên, giờ học sáng sớm thì cũng là giờ học mà, đừng nói chuyện phiếm nữa. Phù Tăng sau đó mở sách ra, nhưng cô chống cằm nghĩ, mấy năm mình rời đi rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì mà lại khiến cho hai người thay đổi lớn như vậy. Sau đó cô đứng dậy, hệ thống, đã sắp xếp tư liệu xong chưa? Tôi muốn miến mấy năm qua đã xảy ra chuyện gì. Cứ thế này thì không được. Hệ thống liền nói, sau khi cô chết, Cố Nam Thư vô cùng đau buồn, mặc dù ông ấy chăm sóc mấy đứa nhỏ đầy đủ nhưng lại không hề hiểu rõ nội tâm mấy đứa nhỏ. Mấy đứa nhỏ bởi vì cái chết của cô mà sinh ra chút hiểu lầm, dẫn tới quan hệ giữa hai bên trở nên xấu đi. Phù Tăng ngạc nhiên, tôi chết thì có thể có hiểu lầm gì chứ? Hệ thống kể tiếp, thì bởi vì cô chết rồi, không có ai kết nối tình cảm giữa hai đứa nhỏ, nên mới cứ luôn xảy ra hiểu lầm, nhiều sự hiểu lầm liền thành ra kết oán kết thù. Cô mau chóng nghĩ cách làm trung gian giữa hai người họ một lần nữa đi á. Phù Tăng ngậm ngùi, đúng là không đáng tin. Phù Tăng vấp vào người đi phía trước, cô thốt lên, Ngô, Ngô Á. Cậu Ạn Học liền nói, đi đường mà không có mắt sao, hay là vội đi đầu thai? Phù Tăng sững người, Kiều Việt ư? Kiều Việt vô thức gọi, chị, rồi cậu ấy lại sững người lại, không, cậu ấy không thể nào là chị được, xin lỗi, nhận nhầm người rồi. Phù Tăng nghĩ bụng, nhóc Việt của mình vậy mà đã học được cách gây khó dễ cho người khác rồi sao? Còn Kiều Việt thì nghĩ, chắc cậu ấy chính là học sinh mới chuyển đến mà trông rất giống với chị đây nhỉ. Đúng là rất giống, nhưng rốt cuộc vẫn không phải là chị. Sau đó cậu quay người rời đi.
Phía sau Phù Tang mọi người cứ lấy điện thoại ra chụp choẹt. Chuyện gì thế? Mới nãy hot boy đụng trúng học sinh mới chuyển đến sao? Nhỏ này cũng ghê thật đó, mới chuyển đến mà đã quyến rũ được nam thần rồi. Sao tôi cứ thấy ánh mắt hai người này không thích hợp lắm ấy nhỉ? Mau, đưa lên diễn đàn trường đi. Bỗng Thẩm Lộc Khê hớt hải chạy vào lớp gọi, Phù Tang thì trầm tư nghĩ, mấy đứa nhóc của mình, đứa nào đứa nấy đều bị làm sao không biết. Lộc Khê chạy vào nắm cổ tay Phù Tang tới đây mau, bọn họ nói Sở Yên Tuy đi viện rồi. Phù Tang sững người, xảy ra chuyện gì? Yên Tuy đang bị phụ huynh chửi mắng, cái thứ không có giáo dục như mày vậy mà lại dám đánh con trai của tao hả? Chuyện này chưa xong đâu. Bà nắm lấy cổ áo Yên Tuy, thằng danh, sau đó giơ tay cao. Xem hôm nay tao dạy dỗ mày thế nào. Ngay lập tức Phù Tang xuất hiện bắt lại tay bà ta tức giận nói, con nhóc này ở đâu ra thế, bớt lo chuyện bao đồng đi. Yên Tuy ngạc nhiên, cậu tới đây làm gì? Phù Tang đáp lời, tới chống lưng cho cậu. Bà ta nghe vậy khoanh tay cười khẩy, mày chống lưng cho nó hả? Mày có chống nổi không đó? Đúng là tấm chiếu mới chưa trải sự đời. Phù Tang cười khẩy, chống nổi hay không nổi không phải chút nữa là biết sao? Cô thấy nhà Sở Yên Tuy có tiền nên muốn ăn vạ đòi tiền cậu ấy đúng không? Bà ta hoảng hồn, cái gì mà đòi tiền, phiền mày làm rõ nhé, là nó đánh con trai tao nhập viện, bồi thường chút tiền lẽ nào không phải là việc nên làm sao? Phù Tang quay sang nhìn Yên Tuy, nhìn tôi làm gì? Cậu ta mắng chị tôi chỉ là phòng vệ chính đáng thôi. Nghe vậy Phù Tang quay sang nói, nghe gì chưa? Chúng cháu phòng vệ chính đáng thôi. Bà ấy nổi giận, chúng mày, đúng là thèm đánh. Phù Tang chất vấn, muốn đánh cháu hả? Hoàn toàn không thành vấn đề. Mang điện thoại ra ghi hình lại đi, quay rõ là cô ta đánh tôi trước vào, một học sinh cuối cấp 3 yếu đuối như tôi phòng vệ chính đáng thôi. Sau đó Yên Tuy cũng lấy điện thoại ra, yếu đuối ư? Một chút cũng nhìn không ra đấy. Phù Tang bước lên, nào, đánh đi, cháu đảm bảo sẽ không ăn vạ cô. Hai mẹ con bà ta nổi giận nắm chặt tay. Con danh láo toét. Phù Tang liền nắm cổ tay bà ta, nói thật thì cháu không động tay với phái nữ, nhưng cô thô lỗ như vậy, cháu chỉ đành miễn cưỡng thôi. Phù Tang đẩy mạnh bà ta ngã ngửa, được lắm, vậy mà dám ra tay với tao, bà đây sẽ cho chúng mày bồi thường chết con mẹ chúng mày luôn. Phù Tang liền nói, vừa nãy là cô muốn đánh cháy rồi tự lăn ra ngã đấy chứ, cháu phòng vệ chính đáng mà, điện thoại đã ghi lại hết rồi. Bà ta liền cạn lời, chúng mày, ghi với không ghi cái gì, tao đếch biết, tao chỉ biết là chúng mày đánh tao. Phù Tang liền nói, đúng là biết chơi xấu. Yên Tuy đứng sau nhìn cô nghĩ bụng, cậu ấy thật sự rất giống chị. Cậu liền kéo tay Phù Tang lại, tôi có thể tự giải quyết được, cậu trở về đi. Phù Tang phản bác, không được, cậu chính là máy. Hệ thống nhanh chóng ngăn lại, không được để ai biết cô là Cố Phù Tang, nếu không sẽ gây ra tình trạng hỗn loạn á. Phù Tang chán nản, phiền phức thật đó, rồi đành nói, bạn học với nhau thì giúp đỡ lẫn nhau, sao có thể để cậu bị loại người đó ức hiếp chứ? Yên tâm đi, tôi có thể giải quyết được. Yên Tuy lại nói, cậu không giải quyết được, nhưng Phù Tang hất tay cậu ra, trước đó thế mà lại không phát hiện cậu cứng đầu như vậy. Yên Tuy ngạc nhiên, trước đó cậu ta từng gặp mình sao? Bác sĩ chạy tới, người nhà bệnh nhân ở đâu vậy? Bệnh nhân đã tỉnh rồi. Bà ta liền đi theo bác sĩ mà khóc sướt mướt, bác sĩ, tôi là mẹ của thằng bé. Bác sĩ giải thích, chúng tôi đã xử lý các vết chảy xước bên ngoài, cơ thể chỉ có chút bầm tím thôi, không có gì đáng ngại cả, cô mau vào xem thử đi. Bà ta đi theo, được, còn quay lại gân mặt gân cổ lên với hai người. Các người đợi đó, bà đây nhất định sẽ cho các người biết thế nào là lễ độ. Nhưng hai người họ hoàn toàn không để ý. Phù Tang xoa xoa cằm mỉm cười, đánh không tệ, mức độ nặng nhẹ rất vừa phải. Yên Tuy ngạc nhiên hỏi, cậu không thấy tôi đáng sợ sao? Phù Tang cười hì hì, cậu ta gây sự, cậu chẳng qua chỉ phòng vệ chính đáng mà thôi, có gì đáng sợ chứ? Yên Tuy liền hỏi, sao cậu lại tin lời tôi như vậy, nhỡ đâu là tôi gây sự thì sao? Phù Tang thản nhiên, nhưng trực giác nói cho tôi, cậu sẽ không nói dối. Yên Tuy bảo với Phù Tang, cậu mau đi, tôi sẽ xử lý chuyện phía sau. Nhưng Phù Tang lại nói, cậu xử lý thế nào cứ để tôi. Yên Tuy kể lại, con trai bà ta đã làm rất nhiều chuyện bất hợp pháp, tôi đã cho người đi thu thập chứng cứ phạm tội của cậu ta rồi. Bọn họ không dám làm gì đâu, cậu yên tâm đi. Phù Tang ngạc nhiên, xem ra thằng bé thực sự đã lớn rồi. Sau đó hai người cùng ra về. Yên Tuy lên tiếng, hôm nay coi như tôi mắc nợ cậu một ân tình, cậu muốn gì? Phù Tang liền nói, không có yêu cầu gì khác, chỉ hy vọng cậu. Cô nhìn chằm chằm sang bộ đồ của Yên Tuy, mặc y phục thì mặc hẳn hoi, đừng có mà không nghiêm túc, cậu học tập Kiều Việt đi, mặc dù tính tình không tốt, nhưng ít nhất cũng ăn mặc chỉnh tề và lại còn. Yên Tuy liền hỏi, cậu rất quen thân với Kiều Việt ư? Phù Tang liền dừng lại, từng gặp nhau một lần. Yên Tuy chất vấn, vậy sao, cho nên nhất kiến trung tình rồi ư? Cậu áp sát Phù Tang, bạn học Phù Tang, đừng có mà so sánh tôi với cậu ta, ân tình tối nay tôi sẽ không quên, nhưng mà sau này đừng có nhắc đến tên cậu ta ở trước mặt tôi, đã hiểu chưa? Phù Tang nhìn theo sau cậu, xem ra tình anh em giữa hai đứa nhỏ đã hoàn toàn rạn nứt rồi, mặc dù tức giận nhưng vẫn cứ đưa người về tận nhà. Yên Tuy đi theo sau Phù Tang tới cửa cất tiếng, tôi tới nơi rồi, cậu không cần tiễn thêm nữa đâu.
Sau đó Yên Tuy đứng nhìn theo Phù Tang vào nhà, tâm tình cậu phức tạp. Sáng sớm Yên Tuy đi tới trường ngáp ngắn ngáp dài, sao lại mơ thấy Phù Tang nhỉ? Cậu nhìn mình trong gương, nghĩ tới lời Phù Tang nói hôm qua, mặc quần áo cho đàng hoàng, đừng có xộc xệch như thế. Mặc dù thấy phiền nhưng vẫn rất nghe lời. Yên Tuy chỉnh lại quần áo còn thắt cà vạt vào, cậu đi qua hai bạn nữ thì nghe thấy họ đang bàn tán. Mau xem, đây chẳng phải Phù Tang và Kiều Việt sao? Hai người họ thân với nhau như vậy từ khi nào nhỉ? Xem đi này. Yên Tuy đi qua nghe được. Phù Tang và Kiều Việt ư? Cậu rút điện thoại ra, là hình Phù Tang đang đứng cùng Kiều Việt. Ồ, bỗng Kiều Việt đi tới, cho tôi qua. Thấy Kiều Việt, Yên Tuy không tránh đường mà còn dùng chân ngăn lại. Hai người nhìn nhau với ánh mắt thù hằn. Kiều Việt liền đá chân cậu xuống. Điên hả? Rồi cậu đi qua. Hai người họ ngồi trong lớp mà không thèm nói chuyện. Mọi người bàn tán, hai hot boy của trường hôm nay cùng đến lớp á. Mặt trời mọc đằng tây rồi sao? Tiếng chuông báo vang lên. Phù Tang vội chạy tới lớp, cô vội đặt cặp lên bàn, gục đầu xuống ngủ. Yên Tuy chống cằm nhìn cô nghĩ bụng, tại hôm qua về muộn quá sao? Đúng rồi. Cậu đặt lon nước sang bàn Phù Tang, thấy vậy Kiều Việt nghĩ bụng, hôm qua mình đụng phải cô gái này, không ngờ hôm nay cậu ta lại ngồi ở đây, nước ngọt này là của Sở Yên Tuy. Không ai có thể thay thế chị. Yên Tuy đánh mắt sang nhìn Kiều Việt rồi quay đầu đi. Hệ thống dãy dụa, cô vẫn chưa ngủ đủ à? Phù Tang ngáp dài. Cô đến không phải để ngủ mà là để nối lại quan hệ của nam chủ và phản diện. Cô có biết bầu không khí giữa hai người họ khi nãy căng thẳng tới mức nào không? Phù Tang thở dài. Được rồi, cô đừng có làm nhảm xung quanh tôi nữa, tôi có tính toán riêng. Hệ thống tò mò, cô tính thế nào? Phù Tang liền hất hệ thống đi. Im miệng đi, tôi phải về ngủ tiếp. Khi ra ngoài trời sầm lại thế này không biết tiết thể dục lát nữa có học được không? Quả nhiên mới được nửa tiết thì giải tán đi về. Hệ thống nhắc nhở. Về lớp học ngay, trời sắp mưa rồi. Phù Tang đáp, biết rồi. Bỗng cô thấy Kiều Việt đang ngồi ru rú một góc. Kiều Việt ư? Sao em ấy lại ở đây? Kiều Việt ngồi gục trong góc. Phù Tang đi tới sững người. Kiều Việt, em ấy bị sao thế? Hệ thống nói, phản diện đang sợ sấm chớp đó. Phù Tang ngạc nhiên. Kiều Việt sợ sấm ư? Sao hồi nhỏ chưa từng thấy em ấy sợ như vậy? Hệ thống nói tiếp, cô thấy một đứa trẻ ăn nhờ ở đậu nhà người ta có thể khiến cô lo nghĩ sao? Chẳng qua chỉ là nhẫn nhịn chịu đựng mà thôi. Nghe vậy Phù Tang sững người, cô đặt hai tay lên vai cậu ấy. A Việt, nhưng Kiều Việt vẫn nhắm tịt mắt. Hệ thống nói với cô, bây giờ việc quan trọng nhất là mau chóng an ủi phản diện, đây chính là lúc để chúng ta thể hiện đấy. Phù Tang bối rối, an ủi thế nào? Gặp phải kiến thức chưa được tiếp thu. Phù Tang lấy điện thoại tra thử, làm thế nào để an ủi người sợ sấm? Có rồi, là cái này. Sau đó cô tới gần A Việt đặt tay lên vai cậu. Kiều Việt mới ngẩng đầu lên. Phù Tang nói, đừng sợ, tiếng sấm đã là cái cóc khô gì, những con ma đang lơ lửng bên cạnh chúng ta kia còn đáng sợ hơn tiếng sấm nhiều. Chỉ là cậu không nhìn thấy mà thôi. Kiều Việt rưng rưng nước mắt càng sợ hơn, cậu liền đẩy Phù Tang ra. Hệ thống bực bội nói, Phù Tang đại nhân, cô cố ý đấy à? Có ai mà lúc người khác đang sợ hãi lại đi nói cho người xung quanh toàn là ma chứ? Phù Tang ngậm ngùi, được rồi, đừng có gào cái mỏ lên nữa. Trên điện thoại nói, phân tán sự chú ý của cậu hoặc là ôm cậu ấy. Phù Tang sau đó nắm chặt cổ tay Kiều Việt sững người. Cái bên ngoài tiếng sấm ầm ầm kèm theo mưa. Phù Tang ôm lấy khuôn mặt cậu, đừng sợ. Kiều Việt dụi người gần Phù Tang, cậu nghĩ bụng, cảm giác quen thuộc quá. Kiều Việt nhắm mắt gọi, chị. Nghe vậy Phù Tang sửng sốt, nhìn tai đỏ quá trời của cậu. Phù Tang mỉm cười vuốt vuốt hai tai cậu ấy, thú vị ghê. Kiều Việt quát lớn, đủ rồi. Cậu nhìn chăm chăm vào ánh mắt Phù Tang, cô ấy liền hỏi, không sợ nữa sao? Kiều Việt ngượng ngùng, Phù Tang nhìn ánh mắt né tránh của cậu ấy, vẫn giống như hồi nhỏ, dễ mắc cỡ ghê, nhưng mà lúc nhỏ đáng yêu hơn, cứ dính lấy mình miết, không có giả ngầu như bây giờ. Kiều Việt hồi nhỏ nắm tay Phù Tang, chị ơi, ở cùng em thêm một chút được không? Tiếng sấm càng to hơn. Kiều Việt bắt lấy tay Phù Tang, cậu sợ hãi. Phù Tang xoa xoa mái tóc cậu, tôi có đứa em trai, cũng sợ sấm, không sao đâu, tôi có thể ở cùng cậu đợi đến khi mưa tạnh. Lúc sau khi trời tạnh mưa, Kiều Việt vẫn nắm lấy tay Phù Tang, hai người ngồi bên ghế. Kiều Việt cất tiếng, cảm ơn. Bên kia có tiếng bước chân đi tới. Yên Tuy đứng nhìn thấy họ đang ngồi nắm tay nhau, đó là, cậu khó chịu thắc mắc, bọn họ có quan hệ gì? Tối đó Sở Yên Tuy đi dầm mưa trở về, thấy đôi dép bên ngoài. Kiều Việt về rồi ư? Vào trong nhà người giúp việc thấy anh đã cằn nhằn, thiếu gia Yên Tuy, sao lại bận rộn ở công ty đến muộn như vậy nữa rồi? Thiếu gia Kiều Việt hôm nay về nhà sớm, hơn 7 giờ là đã về tới nhà rồi, cậu đợi chút, tôi đi nấu canh gừng cho cậu. Nhưng Sở Yên Tuy nói, không cần đâu, tôi về phòng trước. Về tới phòng, Sở Yên Tuy kéo ghế ngồi xuống vẻ mệt mỏi, cậu xoa xoa trán đau đầu. Sau đó rút điếu thuốc ra, nhìn điếu thuốc châm lửa anh nghĩ bụng, chỉ khi hút thuốc thì cơn đau mới bớt dữ dội hơn. Cậu vừa hút thuốc vừa nhìn tấm ảnh chụp cùng Phù Tang. Chị, không muốn để chị nhìn thấy mình như này, anh liền úp tấm ảnh xuống. Sau đó là đến điếu thứ hai, Sở Yên Tuy nằm ra ghế hút thuốc cảm giác nhẹ nhõm. Chị có tin là có người rất giống chị không? Nghĩ tới hình ảnh hai người họ nắm tay nhau hồi chiều,
thật sự là nhất kiến trung tình sao? Sở Yên Tuy vừa hút thuốc vừa nghĩ bụng, Kiều Việt nhất định là đang để Phù Tang làm thế thân, mình sẽ không để người khác thay thế chị. Cùng lúc đó ở phòng bên cạnh, Kiều Việt ngồi dưới sàn đang sửa xe lăn cho ông ngoại. Sau đó anh tháo kính ra, câu suy nghĩ tới Phù Tang, không thể không nói, một số hành động của cậu ta thật sự rất giống chị, đặc biệt là về phương diện an ủi người khác. Kiều Việt cầm tấm ảnh lên nhìn. Trên thế giới làm gì có hai người nào hoàn toàn giống nhau được, nhất định là có ngọn nguồn bên trong. Sau đó Kiều Việt lấy điện thoại ra nghe, alo, phiền tra giúp tôi tư liệu của một người. Cô ấy tên là Phù Tang. Hôm sau tới trường, Sở Yên Tuy nằm bò trên bàn bởi vì dầm mưa nên rất đau đầu. Phù Tang tới gần cậu, bỗng cô bị dọa một phen. Kiều Việt đưa cho Phù Tang một hộp sữa bò, đây là quà cảm ơn cho hôm qua. Phù Tang nghĩ bụng, đừng là sữa trắng, đừng mà. Phù Tang nhận lấy rồi uống thử, vị dâu không tệ. Kiều Việt mỉm cười nói, tôi biết là cậu sẽ thích mà. Mấy bạn nữ trong lớp đi qua thì ngạc nhiên. Cậu ta thân với Kiều Việt như vậy từ khi nào thế? Cậu chưa đọc bài đăng của trường sao? Cậu ta cố ý đâm vào Kiều Việt đó, đúng là không biết xấu hổ. Dụ dỗ người khác, tôi nghe nói Phù Tang là hình như là thanh mai trúc mã của họ, sao có thể chứ? Tuyệt đối đừng tung tin. Sở Yên Tuy mặt cúi gằm nhưng nắm chặt tay đập bàn, vẽ mặt cậu khó chịu nói, đừng ồn ào nữa. Sau đó Sở Yên Tuy kéo tay Phù Tang đi theo tôi. Phù Tang ngơ ngác, này. Sau đó cô cũng đành đi theo Sở Yên Tuy. Kiều Việt đứng nhìn thì khó chịu, mọi người bàn tán, tình huống gì vậy? Lẽ nào là tình Tây Ba ư? Sở Yên Tuy dẫn Phù Tang tới một nơi, anh bỗng dừng lại khiến Phù Tang đi theo sau đâm vào lưng anh. Sở Yên Tuy lạnh lùng hỏi, cậu yêu đương với Kiều Việt sao? Nghe vậy Phù Tang ngạc nhiên. Phù Tang sửng sốt nghĩ bụng, tôi với máy tạo oán khí có yêu đương gì đâu chứ? Cậu ta vừa ngủ đã bị ngốc rồi à? Hệ thống hiện lên nói, nam chủ ghen rồi. Vì cậu với Kiều Việt đi gần nhau quá. Phù Tang thở dài, đây là nỗi phiền não của việc nuôi dưỡng hai máy tạo oán khí, còn phải hứng mưa gió, 100 cách tổng tài bá đạo theo đuổi vợ yêu. Sở Yên nhìn thấy sắc mặt Phù Tang thì nghĩ bụng, nha đầu này muốn gì vậy? Phù Tang tiến tới gần Sở Yên Tuy, hôm nay em ấy có gì đó không đúng lắm. Bỗng Sở Yên Tuy ôm Phù Tang qua, rồi nói nhỏ vào tai cô, Kiều Việt đang coi cậu là thế thân, cậu biết không? Phù Tang ngạc nhiên, thay thế ai? Sở Yên nói liền hỏi, chưa ai nói với cậu rằng cậu rất giống Cố Phù Tang sao? Phù Tang ngửi thấy mùi oán khí quen thuộc này, cô hít thở sâu. Cô liền nói, nếu cậu muốn coi tôi là chị gái cậu, cũng không sao. Yên Tuy ngạc nhiên, cái gì? Phù Tang hít vào mùi oán khí quen thuộc, cả cơ thể được thả lỏng. Sở Yên Tuy sững người nhìn cô nghĩ bụng, cậu ta đang giả ngốc sao? Người bình thường nghe đến việc mình bị coi như thế thân nhất định sẽ vô cùng phẫn nộ. Sao cậu ra không có chút phản ứng nào vậy? Sở Yên Tuy ôm mặt vì tối qua ướt mưa, cảm lạnh đau đầu. Phù Tang khựng người nhìn cậu, sau đó nắm vạt áo kéo lại gần. Cậu sờ lên khuôn mặt Sở Yên Tuy, cậu hay đau đầu sao? Sở Yên Tuy sững người, sau đó cậu lùi lại. Phù Tang, rốt cuộc cậu là ai? Phù Tang hỏi lại. Cậu nghĩ tôi là ai? Bỗng chuông báo vào lớp. Sở Yên Tuy xoay người đi, Kiều Việt không phải người tốt, tránh xa cậu ta ra. Sau đó Sở Yên Tuy rời đi, còn Phù Tang đứng lại ngơ ngác không hiểu chuyện gì. Hệ thống nói, cứ cảm thấy sự việc đang phát triển theo hướng gì đó không đúng lắm. Phù Tang nghĩ bụng, phát ngôn nguy hiểm gì vậy? Cô vừa đi vừa nghĩ, mối quan hệ của hai người họ căng thẳng như vậy, làm sao để khôi phục đây? Bỗng có tiếng nói, đại ca, chính là cô ta. Trước mặt Phù Tang là một đám đàn ông chỉ vào mặt cô, lần trước ở bệnh viện cô ta đã ra mặt cho đứa trẻ con đó. Phù Tang ngạc nhiên hỏi, cậu nói tôi hả? Một tên băng bó đầy đầu khóc lóc, không phải cô thì còn ai vào đây nữa, đại ca có thể làm chủ cho tôi. Trương Tự Bạch miệng ngậm điếu thuốc nói, vì một nữ mà tao cũng phải ra mặt giúp mày hả? Mày có hèn nhát quá không? Hắn liền nói, cô ta không phải nữ sinh bình thường, cô ta là bạn gái của Sở Yên Tuy. Phù Tang nghĩ bụng, đúng là đáng ăn đập. Sau đó Trương Tự Bạch ném điếu thuốc xuống rồi dẫm nát. Anh tiến tới trước Phù Tang, mắt nhìn người của Sở Yên Tuy không tồi nhỉ, cô cũng xinh xắn đó, nhưng mắt nhìn người của cô lại không tốt. Lại hẹn hò với cậu ta. Phù Tang liền nói, cậu làm nhảm xong chưa? Trời nóng lên là phiền đấy. Làm nhảm xong rồi thì tôi đi đây, đừng ngăn tôi về nhà mở điều hòa. Trương Tự Bạch cười khẩy, cũng có cá tính đấy nhỉ. Chiếc xe ô tô vô tình đi qua, Sở Yên Tuy ngồi trên xe thấy đám người họ, là Phù Tang ư? Anh trầm tư một chút sau đó nói, bác Trương, đỗ xe ở phía đối diện, tôi muốn đi làm chút việc. Bác Trương đáp lời, vâng thưa thiếu gia. Trương Tự Bạch cầm điếu thuốc trên tay giới thiệu, tôi là Trương Tự Bạch, có muốn đi theo tôi không? Mấy tên đệ tử hắn trêu ghẹo, em gái, được lão đại bọn anh nhìn chúng thì em cứ thuận theo đi. Ha ha ha. Phù Tang đứng khoanh tay chất vấn, đi theo anh ư? Anh thấy anh có chỗ nào hơn máy tạo oán khí? Trương Tự Bạch ngạc nhiên, máy tạo oán khí sao? Đó là ai? Phù Tang liền nói, đoán xem. Trương Tự Bạch cười khẩy, tôi khuyên em đừng có rượu mời không uống mà lại thích uống rượu phạt. Phù Tang hỏi lại cậu ta, anh muốn làm gì? Bỗng Sở Yên Tuy xuất hiện gọi, Phù Tang. Phù Tang ngạc nhiên, Sở Yên Tuy. Sở Yên Tuy đi tới nắm cổ tay Phù Tang, cậu thật là nhiễu sự. Trương Tự Bạch cười khẩy, anh hùng cứu mỹ nhân hả? Tới đúng lúc ghê nhỉ. Sở Yên Tuy đứng trước Phù Tang nói với hắn ta,
Một đám con trai bắt nạt một nữ sinh, đúng là có khí phách đấy nhỉ. Trương Tự Bạch liền nói, đâu nào, bọn tao chỉ muốn kết bạn với em thôi, làm gì mà bắt nạt. Phù Tang đột nhiên kéo Sở Yên Tuy lại, cậu đứng sang một bên đi, đợi một lúc nhé, tôi sợ tôi đánh nhầm cậu thì chết. Không khí rơi vào trầm mặc, mấy người họ thất thấn nhìn Phù Tang. Nhỏ này đang nói gì vậy, lão đại, con nhỏ này dám coi thường chúng ta. Phù Tang khởi động đốt tay, rốt cuộc là có đánh nữa hay không, đừng có lề mề nữa, solo hay hội đồng đây. Bọn chúng ngạc nhiên, đúng là không biết trên dưới, tao sẽ cho chúng mày biết mặt, anh em lên. Hắn xông tới Sở Yên Tuy, cậu ấy nhanh chóng né được. Sở Yên quay lại nói với Phù Tang, cậu muốn đánh lộn à, cậu biết bọn này lợi hại thế nào không, mau đi đi, đừng có ở đây làm loạn nữa. Hắn nghe xong thì tức điên, chết tiệt. Phù Tang nghĩ bụng, giả bộ cái gì chứ, một tên tấn công cô từ phía sau, con danh. Phù Tang liền vật lộn ngược hắn ra phía trước, sau đó phủi sạch rồi đáp lời Sở Yên Tuy, bớt coi thường người ta đi, tôi không đi, tôi phải bảo vệ cậu, còn cậu đó, con nít con nôi đánh đấm cái gì, mau về nhà đi. Vừa nói cô vừa tránh tấn công của bọn chúng. Sở Yên Tuy đáp, con nít con nôi ư, hình như chúng ta cùng tuổi đấy nhỉ. Hai người họ sau đó xoay lưng vào nhau. Phù Tang hỏi, các người còn ai muốn lên nữa không? Yên Tuy nói với bọn chúng, đừng lãng phí thời gian nữa, cùng đến đi. Tên đó đứng cùng Trương Tự Bạch bên ngoài khóc ròng, lão đại, anh thấy chúng nó ngông cuồng cỡ nào rồi đó, anh phải vì em mà. Trương Tự Bạch hút điếu thuốc nói, cút, ông đây không đánh con gái, tao đi trước đây, tiền viện phí của bọn kia tao sẽ thanh toán. Hắn liền khóc ròng, lão đại, còn mấy đứa kia thì bị đánh thành một đống bùn nhão. Sở Yên Tuy ném đồ vào sọt rác, thân thủ của cậu không tệ, nhưng sau này tránh xa bọn khốn đó ra. Phù Tang liền kéo tay cậu lại, lấy băng y tế dán vào vết thương ở lòng bàn tay cho cậu, cậu chú ý bản thân hơn chút đi, bị thương mà không xử lý luôn là dễ bị nhiễm trùng lắm đấy. Vết thương này của cậu chắc là phải 2-3 hôm nữa mới khỏi. Hành động này làm Yên Tuy nhớ chị, khi vẽ tranh cùng chị đã nhắc nhở cậu, cẩn thận đừng để dính nước. Phù Tang cũng nhắc nhở cậu hiện tại, đừng để dính nước, nghe rõ chưa? Sau đó cô rời đi, cẩn thận đấy nhé, tôi đi trước đây. Nhưng bỗng cô đứng khựng lại hỏi Yên Tuy, cậu theo tôi làm gì? Yên Tuy đáp, thuận đường. Hai người ánh mắt chạm nhau, Phù Tang chăm chú quan sát rồi thốt lên, điều. Lúc sau về tới nhà Phù Tang, tôi đến nhà rồi, cậu cũng ở đây hả? Yên Tuy bối rối không trả lời. Phù Tang thở dài, muốn đưa tôi về nhà thì lần sau cứ nói thẳng đi, còn làm mình làm mẩy cãi bướng nữa. Cô xoa đầu cậu ấy, đúng là chẳng đáng yêu bằng hồi nhỏ. Yên Tuy sững người, sau đó Phù Tang vào nhà, nhớ đi học đúng giờ đó. Bye bye. Yên Tuy lại lấy tay đỡ chán, bỗng Kiều Việt xuất hiện. Sở Yên Tuy, có phải cậu coi cậu ấy là chị không? Yên Tuy trầm tư nhìn cậu. Hai người họ ánh mắt đăm đăm nhìn nhau. Sở Yên Tuy liền nói, Kiều Việt, cậu chẳng phải cũng cuốn lấy cô ấy sao? Rất cả tay rồi, cậu đừng nói với tôi là cậu yêu Phù Tang từ cái nhìn đầu tiên, không hề có ý đồ coi cô ấy là chị. Kiều Việt đáp, đó chỉ là bạn học giúp đỡ nhau thôi. Nghe vậy Yên Tuy cười khẩy, giúp đỡ nhau. Cậu tức giận đi tới đụng vào vai Kiều Việt, sau đó hai người họ mỗi người đi một hướng. Sáng sớm mặt trời lên cao, hệ thống khẩn cấp gọi, Phù Tang đại nhân, Phù Tang đại nhân, mau tỉnh dậy đi, thông báo khẩn cấp, thông báo khẩn cấp. Phù Tang đang mơ màng ngủ, cô đẩy hệ thống tránh đi, phiền chết đi được, có để người khác ngủ hay không hả? Sáng sớm đã bíp bíp bíp. Hệ thống cáu gắt nói, không phải là tôi không để cô ngủ, mà là tổng bộ hạ xuống mệnh lệnh, bởi vì thành tích của chúng ta không đạt tiêu chuẩn nên sau này nhiệm vụ đều sẽ cưỡng chế chấp hành. Nếu Phù Tang đại nhân không hoàn thành được thì sẽ bị trừng phạt đó, trừng phạt đó, trừng phạt đó. Phù Tang ngồi dậy chống cằm hỏi, đây là mệnh lệnh rác rưởi gì vậy? Hệ thống bất lực nói, hu, tôi cũng không còn cách nào khác mà, không thể nào chống lại mệnh lệnh của tổng bộ được. Đợi đã, Phù Tang đại nhân, nhiệm vụ đầu tiên tới rồi. Phù Tang sửng sốt, what? Hệ thống thông báo, ký chủ phải lập tức đến nhà hàng Lệ Hoa để cứu nam chủ, thời gian giới hạn là 3 giờ, vượt quá thời gian thì sẽ bị trừng phạt ngẫu nhiên một lần. Phù Tang nghĩ bụng, nhóc con của tôi xảy ra chuyện rồi ư? Sau đó Phù Tang tới nhà hàng Hoa Lệ, hệ thống đi theo cô ấy, nhà hàng xa hoa, nhóc con sao lại tới nơi như vậy chứ? Phù Tang dừng lại khi nghe thấy tiếng bên trong, tới uống nào. Phù Tang mở cửa đi vào, ở đây, thấy đám người trong đó, Sở thiếu gia, tôi kính cậu, cạn ly, cạn ly. Sở Yên Tuy nốc từng ly rượu vào người, Sở thiếu gia thật sảng khoái, Cố thị có người kế tục rồi. Sở Yên Tuy vẻ khó chịu, một người tới gần cầm ly rượu, Sở thiếu gia, tôi cũng kính cậu một ly, cậu sẽ nể mặt tôi chứ? Sở Yên Tuy cầm ly rượu lên, tôi làm sao có thể không nể mặt ông chủ Lôi được chứ? Vừa định cạn ly thì Phù Tang tới nắm cổ tay Sở Yên Tuy ngăn lại. Mọi người ngạc nhiên, người này là ai vậy? Sao lại vào đây? Phù Tang nói với cậu, đừng uống nữa. Sở Yên Tuy sửng sốt nghĩ bụng, cô ấy sao lại ở đây? Phù Tang nói với Yên Tuy, chú Liễu tới đón cậu đi họp hội đồng quản trị, lần này phải quyết định được một nhà cung cấp trong quý, tốt nhất là đừng tới muộn. Sở Yên Tuy nghĩ bụng, chú Liễu không thể nào tới được, cô ấy đang nói dối, nhưng mà như vậy cũng tốt. Sau đó Sở Yên Tuy đứng dậy nói với mọi người, hội nghị lần này tương đối quan trọng,
liên lụy tới gì thì hẳn là các vị ngồi đây đều rõ. Vậy chúng tôi đi trước một bước đây. Sau đó mấy người họ đứng dậy nói, Sở thiếu gia trăm công nghìn việc, cứ khẩn trương đi làm việc đi, chúng tôi không làm phiền nữa. Các ứng cử viên để hợp tác, Sở thiếu gia tuyệt đối đừng quên chúng tôi. Sở Yên Tuy vẻ mặt đã mệt mỏi, anh đi ra ngoài cùng Phù Tang, chú Liễu đang đi công tác. Chú ấy không thể nào tới được, sao cậu biết được tôi đang ở đây? Phù Tang đáp, vừa hay đi ngang qua. Sở Yên Tuy nghĩ bụng, có quỷ mới tin cậu. Bỗng Yên Tuy lấy tay đỡ trán, chân thì mềm nhũn, sau đó Yên Tuy đổ gục. Phù Tang hoảng hốt đỡ cậu, cẩn thận. Phù Tang nắm lấy cánh tay cậu. Sở Yên Tuy gượng nói, cảm ơn, tôi tự mình đi được. Nhưng Phù Tang chạy tới dìu cậu ấy, uống nhiều như vậy thì đừng có mà thể diện, tôi dìu cậu đi. Thấy Yên Tuy say mềm, kể từ khi Cố Phù Tang rời đi, cậu ấy không bao giờ dựa dẫm vào ai nữa. Đây là lần đầu tiên cậu ấy có lại cảm giác yên ổn này, bất giác buông lỏng sự cảnh giác. Phù Tang dìu cậu lên xe, tài xế hỏi, xin chào, hai người muốn đi đâu? Sở Yên Tuy say mềm tựa lên vai Phù Tang. Phù Tang ngập ngừng nói, phiền chú đi tới số 15 đường Lâm An, biệt thự nhà họ Cố. Phải, về nhà rồi sao? Yên Tuy ngủ thiếp đi dần tựa đầu vào vai Phù Tang, cô sờ lên trán, nóng quá, thằng bé bị sốt rồi ư? Yên Tuy mặt mũi khó chịu, phải đưa thằng bé tới gặp bác sĩ. Không biết mấy năm rồi ở nhà có đổi bác sĩ tư không? Cô lấy điện thoại ra, đúng rồi, hỏi Kiều Việt xem sao. Cô bấm gọi Kiều Việt nhấc máy. Phù Tang hỏi, alo Kiều Việt, tôi muốn hỏi một chút, làm sao để liên lạc với bác sĩ tư của gia đình cậu? Kiều Việt ngạc nhiên, cậu hỏi chuyện này làm gì? Cô ấy là, Phù Tang liền nói, Sở Yên Tuy uống say rồi, lại bị sốt nữa, rất cần bác sĩ. Nghe vậy Kiều Việt sững người, Sở Yên Tuy ư, cậu ta còn cần bác sĩ ư? Bệnh chết thì thôi. Phù Tang nghe vậy thì ngạc nhiên, sao ghét hận như vậy? Sau đó Kiều Việt gửi số điện thoại bác sĩ cho cô. Thằng nhóc này trở nên kỳ quặc như vậy từ bao giờ vậy? Miệng thì mắng người mà vẫn gửi số điện thoại cho, chẳng đáng yêu chút nào. Kiều Việt vừa sửa máy nhưng lại tâm trạng không yên tâm, rồi cậu bỏ đi. Bạn học liền nói, Kiều Việt cậu đi đâu vậy? Vẫn chưa làm xong mà. Kiều Việt đáp lời, tôi về nhà một chuyến đã. Một bên khác, Phù Tang dìu Yên Tuy tới trước cổng bấm chuông. Nặng hơn hồi bé nhiều rồi, người giúp việc chạy ra, tới đây. Cô mở cửa thì sửng sốt, đây là, Phù Tang lên tiếng, chúng cháu là bạn học. Cậu ấy uống say rồi ạ. Người giúp việc sững người lắp bắp, tiểu. Sau đó Phù Tang dìu Yên Tuy vào nhà, để cháu đưa cậu ấy về phòng. Giúp việc hỏi, có cần tôi giúp không? Phù Tang đáp, không ạ. Kiều Việt gọi bác sĩ tới chưa ạ? Người giúp việc hoảng hồn, sắp rồi, phong thái cũng giống tiểu thư quá. Còn Phù Tang thì thốt lên, nặng quá. Cô đẩy cửa ra, rồi thả Yên Tuy xuống giường. Một lúc sau cậu ấy được truyền dịch. Phù Tang ngồi bên cạnh vắt khăn đắp lên cho cậu, mệt chết mất. Sau đó cô ngồi nhìn xung quanh căn phòng này, rồi nhìn tẩu thuốc trên bàn. Thuốc lá ư? Mới tí tuổi mà đã học đòi hút thuốc uống rượu. Rồi cô cầm lấy và ném vào sọt rác, sau đó đóng cửa ra ngoài. Kiều Việt cũng vừa về. Bạn học Phù Tang, trùng hợp quá. Phù Tang đáp, trùng hợp thật. Kiều Việt hỏi, sao bạn học Phù Tang lại biết nhà tôi ở đây? Phù Tang nói, nhà đại gia khó tìm lắm sao? Kiều Việt nghi hoặc, ban nãy tôi nghe người làm nói, cậu không hề hỏi Sở Yên Tuy ở đâu, đưa cậu ta tới thẳng đây luôn. Phù Tang bối rối, trước đây Sở Yên Tuy có nói cho tôi biết, đưa người về nhà rồi đó, phiền cậu tránh ra vì tôi còn có việc. Không thể nói tiếp được nữa. Kiều Việt thấy phản ứng của cô như vậy thì trầm tư nhìn theo, có phải cậu với Sở Yên Tuy đang yêu nhau? Phù Tang sững người, câu này sao nghe quen quá. Đúng rồi, Sở Yên Tuy từng hỏi mình. Yên Tuy nắm tay Phù Tang, có phải cậu với cậu ta đang yêu nhau không? Phù Tang bối rối, sao nam chủ với phản diện đều mong tôi với họ yêu nhau vậy? Có tí logic nào không? Thẩm Lộc Khê mới là nữ chính được chưa? Phù Tang ngơ ngác, thấy vậy Kiều Việt nghĩ bụng, biểu cảm của cậu ta như vậy là sao? Có phải vì bí mật bị bại lộ không? Đừng trách tôi không cảnh cáo cậu, Sở Yên Tuy không phải người tốt đâu, cậu ta chỉ coi cậu như thế thân thôi. Phù Tang sững người, chuyện 2 lần. Sở Yên Tuy cũng nói như vậy, tôi không cần các cậu nhắc nhở, tôi. Bỗng có tiếng gọi, Tang, ông ngoại run rẩy đi tới, Tang, là con sao? Bây giờ Cố Nam Thư đã gần 70, cả đời này đã trải qua việc mất đi vợ mình, mất đi con gái, sau này cháu gái ngoại duy nhất cũng qua đời vì ngoài ý muốn. Chuyện này đối với một ông lão mà nói chắc chắn là một cú sốc nặng nề, thân thể của ông ấy đã không còn được như trước nữa, chuyện trong công ty ông cũng lực bất tòng tâm. Cho nên Sở Yên Tuy mới gấp gáp học tập quản lý công ty như vậy, hai đứa dìu ông ngoại ông cứ từ từ thôi, ông ngoại, cháu dìu ông, mà hôm nay, ông ngoại chống gậy từng bước xuống cầu thang, Tang, ông rưng nước mắt gọi, Tang, là cháu sao? Kiều Việt bối rối, ông ngoại, cậu chạy tới đỡ ông ngoại ông từ từ chút, ông ngoại hỏi, A Việt, là Tang đó sao? Là Tang trở về sao? Phù Tang trong tâm thì mừng rỡ, ông ngoại, nhưng cô lại đành ngượng ngùi nói, cháu chào ông, cháu là bạn học của Kiều Việt và Sở Yên Tuy, cháu tên là Phó Tang, chữ Phó mà có bộ nhân ạ. Ông ngoại sửng sốt, Phó, Phù Tang, là vậy à? Hệ thống đứng bên nói với Phù Tang,
Theo như diễn biến cốt truyện thì ông ngoại chỉ có thể sống thêm nhiều nhất 1 năm nữa. Phù Tang vẻ không nỡ, chỉ có 1 năm thôi sao? Ông giơ bàn tay ra, cô bé, không còn sớm nữa, ở lại nhà ông ăn tối nhé. Phù Tang nắm tay ông đồng ý, vâng, làm phiền ông rồi. Vẫn là nên ở bên cạnh ông ngoại nhiều hơn. Sau đó trên bàn bày nhiều món, ông ngoại nói, Tang Tang, xem thử có thích ăn không, có hợp khẩu vị hay không. Phù Tang đáp, cảm ơn ông đã chiều đãi cháu thích hết ạ. Kiều Việt gắp rau lên, thích thì ăn nhiều thêm chút, đừng khách khí. Phù Tang liền đổi sắc, rau cải, không thích. Sau đó cô chỉ gắp miếng thịt rồi ăn. Kiều Việt chăm chăm nhìn cô, bạn Phù Tang không thích ăn cải xanh sao? Ông ngoại liền nói, không sao, không thích thì không cần phải ăn. Hãi, trước kia cháu gái ta cũng vậy, nói thế nào cũng không chịu ăn. Nghe vậy Phù Tang nghẹn ở cổ. Kiều Việt chống cằm quay sang mỉm cười nói, đúng vậy, không ngờ bạn học Phù Tang cũng rất giống chị ở điểm này. Phù Tang tức giận nghĩ bụng, thằng nhóc này chắc chắn là cố ý. Cô húp miếng canh và nói thật ra ngại quá, tôi là người theo chủ nghĩa ăn thịt, cho nên mới không ăn rau cải xanh, cậu hiểu chứ? Kiều Việt mới đặt đũa xuống, vậy à, nhưng mà vừa nãy bạn học Phù Tang vẫn ăn đồ chay khác mà. Phù Tang sửng sốt. Bây giờ máy tạo oán khí số 2 cũng trở nên không còn khiến người khác yêu thích nữa rồi. Bỗng Yên Tuy xuất hiện, bạn học Phù Tang ư? Bạn học Phù Tang cũng ở đây sao? Phù Tang quay lại, cậu tỉnh rồi à? Yên Tuy tới bàn ăn kéo ghế ngồi, ông ngoại nói, Yên Tuy, tình trạng bệnh cảm mạo của cháu đã ổn hơn chưa? Muốn ăn gì thì cháu cứ nói, ông sẽ bảo thím Lưu làm. Yên Tuy đáp, không cần phiền phức vậy đâu ông, đồ ăn trên bàn cháu đều thích hết. Yên Tuy gắp miếng thịt bỏ vào miệng nhai, cháu không kén ăn như bạn học Phù Tang đâu. Phù Tang sửng sốt, máy tạo oán khí số 1 quả nhiên càng không đáng yêu hơn. Cô nghiêm túc nói, ông cố, hôm nay Sở Yên Tuy uống không ít rượu, ông nên nhắc nhở cậu ấy để cậu ấy sau này không uống như vậy nữa ạ. Yên Tuy mạnh mẽ đáp trả. Ông ngoại liền quay sang nhắc nhở, Yên Tuy à, sau này nếu cảm thấy không thoải mái thì đừng cố, mấy lão già ở công ty bảo cháu ra ngoài giao lưu thì cháu cũng có thể trực tiếp từ chối. Ông còn chưa đến nỗi mà chút quyền lợi đó cũng không có. Kiều Việt rút giấy đưa cho ông ngoại, mấy chuyện đó ông đừng bận tâm, chúng cháu có thể tự giải quyết hết mà. Chuyện ông cần làm bây giờ là nghỉ ngơi cho tốt. Ông ngoại ngậm ngùi, đứa bé ngoan. Kiều Việt lại nói, lần này là vì không cẩn thận nên bị cảm, cháu sẽ chăm sóc cậu ấy mà ông ngoại. Phù Tang lên tiếng, xem ra quan hệ của hai người vẫn chưa chuyển biến xấu tới nỗi không còn thuốc chữa nữa. Hệ thống đáp, đó chỉ là vì có Cố Nam Thư ở đây, một khi ông ý qua đời, nam chủ và phản diện nhất định sẽ trở thành kẻ thù. Phù Tang lo lắng, thật sự không hề hy vọng chuyện đó sẽ xảy ra, nếu như thời gian có thể dừng lại ở thời khắc này thì tốt biết bao. Lúc sau, Phù Tang ra về, ông Cố, cảm ơn sự chiêu đãi của ông hôm nay ạ. Ông ngoại ra tiễn cô, khách khí cái gì, Tang Tang à, sau này cháu nhất định phải thường xuyên đến đây nhé. Phù Tang vừa đáp, dạ vâng, thế cháu về trước ạ. Yên Tuy liền kéo cô đi, cậu tới phòng tôi một chút, tôi có chuyện muốn hỏi cậu. Phù Tang ngạc nhiên, chuyện gì vậy? Yên Tuy nói, cứ theo tôi là biết. Sau đó cậu kéo Phù Tang lên phòng trong sự ngơ ngác của mọi người. Này, Kiều Việt nói, ông ngoại, cháu cũng lên tầng đây ạ. Yên Tuy về phòng hỏi, vừa nãy bị sốt có chút mơ hồ, có chuyện tôi chưa chú ý hỏi cậu được. Phù Tang thắc mắc, chuyện gì cơ? Rồi Yên Tuy hỏi, sao cậu lại biết chú Liễu? Phù Tang bối rối, tôi lúc đó vì muốn đưa cậu đi nên mới thuận miệng nói ra. Yên Tuy cười khẩy, ha, cậu coi tôi là đồ ngốc sao? Tôi hỏi lại một lần nữa, sao cậu lại biết chú ấy? Phù Tang liền lùi lại. Kiều Việt xuất hiện đỡ lấy cô. Kiều Việt hỏi, nói thì thầm gì vậy? Sở Yên Tuy. Phù Tang ngạc nhiên, cậu vẫn luôn ở đây sao? Kiều Việt đáp lời, cậu nghĩ nhiều rồi. Nghe vậy Phù Tang bĩu môi, không có chút nào khiến người ta yêu thích cả, vẫn là lúc còn nhỏ hợp lòng người hơn. Yên Tuy liền nói, nghe trộm thì chính là nghe trộm, đừng có mà không dám thừa nhận. Kiều Việt chất vấn lại, con mắt nào của cậu thấy tôi nghe trộm vậy? Đây là khu vực công cộng, tôi chỉ đi ngang qua thôi. Phù Tang thở dài rồi rời đi. Hai người cứ từ từ cãi nhau, tôi về nhà trước đây. Kiều Việt ngoái theo nhìn cô, rồi anh lạnh lùng nói với Yên Tuy, Sở Yên Tuy, cậu cách Phù Tang xa chút. Yên Tuy cười khẩy, cậu quản tôi ư? Rồi cậu rời đi. Hôm sau Phù Tang tới lớp vẫn chưa thấy Yên Tuy tới. Cái tên Sở Yên Tuy này vẫn chưa khỏi bệnh ư, hay là lại trốn học nữa? Cô ngồi xuống bàn vừa hay thì Kiều Việt tới. Cậu đưa hộp sữa áp sát vào mái tóc cô, cho cậu. Phù Tang nhận lấy, cảm ơn, chỗ ngồi của bạn học Kiều không phải ở đây đâu nhỉ? Kiều Việt ngồi xuống cạnh Phù Tang chống cằm mỉm cười. Lúc nào vào học thì đổi lại cũng không muộn mà, tôi muốn thân thiết với bạn học Phù Tang hơn. Phù Tang vừa mút sữa vừa nghĩ bụng, lại có ý đồ quỷ quái gì đây, tiểu quỷ này. Sở Yên Tuy vẫn chưa khỏi bệnh à? Kiều Việt nghe hỏi vậy liền nói, không rõ. Phù Tang ngạc nhiên, hai người ở cùng nhau, quan hệ không nên cứ như vậy, nên. Kiều Việt vẻ mặt không vui, anh liên nói, nhắc tới cậu ta trước mặt tôi ít thôi, nếu không, cậu cầm hộp sữa lên, sau này không có bữa sáng để ăn đâu. Phù Tang sững người, đúng là càng lớn càng tệ đi. Phù Tang liền đoạt lại, bỗng có người tới gõ gõ vào bàn. Lớp trưởng vẻ mặt hung dữ gọi, Phù Tang,
Nộp bài tập thôi. Kiều Việt, bài tập của cậu đâu? Kiều Việt trả lời, quên mất, chưa làm. Phù Tang liền nói, hay là bây giờ cậu làm bù đi, tôi giúp cậu. Nhưng cậu ấy đáp, không cần. Hệ thống hiện lên, Phù Tang đại nhân, bổn hệ thống nhận được nhiệm vụ mới rồi. Phù Tang đại nhân phải giúp nhân vật phản diện hoàn thành bài thi. Thời gian giới hạn là 1 giờ, nếu hết giờ mà chưa hoàn thành thì hậu quả tự chịu. Phù Tang cảm thấy phiền quá, đây là nhiệm vụ kỳ lạ gì vậy? Hệ thống khóc dòng nói, phía trên giao cho, tôi cũng không có cách nào khác. Sau đó Phù Tang lên tiếng, thật ngại quá, làm phiền chút. Lớp trưởng nghĩ bụng, Phù Tang này thật phiền, làm phiền lúc mình với Kiều Việt nói chuyện. Phù Tang cầm bài tập lên, nhất định phải làm bài tập, cậu không biết thì tôi có thể dạy cậu. Kiều Việt ngạc nhiên, cái gì? Lớp trưởng sau đó đành bỏ đi nói với mấy bạn khác, giả làm người tốt, một bên thì mập mờ với Sở Yên Tuy, một bên thì lại câu dẫn Kiều Việt. Nói không chừng trường học trước kia của cậu ta ở thôn làng nào đó, trông thì giống người đấy, nhưng những gì cậu ta làm lại không phải chuyện mà người bình thường sẽ làm. Kiều Việt ngồi chống cằm. Bọn họ đang chửi cậu đó. Phù Tang liền nói, cho cắn cậu một cái, cậu sẽ cắn lại sao? Thời gian không đợi người, mau chóng làm bài thi đi. Kiều Việt mỉm cười, cậu dạy tôi cái này đi. Cậu ấy chỉ vào câu khó nhất. Phù Tang liền nói, chọn B. Kiều Việt nghĩ bụng, chẳng phải nói là dạy mình sao, sao lại trực tiếp nói ra đáp án vậy? Phù Tang hỏi, có vấn đề gì sao? Kiều Việt lẩm bẩm, đây mà được tính là dạy học sao? Phù Tang chất vấn, sao lại không tính chứ? Kiều Việt vừa viết vừa nói, cậu có phải là có chút hiểu nhầm về từ dạy không hả bạn học Phù Tang? Cậu chỉ đưa tôi đáp án, không hề có quá trình ư? Phù Tang liền hỏi, cậu là học thần, còn cần tôi nói quá trình sao? Có phải là tìm thêm việc để làm không? Câu này A, câu này C, câu phía dưới B, một người dám dạy một người dám học. Bầu không khí hài hòa, mọi người bàn tán, cậu ta có tư cách gì mà dạy Kiều Việt, người đứng nhất toàn trường chứ? Vì để dụ dỗ người khác, đúng là thủ đoạn nào cũng dùng hết. Một bên thì mập mờ với Sở Yên Tuy, một bên thì lại câu dẫn Kiều Việt. Lớp trưởng, chúng ta có cần dạy cậu ta một bài học không? Lớp trưởng khoanh tay rồi cười khẩy, được thôi, để tôi nghĩ xem. Phù Tang đi dưới sân trường nói với hệ thống này, hai thằng nhóc này ngày càng khó bảo, một đứa không lên lớp, một đứa thì không làm bài tập. Cô mau nghĩ cách đi. Hệ thống nắm chặt hai tay, chúng đang ở thời kỳ phản nghịch, tôi có thể có cách gì chứ? Một người hút thuốc đi tới gần cô cất tiếng gọi, Phù Tang. Trùng hợp ghê nhỉ, chúng ta lại gặp nhau rồi. Phù Tang nghĩ bụng, là thằng nhóc đánh nhau hôm đó. Cậu ta vừa hút thuốc vừa hỏi, sao cô lại hẹn hò với thứ không ra gì như Sở Yên Tuy vậy? Phù Tang ngửi khói thuốc liền xua xua tay, bản thân cũng là thứ không ra gì mà còn nói người khác, thiện cảm xuống dốc không phanh. Sau đó hắn liền giẫm điếu thuốc. Cô còn bảo vệ nó nữa, nhưng cô vốn không hiểu tên đó, chi bằng xem xét ở bên tôi. Phù Tang ngạc nhiên, hả? Cậu ta nói tiếp, nói như này đi, tôi nhìn chúng cô rồi, cô có muốn làm bạn gái của tôi không? Phù Tang nghĩ bụng, đầu óc tên này có vấn đề sao? Trương Tự Bạch trong mắt Phù Tang như một con cún đang sủa. Bỗng có bạn học đi cùng Kiều Việt tới, đó chẳng phải lão đại Trương Tự Bạch sao? Hình như cậu ta thích thú với cô gái kia rồi, có tới giúp không? Kiều Việt liền nói, đừng có lo chuyện bao đồng, lỡ đâu là anh tình em nguyện thì sao? Không có lửa thì làm sao có khói? Kiều Việt chạy tới kéo tay Phù Tang. Phù Tang lùi ra sau, cô ấy sẽ không làm bạn gái của mày đâu. Trương Tự Bạch cho mặt, còn Phù Tang thì sửng sốt. Sao thằng bé tới đây được? Mọi người đứng bên ngoài bàn tán, Kiều Thần cũng tới rồi, sao sáng sớm nay náo nhiệt vậy nhỉ? Trương Tự Bạch khiêu khích, đây là chú gà con nhà Sở Yên Tuy sao? Học sinh ngoan thì mau về lớp học đi, ở đây không có chuyện của cậu. Kiều Việt liền nắm lấy cổ tay cậu ta, cho mày 5 giây, cút đi còn kịp. Trương Tự Bạch không thể giãy giụa, mày, sao tên này mạnh tay quá? Kiều Việt ghìm hắn ta xuống, được rồi, tao vừa cho mày một cơ hội, bây giờ cút đi còn kịp đấy. Trương Tự Bạch la lớn, a, buông tay mau, đau quá, cả nhà nó sao đều khốn nạn vậy? Phù Tang quan sát rồi nói với hệ thống, không ngờ Kiều Việt mạnh tay như vậy. Hai tên nhóc này rốt cuộc đã trải qua những chuyện gì vậy? Hệ thống nói với cô, có thể là hai đứa thúc đẩy nhau thay đổi. Kiều Việt sau khi xử lý xong thì phủi tay rồi quay lại mỉm cười hỏi, bạn Phù Tang có sao không? Phù Tang đáp lời, không sao. Trương Tự Bạch nhìn với ánh mắt thù hằn sau đó chuồn mất. Kiều Việt sau đó dắt tay Phù Tang về. Mọi người trầm trồ bàn tán, ai bảo Phù Tang có âm mưu chứ? Ở bên Kiều Thần mà còn mập mờ với Sở Yên Tuy, giờ lại chơi đùa Trương Tự Bạch, ha ha, lợi hại nhỉ? Cháp gơn đấy bà, có âm mưu. Kiều Việt liếc nhìn sang Phù Tang, Phù Tang, cậu có nghe thấy những lời bán tán vừa rồi không? Phù Tang chỉ lẳng lặng. Kiều Việt hỏi, có muốn phản bác lại không? Nếu cứ để như vậy, cậu sẽ càng bị cô lập ở trường. Phù Tang liền nói, một nơi không có ý nghĩa gì với tôi cũng chẳng để làm gì, tôi chỉ để ý tới người tôi quan tâm. Kiều Việt sững người, rồi chặn Phù Tang lại, vậy người cậu thật sự quan tâm là ai? Phù Tang nhớ tới hình ảnh hai nhóc, người tôi thật sự quan tâm, rồi cô giả ho sau đó đáp, con nít không cần hỏi nhiều thế đâu, vừa tới lớp thấy hai bạn thập thò, lớp trưởng, cậu để gì vào ngăn bàn của Phù Tang vậy? Phù Tang lên tiếng, xảy ra chuyện gì vậy? Thẩm Lộc Khê liền đứng dậy, Phù Tang cậu mau tới xem.
vừa nãy lớp trưởng cứ lén la lén lút ở chỗ cậu, hình như đã bỏ cái gì vào ngăn bàn, ở trong ngăn bàn cậu đó. Lộc Khê chỉ vào ngăn bàn, sau đó Phù Tang tới lấy ra, mọi người sửng sốt, trời ơi cái gì vậy, ếch hả, là cóc. Phù Tang nhìn con cóc còn sống trong hộp đang kêu, cô nghĩ bụng, đúng là ấu trĩ. Thẩm Lộc Khê lên tiếng, lớp trưởng, sao cậu lại? Phù Tang liền nói, cậu tránh ra đi, lớp trưởng, là cậu để đúng không? Xin lỗi tôi đi. Lớp trưởng thấy Phù Tang hiên ngang cầm hộp cóc trên tay nghĩ bụng, tại sao cậu ta lại không sợ chứ? Cậu ta là quái vật sao? Không phải tôi. Phù Tang cười khẩy, sau đó dùng tay lôi con cóc ra đưa tới gần lớp trưởng. Cô ta hoảng hốt, cậu muốn làm gì? Bỏ nó xuống. Phù Tang nói với cô ta, đừng có cả lăm, chuyện mình làm thì phải dám làm dám nhận chứ. Cô ta vẫn cứ chối, không phải tôi, cậu tránh xa tôi ra, đừng qua đây. Phù Tang ném con cóc vào người cô ta liền la lớn lên. Phù Tang nắm cổ tay cô kéo lại gần. Lớp trưởng à, chơi vui không? Lớp trưởng ấp úng, không vui. Phù Tang cảnh cáo, vậy thì sau này bớt chơi cái trò nhàm chán này đi nhé. Tôi là người có thù tất báo, nhớ chưa? Lớp trưởng ấp úng, nhớ rồi ạ. Kiều Việt đứng sau quan sát, hồi trước chị cũng dạy mình, nếu bị ức hiếp thì phải ăn miếng trả miếng. Năm đó chị ấy không hề nương tay với Dư Tiểu Hằng người bắt nạt mình. Phù Tang, Phó Tang, trên thế giới này không thể nào lại có hai người giống nhau như vậy được, rốt cuộc cậu ta là ai? Kiều Việt đi bên ngoài hành lang bắt gặp mấy bạn nữ đang bàn với nhau, đưa qua đây, đi nhà vệ sinh. Thẩm Lộc Khê đang ngồi trong lớp. Thẩm Lộc Khê, giáo viên tiếng Anh tìm cậu nè. Lộc Khê đáp, ok tới ngay đây. Sau đó Lộc Khê đi theo, cô nhìn xung quanh với ánh mắt cảnh giác, có gì đó không đúng lắm thì phải, vừa mở lời, này bạn ơi, có phải chúng ta đi sai chỗ rồi không? Đây hình như không phải lối đến văn phòng. Một người từ phía sau bịt miệng cô lại, tới một chỗ vắng, mày nói thật cho tao. Lộc Khê bị ném vào một góc. Lớp trưởng đầu đàn chất vấn, Thẩm Lộc Khê, mách lẻo với Phù Tang chính là đang chống lại tao, mày hiểu chưa? Lộc Khê cười khẩy, cái gì, một đứa xuyên không như mình mà cũng bị bắt nạt sao? Lớp trưởng nổi nóng, mày đúng là chó săn của Phù Tang, thế mà lại dám đi tố giác, hôm nay phải dạy bảo mày hẳn hoi mới được. Lộc Khê nghĩ bụng, mình không thể chống đối, nếu không sẽ phải chịu thiệt. Cô giả vờ sợ hãi, tôi không làm, mấy cậu đừng có đổ oan cho tôi. Lớp trưởng cười khẩy, chết đến nơi mà còn mạnh miệng. Lộc Khê cố giải thích, mấy cậu nghĩ kỹ đi, hành động bây giờ của mấy cậu gọi là bắt nạt, nội quy trường học đã quy định rõ ràng là bị cấm, nếu không hậu quả sẽ rất nghiêm trọng đó. Lớp trưởng mang sẵn xô nước tới, vậy sao, đúng là thiên sư nhỏ chính nghĩa mà, chúng tao sợ quá đi. Lộc Khê lùi lại sau đó liền bị lớp trưởng hắt nước vào người. Thẩm Lộc Khê ngồi dưới đất ướt hết cả người, rồi còn bị lôi ra, đừng mà, chụp nó đi, xem nó sau này còn dám lo chuyện bao đồng nữa không. Thẩm Lộc Khê la hét, thả tôi ra. Bọn chúng kéo cột tóc cô xuống, đừng mà. Thẩm Lộc Khê giãy giụa khi bị mấy người họ túm cổ tay cổ chân. Cô nghĩ bụng, không có gì phải khác cả, mình phải chịu đựng, đợi khi trở về xin bàn tay vàng, nhất định sẽ không bỏ qua cho bọn họ. Bọn chúng lớn tiếng hét lên, còn dám phản kháng nữa, xem ra giáo huấn chưa đủ rồi. Bỗng có tiếng đẩy cửa đi vào, ai vậy? Phù Tang xuất hiện, bà đây. Mấy đứa đó hoảng hốt, Phù Tang. Thẩm Lộc Khê khóc lóc, Phù Tang, cứu tôi với. Phù Tang cởi áo ngoài ra choàng lên cho Lộc Khê, sau đó quay lại nói với bọn họ, đưa điện thoại đây, tôi muốn xóa ảnh. Lớp trưởng cho mặt nói, mày đừng có vu khống người khác, con mắt nào của mày thấy bọn tao chụp ảnh vậy? Phù Tang ánh mắt đăm đăm, kéo cổ áo cô ta lại, sau đó xách lên, dám làm thì dám nhận, nói lắp cái gì? Lớp trưởng giãy giụa, mày buông ra, mày, đồ quái vật. Phù Tang nhìn thấy điện thoại cô ta đang cầm trên tay, điện thoại, sau đó cô giật lấy, mẹ nó, thật sự nghĩ bản thân giỏi lắm à, đừng để nó lấy được điện thoại. Bạn nữ khác tới cướp lấy từ tay Phù Tang, nhưng Phù Tang hất một cái thì cô ta đã ngã ngửa. Phù Tang cảnh cáo lớp trưởng, cậu nên vui vì tôi đã kiềm chế bớt sức mạnh, nếu không sẽ phải gãy ít nhất 3 xương sườn rồi. Phù Tang cướp lấy điện thoại từ lớp trưởng, lấy được rồi, nếu cậu không muốn giống cậu ta thì thành thật nói cho tôi mật mã đi. Lớp trưởng nghĩ bụng, nếu thật sự để cậu ta lấy được chứng cứ mình chụp ảnh thì sẽ phiền phức mất, mày đừng có mơ. Phù Tang cười khẩy, sao cậu không biết ngoan ngoãn nhỉ? Hệ thống, xóa ảnh đi. Hệ thống liền bắt lấy điện thoại, yên tâm đi, giao cho tôi. Phù Tang áp sát lớp trưởng, thực ra tôi không hề thích lấy bạo chế bạo. Cô ta hoảng hồn, mày muốn làm gì? Phù Tang giơ nắm đấm lên, nhưng đối với loại người như mấy người thì đây là cách hữu dụng nhất. Bỗng giáo viên tới, dừng lại hết cho tôi, đến phòng làm việc. Trong lớp bàn tán, nghe gì chưa? Phù Tang đánh đám lớp trưởng, bị gọi lên văn phòng kìa, đánh nhau, một chân đạp 3 thuyền. Nhân phẩm người này cũng tệ quá đấy, đáng tiếc thật, mặt đẹp thế cơ mà, sau này cách mấy người này xa nhé. Kiều Việt đi tới, ánh mắt đăm đăm hỏi, mấy cậu tận mắt nhìn thấy Phù Tang đánh người ta sao? Mọi người ấp úng, mình nghe nói. Kiều Việt chất vấn, ồ là vậy sao? Chuyện không biết mà dám đặt điều. Người trước xem náo nhiệt, người sau thả hổ bán tán. Ha, mấy người đó không dám tiếp lời, người chúng mình bàn tán là Phù Tang,
Kiều Việt kích động cái gì chứ, lẽ nào hai người họ yêu đương thật ư? Trên văn phòng giáo viên hỏi, bạn Phù Tang, em là học sinh mới chuyển tới trường trong học kỳ này, tôi tin là giáo viên chủ nhiệm đã cho em làm quen với các quy định của trường. Chúng tôi nghiêm khắc tẩy chay hành động nhóm lớn đánh nhóm nhỏ để làm anh đại trị đại như thế. Phù Tang lên tiếng, thầy ơi, em với Thẩm Lộc Khê chỉ có 2 người thôi, còn nhóm lớp trưởng có tận 4-5 người, thầy nhìn kỹ đi ạ, ai mới là nhóm lớn. Thầy giáo liền đập bàn, em đừng chỉ nhận trách nhiệm nhỏ về mình, không cần biết thế nào, đánh nhau là em sai rồi. Thẩm Lộc Khê bức xúc, thầy ơi, Phù Tang không đánh nhau, cô chỉ vào nhóm lớp trưởng, là các bạn ăn hiếp em, hất nước vào người em, còn chụp ảnh lại. Cô kéo Phù Tang qua, Phù Tang chỉ đến cứu em, cậu ấy thấy chuyện bất bình ra tay tương trợ thôi ạ. Thầy giáo hỏi nhóm đó, em ấy nói thật sao? 4 người họ liền thanh minh. Thầy ơi, chúng nó cùng một ruột với nhau, không thể tin lời nó được, chúng em chỉ không cẩn thận đụng vào Phù Tang lúc ở nhà vệ sinh, cậu ta đã không nghe giải thích gì mà đánh bọn em. Lúc thầy đến cũng nhìn thấy rồi phải không ạ? Đúng, là cậu ta ăn hiếp bọn em. Họ đắc ý nhìn sang Phù Tang, nhà vệ sinh chẳng có camera, tao muốn nói sao thì nói đấy. Thầy giáo lên tiếng, được rồi, mọi điều nói em đánh các bạn, tôi cũng nhìn thấy rồi, em không cần biện minh gì thêm, viết bản kiểm điểm 3.000 chữ. Sau đó thầy nghĩ bụng, phụ huynh của mấy đứa này đều đầu tư cho trường, không thể đắc tội. Phù Tang lên tiếng, thầy, Thẩm Lộc Khê bị ăn hiếp lâu như vậy mà thầy không tới. Chúng em vừa đánh trả thầy đã tới rồi, về tình và lý chẳng phải quá rõ ràng hay sao ạ? Thầy giáo ngắt lời, tôi chưa từng gặp học sinh nào tệ như em đấy. Không chỉ không nhận lỗi mà còn tranh cãi với giáo viên, tôi sẽ xử phạt em. Phù Tang chất vấn, thầy thẹn quá hóa giận rồi sao? Em, bỗng có tiếng có gõ cửa, Kiều Việt tới, thầy ơi, em có thể làm chứng là nhóm lớp trưởng ăn hiếp Thẩm Lộc Khê, và bạn Phù Tang chỉ đến giúp thôi. Phù Tang ngạc nhiên, sao thằng bé lại tới đây? Thầy giáo hỏi. Bạn Kiều Việt việc xảy ra ở nhà vệ sinh nữ, sao em có thể nhìn thấy được? Kiều Việt nói, chẳng phải thầy cũng không tận mắt chứng kiến sao, đã đổ lỗi cho Phù Tang sao? Thầy giáo sững người. Chuyện này, ông nghĩ bụng, Cố Gia là nhà đầu tư lớn nhất của trường, không được bắt bẻ. Kiều Việt lên tiếng, nếu các giáo viên trong trường đều không phân biệt đúng sai như thầy, thì Cố thị sẽ không đầu tư cho loại trường như này nữa. Thầy giáo đứng trước bên đầu tư lớn nhất thì sững người. Hệ thống mãn nguyện, he chàng trai anh dũng cứu mỹ nữ. Phù Tang thì thắc mắc, tôi cảm thấy chỉ là tình tiết cậu ta nhất thời kích động thôi. Hệ thống đành chiều theo. Phù Tang đại nhân thấy thế nào thì là như thế. Thầy giáo sau đó nói, như vậy đi, tôi sẽ điều tra lại chuyện này, các em quay về đi. Nhóm lớp trưởng định chuồn thì Kiều Việt và Phù Tang bỗng nhiên đồng thanh, cứ vậy mà đi sao? Lớp trưởng nghiến răng. Phù Tang nói tiếp, mau xin lỗi Thẩm Lộc Khê. Không phải, công ty của bố cậu phải cẩn thận rồi, lần sau người bị đánh là các người. Thầy giáo lâm trận đào tẩu, lỗi là của hai bên, các em cũng có chỗ sai, mấy em mau xin lỗi Thẩm Lộc Khê đi. Lớp trưởng chần chừ rồi nói, Thẩm Lộc Khê, mình xin lỗi, chúng mình sai rồi. Thẩm Lộc Khê cười thầm, vậy mà đã xin lỗi rồi, xem ra hào quang nhân vật chính của mình vẫn còn. Lúc sau ra ngoài cô gặp hai người họ, Phù Tang, Kiều Việt, cảm ơn hai cậu đã giúp mình. Phù Tang đáp, đừng khách sáo. Cùng lúc đó ở nhà họ Cố, Yên Tuy nằm trên giường xem điện thoại, có thông báo thì anh liền bật dậy, lão đại, hôm nay ở trường xảy ra nhiều chuyện lắm. Phù Tang, Kiều Việt, Thẩm Lộc Khê, Yên Tuy nghĩ bụng, sau này không nên bùng học nữa. Trong lớp học cô giáo đang giảng bài, các em, chúng ta xem câu tiếp theo nhé. Phù Tang chống cằm thẫn thờ, bỗng Yên Tuy đặt một mẩu giấy lên bàn cô rồi chỉ ký hiệu mở ra xem. Phù Tang mở giấy ra đọc, Trương Tự Bạch đến trường làm phiền cậu hả? Hôm qua đám người lớp trưởng bắt nạt cậu à? Cậu có sao không? Yên Tuy bị lỡ mất một đống chuyện nên là rất quạo. Phù Tang nghĩ bụng, lúc nhỏ ngoan ngoãn tuy là giả vờ nhưng tốt xấu gì em cũng biết giả vờ, bây giờ thì sao? Đến giả vờ cũng lười luôn rồi. Cô gập mẩu giấy lại, vừa cầm bút lên thì Kiều Việt ngồi sau liền mách lèo, thưa cô, Sở Yên Tuy truyền thư cho bạn Phù Tang ạ. Phù Tang sửng sốt, cả lớp bầu không khí yên lặng. Yên Tuy giơ ngón giữa lên với Kiều Việt, học trẻ con mách lèo, thật ấu trĩ. Kiều Việt cũng giơ lại với cậu cứ truyền giấy làm phiền bạn Phù Tang nghe giảng, đừng có ích kỷ như vậy. Hai người ánh mắt đối đầu gay gắt. Phù Tang chống cằm chán nản, sao nam chính với phản diện lại ấu trĩ như vậy? Cô giáo nhắc nhở, Sở Yên Tuy không tuân thủ nội quy tiết học, phạt chép 1.000 chữ kiểm điểm, ngày mai nộp cho tôi. Mọi người tiếp tục học bài. Phù Tang ngồi giữa hai người họ, hai máy tạo oán khi sao lại ấu trĩ như thế này, rốt cuộc là thù gì oán gì? Hệ thống xuất hiện, Phù Tang đại nhân nhiệm vụ tới rồi, xin ký chủ hãy khiến nam chủ tiếp nhận lời xin lỗi của phản diện, thời hạn trong 1 giờ. Quá thời gian xin hãy tự nhận hậu quả. Phù Tang sững người, nhiệm vụ này ngươi thấy có khả năng không? Ngươi chắc chắn không có làm khó ta chứ? Hệ thống đáp, không có nhiệm vụ khó, chỉ có ký chủ dũng cảm. Sau đó Phù Tang ra ngoài sân thể dục đi tìm Sở Yên Tuy. Hệ thống lo lắng, Phù Tang đại nhân, cô chắc là chiêu này có tác dụng chứ? Phù Tang liền nói, nhiệm vụ chỉ yêu cầu Sở Yên Tuy chấp nhận lời xin lỗi của Kiều Việt, không có nói Kiều Việt phải đối mặt xin lỗi, vì vậy để tôi làm thay cũng được. Cách mất rất nhiều thời gian mới nghĩ ra. Hệ thống thở dài,
Phù Tang đại nhân làm nhiệm vụ giống như tìm BUG vậy, nỗ lực là được. Phù Tang ngắt lời, cầm miệng. Sở Yên Tuy đang chơi bóng rổ trong sân, cậu chuyền bóng, Yên Tuy cướp được bóng sau đó chạy lên bỏ rổ, ném qua rổ, vào rồi. Phù Tang đứng ngoài quan sát, chơi bóng rổ không tệ, mấy nữ sinh đứng bên ngoài cổ vũ, Sở Yên Tuy đẹp trai quá, Sở Yên Tuy cố lên, cậu là đỉnh nhất. Thấy vậy Phù Tang nghĩ bụng, cũng được yêu thích ghê. Sau đó cô đi tới cất tiếng gọi, Sở Yên Tuy. Yên Tuy ngoảnh lại nhìn, tìm tôi có việc gì? Phù Tang đưa lon nước cho cậu, cho tôi à? Vừa định nói cảm thì Phù Tang đã đưa lên miệng cho Yên Tuy. Đây là Kiều Việt mua cho cậu, khi nãy trong tiết học cậu ấy không muốn cố ý mách cậu, sau chuyện này cậu ấy vô cùng hối hận, nhưng lại không có mặt mũi đến xin lỗi cậu, thế nên mới nhờ tôi qua đây. Yên Tuy sửng sốt, Phù Tang ngắt lời, cậu có thể chấp nhận lời xin lỗi của cậu ấy không? Tha thứ cho cậu ấy. Không khí của cả hai người rơi vào im lặng, mấy nữ sinh đứng bên khó chịu. Cô gái đó là ai vậy? Cậu ta đang tỏ tình với học trưởng Sở sao? Cậu ta cũng dám tỏ tình với anh ấy sao? Học trưởng Sở là kiểu con trai định sẵn là không giành được. Hệ thống nhắc nhở, Phù Tang đại nhân, thời gian làm nhiệm vụ còn lại chỉ còn 5 phút. Phù Tang không quan tâm nữa, Kiều Việt muốn làm lành với cậu thật đó, cậu tha thứ cho cậu ấy nha. Yên Tuy chất vấn, Kiều Việt bảo cậu tới xin lỗi thật sao? Phù Tang đáp, đương nhiên rồi, cậu mau chấp nhận đi. Yên Tuy nghĩ bụng, trời có sập xuống thì tên Kiều Việt đó cũng không thể nói lời xin lỗi được. Cô gái này rốt cuộc có mục đích gì? Rốt cuộc thì cậu ta có mục đích gì? Phù Tang cứ thúc giục, cậu nhanh lên. Yên Tuy hỏi, tại sao muốn mình? Bỗng nhiên Kiều Việt xuất hiện, bạn Phù Tang, tôi nhờ cậu tới xin lỗi thay khi nào vậy? Phù Tang sửng sốt bị bắt tại trận. Yên Tuy đối mặt với Kiều Việt, tôi đã đoán được không phải cậu bảo cậu ta tới, loại khốn nạn như cậu sao có thể ngoan ngoãn nhận sai như thế chứ? Kiều Việt đáp, cậu tự biết vậy là tốt rồi, tôi xin lỗi cậu á. Cậu mà cũng xứng đáng sao? Phù Tang đứng giữa hai người như có tia sét phát ra, oán khí nặng như vậy, thật là khó để kháng cự. Cô lấy tay che mũi. Hệ thống hoảng hốt, Phù Tang đại nhân mau tỉnh lại, đừng hít nữa, chỉ còn lại 30 giây thôi. Phù Tang sửng sốt, không kịp nữa rồi. Trừng phạt thì trừng phạt thôi, rời khỏi đây trước đã. Bỗng hai người họ mỗi người nắm một bên tay cô. Yên Tuy hỏi, cậu chạy sao? Kiều Việt thì nói, bạn Phù Tang, cậu còn chưa rõ tình hình sao? Phù Tang hoảng hốt nghĩ, mình bị máy tạo oán khí giữ lại từ bao giờ vậy? Như vậy có hợp lý không? Hệ thống thông báo nhiệm vụ thất bại, sẽ tùy cơ hội mà tiến hành hình thức phạt. Phù Tang bỗng khom người, ôi đau quá. Hai người họ hoảng hốt, cậu sao vậy? Này, Phù Tang dần ngất đi, sau đó ngã xuống, cả Kiều Việt và Yên Tuy đồng thanh gọi, Phù Tang. Yên Tuy đỡ cô ấy lên, cậu sao vậy? Phù Tang chỉ kêu, ôi đau. Kiều Việt thấy cảnh này liền kéo tay cô, này cậu làm gì vậy? Sau đó Kiều Việt bế cô lên, tôi đưa cậu ấy tới phòng y tế. Yên Tuy vừa bực vừa không nghĩ ra nên làm gì. Này, thằng nhóc Kiều Việt này. Cậu nắm chặt tay rồi đuổi theo, cậu, mờ nó đợi tôi. Mấy nữ sinh đứng ngoài quan sát thì nổi lòng ghen, người bế cô gái kia là Kiều Việt sao? Không phải Kiều Việt thì ai nữa? Cả trường có cậu ta để kiểu tóc như vậy, không phải cậu ta cũng thích cô gái đó chứ? Dí, tình Tây Ba à, mình mắc oại luôn á. Cậu ta là ai chứ? Tại phòng y tế, Phù Tang được đặt nằm trên giường, sau đó dần tỉnh lại. Kiều Việt đứng bên hỏi, cậu ta sao rồi? Yên Tuy lên tiếng, có cần đưa tới bệnh viện không? Bác sĩ đi tới, chắc cô bé ăn phải đồ ăn hỏng nên bị đau bụng, các em cứ để bạn nghỉ ở đây. Khi nào tỉnh lại thầy lại xem tình hình thế nào, các em về trước đi. Nhưng Yên Tuy kéo ghế ra ngồi xuống, không cần ạ. Kiều Việt liền nói, bác sĩ, bọn em sẽ túc trực ở đây, bác sĩ cứ làm việc của mình ạ. Đợi cậu ấy tỉnh lại chúng em sẽ gọi bác sĩ. Bác sĩ gượng cười, được, hai em học sinh này rõ là. Hai người họ có vẻ rất hào hứng ở lại. Bác sĩ ra khỏi cửa còn vẫy chào, nếu vậy thì tôi đi trước nhé. Yên Tuy và Kiều Việt ngồi trong phòng trầm tư mỗi người một vẻ không ai nói với ai. Sau đó Phù Tang tỉnh lại, mình đang ở đâu? Ban nãy đau quá nên mình ngất đi. Ôi, cơ thể chẳng có chút sức lực. Cô gượng dậy thì Kiều Việt ngăn lại, đừng cử động nhiều. Yên Tuy chạy tới hỏi, còn đau chỗ nào nữa không? Hai người mỗi người một bên nắm cổ tay cô. Phù Tang liền nói, để tôi ngồi dậy đi, không đau nữa rồi. Sau đó họ mới thả tay ra. Được, Kiều Việt cầm cốc lên, vậy trước tiên uống chút nước nóng đi. Bác sĩ nói dạ dày cậu có vấn đề, sau hôm nay phải ăn uống đồ dễ tiêu vào. Yên Tuy liền nói, uống nhiều nước nóng ư? Quê mùa vậy, cậu sang lấy hoa quả. Bị bệnh phải bổ sung thêm nhiều vitamin. Sau đó cậu gọt quả táo, rồi đưa cho Phù Tang cả quả, ăn đi. Yên Tuy đứng giữa hai lựa chọn, không cần đâu, cho tôi nghỉ ngơi một lát. Hai người các cậu đi đi. Hai thằng nhóc này ngày càng không nghe lời, mới đau bụng 5 phút mà làm mình suýt chút nữa là thăng luôn rồi. Bây giờ nhìn ai cũng ngứa mắt. Kiều Việt liền nói, tôi đi thì cũng được thôi, vậy bạn học Phù Tang phải giải thích một chuyện, tôi nhờ cậu đi xin lỗi Sở Yên Tuy chứ nhỉ? Yên Tuy liền nói, đúng là nên giải thích kỹ một chút đó. Phù Tang bối rối, muốn hai cậu trở thành bạn tốt là sai sao? Cả hai đều ưa nhìn như vậy không làm bạn bè thì đáng tiếc quá. Hai người họ sững người, lý do gì mà kỳ cục dậy? Không khí đột nhiên yên tĩnh lại. Kiều Việt mỉm cười, tôi sẽ không bị lý do vớ vẩn như thế này lừa đâu.
nói đi. Tại sao lại đột nhiên quan tâm chuyện của tôi thế? Yên Tuy lại kéo Phù Tang lại, cậu bớt tự đa tình đi, bạn Phù Tang đến đưa nước cho tôi cơ mà. Kiều Việt nhìn với ánh mắt đăm đăm. Phù Tang bất lực, cứ tiếp tục thế này thì bao giờ mới ngừng được, phải nghĩ cách thôi. Cô nhìn sang bên tủ, đây là đồng phục dự phòng ư? Nghĩ ra rồi. Cô cởi thắt nơ ra, đau đến nỗi toát cả mồ hôi. Tôi phải thay quần áo, các cậu định ở lại đây xem à? Hai người họ sững người. Vậy cậu nghỉ ngơi đi, tôi cũng đi trước đây. Sau đó hai người họ rời đi. Phù Tang nhìn theo thở dài, cuối cùng cũng tống cổ đi được rồi. Tại sao lớn lên lại khó đối phó vậy chứ? Phù Tang vốn cho rằng chuyện sẽ kết thúc ở đây nhưng lại không biết đây mới chỉ là khởi đầu. Trong lớp học, thầy giáo thông báo, các bạn học, chỉ còn 2 ngày nữa là tới kỳ thi tháng rồi. Tôi hy vọng mọi người thành lập từng nhóm nhỏ học tập, giúp đỡ lẫn nhau, nhóm nào có điểm trung bình cao nhất sẽ nhận được một phần quà bí mật mà cô giáo chuẩn bị. Mọi người thốt lên. Quà hả? Wow, còn Phù Tang thì ngáp dài. Yên Tuy ngồi sau cứ nhìn theo cô vẫn còn đang ngại. Phù Tang hỏi, đúng rồi hệ thống, gần đây xảy ra chuyện gì không? Ta cứ cảm thấy mệt rã rời, hơn nữa tinh thần còn rất kém, cả cơ thể yếu đi không ít. Hệ thống liền hỏi, có phải do lớn tuổi rồi không? Phù Tang bị chọc tức đáp trả, cút, hơn nữa tại sao ngươi lại biến thành cái hệ thống rác rưởi, suốt ngày đưa ra nhiệm vụ cưỡng chế rồi thi hành trừng phạt vậy, ngươi không cảm thấy kỳ quái sao? Hệ thống khóc lóc, hu hu, Phù Tang đại nhân, cái này không thể trách tôi được, do bên trên kiểm tra đến thế giới này thì xảy ra chút thay đổi, nên mới gây ra tình huống như thế này đó. Phù Tang thắc mắc, thay đổi gì? Hệ thống ngập ngừng, cụ thể là cái gì vẫn chưa biết được, tóm lại là nhiệm vụ khẩn cấp, xin ký chủ hãy hướng dẫn nam chính và phản diện học tập, đứng trong top 10 trong năm học này. Phù Tang sửng sốt, cái gì, lại tới rồi? Phù Tang bất lực ôm mặt, không biết rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra, chỉ có thể tới đâu hay tới đó. Cô quay lại nói với Yên Tuy, Sở Yên Tuy, cậu chung nhóm với tôi đi. Yên Tuy với ánh mắt chằm chằm nhìn cô, cái gì, hả? Phù Tang trao mặt nói, hả cái gì, với thành tích này của cậu, không phải nên tìm bạn học nhóm cùng sao? Kiều Việt ngồi bên kia ngẫm nghĩ, rồi cậu liền lên tiếng, bạn Phù Tang, dạo này tôi tiến bộ rồi, muốn gia nhập nhóm học tập của cậu được không? Người hạng nhất toàn trường. Phù Tang ngạc nhiên, cậu á? Yên Tuy ngắt lời, không được. Kiều Việt gượng cười hỏi, cậu có tư cách gì mà phản đối? Yên Tuy đáp, dựa vào việc tôi là thành viên trong nhóm này. Kiều Việt chất vấn, không phải ban nãy cậu không đồng ý sao? Yên Tuy liền nói, tôi cũng không cự tuyệt mà. Phù Tang thấy tình hình thì thở dài, lại nữa rồi. Cô tức giận nắm chặt tay đập bàn, đừng cãi nhau nữa, cuối tuần này hai cậu tới nhà tôi học bổ túc đi. Hai người đáp, được. Cuối tuần tới, Kiều Việt và Yên Tuy tới nhà Phù Tang, người thì không hề phấn chấn, người thì chậm chạp. Phù Tang lên tiếng, này hai cậu phấn chấn lên đi, từ giờ trở đi tôi sẽ phụ đạo cho hai cậu. Kiều Việt cầm bút chống cằm hỏi, nhóm trưởng, cậu muốn phụ đạo thế nào? Nói đáp án bọn tôi như lần trước sao? Phù Tang sững người. Yên Tuy thì cười khẩy, sau đó anh kéo ghế bên cạnh mình qua, cậu qua đây. Phù Tang cầm tờ giấy trên tay nói, không, tôi đứng đây là được rồi. Nhưng Yên Tuy lại kéo tay cô, bạn Phù Tang đã là phụ đạo học tập thì phải đứng gần chút chứ. Kiều Việt vẻ không thoải mái, anh định kéo tay Phù Tang nhưng cô ấy lại nhanh chóng rụt tay lại. Yên Tuy thấy vậy thì mặt đỏ bừng. Phù Tang hỏi, sao mặt cậu đỏ vậy, bệnh chưa đỡ phải không? Trán vẫn hơi nóng nẻ. Yên Tuy ngăn cô lại, đừng sờ lung tung. Này, Phù Tang bảo với cậu, ngủ chưa đi, nghỉ ngơi một chút buổi chiều bắt đầu học. Nhưng Yên Tuy trả lời rằng, không cần. Cô liền dúi đầu anh gục xuống bàn, thằng bé này sao cứ tỏ ra thế nhỉ? Mau đi ngủ, đợi xỉu ra đó thì học gì nữa, làm sao mình có thể hoàn thành nhiệm vụ đây? Tay cô chạm mạnh vào mặt Yên Tuy, sau đó cậu ấy cũng dần chìm vào giấc ngủ. Phù Tang mỉm cười nghĩ bụng, cũng khá ngoan đấy nhỉ. Kiều Việt ngồi đối diện khoanh nhìn cười khẩy, ngứa mắt thật đấy. Sau đó anh cầm tờ bài tập lên, bạn Phù Tang, câu này làm thế nào? Phù Tang tới gần anh, mái tóc dài lướt qua mặt anh khiến anh ấy ngẩn ngơ. Yên Tuy ngước mắt lên nhìn thấy lại không thoải mái, anh lại kéo tay Phù Tang, bạn Phù Tang này, tôi không muốn ngủ nữa. Phù Tang ngạc nhiên, hả? Sau đó Yên Tuy cầm quyển sách lên rồi nói, tôi chợt nhớ ra là tối hôm qua cậu đã giảng riêng câu này cho tôi rồi, nhưng rồi vẫn chưa hiểu, nào chúng ta tiếp tục. Phù Tang kiểu bị ám muội. Phù Tang ngạc nhiên hỏi lại, tôi giảng lúc nào cơ? Kiều Việt lúc này thì siêu tức, cậu kéo tay Phù Tang lại, bạn Phù Tang, cậu vẫn chưa giải đáp cho tôi. Yên Tuy lên tiếng nhắc nhở. Kiều Việt, oán khí của hai đứa càng lúc càng nhiều lên rồi. Phù Tang đứng giữa thì bối rối, không thể tiếp tục như thế này được nữa, mang tới đây để tôi xem chút. Phù Tang cầm tờ giấy trên tay thì sửng sốt, thơ cổ à? Cái câu này là học thuộc mà thằng bé lại nói không biết. Yên Tuy cười ra mặt, ha ha, thơ cổ mà cũng hỏi, cậu không biết đọc chứ à? Kiều Việt liền đáp, vậy mà câu đơn giản như thế này cậu cũng không biết hả? Hôm qua giảng một lần nghe không hiểu, nghe đến lần thứ hai chẳng lẽ đã biết rồi sao? Yên Tuy lạnh lùng đáp, liên quan gì tới cậu? Kiều Việt liền nói, sắp đến bài kiểm tra tháng rồi, cậu ở đây cố tình làm phiền cậu ấy ôn tập, ai mà biết cậu an tâm cái gì? Yên Tuy cắn chặt răng, Phù Tang, cậu nói cho cậu ta biết, tôi đã làm phiền tới cậu chưa?
Phù Tang che mũi khi đứng trước nhiều oán khí. Kiều Việt lên tiếng, cậu cứ nói thật đi, không cần phải sợ. Phù Tang nghĩ bụng, dạy phụ đạo cho con nít khó đến vậy sao, mình cứ tiếp nhận trừng phạt luôn đi cho rồi, còn có nghĩa là làm biếng. Cô liền nói, mấy câu không biết đó lúc lên lớp các cậu đi đâu hết vậy? Đi câu cá à? Hàng ngày lên lớp không đúng giờ đúng phút, không biết làm nên biết đi tìm tôi rồi sao? Hai người các cậu bây giờ tách ra để tôi phụ đạo, buổi sáng dạy Sở Yên Tuy, buổi chiều dạy Kiều Việt. Kiều Việt thắc mắc, tại sao tôi lại là buổi chiều? Yên Tuy nhìn đồng hồ rồi nói, bây giờ là 10:30 sáng, là giờ phụ đạo của tôi, phiền cậu nhường cho. Kiều Việt ánh mắt đăm đăm, Sở Yên Tuy. Phù Tang đẩy đẩy Kiều Việt ra, nền tảng của cậu tốt hơn của cậu ta. Vào phòng tôi lấy một bộ đề minh họa thi đại học của thành phố A làm đi. Yên Tuy nghĩ bụng, nền tảng tốt hơn mình sao? Hai người họ nhìn nhau với ánh mắt khó chịu. Sau đó Yên Tuy ngồi học chống cằm chán nản, có phải cậu thấy Kiều Việt giỏi hơn tôi không? Phù Tang liền đáp, ít nhất thì thành tích của cậu ấy tốt hơn của cậu. Tôi rất tò mò cậu làm sao mà mỗi lần đều có thể giữ vị trí bét bảng như vậy. Yên Tuy thản nhiên đáp, một chữ cũng không viết, như vậy không phải là có thể đảm bảo đứng chót bảng luôn rồi sao? Bí kíp của người hạng bét duy nhất. Phù Tang nghe xong thì cạn lời, vậy lần thi tháng này mong cậu viết thêm mấy chữ nữa nhé, tôi hy vọng cậu có thể đạt top 10 của khối. Yên Tuy ngạc nhiên, từ hạng chót lên top 10 của khối Á, cậu đánh giá tôi cao vậy hở? Phù Tang đáp lời, đúng vậy, hy vọng cậu không làm tôi thất vọng. Nếu như cậu nằm trong top 10 của khối tôi sẽ cho cậu một phần thưởng. Cô nghĩ bụng, mình không muốn chịu sự trừng phạt của hệ thống đâu. Yên Tuy mỉm cười hỏi, phần thưởng ư? Được thôi, nếu là mong muốn của cậu. Phù Tang hỏi hệ thống, phần thưởng có tác dụng như vậy sao? Quả nhiên vẫn là trẻ con mà. Hệ thống ngậm ngùi, chắc vậy. Một bên khác Kiều Việt ở trong phòng của Phù Tang, tập đề thi hình như là ở đây. Cậu kéo ngăn kéo ra nhưng cũng không có gì trong đó, bỗng nhiên thấy một thứ, đây là quà sinh nhật mình và Sở Yên Tuy tặng cho chị mà, sao chúng lại ở đây? Kiều Việt nắm chặt túi quà nhỏ trên tay, sao nó lại ở đây? Lẽ nào? Phù Tang ở bên ngoài gọi, Kiều Việt, cậu tìm thấy bài kiểm tra chưa? Kiều Việt nói vọng ra, tìm thấy rồi. Rồi cậu lại trầm tư, chị, có phải em đã tìm thấy chị rồi không? Sau một hồi đồng hồ chỉ 18 giờ, Yên Tuy đứng dậy, cũng muộn rồi, bọn tôi nên về thôi. Phù Tang đáp được. Kiều Việt thì thất thần nghĩ, tối nay có rông, nếu cậu ta là chị thì sẽ đến tìm mình. Thấy Kiều Việt vẫn ngồi im, Yên Tuy hỏi, cậu không về sao? Kiều Việt không động đậy, hôm nay tôi có thể ở lại đây không? Phù Tang và Yên Tuy ngạc nhiên. Kiều Việt giải thích rằng, dự báo thời tiết nói sắp có rông rồi, tôi sợ đang đi giữa đường sẽ có sấm sét. Cậu nói với mặt ngây thơ. Nghe vậy Phù Tang mới ngớ ra, đúng rồi, Kiều Việt sợ sấm sét. Rồi cô trả lời, cũng được, nhà tôi cũng có phòng cho khách. Kiều Việt đáp, cảm ơn bạn Phù Tang. Còn Yên Tuy bức xúc, này, vậy thì tôi cũng ở lại. Kiều Việt chất vấn, cậu cũng muốn góp vui sao? Tôi ở lại vì thời tiết xấu, còn cậu thì vì điều gì? Yên Tuy liền đáp, tất nhiên là sợ cậu có ý đồ bất chính với Phù Tang. Phù Tang bất lực, đừng cãi nhau nữa, các cậu ở lại đây cả đi, tôi sẽ đi xếp phòng cho. Cô thở dài nghĩ bụng, vẫn tốt hơn hồi nhỏ anh em bạn bè kẻ tung hứng còn đáng sợ hơn bây giờ. Bên ngoài sấm chớp rầm rầm đêm đó, Phù Tang đang ngủ say bỗng hệ thống xuất hiện, Phù Tang đại nhân, có nhiệm vụ này. Hệ thống vỗ vỗ vào mặt Phù Tang, Phù Tang đại nhân mau tỉnh dậy. Phù Tang mơ màng nói, phiền quá đi. Hệ thống nhắc nhở, tỉnh táo lên. Phù Tang thất thần thức dậy đi, đừng dục. Cô tới gõ cửa phòng Kiều Việt, Kiều Việt mở cửa cho tôi. Hệ thống ngạc nhiên, sao không có phản ứng gì vậy? Phù Tang vội hoàn thành nhiệm vụ liền nói, nhưng tôi vẫn phải vào. Rồi cô mở cửa đi vào, trong phòng trống trơn, bên ngoài cửa sổ trời mưa rất lớn. Kiều Việt, cô đi tới chỗ công tắc điện nhưng Kiều Việt lên tiếng, đừng mở đèn. Tiếng nói làm Phù Tang giật mình. Kiều Việt ngồi trong bóng tốt cắn chặt tay. Phù Tang hỏi, Kiều Việt ư? Cô bước tới giường sau đó đi tới gần, Kiều Việt là tôi. Kiều Việt ngồi lủi thủi trong góc, Phù Tang tới nắm chặt lấy tay anh, tay lạnh quá, thằng bé đang run sao? Sau đó Phù Tang ngồi khuỵu xuống với cậu, thở dài sau đó ôm cậu vào lòng, đừng sợ. Kiều Việt sửng sốt, cậu ấy quả nhiên tới rồi, nếu như chỉ là quan hệ bạn học bình thường, cậu ấy sẽ không tới. Nếu như, Kiều Việt sau đó cũng ôm chặt lấy Phù Tang, mình tiến thêm một bước thì sao? Cậu ấy không kháng cự. Sau đó Phù Tang hỏi, lúc trước cậu sợ sấm cũng tự mình vượt qua sao? Mình nhớ khi trời mưa có sấm chớp, thằng bé từ trước đến giờ chưa từng tìm đến mình. Kiều Việt ghé vào người cô ấy thủ thỉ, tôi sợ tạo thêm phiền phức cho chị. Phù Tang liền nói không chừng chị của cậu căn bản chẳng để ý cái phiền phức đó ấy. Kiều Việt ngạc nhiên, thật hả? Phù Tang ngậm mũi nghĩ bụng, dù sao thì hồi nhỏ em cũng mềm mềm nhỏ nhỏ, cảm giác ôm vẫn đã hơn bây giờ. Cô trả lời, Kiều Việt sững người, cậu. Sau đó có người đi tới bật đèn lên, khiến hai người họ chói mắt. Yên Tuy ngạc nhiên, các cậu ôm nhau ở đó làm gì vậy? Phù Tang ấp úng nói, cậu ấy sợ. Yên Tuy trừng mắt lên, vậy sao? Nhìn tay Kiều Việt đang ôm lấy Phù Tang, cậu ta thì có thể sợ cái gì? Phù Tang lên tiếng, ai cũng sợ cái này cái kia mà, chẳng lẽ cậu không sợ cái gì sao? Yên Tuy nắm tay lôi cô ra, bạn học Phù Tang,
cậu đi ngủ trước đi, để tôi an ủi Kiều Việt là được rồi. Kiều Việt và Phù Tang sững người, sau đó Phù Tang cũng đành rời đi, có chắc là không đánh nhau không đấy? Yên Tuy đáp, yên tâm. Phù Tang cạn lời rồi mở cửa ra ngoài. Hai người đứng đối mặt với nhau, Yên Tuy chất vấn, Kiều Việt, có phải cậu có ý với Phù Tang không? Kiều Việt hỏi vặn ngược, có thì sao, mà không có thì sao? Trước đây cậu chưa bao giờ quan tâm những chuyện như thế này mà, chẳng lẽ cậu đang ghen tị với quan hệ giữa tôi và cậu ấy ư? Yên Tuy liền nói, sao có thể chứ? Kiều Việt lại cười khẩy, vậy thì ghen tị với thành tích của tôi hở? Yên Tuy chẳng nói gì mà chỉ rời đi, cậu lấy tờ bài tập, thành tích, chỉ bằng kỳ thi tháng này, để chúng ta xem ai mới ghen tị với ai đi. Sau khi cá cược, hai cậu bé bắt đầu chuẩn bị cho kỳ thi. Phù Tang sửng sốt khi thấy hai người họ chăm chú chép bài, thế mà lại không ngủ trong lớp ư? Cách ngày thi 3 ngày, giờ nghỉ buổi trưa, hai người họ mang bài tới chỗ Phù Tang. Câu này, Phù Tang nghĩ bụng, đang hỏi nghiêm túc thật sao? Không thể hiểu, tới ngày thi, hai người họ chăm chú làm bài. Phù Tang nghĩ bụng, làm bài kiểm tra nghiêm túc vậy không nộp bài trước, lúc sau Phù Tang ra về, cuối cùng cũng thi xong, cũng không biết hai thằng nhóc kia làm bài thế nào rồi. Bỗng Kiều Việt xuất hiện gọi, Phù Tang, muốn đi cùng nhau không? Phù Tang đáp, được á. Sở Yên Tuy đâu rồi? Kiều Việt nói, cậu ta, hình như mấy ngày ôn thi thức khuya nhiều quá nên cậu ta ốm yếu, đã chạy về nhà nghỉ ngơi từ lâu rồi. Phù Tang vừa đi vừa nói, vất vả cho cậu ấy quá. Kiều Việt liền hỏi, đúng rồi, kiểm tra xong tôi vẫn sẽ tới nhà cậu để ôn tập được không? Phù Tang ngạc nhiên, nhà mình có gì hay chứ, còn lâu mới bằng Cố gia. Hai người họ cùng đi dưới sân, bỗng phía trước là một người lạ mặt xuất hiện. Kiều Việt lên trước chắn ngang cho Phù Tang, cẩn thận, bà ta rơm rớm nước mắt. Kiều Việt là mẹ đây, con còn nhớ mẹ không? Phù Tang nghĩ bụng, Kiều Chân Nghê ư, sao bà ta đột nhiên xuất hiện ở đây? Mà đám khí đen xì kia là gì? Kiều Chân Nghê tới gần gọi, Kiều Việt, cuối cùng mẹ cũng tìm được con rồi. Bà nắm lấy tay Kiều Việt, con không biết đâu, mấy năm nay mẹ, nhưng Kiều Việt hất tay bà ta ra, tôi không có mẹ, bà ta chết lâu rồi. Kiều Chân Nghê lên tiếng giải thích, Việt, lúc đó mẹ bất đắc dĩ, mẹ thấy cô gái đó là người có tiền, có thể cho con một cuộc sống sung sướng, nên mẹ mới. Kiều Việt ngắt lời, chuyện bà nói không liên quan gì tới tôi cả, tôi nói lại một lần. Vẻ mặt Kiều Việt đau đớn, tôi không có mẹ, bà ta chết lâu rồi. Cậu cắn răng thốt ra từng từ, tôi không quen bà. Kiều Chân Nghê nghĩ bụng, thằng tạp chủng này, sao mày khó dạy quá. Sau đó Kiều Việt kéo tay Phù Tang đi, chúng ta đi thôi. Kiều Chân Nghê vẫn cứ đứng gọi theo, Kiều Việt, bà cắn chặt răng tức giận, rồi chạy tới ôm lấy tay Kiều Việt. Mẹ con còn sống sờ sờ ra đây, con lại nhẫn tâm đến mức rủa mẹ chết hay sao? Rốt cuộc mẹ đã làm gì sai với con chứ? Lúc đầu mẹ chỉ nhẫn tâm đưa con cho nhà giàu để có cuộc sống tốt, nhưng con lại lật mặt không nhận mẹ sao? Mọi người đứng vây quanh xem, mọi người tới xem đi. Kiều Chân Nghê cứ bám chặt lấy tay Kiều Việt dù cậu có kêu buông tay. Mọi người sửng sốt, đó là mẹ của Kiều Việt thật sao? Trông vừa già vừa xấu lại nghèo ấy. Hai, các cậu không biết sao, Kiều Việt được Cố gia nuôi nấng, mẹ ruột của cậu ấy có thể không phải người nhà Cố gia, cậu ta không nhận mẹ ruột có thể vì ham tiền của Cố gia đó. Phù Tang đứng bên cạnh, Kiều Việt, hệ thống xuất hiện báo, Phù Tang đại nhân, hệ thống phân phát nhiệm vụ mới, Kiều Chân Nghê vì nợ nần nên muốn chặn tiền người khác, đồng thời đổ oan cho Kiều Việt. Hệ thống chưa kịp nói xong thì Phù Tang đã hành động. Phù Tang nghe xong thì đi tới trước, những lời chị đồn thổi chị dựa lời bà nói là được sao? Hệ thống mới báo tiếp, mời bạn mau chóng nhận nhiệm vụ bảo vệ Kiều Việt. Hệ thống phấn khích, anh hùng cứu mỹ nhân, Phù Tang đại nhân đỉnh qué đi. Phù Tang chống tay chất vấn, Kiều Chân Nghê, cháu nghe nói năm đó cô nhận 250 vạn mới đồng ý cho Cố gia nhận nuôi, hôm nay lại muốn chết không giữ lời hay sao? Kiều Chân Nghê sửng sốt, mày là ai? Đây là chuyện nhà chúng tao, mày bớt xía vào đi, sao nó lại giống người năm đó nhận nuôi Kiều Việt như vậy? Phù Tang cười khẩy, chuyện nhà ư? Nhà của Kiều Việt là Cố gia, người giám hộ hiện tại là ông Cố Nam Thư, cô thì xem là cái gì được chứ? Một kẻ bán con trai mà cũng dám vác mặt mũi tới tự xưng là mẹ à? Kiều Chân Nghê tức giận, mày. Mọi người bỗng sửng sốt, Phù Tang đó tại sao lại biết rõ việc này như vậy? Kỳ lạ quá, sao cậu để ý cái gì mà kỳ vậy? Không phải nên chú ý tới người phụ nữ đó thôi sao? Nếu như lời Phù Tang nói là đúng thì thật sự quá đáng sợ rồi, không ngờ tuổi thơ của Kiều Việt lại đáng thương như vậy. Kiều Việt đứng sau Phù Tang cũng ngạc nhiên. Kiều Chân Nghê nói lớn, tao không có bán con trai. Bà xông tới, con danh như mày câm miệng lại cho tao. Kiều Việt kéo Phù Tang lại, cẩn thận. Sau đó Phù Tang nắm chặt cổ tay Kiều Chân Nghê. Những kẻ như các người, ngoài đánh người ra thì không còn biết gì khác nữa sao? Cô đẩy một cái khiến bà ta ngã xuống, lần nào cũng muốn động thủ. Tôi thấy phiền thật đấy. Bảo vệ trường chạy tới, này mấy người từ đâu tới gây sự vậy hả? Sau đó bảo vệ giải bà ta đi. Bà ta kháng cự, buông ra. Bảo vệ liền nói, nghiêm túc chút đi, đừng có động đậy. Kiều Chân Nghê còn ngoảnh lại cảnh cáo, mày cứ đợi đấy cho tao. Phù Tang quay lại nói với Kiều Việt, người đó bị tôi đánh đi rồi, không sao nữa rồi. Còn Kiều Việt thì đứng thẫn thờ. Phù Tang giơ tay lên trước khuôn mặt cậu, sao thế? Nhưng cậu ấy nắm lấy cổ tay cô chất vấn,
Sao cậu lại biết những chuyện đó? Cậu chính là chị đúng không? Phù Tang sững người, chết rồi, không hổ là phản diện, sự nhạy bén quả nhiên không giống. Cô bối rối trả lời, tôi có thể là ai chứ? Tôi là Phù Tang mà, những chuyện đó của cậu cũng không phải là bí mật, tôi chỉ nghe người khác kể lại thôi. Kiều Việt nghe xong thì cười khẩy. Ha, bạn học Phù Tang, tất cả người ở trường học đều không biết chuyện Cố gia dùng tiền nhận nuôi tôi từ tay Kiều Chân Nghê, chỉ biết tôi và Sở Yên Tuy đều đến từ viện phúc lợi. Phù Tang sửng sốt, cái gì? Rồi cô ấp úng, chuyện này thực ra không phải tôi nghe được từ trường học đâu, hệ thống. Lời Kiều Việt nói có thật không thế? Không phải cố ý bẫy ta đấy chứ? Hệ thống trả lời, ký chủ, phản diện nói câu nào cũng là thật. Chuyện này chỉ có Cố gia biết thôi, hơn nữa ngoài bản thân cô ra, không có ai biết được số tiền cô dùng để nhận nuôi phản diện hết á. Cô đây là tự lấy đá đập vào chân rồi. Phù Tang hoang mang. Sau đó trả lời, Kiều Việt, thực ra tôi có quen cậu, nhưng chắc là cậu không nhớ rồi. Lúc đó có một chị gái xinh đẹp đến phòng bệnh mua cậu, mà bà nội tôi nằm giường bên cạnh giường mẹ cậu. Lúc đó tôi cũng lớn bằng cậu thôi, đang ngủ ở sau rèm thì mơ hồ nghe được một ít. Hệ thống lên tiếng. Xét về chuyện tào lao thì cô đúng là số một đấy. Kiều Việt nghe xong thì thở dài, bỏ đi, chị không muốn nói em cũng sẽ không ép chị, chắc là chị có chuyện khó nói ra, em hiểu mà. Kiều Việt mỉm cười xoa xoa đầu cô, nhưng trong lòng em biết rõ, chị là ai. Sau đó Kiều Việt buông tay xuống. Phù Tang nhớ lại ánh mắt của thằng bé khi còn nhỏ gọi chị, cô nắm chặt tay. Phù Tang ấp úng, tôi, rồi cô nắm chặt tay, tôi không hiểu cậu đang nói gì. Kiều Việt mặt quạnh hiu, cậu mỉm cười nói, ban nãy em đã nói rồi, chị không thừa nhận cũng không sao, nhưng trong lòng em đã rõ. Phù Tang khóc trong lòng, xong rồi, vậy là thằng bé đã chán chắn. Kiều Việt sau đó nắm tay cô, chúng ta về nhà ăn cơm đi, lâu lắm chưa về có phải không? Phù Tang liền gạt tay cậu ấy ra, tối nay tôi còn có việc. Kiều Việt sửng sốt, có chuyện gì quan trọng hơn việc về thăm nhà chứ? Lỡ như em kích động nói chuyện của chị cho người trong nhà biết. Phù Tang rối bời, máy tạo oán khí số 2 càng ngày càng bớt đáng yêu rồi. Mặt Kiều Việt gian xảo nhìn cô, sau đó chiếc xe con đi tới, tài xế nhà cậu tới rồi kia. Rồi Kiều Việt mở cửa xe ra, lên xe còn ngoái lại tấn công cảm xúc Phù Tang, về nhà chút đi, ông ngoại nhớ chị lắm. Phù Tang gượng né tránh, yếu lòng thì hỏng chuyện trọng đại mất. Hai người họ về tới nhà, từ bên ngoài đã nghe thấy tiếng gọi, Cố tổng, ban đầu là do tôi đầu óc mê muội, tôi không cố ý làm Tang Tang bị thương đâu, ông hãy tin tôi cũng đã phải nhận hình phạt thích đáng. Phù Tang ngạc nhiên, giọng nói này nghe hơi quen vậy. Trong nhà, Cố Học Hải đang quỳ trước ông ngoại, xin ông Cố tổng, ông tha thứ cho tôi đi mà, Cố tổng. Phù Tang đi theo sau Kiều Việt cho mặt. Cô nghĩ bụng, Cố Học Hải ư? Yên Tuy bỗng kéo áo Cố Học Hải lên, câu giơ nắm đấm, ông là đồ dã thú. Ông ngoại nghiêm mặt nhắc, Yên Tuy, đụng tay vào loại người này không đáng đâu. Cố Học Hải cầu xin, đừng đánh tôi, đừng đánh tôi. Yên Tuy tức giận cắn chặt răng hỏi, Cố Học Hải, ông vừa ở tù ra mà đã nóng lòng tới đây tìm đường chết phải không? Nếu ông thật sự muốn chết tôi có thể thành toàn cho. Cố Học Hải nghe vậy thì tức cắn răng, oán khí bừng bừng xung quanh ông ta. Phù Tang nghĩ bụng, sao trên người ông ta lại có hắc khí thế kia? Giống ả Kiều Chân Nghê. Kiều Việt đi tới đặt tay lên tay ông ngoại, con với Sở Yên Tuy có thể giải quyết được, con đỡ ông về phòng nghỉ nhé. Ông ngoại nói, không cần. Sau đó Cố Học Hải bò tới chân ông, Cố tổng, tôi đã ở tù 10 mấy năm, cũng coi như trả xong nghiệp chướng rồi, dù gì tôi cũng là cha của Phù Tang, chúng ta cũng là người một nhà, sau này tôi có thể thay Tang Tang hiếu thảo với ông. Ông ngoại nghe xong thì giận run người, mày, sau đó ông lên cơn ho sặc sụa. Yên Tuy xách cổ áo Cố Học Hải lên, Cố Học Hải. Phù Tang cười khẩy, cô lên tiếng, thật ngại quá, trước giờ tôi chưa từng gặp người nào mặt dày vô liêm sỉ như thế này. Mấy người họ ngạc nhiên. Kiều Việt nghĩ bụng, chị không hiểu Phù Tang đang có ý định gì. Thấy Phù Tang, Cố Học Hải sửng sốt, Tang, con chưa chết sao? Phù Tang lên tiếng, ông nhận nhầm người rồi, tôi không phải là Cố Phù Tang. Cố Học Hải cắn chặt răng nói, sao có thể giống như vậy được chứ? Phù Tang trợn mắt lớn tiếng, tuy tôi không phải Cố tiểu thư, nhưng cũng biết một chút về nguyên nhân cái chết của chị ấy. Ban đầu ông vì một chút tư lợi mà không từ thủ đoạn bắt cóc tống tiền, cái chết của chị ấy đều do một tay ông tạo ra. Cố Học Hải ấp úng, tôi không cố ý, mấy năm nay tôi cũng đã chuộc tội rồi. Phù Tang trong mặt chất vấn, chuộc tội ư? Chuộc cái gì cơ? Ngồi tù rồi thì sao? Người chết có thể sống lại được à? Giả bộ đáng thương là muốn nhận được sự tha thứ. Ông có đủ tư cách sao? Cố Học Hải nghiến ngấu nói, đây là chuyện của nhà tao, một người ngoài như mà thì biết cái gì? Phù Tang trừng mắt nhìn ông ta, ông ngoại sau đó thì dùng gậy đập mạnh xuống sàn. So với Phù Tang, Cố Học Hải, cậu càng giống người ngoài hơn đó. Nhân lúc tôi còn chưa muốn tính sổ với cậu, lập tức cút ngay ra khỏi Cố ra đi. Phù Tang ngạc nhiên nhìn ông ngoại. Cố Học Hải sửng sốt, sau đó ông ta cũng rời đi. Được, tôi đi. Phù Tang hỏi hệ thống, hắc khí trên người ông ta là sao vậy? Hình như giống với thứ trên người Kiều Chân Nghê. Hệ thống nói, Phù Tang đại nhân, tôi vừa nhận được cảnh báo của cấp trên, ý chí của thế giới Maris này đang dần tỉnh lại,
và có ý đồ quấy nhiễu thế giới mà chúng ta đã sửa chữa, muốn biến thế giới này thành lại thế giới Mary Sue. Hắc khí đó chính là do bị ý chí thế giới kiểm soát, nhiệm vụ cưỡng chế mà trước đây hệ thống đưa ra là để đề phòng bọn chúng đó. Phù Tăng ngạc nhiên hỏi, các ngươi có ekip to đùng vậy mà vẫn bị người khác quấy nhiễu sao? Hệ thống cảm giác như vừa bị sát muối, cho dù ở bất cứ đâu cũng có tồn tại phần tư bất hợp pháp mà. Tóm lại là nếu như thế giới này bị thay đổi, nam chính và phản diện nhất định sẽ rơi vào nguy hiểm, đến lúc đó cô sẽ không có máy tạo oán khí hình người nữa đâu. Phù Tăng nghe vậy trầm tư nghĩ, khó khăn lắm mới tìm được 2 cái máy tạo oán khí vừa ý, không thể để mất đi như vậy được. Kiều Việt bỗng lên tiếng, Phù Tăng, cậu sao thế? Phù Tăng ấp úng, ông không sao. Ông ngoại mỉm cười nói với cô, Tăng Tăng à, vừa nãy cảm ơn con nhé. Phù Tăng đáp, chuyện nên làm thôi ạ. Ông cố, cháu có chút mệt rồi, nên xin phép về phòng nghỉ ngơi ạ. Ông ngoại đứng dậy đặt tay lên vai cô nói, cháu ở lại lâu thêm chút nhé, trong nhà lâu lắm rồi không có náo nhiệt như thế này. Phù Tăng đáp vâng. Cô nghĩ bụng, không chú ý một cái là lỡ miệng rồi. Yên Tuy lên tiếng, này, sao cậu lại rõ chuyện của chị tôi như vậy? Phù Tăng bối rối, năm đó chuyện lớn như vậy, trên báo cũng có nói mà. Yên Tuy nhìn với ánh mắt nghi hoặc, thật không, tôi không tin. Phù Tăng thấy vậy thì nghĩ bụng, cũng không dễ lừa ha. Yên Tuy vừa định hỏi cậu thì Kiều Việt đã kéo Phù Tăng đi. Bạn Phù Tăng, quyển sổ tiếng Anh lần trước cậu hỏi tôi đang để ở một phòng khác, đi theo tôi đi. Phù Tăng bối rối trả lời. Được. Vừa đi theo Kiều Việt cô vừa thở phào, nguy hiểm quá, suýt chút nữa là máy tạo oán khí số 1 cũng nghi ngờ rồi. Kiều Việt nghĩ bụng, chuyện của chị tuyệt đối không thể để Sở Yên Tuy biết được, còn Yên Tuy thì ánh mắt nghi ngờ. Phù Tăng đi theo Kiều Việt, cô nhìn xung quanh mỉm cười cảm thấy hạnh phúc trong lòng, ở đây vậy mà không thay đổi chút nào. Cô nhìn qua cửa sổ, những bông hoa này. Bỗng Kiều Việt đưa quyển sách tới cho cô, cậu nói, này. Phù Tăng nhận lấy từ anh và nói, được. Kiều Việt nhìn những bông hoa giải thích, đây là những bông hoa mà lúc trước chị trồng khi còn sống. Phù Tăng liền đáp, chị ấy ở trên trời sẽ bảo vệ các cậu, nhưng Kiều Việt lại nói, không, tôi cảm thấy chị ấy vẫn luôn ở bên cạnh bảo vệ tôi. Anh nghĩ bụng, lẽ ra không nên đề cập đến chuyện này. Yên Tuy đi tới thì thấy hai người họ đang đứng ngắm hoa cùng nhau bên cửa sổ, bọn họ trở nên thân thiết như vậy từ lúc nào? Yên Tuy chuẩn bị phá hoại, định bước tới nhưng lại sững lại. Đợi đã. Yên Tuy nhìn mình qua gương, mình biểu cảm như thế là sao? Mình đang ghen sao? Ghen tị Phù Tăng thân thiết với Kiều Việt ư? Cậu bấu chặt ngón tay cái. Nhưng tại sao? Nhìn nét mặt của Phù Tăng anh tự hỏi, lẽ nào mình thật xem cậu ta là chị rồi ư? Hay là? Bỗng nhiên Phù Tăng ngoảnh lại nhìn cậu, cô ngạc nhiên. Sở Yên Tuy ư? Phù Tăng nhìn thấy cậu ấy đang đứng trước cửa phòng, Yên Tuy vẻ mặt khó chịu sau đó quay đi. Phù Tăng ngạc nhiên, cậu ấy sao vậy? Kiều Việt liền nói, kệ nó đi, tôi dẫn cô đi dạo xung quanh, coi như về thăm chốn cũ. Nhưng Phù Tăng từ chối, không cần, tôi còn có chuyện đi trước đây, ở lại thêm nữa càng nói không rõ ràng. Kiều Việt mỉm cười đáp, vậy lần sau ở lại thêm chút nhé, thứ hai gặp lại. Sau đó Phù Tăng rời đi không quên vẫy tay chào Kiều Việt và nói, thứ hai gặp lại. Hôm sau, tại bảng thông báo của trường đang nhốn nhào sinh viên, bảng xếp hạng ra rồi ư? Xem thử ai đứng hạng nhất, liên quan gì cậu? Lo nhìn thành tích của bản thân trước đi. Phù Tăng cũng tò mò đi tới, Sở Yên Tuy rốt cuộc đứng thứ mấy, phía dưới cũng không thấy cậu ta, chẳng lẽ lại đứng thứ nhất sao? Hệ thống lên tiếng, cô không có lòng tin với đàn ông vậy sao? Đừng có tìm ở phía dưới, tìm ở trên đi. Phù Tăng dùng ngón tay chỉ từng vị trí, 5, 6, 7, rồi cô sững người khi hai cái tên Kiều Việt và Sở Yên Tuy đứng gần nhau, không ngờ cậu ta xếp hạng cao như vậy, đồng hạng với Kiều Việt. Hệ thống cũng thốt lên, không hổ là nam chính, chúc mừng cố Phù Tăng, thuận lợi hoàn thành nhiệm vụ. Phù Tăng đắc ý, xem ra không cần lo lắng về nghiên cứu của máy khiếu nại số 1. Sau đó cô đi tìm Sở Yên Tuy, Sở Yên Tuy xem thành tích chưa? Yên Tuy quay lại chỉ nói, cậu nghĩ bụng, mình nên dùng tâm trạng gì để nói chuyện với cậu ta đây? Phù Tăng lấy trong cặp thứ gì đó ra và nói, lần này cậu thi khá tốt đó, tôi sẽ đưa cậu phần thưởng mà lần trước tôi đã nói. Nghe vậy Yên Tuy nghĩ bụng, cậu ấy vậy mà vẫn nhớ. Là phần thưởng gì đây nhỉ? Phù Tăng chăm chú lục tìm, sau đó cô lấy một quyển sách ra, sách 5 năm thi đại học 3 năm mô phỏng. Phù Tăng gõ gõ vào quyển sách. Làm hết cuốn này thì lần sau chắc chắn cậu sẽ tiến được thêm một hạng nữa đó. Yên Tuy sửng sốt nghĩ, rốt cuộc mình đang mong chờ cái gì vậy chứ? Phù Tăng liền hỏi, không thích sao? Yên Tuy thở dài rồi rút lấy quyển sách, không phải. Sau đó cậu rời đi, đi đây. Phù Tăng căng thẳng khó hiểu, tặng em ấy quà mà ẻm lại không vui, mới bước vào thời kỳ nổi loạn hay gì? Thấy gần đây ẻm cứ kỳ cục sao á? 5 năm thi đại học 3 năm mô phỏng, sách ôn thi đại học kinh điển của Trung Quốc. Hệ thống hiện lên khó chịu với cô, người bình thường cũng sẽ không lấy 5-3. Làm phần thưởng đâu? Phù Tăng liền nhéo mặt hệ thống đỏ tấy. Bỗng Thẩm Lộc Khê từ đâu đó đi tới mà trên người toàn hắc khí. Phù Tăng ngạc nhiên, Thẩm Lộc Khê ư? Cô ấy sao thế? Tại sao trên người cô ấy cũng có khí đen? Hệ thống sửng sốt đọc thông báo, Phù Tăng đại nhân, phát hiện khí tức của kẻ xâm nhập. Bên trên cũng đã phát hiện ra nhiệm vụ khẩn cấp rồi. Phù Tăng hỏi hệ thống, nhiệm vụ gì?
Hệ thống ấp úng, xin ký chủ hãy ngủ cùng nữ chính một đêm. Phù Tang sửng sốt, ngủ cùng nữ chính một đêm ư? Sau đó Phù Tang đi cùng Thẩm Lộc Khê. Phù Tang bối rối nói với hệ thống, không thể đổi nhiệm vụ sao? Ta không quen ở nhà của người khác. Hệ thống trả lời rằng, nếu như ký chủ muốn bảo vệ hai chiếc máy tạo oán khí của mình thì hãy làm theo lời tôi nói đi. Phù Tang nghe xong cười khẩy chất vấn, cũng cứng đấy nhỉ, đây là uy hiếp đúng không? Hệ thống bật cười, sau đó Thẩm Lộc Khê lên tiếng, bạn Phù Tang đến ở nhà tớ vui lắm luôn. Đúng lúc gần đây tớ ngủ không ngon, có Phù Tang tới, nói không chừng sẽ không sao nữa rồi. Phù Tang liền hỏi, ngủ không ngon là như thế nào vậy? Thẩm Lộc Khê vẻ mặt sợ hãi nói, thì là thường xuyên gặp ác mộng đó. Phù Tang gượng hỏi tiếp, cậu gặp ác mộng như thế nào? Nghe tới đây thì Thẩm Lộc Khê ấp úng, thì, nói ra chắc cậu không tin. Trong mơ tớ mang thai đứa con của Sở Yên Tuy. Lộc Khê rưng rưng nước mắt kể lại, sau đó cậu ấy với Kiều Việt còn muốn giết tớ nữa, ngày nào cũng mơ lặp đi lặp lại như vậy. Đến lúc sắp bị đuổi kịp thì mới tỉnh lại, có phải nghe rất ảo không? Hơn nữa tớ cũng không có ý gì với hai cậu ấy cả, nhưng ngày nào cũng mơ thấy hai cậu ấy. Phù Tang nói, đúng là ảo thật. Hệ thống, đây là chuyện gì thế? Hệ thống cáu gắt, Phù Tang đại nhân, bên trên đã nói cho tôi rồi, khí đen này đang xâm nhập vào giấc mơ của Thẩm Lộc Khê. Câu chuyện trong giấc mơ một khi hoàn thành thì sẽ trở thành sự thật. Phù Tang xoa cằm suy đoán, ta không thể để mấy đứa nhóc của ta biến thành như vậy được, quá đáng sợ rồi. Sau đó cô đi tới nhà Lộc Khê, Thẩm Lộc Khê dắt tay cô vào nhà, bạn Phù Tang ơi, đến nhà tớ rồi nè, cậu vào đi, cứ ngồi tự nhiên nha, để tớ đi tìm dép đi trong nhà cho cậu. Phù Tang đáp được, cô nghĩ bụng, quả nhiên nhất định phải ngủ cùng cô ấy sao? Rồi cô lên tiếng hỏi, vậy cậu có tin bọn họ sẽ làm như vậy thật không? Thẩm Lộc Khê nắm chặt quai cặp, ánh mắt lo lắng, tớ không tin, nhưng giấc mơ đó quá chân thực. Tối đó, hai người ngủ cùng nhau, Thẩm Lộc Khê đang vào giấc mơ nói sảng, người cô run rẩy kêu la, không, đừng, không được. Phù Tang liền tỉnh dậy, hình như lại gặp ác mộng rồi, hệ thống cho tôi vào trong đó. Hệ thống ngăn cô lại, đừng, giao cho tôi đi. Hệ thống dùng khí công phả vào mặt Thẩm Lộc Khê. Phù Tang đang say giấc bỗng từ từ mở mắt, cô trong bộ đồ khác, đây là giấc mơ của Thẩm Lộc Khê sao? Cô ngó nghiêng, bộ đồ này, mình là tiếp tân khách sạn sao? Bỗng có tiếng động từ ngoài, bỏ ra, hai người đang đỡ dìu nhau đi vào. Hệ thống lên tiếng, Phù Tang đại nhân, đó là Thẩm Lộc Khê, hình như cô ấy say bất tỉnh nhân sự rồi. Thẩm Lộc Khê say lướt khướt đang được một người đàn ông dẫn vào, tên kia có ý đồ chất chính với Thẩm Lộc Khê, chúng ta mau cứu cô ấy. Hệ thống vừa xông tới vừa nói, một khi giấc mơ này kết thúc sẽ trở thành sự thật ở hiện tại, nhất định phải ngăn lại. Phù Tang cũng nhanh chóng chạy tới, nhưng cửa thang máy liền đóng lại, cả hai sững người. Chút nữa thôi, thang máy đang di chuyển đến tầng 7, Phù Tang liền đổi hướng, đi thang bộ thôi. Cô vừa đi vừa ngạc nhiên, không có ai sao, cô ấy bị dẫn tới phòng nào rồi? Bỗng Trương Tự Bạch cũng trong bộ đồ lễ tân xuất hiện hỏi, Phù Tang, sao cô không trực ở quầy? Phù Tang nghĩ bụng, Trương Tự Bạch ư, sao cậu ta lại ở đây, không cần quan tâm nữa. Cô chạy tới hỏi, anh có gặp một tên bụng phệ ôm một cô gái xinh đẹp đang say không? Trương Tự Bạch ngạc nhiên, hả, trông thấy sao? Hắn ta vừa đi hướng kia, có lẽ là phòng 701. Phù Tang vội vã đi tới, cảm ơn nhé. Trương Tự Bạch thắc mắc, này, cô làm sao vậy? Bên đó, người đàn ông đang đưa Thẩm Lộc Khê vào phòng. Anh đặt cô ấy lên giường, người đẹp, hôm nay em có kêu khản cổ cũng không có ai tới cứu đâu. Thẩm Lộc Khê chống cự hắn, ôi, buông tôi ra. Bên ngoài Phù Tang lấy thẻ phòng quét, sau đó cô mở cửa đi vào, thì sửng sốt thấy hắn đang chuẩn bị áp sát Thẩm Lộc Khê. Cô chạy tới túm cổ áo và túm tóc hắn. Hắn ta tức giận, tên nào có mắt như mù dám phá hỏng chuyện vui của tao. Phù Tang ghi hắn xuống sàn đánh một trận, hắn la lối, bỏ tao ra, mày biết tao là ai không? Phù Tang cầm băng dính trên tay, ồn quá. Còn Thẩm Lộc Khê đã tỉnh lại, cô ngạc nhiên gọi, cô. Phù Tang thở dài, sau đó Phù Tang kéo Thẩm Lộc Khê sang. Lộc Khê ngơ ngác nhìn cô là? Phù Tang nói, đừng sợ, tôi tới cứu cậu đó. Lộc Khê sửng sốt. Sau khi đưa Thẩm Lộc Khê ra khỏi phòng, hệ thống xuất hiện, Phù Tang đại nhân làm tốt lắm, thành công ngăn cản tình tiết nữ chính rơi vào tay nam chính. Phù Tang ngạc nhiên hỏi, có ý gì? Trong tình tiết bị bóp méo này, lúc nữ chính suýt bị xâm phạm, bản thân lại với được gạt tàn đập người đàn ông say rượu, nhưng lúc chạy trốn lại không cẩn thận vào nhầm phòng của nam chính, sau đó lại mang thai con của nam chính, bị nam chính nhận định tất cả, nhưng nữ chính chỉ là người bình thường, không chịu được tính chiếm hữu cực mạnh của nam chính. Sau khi cô ấy mang theo đứa bé rời đi, nhân vật phản diện giả vờ ôn nhu văn nhã tiếp cận cô ấy. Từ đó Thẩm Lộc Khê bị hai người chơi đùa trong lòng bàn tay. Kiều Việt tới bên cạnh Thẩm Lộc Khê an ủi, anh sẽ ở bên cạnh em vĩnh viễn. Nhưng Thẩm Lộc Khê ngập ngừng nói, không, đừng. Phù Tang nghe xong thì kinh tởm, biến thái quá. Hệ thống đắc ý ngồi vắt chân, chẳng qua bây giờ những chuyện này đều không xảy ra. Phù Tang đang dìu Thẩm Lộc Khê đi, thật cạn lời. Hệ thống lên tiếng, Phù Tang đại nhân, sau khi thả nữ chính ra là chúng ta có thể về rồi. Lúc sau Phù Tang đã quay về, cô thở dài, thống tử, chúng ta đi thôi nào. Hệ thống liền nói, được thôi,
Phù tang đại nhân chuẩn bị. Bỗng có tiếng nói, cô là ai? Phù tang sửng sốt, khi đó Yên Tuy xuất hiện trước mặt cô. Phù tang sững người. Đây là, đúng lúc chạy vào phòng nam chính sao? Phù tang bối rối. Yên Tuy tiến tới gần ghì cô vào tường và chống một tay. Phù tang hoang mang, xin lỗi tôi nhầm phòng. Nhưng Yên Tuy nói, đợi đã. Sau đó anh kéo tay cô lại. Không cho đi. Anh nhìn chăm chăm khuôn mặt cô. Có phải trước đây chúng ta từng gặp nhau rồi không? Phù tang ấp úng trả lời. Chưa từng. Yên Tuy ôm lấy eo cô, tiến sát mặt tới gần chất vấn. Thế sao tôi lại cảm thấy nhìn cô rất quen nhỉ? Phù tang sững người, cảm giác này kỳ lạ quá. Cô liền đẩy người anh ra, sau đó mở cửa bỏ chạy. Thống tử mau đưa ta quay về. Hệ thống giơ cây sao lên. Được. Yên Tuy đuổi theo thấy Phù tang chạy về ngã rẽ trước, bên này rõ ràng là ngõ cụt. Sao không thấy cô ấy nữa? Cô ấy là ai? Hôm sau Phù tang tỉnh dậy ngáp dài. Thẩm Lộc Khê khuôn mặt tươi tắn chuẩn bị bữa sáng. Bạn Phù tang cậu tỉnh rồi, mau tới ăn sáng đi. Bạn Phù tang hôm qua có cậu ở đây quả nhiên ngủ ngon hẳn, ác mộng cũng biến thành mộng đẹp. Phù tang ngồi bàn ăn hỏi, vậy sao? Cô nghĩ bụng, cô thì ngủ ngon còn tôi thì mệt chết. Sau đó cô vừa ăn vừa nói, cậu ngủ ngon là được rồi. Thẩm Lộc Khê đưa gợi ý, hôm nay trời đẹp như vậy, không bằng chúng ta ra ngoài dạo phố đi. Phù tang vẻ mệt mỏi đáp, được. Thẩm Lộc Khê nhìn với ánh mắt mê mẩn. Phù tang đại nhân cô thật giống trai thẳng, nhưng mà Phù tang đã xem nhẹ sức chiến đấu của Thẩm Lộc Khê. Lần đầu tiên cô ấy được trải nghiệm cảm giác dạo phố đáng sợ. Hai người họ đi ra ngoài phố, Phù tang chạy theo sau Thẩm Lộc Khê kêu, mệt quá. Hệ thống liền nói, thật không dễ dàng Phù tang đại nhân. Đợi đã, ký chủ có nhiệm vụ, mời ký chủ mau chóng tới Ba Lam Xả. Phù tang từ chối, ngày mai đi. Hệ thống dãy lên, ngày mai đi thì đi nhặt xác cho nam chính đi. Phù tang thở dài, từng người một chẳng người nào khiến mình yên tâm. Cô chạy tới Lộc Khê, phiền cậu giữ đồ giúp tôi một chút, tôi có việc gấp. Lộc Khê ngạc nhiên, ê. Phù tang liền nói, buổi tối không về nhà lại chạy tới chỗ như thế này, đến lúc phải chăm sóc rồi. Thống tử mau tra ra vị trí, tôi phải dẫn hắn đi. Hệ thống đáp, được thôi, ngay đây. Tới nơi đã có tiếng gào hét, thả tôi ra. Một người đàn ông đang kéo cô gái đi, đã đến chỗ thế này rồi còn giả vờ ngây thơ cái gì? Phù tang nhìn với ánh mắt ghét bỏ. Người đàn ông vẫn khăng khăng, tôi trêu cô là xem trọng cô. Cô gái kháng cự, thả ra. Bỗng Phù tang lôi tên đàn ông đó ra. Thật là chỗ nào cũng có người xấu, sau này gặp phải người xấu nhớ phải phán kháng. Hệ thống nói, Phù tang đại nhân đã xác định được vị trí của nam chính rồi. Cô gái nghe Phù tang nói xong thì trả lời, vâng ạ. Còn tên đàn ông nằm bẹp dưới sàn liếc lên nhìn Phù tang, đáng ghét, con nhỏ chết tiệt này. Mày đứng lại cho tao, đánh người xong muốn chạy à? Tên đó bám lấy chân Phù tang, cô liền dùng sức đá hắn qua một bên rồi bỏ đi. Cô gái nhìn theo Phù tang nghĩ bụng, đẹp trai quá, mình cũng muốn bảo vệ người khác giống cô ấy. Hệ thống dẫn Phù tang tới trước một phòng. Phù tang đại nhân, nam chính ở bên trong. Bên trong đó Yên Tuy đứng trước một đám thanh niên. Sở Yên Tuy, vì Phù tang mà cậu tới thật sao? Cậu có lợi hại tới đâu cũng không thể một đánh 10 chứ. Hắn ta đứng dạng chân rồi chỉ xuống dưới cười lớn, ha ha, bây giờ mày nhận sai phải chui qua chân tao, ha ha, chó chui lỗ chó. Nếu bọn tao vui có thể sẽ bỏ qua cho mày đó. Yên Tuy hỏi, Phù tang đang ở đâu? Mấy tên đó cười nói, ha ha ha, Phù tang ư, con bé đó sức hấp dẫn vậy sao? Nhưng mà dáng cũng ngon đó, đường cong chữ S luôn, không biết mùi vị sẽ thế nào, hay là xe cho đại ca cùng. Yên Tuy nghe vậy thì ánh mắt đăm đăm đi tới chúng. Cậu đấm mạnh từng tên một, tao hỏi lại lần nữa, Phù tang đâu? Tên đó khuỵu dưới thốt lên, khốn nạn, con nhỏ đó đang thoải mái hơn mày chắc luôn, có các anh em tao chăm sóc. Còn mày chết đến nơi rồi còn già mồm, các anh em đánh chết nó cho tao. Sở Yên Tuy, nếu hôm nay mày có thể sống sót rời khỏi đây thì xem như tao thua, là do mày muốn nó. Yên Tuy liền đáp lại, vậy sao? Yên Tuy ánh mắt đăm đăm trợn ngược nhìn bọn chúng, tao không cho phép ai làm hại Phù tang. Yên Tuy cầm lấy chai rượu bên bàn với ý nghĩ, giết chúng, giết chúng, giết chúng. Anh giơ cao đập thẳng vào đầu tên cầm đầu, chai rượu vỡ đôi dính máu. Yên Tuy mặt ướt sũng, bọn chúng hoảng hốt, mày điên rồi. Yên Tuy lao tới ghì hắn ta vào tường, một tay thì cầm chai thủy tinh vỡ. Hắn sợ hãi kêu la, ôi cứu tao với. Yên Tuy vừa định dùng lực thì bỗng có tiếng hét. Sở Yên Tuy dừng tay, sau đó anh mới khựng lại. Phù tang hiên ngang bước vào, khi đó Yên Tuy đang đè hắn ta trên sàn. Phù tang sững người đứng nhìn anh với ánh mắt bất lực. Yên Tuy ngập ngừng nói, Phù tang, cậu không sao rồi. Sau đó Phù tang lấy chai rượu vỡ trên tay cậu ấy ra. Cũng may mình tới kịp, không xảy ra chuyện gì, suýt chút nữa mất mạng một người. Yên Tuy kéo tay Phù tang hỏi, nó không làm gì cậu thật chứ? Phù tang đáp, bọn chúng có thể làm gì tôi chứ, tạm thời không nói chuyện này. Cậu chạy tới đây làm gì? Yên Tuy ấp úng, bọn chúng nói cậu ở đây. Phù tang sửng sốt, what s? Cô liền đánh Yên Tuy một trận, một học sinh ngoan như tôi sao có thể ở đây với đám này được? Sao nó nói gì cậu cũng tin vậy, có não hay không vậy trời? Yên Tuy hoang mang khi bị Phù tang cho một trận, đau đó. Này, Phù tang đấm vào mặt cậu ta. Ngốc nghếch, ngớ ngẩn quá, cậu vô cùng ngốc. Yên Tuy liền nói lớn,
tôi không có não đó, chỉ cần là chuyện liên quan tới cậu đều khiến tôi mất hết lý trí. Yên Tuy giữ tay Phù Tang lại, hai người ánh mắt chạm nhau. Phù Tang nghĩ bụng, sao đột nhiên kích động vậy chứ? Yên Tuy bối rối, thì ra mình có cảm xúc như vậy với cậu ấy, không quan trọng cậu ấy có phải chị hay không, chỉ đơn giản là mình thích Phù Tang. Yên Tuy thở dài sau đó kéo tay Phù Tang đi, tôi có chuyện muốn nói với cậu, đi cùng tôi. Phù Tang thì ngơ ngác hả, nhưng mấy tên đó liền chặn cửa. Muốn đi ư? Dễ dàng như vậy sao? Sở Yên Tuy, mày tưởng tao đang đùa với mày hả? Cô chính là Phù Tang ư? Trông cũng xinh, lát chơi cùng anh đây xíu nha. Nhưng thật đáng tiếc, cô lại thích Sở Yên Tuy, cũng chỉ là thằng bám váy phụ nữ, chim sẻ bay lên cành cây hóa phượng hoàng. Nghe nói trước đây cậu ta là cô nhi ở viện Phúc Lợi, đúng là dẫm vào xích cờ hó xong một bước bay lên tiên. Nghe nói gì mà cháu rể nuôi từ nhỏ, kết quả lại là phú bà bạc mệnh không hưởng thụ nổi. Yên Tuy tức nghiến răng. Phù Tang nghĩ bụng, đám người này ngứa đòn rồi, chưa chết thì cũng đáng bị đánh liệt nửa người. Cô nắm lấy tay Yên Tuy, tôi có thể giải quyết, cậu không cần ra tay. Nhưng Yên Tuy lại rút tay lại, ở đây không có chuyện của cậu, lát nữa cậu đi trước đi. Phù Tang nghĩ bụng, nếu cậu giải quyết được thì còn cần tôi làm gì, phiền thật đấy, hay là đánh ngất cho xong. Sau đó Phù Tang đánh vào gáy Yên Tuy, cậu liền bất tỉnh. Mấy tên đó sửng sốt, chuyện gì vậy, dã man quá, người của mình cũng đánh luôn sao? Như thế này có thể đánh nhanh thắng nhanh rồi. Phù Tang ném Yên Tuy lên ghế, hệ thống lo lắng nói, đừng đánh khéo thành kẻ ngốc luôn đó. Phù Tang đáp, không ngốc được, máy tạo oán khí của tôi phải nhẹ tay. Tiếp đây, cùng tiến lên, hay là bỏ chạy một mình đây? Mấy tên đó mồ hôi như mưa nói, bọn tao không đánh con gái, nếu mày muốn cứu Sở Yên Tuy thì chơi cùng bọn tao đêm nay đi. Phù Tang liền xông tới, chơi cùng ông chú anh ấy. Cô đá hắn một cái bật ngửa, sau đó đạp lên mặt anh ta bẹp dí. Anh nói lắp hay sao, nói vài câu mà tốn sức vậy, không thể rút lưỡi ra ổi. Không có tiền thì tôi có thể giúp, còn về chuyện các anh vừa nói Sở Yên Tuy được phú bà bao nuôi, dù có là thật, cậu ấy còn có gương mặt đẹp trai, các anh thì sao? Phú bà nhìn thấy các anh sao? Tôi chính là phú bà, các anh cũng chỉ là mấy con sâu nhỏ trong cống thôi, mau học nhau lại mà đi đầu thai, kiếp sau có thể làm người nhà phú quý. Bọn nhỏ sửng sốt, con nhỏ thối tha này, mày tưởng bọn tao không dám đánh con gái thật sao? Sau đó cả đám người họ tới, Phù Tang một chân đạp lên người một tên khoanh tay đứng khiêu khích. Tới đi. Bỗng nhiên bên ngoài có tiếng đổ lớn, mấy người họ khựng lại, quản lý nhà hàng đi tới, không được động đậy. Sau đó Phù Tang bị dẫn đi giải trình, khuya khoắt không nên ra ngoài chơi một mình. Em gái này, người giám hộ của em khi nào mới? Phù Tang đáp, chắc sắp tới rồi. Lúc sau Phù Tang ngáp dài, ôi, sao còn chưa tới? Kiều Việt hoảng hốt chạy vào tìm Phù Tang. Phù Tang hỏi, tới rồi sao? Kiều Việt lo lắng nói, chị không sao chứ? Quản lý nhà hàng ngồi phía trước lên tiếng, cậu ấy là người giám hộ của cô sao? Phù Tang nói, là em trai của tôi. Cả hai người kia đều sửng sốt, em trai ư? Kiều Việt thắc mắc, em trai là sao? Phù Tang hỏi lại quản lý nhà hàng, không phải anh nói người nhà nào cũng được sao? Kiều Việt nghĩ bụng, gọi mình tới bảo lãnh cho thì thôi đi, còn lợi dụng mình nữa ư? Quản lý nhà hàng ngạc nhiên, em trai ư? Sao hai người mang hai họ khác nhau vậy? Phù Tang liền nói dối không chớp mắt, chúng tôi là chị em cùng mẹ khác cha. Kiều Việt cười khẩy nghĩ, em trai cùng mẹ khác cha, hay lắm. Quản lý nhà hàng bối rối, cậu. Sau đó Kiều Việt lấy tiền trong ví ra, tất cả tổn hại vật chất của đối phương do chị tôi gây ra, tôi có thể bồi thường hết, có thể thả người được chưa? Kiều Việt đưa với số tiền hào phóng. Quản lý nhà hàng vã mồ hôi, thực ra cũng cần bồi thường nhưng Phù Tang bỗng ngắt lời, đúng rồi, cậu Sở Yên Tuy đó ban nãy cũng ở cùng chúng tôi. Quản lý nhà hàng ngạc nhiên, Sở Yên Tuy có quan hệ gì với hai người nữa? Lại là chị em cùng cha khác mẹ sao? Phù Tang nói tiếp, không, Sở Yên Tuy là em cùng cha cùng mẹ với tôi, cậu ấy theo họ cha, tôi theo họ mẹ, có vấn đề gì sao? Quản lý nhà hàng sau đó ký giấy, bồi thường là một chuyện, chủ yếu vẫn phải chia rõ trách nhiệm, nếu không giải quyết được, chúng tôi sẽ báo cảnh sát. Phù Tang ngập ngừng. Bỗng cô gái được Phù Tang giúp đỡ chạy tới nói, cô gái này thấy chuyện bất bình ra tay giúp đỡ. Phù Tang ngạc nhiên, là cô ấy sao? Là cô gái bị quấy rối sao? Quản lý sau đó nói, nếu đã như vậy, mọi người có thể đi rồi. Ra bên ngoài, Phù Tang đi cùng Kiều Việt và Yên Tuy gặp cô gái đó. Tiểu thư, cảm ơn đã nói giúp chúng tôi. Cô gái mỉm cười, chuyện nên làm thôi, tôi cũng chỉ nói những chuyện mình nhìn thấy. Phù Tang lên tiếng, muộn như vậy rồi, chúng tôi đưa cô về nhé. Cô gái nhìn hai người đang đi cùng Phù Tang, lại thêm một người muốn cướp chị Phù Tang sao? Cô liền vẫy chào rời đi, không cần đâu, xe nhà tôi đang đợi bên đường, bye bye nhé. Phù Tang với gọi theo, này. Cô gái sợ hãi nghĩ bụng, hai người này có chuyện gì vậy chứ? Đáng sợ quá. Hệ thống nhìn theo cô gái nói với Phù Tang đại nhân, trên người cô ta có một sợi ám khí. Cô cảm nhận thấy rồi sao? Phù Tang đáp, Hệ thống tra khảo, cô ta tên là Sở Hân Nhiên, hình như là con gái nuôi nhà họ Sở, mà nam chủ chính là đứa trẻ nhà họ vứt bỏ. Theo như cốt truyện thì nam chủ sẽ quay về nhà. Phù Tang xoa xoa cằm nghĩ, Sở ra, hệ thống, mau sắp xếp,
Ta muốn tới nhà họ Sở. Hệ thống đáp, được thôi. Giờ tích cực làm nhiệm vụ vậy sao? Xem ra đã biết quan tâm tới mấy đứa nhỏ rồi. Phù Tang nổi cáu, mi im miệng. Kiều Việt đi theo chăm chăm nhìn cô. Phù Tang, sao cậu lại tới khách sạn vậy? Phù Tang đáp, tìm Sở Yên Tuy đó. Kiều Việt nghĩ bụng, muộn vậy còn đi tìm cậu ta, lẽ nào chị quan tâm hắn sao? Yên Tuy lên tiếng, Phù Tang, xin lỗi vì đã làm liên lụy tới cậu. Phù Tang trầm ngâm, sau đó cốc đầu Yên Tuy một cái, biết sai rồi thì lần sau đừng tới khách sạn lúc tối muộn, ngoan ngoãn ở nhà học không hay hơn sao? Yên Tuy sửng sốt đỡ chán, cậu, sau đó sững người. Kiều Việt nhìn hai người họ ghét bỏ, ngứa mắt. Yên Tuy lại nói, nhưng Phù Tang, nếu cậu không bị mấy thằng đó trói, sao cậu biết tôi ở bên trong? Phù Tang ấp úng, là vì, Kiều Việt liền nói, là tôi cho người theo canh chừng, sau đó anh cởi áo ngoài ra khoác cho Phù Tang. Vừa hay bạn Phù Tang ở gần đó, tôi đã xin cậu ấy tới tìm cậu, muộn quá rồi, trời cũng lạnh, chúng ta mau đưa cậu ấy về thôi. Sở Yên Tuy nhìn họ đầy sát khí, ba người họ đi bộ cùng nhau. Yên Tuy thắc mắc, tại sao lần nào cậu ấy cũng tình cờ tới cứu mình, còn Phù Tang thì nghĩ, mình thật sự hiểu rõ cậu ta sao? Kiều Việt khẳng định, Phù Tang chính là chị, là bí mật của hai người chúng ta thôi. Mỗi người đều suy nghĩ. Phù Tang tự hỏi, hay là ngày mai tới nhà họ Sở? Ở nhà họ Sở, Phù Tang tới và được người giúp việc đem trà tới. Tiểu thư Phù Tang, xin hãy đợi một lát, lão gia và phu nhân sắp tới rồi. Phù Tang cầm lấy chén trà và nói, được, cảm ơn gì? Hệ thống thì bất ngờ, oa, nhà to vậy. Phù Tang ngạc nhiên hỏi, hệ thống, sao mi sắp xếp được hay vậy? Hệ thống đắc ý nói, cha mẹ của cơ thể này là bạn cũ của nhà họ, dễ dàng sắp xếp. Phù Tang đại nhân tôi có lợi hại không? Phù Tang đáp, mi lợi hại thật đấy. Sở Hân Nhiên đứng bên nhìn cô, giết cô ta, chỉ cần giết Phù Tang, ngươi chính là chân mệnh thiên nữ trên thế giới này, có thể nắm được xu hướng của thế giới. Sao cô lại muốn nắm được xu hướng của thế giới? Tôi có người nhà là đủ rồi. Lúc sau một người đàn ông đi tới Phù Tang. Phù Tang sững người, đại ca ư? Anh mỉm cười giơ tay ra, chào người đẹp, cô là bạn học của em gái tôi sao? Tôi là anh trai của cô ấy, có muốn kết bạn WeChat không? Phù Tang sững người nghĩ, người này tự tới làm quen sao? Ai vậy? Anh ta nháy mắt với Phù Tang. Phù Tang trong mặt hỏi hệ thống, ai đây? Thấy ớn vậy. Hệ thống nói nhỏ với cô, là con trai lớn của Sở Tu Đức, anh trai cùng cha khác mẹ của nam chủ. Phù Tang ngạc nhiên, cái gì mà anh trai? Không phải em trai sao? Hệ thống liền giải thích, Sở Yên Tuy là con trai của vợ đầu, Sở Thiếu Hằng là con trai của vợ bây giờ. Lẽ ra Sở Yên Tuy lớn hơn Sở Thiếu Hằng, đó là vì năm đó hôn nhân của Sở Tu Đức chật bánh nên mới có Sở Thiếu Hằng. Năm đó mẹ ruột của nam chủ biết được chồng mình có con ngoài dã thú nên đã bị trầm cảm sau sinh, bà bế Sở Yên Tuy trên tay khóc lóc cùng thằng bé nên đã bỏ nam chủ vào thùng rác. Chờ tới khi những người được phái đi tìm ra nơi đó thì đứa bé đã mất tích, nguyên nhân này đã châm ngòi khiến hôn nhân của họ tan vỡ. Phù Tang tức giận, quả nhiên đàn ông không có ai là người tốt cả. Hệ thống nói nhỏ, hai máy tạo oán khí của cô cũng là đàn ông. Phù Tang khoanh tay nói, hai đứa là trẻ con. Hệ thống cười khẩy, em. Sở Thiếu Hằng sững người, không quan tâm mình sao? Sau đó anh đưa mã QR tới trước mặt Phù Tang khiến cô giật mình, người đẹp, tôi quét hay cô quét bây giờ? Phù Tang cắn răng bực bội cầm lấy và nói, tôi quét anh. Sở Thiếu Hằng mãn nguyện tự luyến nghĩ bụng, đúng là không có ai có thể chống cự được sức hấp dẫn của bổn thiếu gia. Phù Tang thì nghĩ, trông không được thông minh cho lắm, sau này dễ nói rồi. Bỗng Sở Thiếu Hằng khựng người, một tay anh đỡ lấy trên ngực loạng choạng. Phù Tang hoảng hốt, này anh sao vậy? Sở Thiếu Hằng cho mặt nói, tim tôi đau. Hệ thống hoảng hốt, có chuyện gì vậy? Tình tiết này đâu có trong nguyên tắc. Sở Hân Nhiên hoảng hốt chạy tới, anh. Cô đỡ lấy Sở Thiếu Hằng nói, bệnh tim của anh tôi tái phát rồi, mau gọi xe cấp cứu. Sau đó Sở Thiếu Hằng được đưa tới bệnh viện. Sở Hân Nhiên ngồi bên cạnh giường bệnh nắm tay Sở Thiếu Hằng nói với Phù Tang, cảm ơn cô đã giúp. Phù Tang đứng khoanh tay bên cạnh, không có gì, anh ấy sao rồi? Sở Hân Nhiên vẻ mặt buồn bã, bệnh tim của anh tôi nghiêm trọng lắm, thật xin lỗi vì khiến cô hoảng sợ. Phù Tang trấn an, không sao đâu, nhưng tôi phải khuyên anh ấy, tim không khỏe thì đừng đi cua gái, nguy hiểm lắm. Sở Hân Nhiên ngồi suy tư, thật ra trước đây anh tôi không như vậy, từ khi mắc phải căn bệnh quái ác này thì mới sống thoải mái hơn. Dù gì thì đâu ai biết ngày mai đến trước hay sự cố đến trước, nhưng anh ấy đối xử rất tốt với người nhà rất tốt. Hồi nhỏ Sở Thiếu Hằng để Hân Nhiên ngồi lên cổ để được nhìn cao hơn. Hân Nhiên, nhìn thấy chưa, còn bên vực cô trước mặt bố mẹ, muốn đánh thì đánh con, là con sai. Phù Tang lên tiếng, xem ra tình cảm của anh em họ rất tốt, nhưng Sở Yên Tuy khi còn nhỏ không có anh chị em như vậy, thật không công bằng. Chỉ trách Sở Tu Đức là một gã đàn ông tồi, người lớn làm sai mà cứu bắt trẻ nhỏ chịu tội. Bỗng cô ngửi thấy mùi oán khí, sau đó cô đi ra ngoài hành lang nhìn xuống dưới sân, cảm giác oán khí của người đó, lẽ nào là cha mẹ của Sở Yên Tuy? Rồi Phù Tang quay lại nói với Sở Hân Nhiên, đúng rồi, cha mẹ của cô đâu, không tới thăm anh ấy sao? Hân Nhiên ủ rũ nói là muốn tới, không biết trên đường có chuyện gì làm trễ nải, nếu họ có thể dành nhiều thời gian hơn quan tâm anh trai một chút, bệnh của anh ấy sẽ không tới mức này.
Cô vừa nói vừa xoa xoa khuôn mặt Sở Thiếu Hằng rồi bật khóc. Phù Tang tới an ủi cô cũng đừng quá đau lòng, sẽ có cách thôi, không còn sớm nữa, tôi không làm phiền cô nữa. Hân Nhiên cũng đứng dậy nói, cảm ơn cô. Sau đó Phù Tang đeo túi lên, rồi rời khỏi phòng bệnh. Xem ra người ở dưới kia chính là cha mẹ của Sở Yên Tuy. Bên dưới, hai người họ đang cãi nhau. Có phải anh thấy Thiếu Hằng không sống được mấy năm nữa nên muốn mang thằng tạp chủng đó về để kế thừa? Sở Tu Đức trả lời, đúng, thế đấy. Thiếu Hằng chết rồi sẽ có người thay thế nó. Tôi không thể để Sở gia tuyệt hậu. Nó mắc bệnh hiểm nghèo. Tôi không muốn phí tiền của sức lực vào nó nữa. Vợ ông ta túm cổ áo ông quát lên. Ông là tên khốn nạn. Hệ thống hoảng hồn nói, Phù Tang đại nhân, kia là Sở Tu Đức và vợ hiện tại của ông ta, Giang Vi. Sở Tu Đức lớn tiếng đáp lời, cô cũng đừng làm mẹ hiền trước mặt tôi. Nếu cô muốn cứu con của mình thật thì lấy tiền riêng ra dùng đi chứ, sao lại không nỡ? Giang Vi trao mặt nói, số tiền ít ỏi đó của mình đủ cho cái động không đáy này sao? Sở Tu Đức liền đẩy bà ta ra, cô còn không muốn tiêu tiền vì nó, vậy chúng ta nói thẳng thắn đi, bất luận người thừa kế của Sở thị là ai, tôi vẫn chuyển đủ số cổ phần cho cô, nên từ hôm nay trở đi, cô phải diễn vai của mình cho tốt, đừng gây phiền phức cho tôi. Giang Vi nắm chặt tay cắn răng, được, mong là anh nói được làm được. Phù Tang thấy vậy thì bất lực, đây còn là bố mẹ sao, mang con ra để đổi lấy lợi ích. Hệ thống thì tức điên, đúng là thất đức, nam chủ đúng là xui tận mạng mới có ông bố như thế này. Phù Tang quay lưng đi tức tối, đúng là đồ âm binh. Hệ thống, giờ ta không tiện can dự, ngươi giúp ta trông chừng hai người xấu xa này nha. Hệ thống đáp được. Phù Tang ánh mắt kiên quyết nói tiếp, nếu có hành động gì bất thường kịp thời báo cho tôi nhé. Yên tâm đi Phù Tang đại nhân, có tôi ở đây, không ai dám làm bọn nhỏ bị thương đâu. Sở Hân Nhiên đau lòng thốt lên, họ định bỏ rơi anh mình, giờ họ không có ý định cứu Sở Thiếu Hằng nữa rồi, sẽ tìm người thay thế vị trí của anh ta sớm thôi. Cô cam tâm sao? Nghe những lời này Sở Hân Nhiên cắn răng, không, vậy thì thực hiện một cam kết với tôi đi, giết Phù Tang, khiến cho nam chủ và tên phản diện trở mặt vì cô phải trở thành chân mệnh thiên cữ của thế giới này, cô có thể thay đổi tất cả, kể cả cứu Sở Thiếu Hằng. Nếu không anh cô chỉ có chết. Gia Nhiên nghĩ tới đây thì sợ hãi, không, anh tôi không thể chết được, anh ấy không đáng phải hy sinh, bị vứt bỏ, như vậy không công bằng. Cô ta có thể như mong muốn bảo vệ được người mình muốn bảo vệ. Hân Nhiên rưng rưng nước mắt nghĩ tới Thiếu Hằng, nhưng anh tôi không có ai bảo vệ anh tôi cả, tôi cũng muốn bảo vệ anh tôi. Vậy chắc hẳn cô biết mình nên làm như thế nào. Gia Nhiên ánh mắt khiên định giơ tay lên, ta sẽ ký cam kết với ngươi, mình phải mạnh mẽ, phải bảo vệ anh ấy, dù là hy sinh điều gì. Tin nhắn điện thoại sáng lên, về tới trưa. Phù Tang ngáp dài nhắm mắt ngủ say, thấy Kiều Việt và Sở Yên Tuy đang đứng đợi. Phù Tang ngạc nhiên thấy ánh mắt họ đăm đăm đầy tâm sự. Muộn vậy rồi sao cậu còn ở đây? Sở Yên Tuy liền nói, gửi tin nhắn cho cậu mà cậu không trả lời, sợ cậu xảy ra chuyện. Phù Tang nghĩ bụng, đứa trẻ này thật ân cần. Nhưng Kiều Việt trực tiếp vạch trần Sở Yên Tuy, thật ra trước khi gửi tin nhắn chúng tôi đã ở đây rồi. Phù Tang vừa mở cửa vào nhà vừa hỏi, nên hai cậu có việc tìm tôi sao? Kiều Việt liền nói, em không có chuyện gì hết, chủ yếu là tới xem nửa đêm nửa hôm Sở Yên Tuy tới tìm chị có việc gì thôi. Sở Yên Tuy bực bội, Kiều Việt cái tên trà xanh này. Phù Tang hỏi lại cậu nhóc, vậy cậu có chuyện gì vậy? Sở Yên Tuy ấp úng, tôi, có Kiều Việt ở đây tôi không nói được. Phù Tang cảm giác như mình bị làm trò đùa. Kiều Việt chen ngang hai người nói với Sở Yên Tuy, không nói được thì đừng nói, dù sao tôi cũng chẳng đi. Sở Yên Tuy chửi thầm, thằng nhóc này. Phù Tang thở dài nói, nếu không có chuyện gì thì mau về nhà đi. Cô đẩy hai người đi ra ngoài, tôi sẽ gọi xe hoặc nhờ tài xế chở hai người về. Sở Yên Tuy liền nói, không cần, cậu nghỉ ngơi đi, tôi tự đi. Kiều Việt cũng lên tiếng, em cũng vậy, ngủ ngon nhé. Ngủ ngon. Sau đó Phù Tang đóng cửa, thang máy từ tầng 16 đi xuống, hai người họ đứng trong thang máy không ai nói với ai. Kiều Việt bỗng lên tiếng, có phải cậu coi Phù Tang là chị rồi không? Yên Tuy đáp, tôi không giống cậu, Phù Tang chính là Phù Tang, không liên quan gì tới chị hết. Bỗng Kiều Việt áp cậu ấy vào tường, này, cậu thừa nhận là cậu thích chị ấy ư? Sở Yên Tuy liền gạt tay Kiều Việt xuống, có hiểu thế nào là cạnh tranh công bằng không? Chúng ta phải dựa vào bản lĩnh của mình. Kiều Việt đáp được, dựa vào bản lĩnh của mình. Hôm sau ở trường, Phù Tang đang ngồi ngoài sân bóng rổ nhai bỏng ngô mà Sở Yên Tuy đưa cho. Cô nghĩ bụng, sao cứ ép mình tới xem bóng rổ vậy? Sở Yên Tuy đang chơi bóng rổ trong sân, bên ngoài hô vang, Sở Yên Tuy, Sở Yên Tuy. Sở Yên Tuy cướp bóng bật nhảy lên bỏ rổ. Phù Tang quan sát rồi nghĩ, không ngờ cậu ta chơi bóng rổ giỏi vậy. Bên ngoài mấy bạn nữ sinh gào thét, Sở Yên Tuy đẹp trai quá. Sở Yên Tuy, mạng này giao cho cậu. Sở Yên Tuy vẻ mặt thoải mái, còn Phù Tang ngồi trên nghĩ bụng, máy tạo oán khí nay tổng tỏa sáng nhỉ. Hơi kỳ lạ, đột nhiên có bàn tay che mắt cô lại, sau đó giật lấy bỏng ngô trên tay cô. Kiều Việt tới ngồi cạnh đưa cho cô chai nước, ăn cái này thôi khô lắm, uống chút nước đi chị. Phù Tang ngơ ngác nhận lấy cũng nói cảm ơn. Sở Yên Tuy đứng trong sân thấy hai người họ lại ngồi cùng nhau, Kiều Việt còn nhìn Yên Tuy với ánh mắt khiêu khích. Sở Yên Tuy tức điên, hèn hạ. Kiều Việt sau đó lấy bài tập ra, bạn Phù Tang này,
tôi có bài chưa làm được, có thể xem giúp tôi không? Phù Tang nhìn điện thoại mà Kiều Việt mở ra cho xem. Cái này hả? Đơn giản thôi, cậu chỉ cần tìm ra thông tin. Sở Yên thấy vậy thì không vui, cậu tung bóng sau đó bật nhảy ném vào rổ. Bên ngoài là tiếng hô vang, Sở Yên Tuy, Sở Yên Tuy. Sở Yên Tuy nhìn sang hai người họ chửi thầm, đáng ghét, Kiều Việt sẽ chơi chiêu với mình. Sau đó Sở Yên Tuy đi tới nắm tay Phù Tang kéo đi, đi cùng tôi, nhưng Kiều Việt cũng kéo tay còn lại của cô lại. Phù Tang không phải vật sở hữu của cậu. Dựa vào đâu mà nói đi là phải? Hai người họ trừng mắt nhìn nhau như muốn tóe lửa điện. Mọi người ngạc nhiên, tình huống gì đây? Hai chàng trai tranh một cô gái hả? Phù Tang đứng giữa hai người họ lên tiếng, hai cậu buông tay ra. Yên Tuy liền nói, cậu ta buông trước. Kiều Việt lại hỏi, dựa vào cái gì? Bên khác Sở Hân Nhiên đứng trên cao nhìn xuống bọn họ, hệ thống hỏi, nhìn rõ hai tên đó rồi chứ? Nhiệm vụ của cô là phải ngồi vào được vị trí của Phù Tang, cướp được nam chủ và phản diện. Sở Hân Nhiên nghĩ tới Sở Thiếu Hằng đang nằm hôn mê bất tỉnh. Anh ơi, cô nắm chặt tay, yên tâm, tôi sẽ chuyển trường tới nhanh thôi. Ngày hôm sau, Phù Tang ngồi trong lớp học một mình nghĩ bụng, hai tên nhóc này càng lúc càng quá đáng, phải nghĩ cách cải thiện quan hệ của hai đứa. Cô chán nản chống cằm, hay để hôm nào dẫn hai đứa đi chơi nhỉ? Bỗng chuông báo vào lớp, cô nhìn sang chỗ Sở Yên Tuy. Sở Yên Tuy lại cúp học rồi ư? Sau đó cô hỏi Kiều Việt, Sở Yên Tuy đâu? Kiều Việt đang đọc sách chỉnh lại kính rồi nói, cậu ta đã đi công tác để xử lý việc kinh doanh của gia đình. Phù Tang liền hỏi, cậu không giúp một tay sao? Kiều Việt ậm tôi không hứng thú với việc kinh doanh, tôi không làm việc tôi không thích. Phù Tang chống cằm nói, tôi tưởng cậu luôn muốn tranh giành với Sở Yên Tuy. Kiều Việt nhếch mép trả lời, cậu ta không đáng để tôi đánh cược thú vui cuộc đời mình. Phù Tang nghe vậy thì mỉm cười nghĩ bụng, tên này thật tỉnh táo. Nhìn cuốn sách mà Kiều Việt đang đọc là sách kỹ sư cơ khí. Cô liền hỏi, thú vui cuộc đời cậu là cuốn sách này sao? Kiều Việt đáp cuốn này thú vị lắm. Sau đó Kiều Việt gập lại đưa cho Phù Tang. Phù Tang mở ra đọc thử rồi hỏi, cậu có từng nghĩ sau này làm gì chưa? Ví dụ như kỹ sư, nghe nói chiếc ghế của ông ngoại là ghế cậu thiết kế. Kiều Việt ngập ngừng trả lời, sau này, tôi chưa từng nghĩ tới. Sau đó anh liền nhận một cú đánh vào đầu từ Phù Tang, chi bằng nghĩ từ bây giờ đi. Kiều Việt liền hỏi, chị thấy tôi có thiên phú sao? Phù Tang mỉm cười, đương nhiên rồi, chỉ cần cậu cố gắng thì sẽ thành công thôi. Kiều Việt vui vẻ đáp được, vậy em tin chị. Nghe vậy Phù Tang ngạc nhiên, hả, tôi không phải chị. Bỗng cô giáo vào lớp lên tiếng, các em giữ trật tự. Sở Hân Nhiên bước vào, đây là bạn mới chuyển trường tới, Sở Hân Nhiên, hy vọng các em có thể cùng tiến bộ. Sở Hân Nhiên mỉm cười giới thiệu, chào các bạn, mình là Sở Hân Nhiên, mong sau này mọi người quan tâm giúp đỡ mình. Các bạn liền bàn tán, kỳ thi chuyển trường khó lắm, xem ra chúng ta lại có một học bá mới. Học kỳ này sắp hết rồi, sao còn chuyển trường vậy? Phù Tang nghĩ bụng, sao cậu ta lại chuyển tới đây? Ám khí trên người cậu ta hình như không còn nữa. Hệ thống xuất hiện, Phù Tang đại nhân hãy cẩn thận, tôi cảm thấy cô ta đang hòa làm một với ám khí trên người. Phù Tang suy đoán, hòa làm một ư? Lại làm gì vậy trời? Thầy giáo xếp chỗ, bạn học Sở, em ngồi bàn đầu đi. Nhưng Sở Hân Nhiên lại nói, thầy ơi, em có thể ngồi chỗ đó không? Cô chỉ vào chỗ cạnh Kiều Việt. Thầy giáo ngạc nhiên nhưng cũng đồng ý. Hả, được chứ, em tới ngồi đi. Sau đó Sở Hân Nhiên đi tới, cảm ơn thầy. Mấy bạn học trong lớp lén lút bàn tán, cậu ta cướp chỗ thật kìa, lại chủ động ngồi chỗ bên cạnh Kiều Thần sao? Sở Hân Nhiên vẫy tay chào Phù Tang, chị ơi, lại gặp nhau rồi, sau này quan tâm giúp đỡ nhau nhé. Phù Tang lạnh lùng nói, mong giúp đỡ nhiều. Cô nghĩ bụng, hình như cô ta không giống như trước nữa, xảy ra chuyện gì rồi sao? Sở Hân Nhiên tới chỗ ngồi mỉm cười nói với Kiều Việt, Kiều Việt, cậu còn nhớ mình không? Trước đây chúng mình. Kiều Việt lạnh lùng ngắt lời, không nhớ. Sở Hân Nhiên liền gượng gạo, ám khí liền nói, mau lấy lòng Kiều Việt. Sở Hân Nhiên bất lực, nhưng cậu ta không thèm để ý tới tôi. Ám khí nói tiếp, chỉ là nhất thời thôi, cô sẽ nhanh chóng thay thế Phù Tang, đừng quên anh của cô. Sở Hân Nhiên chần chừ một chút, sau đó cô mỉm cười hỏi Kiều Việt, cậu thân với bạn Phù Tang hả? Bố mẹ chúng ta cũng là bạn. Kiều Việt đáp, đừng quan tâm mấy chuyện vớ vẩn. Sở Hân Nhiên giả bộ ngây thơ cười lớn, ha ha ha, Kiều Việt cậu đúng là biết đùa. Phù Tang ra ý nhắc nhở Kiều Việt, lịch sự nào. Sau đó Kiều Việt cầm sách lên tới đổi chỗ gần Phù Tang, chị làm gì? Bạn mới chuyển đến cứ nói chuyện, làm phiền tôi học, tôi muốn đổi sang chỗ yên tĩnh. Sở Hân Nhiên cho mặt, Kiều Việt cười khẩy, mà, tôi ngồi bên chị mới nghiêm túc nghe giảng được. Phù Tang nghiêm túc chỉnh đốn, cậu có lúc nào chú ý nghe giảng chứ? Kiều Việt liền đáp lại, từ giờ trở đi. Sau đó Phù Tang mở sách ra đặt xuống bàn nằm ngủ, vậy cậu nghe giảng đi, thầy tới thì gọi tôi nha. Kiều Việt đáp được. Kiều Việt lấy tai nghe đút vào một bên cho Phù Tang, còn anh thì nghe bên còn lại, nghe nhạc dễ ngủ hơn đó. Phù Tang lẩm bẩm, đi học còn nghe nhạc, cậu, chẳng phải cậu nghiêm túc nghe giảng sao? Kiều Việt vẻ mặt không mảy may, chăm chăm nhìn dáng vẻ ngủ say của Phù Tang, em muốn chia sẻ với chị, thời gian nghe một bài hát. Sở Hân Nhiên thấy hai người thân thiết thì nghĩ bụng, có phải Kiều Việt thích Phù Tang không? Ám khí liền nói, không thể nào, ta là thần Mary Sue đó. Kiều Việt chỉ coi Phù Tang là chị gái.
Chỉ là giờ chưa tới lúc thôi, Sở Hân Nhiên đáp, vậy tôi lại chờ xem sao. Ngày hôm sau, Sở Hân Nhiên ngồi trong lớp thấy Kiều Việt đang ngồi trên bàn một mình. Chính là lúc này, tấn công, ám khí liền nói, nhân lúc không có ai, hãy tấn công Kiều Việt. Sở Hân Nhiên vẻ sẵn sàng, được. Cô đi tới cởi mở thân thiện, bạn Kiều Việt, mình nghe nói thành tích của cậu đang giảm, trước đây mình luôn xếp nhất ở trường cũ, mình có thể. Kiều Việt liền lấy tờ bài thi ra, điểm tuyệt đối 100, cậu phiền quá, có thể cách xa tôi một chút được không? Sở Hân Nhiên bối rối, mình. Phù Tang đang đắp áo ngủ bên cạnh động đậy thức dậy, sao vậy? Kiều Việt nói, chị. Còn Sở Hân Nhiên ngạc nhiên, sao có người vậy? Kiều Việt liền nói với Phù Tang, bạn này vừa nói thành tích của em đã kéo thành tích chung của lớp xuống, phải phụ đạo cho em. Phù Tang liền nựng cậu, không phải còn tôi sao, tôi sẽ phụ đạo cho. Kiều Việt thích thú, vậy ngày mai chị đi thư viện mượn sách với em được không? Phù Tang xoa xoa đầu, lông mượt nè, được á. Sở Hân Nhiên bức bối, sao mình cảm thấy như mình tới giúp họ vậy? Hay là tấn công người kia trước? Sở Yên Tuy há miệng hắt xì 3 cái liên tục. Sở Yên Tuy đang làm việc ở xa, có người mắng mình ư? Không phải ai mắng mà nhà cậu bị trộm rồi đấy. Sở Yên Tuy nhận được tin nhắn, anh cứ lướt lướt thì thấy hình ảnh Kiều Việt và Phù Tang ngồi cùng nhau. Kiều Việt lại giở thủ đoạn nhân lúc mình không ở đó rồi. Được lắm. Chú Liễu đứng cạnh ngạc nhiên, thiếu gia sao vậy? Sở Yên Tuy liền hỏi, chú Liễu, giấy tờ của bộ phận thị trường đều ở đây rồi sao? Chú Liễu nói, vâng thưa thiếu gia, đêm đã khuya rồi, hay cậu nghỉ ngơi một xíu đi, ở đây đã có tôi lo. Nhưng Sở Yên Tuy đáp, không tôi vội về rồi. Một bên khác, Kiều Việt cùng Phù Tang đi vào thư viện sách. Kiều Việt lấy một cuốn ra nói với Phù Tang, em thích quyển này lắm nè. Phù Tang mỉm cười, vậy sao? Còn Sở Yên Tuy ngồi trong căn hộ trầm tư cầm giấy tờ suy nghĩ. Kiều Việt sau đó lại rủ Phù Tang, mình vào tiệm này thử xem đi. Phù Tang cũng đồng ý ngay. Được. Còn Sở Yên Tuy vẫn chăm chú làm việc, cậu đang xem cổ phiếu bên bàn máy tính. Kiều Việt thì cột tóc cho Phù Tang, em buộc lên giúp chị nha. Phù Tang cũng đồng ý ngay. Được á. Còn Sở Yên Tuy ngồi làm việc 3 ngày 3 đêm trường kỳ, sau một hồi anh đã mệt nhoài nằm ườn ra ghế. Anh lấy điện thoại ra nhìn tấm hình Phù Tang trong đó rồi lại mỉm cười hạnh phúc. Chú Liễu, tôi đã xử lý xong mọi chuyện rồi, đặt cho tôi một vé bay về ngay nhé. Nghe vậy chú Liễu ngạc nhiên, vội như vậy sao? Cậu không về nghỉ xíu rồi về ư? Nhưng Sở Yên Tuy đáp, không cần đâu, tôi về còn chuyện quan trọng hơn. Trên tay Sở Yên Tuy đã kéo theo hành lý vali. Ở nhà Phù Tang đang ngồi bên máy tính bỗng có tiếng chuông cửa. Phù Tang ngạc nhiên nghĩ bụng, ai đó, muộn như vậy rồi mà. Phù Tang đi ra mở cửa. Sở Yên Tuy đứng trầm lặng trước nhà. Sở Yên Tuy cậu quay lại rồi ư? Yên Tuy không nói gì mà bàn chân lại lảo đảo. Phù Tang vừa định hỏi ai thì Sở Yên Tuy đã bổ nhào vào người cô, ôm chặt lấy cô. Phù Tang sửng sốt, vào trong nghỉ xíu đi. Sau khi Sở Yên Tuy ngồi vào ghế, Phù Tang lấy cốc nước cho anh. Bao lâu rồi cậu chưa nghỉ ngơi vậy? Sở Yên Tuy đáp lời, vài ngày gì đó. Cậu cầm lấy cốc nước từ Phù Tang sau đó uống một hơi. Phù Tang hỏi, bận tới nỗi không có thời gian uống nước sao? Không được, cậu mau về nhà ngủ đi, tôi gọi xe cho. Nhưng Sở Yên Tuy bỗng nắm lấy tay cô, nhưng tôi mệt lắm, không đi nổi nữa. Sở Yên Tuy nũng nịu như một con cún con với Phù Tang, cô đành nói, nếu không cậu nghỉ ở chỗ tôi một đêm đi. Nghe vậy Sở Yên Tuy đắc ý mỉm cười, được. Anh tựa lên người cô. Phù Tang nói tiếp, tôi đi dọn phòng giúp cậu. Nhưng Yên Tuy đã ngủ say. Phù Tang ngạc nhiên, ngủ nhanh vậy sao? Sau đó cô để anh ấy gối lên đùi mình, chắc mệt lắm rồi. Trong cơn ngủ say, Sở Yên Tuy cứ lẩm bẩm gọi, "Phó, Phù Tang." Phù Tang xoa xoa mái tóc Sở Yên Tuy, "Tôi đây, cậu yên tâm ngủ đi nhé." Sáng sớm hôm sau, Phù Tang tỉnh dậy rời khỏi phòng còn ngáp ngủ, buồn ngủ quá. Còn Sở Yên Tuy đang bận rộn ở trong bếp, thấy vậy Phù Tang ngạc nhiên nghĩ, "Sở Yên Tuy ư, em ấy đang nấu cơm à?" Sở Yên Tuy bỗng nhận ra cô đi tới, anh quay lại cầm trên tay chiếc muỗng, đeo chiếc tạp dề trông rất đảm đang. "Bạn học Phù Tang, mau đến thử tài nghệ của tôi đi." Sở Yên Tuy lấy đĩa ra đặt lên bàn ăn. Phù Tang ngạc nhiên hỏi, "Cậu biết nấu cơm à?" Yên Tuy lấy dĩa cắm miếng thịt vào nói, "Cậu thử là biết liền." Phù Tang cũng nhai thử miếng thịt mà Sở Yên Tuy đưa tới miệng cho. Một hồi cô vừa ăn vừa đánh giá, "Cũng được đó. Sau này cho dù cậu không muốn làm tổng tài cũng có thể mở một tiệm ăn nhỏ đó." Sở Yên Tuy liền hỏi, "Cậu cảm thấy tôi có thể làm tổng tài sao?" Phù Tang vừa cắt miếng thức ăn vừa nói, "Không phải là tôi cảm thấy mà là sau này chắc chắn sẽ là như vậy." Sở Yên Tuy ngồi chống cằm chất vấn, "Chắc chắn đến vậy à?" Phù Tang khích lệ, "Tôi tin cậu mà." Cô ăn nốt miếng thịt nghĩ bụng, dù sao thì nguyên tắc cũng viết như vậy. Đột nhiên Sở Yên Tuy lại gần cô, "Xem ra tôi trong lòng cậu cũng khá tốt đấy nhỉ." Phù Tang liếc sang nhìn cậu sau đó liền lùi người lại nói, "Ăn phần của cậu đi." Nhưng Sở Yên Tuy nói với cô, "Của cậu ngon hơn á, tôi cho nhiều gia vị hơn mà." Phù Tang cố ăn hết, "Được rồi, hết rồi. Tôi ăn hết rồi." Sở Yên Tuy mỉm cười, "Thật là keo kiệt, vậy để tôi thử cháo của cậu nhé." Vừa định lấy bát cháo lại thì Phù Tang ngăn anh, "Không cho." Lúc sau hai người đi tới trường, Sở Yên Tuy đi bộ cùng Phù Tang thắc mắc, "Sắp muộn giờ học rồi, học sinh ngoan không vội chút nào sao?" Phù Tang bình tĩnh bỏ đi và nói,
Con mắt nào của cậu thấy tôi là học sinh ngoan vậy? Hai người đang đi thì chạm mặt Kiều Việt cho mặt hỏi, sao hai người lại đi cùng nhau? Sở Yên Tuy đứng lên đáp lời, hôm qua tôi ở nhà của cậu ấy, đương nhiên sáng nay sẽ cùng nhau tới rồi. Nghe vậy Kiều Việt tức cắn răng, cậu nói cái gì? Sở Yên Tuy khiêu khích nhắc lại, tôi nói là hôm qua chúng tôi ở cùng nhau. Kiều Việt liền đấm vào mặt Sở Yên Tuy một cú thật mạnh. Sở Yên Tuy kích động nắm cổ áo Kiều Việt, cậu. Phù Tang sửng sốt lên tiếng, này, sao lại đánh nhau rồi? Kiều Việt chăm chăm hỏi, có phải cậu vừa quay lại đã ở nhà cậu ấy rồi không? Việc của tôi cậu chẳng quản được, việc của Phù Tang cậu càng không quản được. Cậu nghĩ cậu là ai? Kiều Việt hết lời liền ấp úng, cậu. Phù Tang chạy tới gỡ tay hai người họ ra, đủ rồi. Sau đó cô tức giận bỏ đi. Hai người họ ngơ ngác đứng nhìn theo. Chị, Phù Tang, hệ thống xuất hiện. Phù Tang đại nhân, nam chính và phản diện đánh nhau là chuyện đương nhiên, cô không cần cảm thấy khó chịu đâu, do nguyên nhân thế giới nên cả đời này họ không thể nào chung sống hòa hợp đâu. Phù Tang bực bội nói, vậy không phải ngươi bảo ta nuôi dưỡng họ thành anh em tốt, không vì nữ chính mà huynh đệ tương tàn à? Bây giờ không phải do nữ chính đã thành như vậy rồi, sau này phải làm sao? Ngươi đang đùa ta sao? Hệ thống gượng gạo, hức hức, người ta tin là Phù Tang đại nhân nhất định sẽ có cách mà. Phù Tang đại nhân, tôi có thể add cô vào group hội người mẹ full tham Á. Phù Tang bất lực nói, add đi. Trong nhóm mẹ Trương nhắn, hãi, gần đây con trai tôi toàn đòi ăn kẹo, không mua cho nó là nó lại nằm lăn ra đất khóc lóc ăn vạ. Còn mẹ Vương liền trả lời, bình thường ấy mà, trẻ con có đứa nào không thích đồ ngọt chứ, nhưng mà phải kiểm soát một chút, để bị sâu răng không ổn đâu. Phù Tang liền nhắn hỏi, hai anh em trong nhà đánh nhau thì phải làm sao để xoa dịu quan hệ giữa chúng nó đây? Online chờ gấp. Mẹ Vương vào trả lời, có phải chị Thiên Vị đối xử với chúng nó không? Nickname Phù Tang là ngồi trên hai thằng nhóc trả lời, không có, tôi đối xử như nhau hết mà. Mẹ Vương nhắn lại, vậy thì lạ nhỉ, chúng nó không nói cho chị nguyên nhân chúng nó đánh nhau sao? Phù Tang nhắn lại, nhìn chúng nó không vừa mắt. Mẹ Trương liền nhắn, gợi ý chị nên đưa hai đứa trẻ đi chơi, để chúng nó vui vẻ bồi đắp tình cảm. Phù Tang nghĩ bụng, đứa trẻ lớn như vậy có dùng cách này được không? Bỏ đi, thử đã rồi nói, cuối tuần hẹn hai đứa đi đâu đây nhỉ? Cô suy nghĩ, khu vui chơi thì sao, trẻ con đều thích tới đó mà ha. Phù Tang dẫn Kiều Việt và Sở Yên Tuy tới công viên giải trí, cô cầm 3 vé trên tay hỏi, công viên giải trí, có thích không? Hai người khựng lại, thích, chỉ là, rồi liếc nhìn nhau, sao cậu ta cũng ở đây? Phù Tang mỉm cười ngây thơ, cô kéo cả hai đi, anh em với nhau làm gì mà phải thù ghét vậy? Hai cậu vẫn nên ở cùng nhau, giao lưu với nhau thêm chút đi. Phù Tang dẫn họ tới nhà ma, trạm đầu tiên là ở đây nè. Nhìn mấy người khác chơi xong thì la lối chạy thốc tháo ra ngoài, cứu mạng. Sở Yên Tuy nghĩ bụng, Phù Tang cậu ấy thích cái này sao? Kiều Việt sững người, không hổ là chị, sở thích cũng không giống người khác. Phù Tang suy đoán, nghe nói nhà ma là nơi tốt nhất để bồi dưỡng tình cảm, chắc chắn lúc bị dọa sợ sẽ bất giác mà leo lên người đối phương. Nhưng mà cảm giác chỗ này cũng không đáng sợ lắm nhỉ? Phù Tang cũng là ma theo một nghĩa nào đó. Kiều Việt bác giác nhìn đôi vợ chồng bên ôm ấp nhau, chồng ơi bé sợ lắm, cục cưng, đừng sợ. Kiều Việt nghĩ bụng, có rồi. Sau đó cậu nắm tay Phù Tang, bạn Phù Tang ơi, tôi sợ bóng tối lắm ớ. Sở Yên Tuy đứng sau khoanh tay nhìn Kiều ồ. Vậy cơ à? Phù Tang nói với Kiều Việt, nếu cậu sợ thì đứng vô giữa đi. Phù Tang đẩy Kiều Việt sang gần Sở Yên Tuy, tôi với Sở Yên Tuy bảo vệ cậu. Sở Yên Tuy nghĩ bụng, tên này giả vờ đáng thương cái nỗi gì, ai mà không biết chứ. Sở Yên Tuy đi qua Kiều Việt không thèm quan tâm, cậu tới nắm tay Phù Tang. Phù Tang, thực ra tôi sợ ma. Kiều Việt bĩu môi, sợ ma ư? Cậu sợ cái quần què á? Sở Yên Tuy quay lại chất vấn, vậy sao cậu sợ bóng tối? Mắc cười ghê. Kiều Việt đáp lại, cậu sợ ma được còn tôi không sợ bóng tối được hả? Phù Tang bất lực trước không khí căng thẳng giữa họ. Sao lại thành ra như vậy? Hai người họ vừa đi vừa đẩy những con ma cản đường, mấy con ma chỉ biết câm lặng nhìn theo. Sau đó từ nhà ma đi ra, ai cũng không thèm nhìn ai. Phù Tang bối rối, phải làm dịu bầu không khí thôi, hay là chúng ta đi tàu lượn đi? Hai người họ bắt đầu chí cha chí chóe, cậu ta không đi thì tôi đi. Phù Tang lại gợi ý, chơi vòng quay ngựa gỗ nhé. Hai người họ nhìn nhau tóe lửa cùng nói, cậu ta không đi thì tôi đi. Phù Tang rủ thêm lần nữa, đi, nhưng họ vẫn trả lời, cậu ta không đi thì tôi đi. Phù Tang cạn lời đỡ chán. Sau đó họ đi tới một chỗ mà đang được hai cô nương mặc cổ phục chào đón giới thiệu, kịch bản tình cảm tương tư muôn người thật diễn, thu hình thực cảnh. Tình tiết cảm động lòng người chắc sẽ khiến tình cảm của các bạn đi lên, tăng độ thân mật. Phù Tang nghĩ tới Kiều Việt và Sở Yên Tuy khoác vai nhau như anh em tốt, cô suy nghĩ, tình cảm đi lên, tăng độ thân mật, tạo hình cổ trang ư? Phù Tang liền nói, chi bằng chúng ta chơi cái này đi. Bỗng cả hai đều đồng thời lên tiếng, đi cái này đi. Cô sửng sốt nghĩ, dứt khoát vậy luôn à? Sau đó hai người họ được thay đồ cổ trang, Sở Yên Tuy đeo thêm bao kiếm trên người, anh gượng gạo, thật sự phải mặc như thế này hả? Không quen. Kiều Việt liền nói, không muốn thì không chơi cũng được. Nghe vậy Sở Yên Tuy cười khẩy đáp, nghĩ đẹp đấy, tôi còn lâu mới cho cậu cơ hội tranh thủ. Sau đó Phù Tang được cô gái dẫn ra, các em trai, cả hai sửng sốt tròn mắt nhìn, chị.
Phù Tang nhìn hai người rồi mỉm cười nói, không tệ, đẹp trai lắm, không hổ là mấy đứa nhóc của mình, mặc cái gì cũng đều đẹp hết. Sở Yên Tuy liền đáp, vậy sao, cậu thích thì tốt. Kiều Việt đứng sau vẻ mặt khó chịu, sau đó cô gái hướng dẫn, mọi người sẽ phải diễn tốt vai diễn của mình đó. Chúng ta sắp bắt đầu rồi, một lát nữa các bạn sẽ lấy kịch bản, cứ theo tình tiết trên kịch bản là được. Trước tiên mình sẽ giới thiệu qua với các bạn một chút, đây là một câu chuyện thấm thía lãng mạn liên quan tới quốc gia thiên hạ, yêu hận tình thù. Phù Tăng nghe xong thì ngạc nhiên. Câu chuyện diễn ra vào thời chiến quốc, kể về cuộc sống của ba người là bạn từ thuở nhỏ, là thanh mai trúc mã trên phố Vĩnh An. Sở Từ cầm cây trong chóng trên tay. Kiều Mộc, cái này là của tôi. Kiều Mộc với tay đòi lấy trong chóng quay, rõ ràng là của tôi mà. Sở Từ, cậu trả lại cho tôi đi. Sau đó hai người họ đánh nhau một trận, Tang Tang đi tới giật lấy cây trong chóng từ Sở Từ, không được cãi nhau đánh nhau, phải sống hòa thuận chứ. Sở Từ liền nói, được. Nghe Tang Tang đó, còn Kiều Mộc thì khó chịu, rồi Tang Tang cầm cây trong chóng rời đi, vậy mới phải chứ. Chúng ta cùng nhau chơi đi. Hai đứa cũng chạy theo. Được. 5 tháng qua đi, Sở Từ và Kiều Mộc dần dần trưởng thành, hai người họ kẻ luyện võ, người học văn, cả hai đều nảy sinh tình cảm với Vân Tang. Năm ba người 15 tuổi, quốc gia nguy loạn, triều đình lệnh trưng binh, Vân Tang trong lúc chiến loạn đã hy sinh để bảo vệ cho hai người họ. Cô bị thanh kiếm đâm trực diện vào người, khi đó cả Sở Từ và Kiều Mộc ở đó nhưng không kịp trở tay. Vân Tang, sau đó Vân Tang được chôn cất. Thân xác Vân Tang chết nhưng hồn lại mượn xác sống lại trong thân xác công chúa Đại Quốc. Sở Từ và Kiều Mộc cũng xuất tướng nhập tương, khi ba người gặp lại nhau lần nữa thì đã là nhiều năm sau. Trên người công chúa có cảm giác tựa như đã quen biết từ lâu, khiến hai người nghi ngờ thân phận của cô. Phù Tang đang đọc cuốn truyện này, liền nói với hệ thống, cứ cảm giác kịch bản này cầu huyết với như kiểu cố tình ấy nhỉ. Hệ thống liền nói, sao thế được, câu chuyện này cảm động biết bát, thấm thía biết bao, đây chính là do tôi tinh chọn ra đó. Tiếp tục câu chuyện, Sở Từ đứng cùng Kiều Mộc, anh liền hỏi, Kiều đại nhà, ngươi không cảm thấy cô ấy rất quen mắt sao? Kiều Mộc đáp, quen mắt sao, bổn quan không thấy vậy. Sở Từ liền nói, Kiều đại nhân càng có thái độ này càng chứng minh cô ấy có vấn đề. Nghe vậy Kiều Mộc cho mặt, Sở tướng quân hãy thận trọng lời nói, đừng nói bừa đoán bậy. Sau đó Kiều Mộc xoay người đi. Phù Tăng ngạc nhiên hỏi hệ thống, sao bọn họ đã nhập kịch như thế rồi? Tiếp theo là tình tiết Kiều Mộc chất vấn thân phận công chúa. Vân Tăng cứng nhắc nói, Kiều Mộc, có lẽ là ta giống với một người bạn cũ của huynh, nhưng người bạn cũ đó đã mất rồi, huynh nên tiếp tục hướng về phía trước. Hệ thống thấy cứng nhắc quá liền cười phụt. Kiều Việt liền nói nhỏ với Phù Tang, chị đừng căng thẳng quá, cứ theo tiết tấu của em mà diễn là được. Sau đó Kiều Việt ôm lấy cô từ phía sau, công chúa người biết không, tuy Tang Tang không ở đây nữa, nhưng đối với ta mà nói, người bây giờ chính là cô ấy. Sở Yên Tuy đứng phía xa thấy hai người họ thân mật, lúc thì véo má, lúc thì kéo tay, anh nghĩ bụng, thật muốn khiến trong mắt cậu chỉ có tôi. Không lâu sau, sứ giả từ nước khác tới cầu thân, hoàng đế đồng ý, Sở Từ và Kiều Mộc không thể ngăn cản. Hai người không hẹn mà cũng nghĩ tới chuyện cướp hôn. Phù Tang mặc đồ thành thân ngồi trong phòng, Phù Tang liền nói, thanh mai trúc mã, mượn xác sống lại. Kịch bản này đúng là giống văn tường thuật, thậm chí còn khiến người ta nghi ngờ có người cố tình sắp xếp nữa đó. Hệ thống đáp, không phải ta không có làm nha. Bỗng có tiếng mở cửa, Phù Tang nghĩ bụng, bắt đầu rồi. Sở Yên Tuy đi tới nhấc mảnh khăn lên, công chúa, người không thể gả đi ngoại bang được, mau đi theo ta. Công chúa liền nói, không được, thân là một công chúa một nước, ta không thể thích đi là đi như vậy được, không thì quan hệ hai nước nhất định sẽ trở nên xấu hơn đó. Sở Yên Tuy đột nhiên nắm kéo đi, có ta ở đây người không cần phải sợ bất cứ thứ gì cả, trời sập thì có ta nâng lên. Hôm nay người phải đi theo ta. Công chúa sửng sốt hỏi, Sở Từ huynh đợi đã, sau khi chạy trốn thì huynh định mang ta đi đâu? Phù Tang nghĩ bụng, trạng thái của Sở Yên Tuy kỳ lạ quá. Sở Yên Tuy đáp, sau khi chạy trốn thì cứ ở bên cạnh ta. Tang Tang, tôi thích cậu. Phù Tang khựng người hỏi, có phải cậu nói nhầm rồi không? Trong kịch bản không có. Sở Yên Tuy hít vào một hơi rồi nói, không phải là lời trong kịch bản, là lời từ trái tim tôi. Phù Tang, tôi thích cậu. Sở Yên Tuy thích Phù Tang, cậu hiểu chưa? Thích ư? Bỗng thuộc hạ hoảng hốt chạy vào báo, tướng quân, Đan Phong quốc phát hiện công chúa biến mất, bọn họ mang binh tới đây rồi. Sở Yên Tuy nói, đợi đã, ta còn có chuyện. Sau đó thuộc hạ dâng lên anh một thứ, tướng quân hãy mau lên, chúng ta đã không còn trụ được nữa rồi. Kiều Việt đứng trên lầu nhìn xuống thì trầm tư, anh đột nhiên nhảy xuống nắm lấy tay Phù Tang, công chúa, hãy đi theo ta sẽ dẫn người đi đường tắt. Phù Tang cũng đồng ý ngay. Đêm đó trăng sáng trên cao, Kiều Việt nắm tay Phù Tang dẫn đi tới một phủ trong rừng. Nơi này tạm thời an toàn, đợi xe ngựa tới đây chúng ta sẽ rời đi luôn. Phù Tang đáp được. Cô thẫn thờ đứng bên gốc cây nghĩ, lời Sở Yên Tuy nói rốt cuộc là có ý gì? Tại sao lại cảm thấy cái thích của em ấy khác với cái thích của mình nhỉ? Bỗng Kiều Việt xuất hiện phía sau cô, một tay chống vào thân cây. Chị à? Phù Tang sửng sốt. Kiều Việt hỏi, lúc Sở Yên Tuy tỏ tình với chị đang nghĩ gì thế? Phù Tang nghi hoặc, tỏ tình ư? Kiều Việt mới nhận ra, hóa ra là như vậy. Có phải là chị không hiểu cái thích mà Sở Yên Tuy nói so với cái thích bình thường có gì khác nhau đúng không?
Phù Tang bối rối, tôi, Kiều Việt đưa tay lên vuốt má cô. Cái thích mà cậu ta nói là sự yêu thích thiên vị, thấu hiểu và bao dung đến mức lộ liễu, sẽ không giờ khác nào mà không nghĩ tới chị. Một khi đã nghĩ đến chuyện ở cùng chị là sẽ vô cùng vui vẻ, mà một cái ôm của chị có thể cho bọn em dũng khí và sức mạnh để đối mặt với tất cả. Phù Tang bối rối nói, bọn em. Kiều Việt áp gần vào cô, đúng, bọn em. Phù Tang, em thích chị, cái thích của em không ít hơn Sở Yên Tuy một chút nào hết. Phù Tang sửng sốt, cái gì? Bỗng có tiếng gọi, Phù Tang, là Sở Yên Tuy đi tới. Sở Từ, cậu tới gần hỏi, Phù Tang, chị sẽ chọn ai? Phù Tang đứng giữa hai người, Kiều Mộc và Sở Từ đều trung tình với bạn, bạn sẽ chọn rời đi cùng ai? Phù Tang trầm ngâm rồi nói, cả hai lựa chọn ta đều không chọn. Cô lấy châm cài trên đầu ra, ta chỉ hy vọng các ngươi sau này có thể cùng nhau hợp tác, dốc sức vì đất nước. Còn ta, trước giờ chưa từng phải phụ thuộc vào bất cứ ai, ta chỉ thuộc về bản thân ta mà thôi. Ta, bỗng có tiếng nói lớn, ông chủ có người làm loạn, không theo kịch bản của chúng ta kìa. Ba người sửng sốt sau đó cởi bỏ đồ chuồn đi. Đêm đó họ đi về, tinh thần thì tụt dốc. Phù Tang thì đi trước, cô không nhịn nổi nữa lên tiếng, này, vừa nãy tôi vẫn chưa nói xong, lời bày tỏ của hai người tôi đều nhận được rồi, nhưng tôi sẽ không chọn bất cứ ai trong hai người đâu. Sở Yên Tuy nắm chặt tay hỏi, tại sao, cậu không thích à? Kiều Việt nghĩ bụng, quả nhiên. Phù Tang lắc đầu nói, không phải, bởi vì tôi đều thích hai người các cậu. Nghe vậy cả hai tam quan bị đả kích. Phù Tang liền nói, nhưng cái thích của tôi hình như không giống với cái thích của các cậu, vậy nên bây giờ tôi vẫn không thể hiểu được tình cảm của các cậu, nhưng nếu như các cậu kỳ vọng tôi có thể hiểu được thì tôi cũng sẽ cố gắng để cảm nhận. Cô kéo tay hai người lên, sau đó đưa lại gần nhau, nhưng trước đó, tôi hy vọng các cậu có thể chung sống hòa thuận, hai người các cậu có thể hòa hợp mà. Hãy thử làm bạn xem sao, được chứ? Hai người họ ánh mắt lạnh lùng nhìn nhau. Yên Tuy đáp được, nếu như đây là kỳ vọng của cậu. Còn Kiều Việt nói, em sẽ thử. Nghe vậy Phù Tang nhẹ lòng mỉm cười, chúng ta viết nguyện vọng của mình ra rồi treo lên cây ước nguyện đi. Yên Tuy đáp được, sau đó một mảnh vải được treo lên cây, mong Kiều Việt, Phù Tang, Sở Yên Tuy, tình bạn ba người kéo dài mãi mãi. Hội nghị hợp tác lần thứ hai người Sở và Kiều, Sở Yên Tuy và Kiều Việt ngồi trên chiếc bàn đàm phán. Kiều Việt nói, hôm qua chúng ta đều tỏ tình thất bại, cậu định thế nào? Sở Yên Tuy lấy điện thoại ra rồi nói, trong lòng cậu muốn gì tôi đã rõ, không cần vòng vo tam quốc đâu, chúng ta có thể tạm hợp tác, tôi muốn giả vờ bị bệnh, mượn cớ ôn tập để kéo Phù Tang tới nhà tôi một thời gian, tôi cần cậu giúp đỡ. Kiều Việt ngồi tay chống cằm, tôi có thể phối hợp với cậu, nhưng không chỉ có chuyện này, còn phải cùng giúp cô ấy nhận ra thế nào là thích. Sau đó hai người họ bắt tay đạt được thỏa thuận, tại nhà ông ngoại, hai người đứng đợi Phù Tang tới. Kiều Việt lên tiếng, mừng cậu quay lại. Còn Sở Yên Tuy đứng khoanh tay, cuối cùng cũng tới. Phù Tang mang theo hành lý vali, ôn tập thôi mà có cần chuyển qua không vậy? Sở Yên Tuy kéo vali hộ cô rồi nói, đi công viên chơi với cậu xong hai đứa tôi đều bị ốm rồi nè, cậu phải chịu trách nhiệm chứ. Kiều Việt cười tít mắt, mà có cậu ở đây thì học cũng hiệu quả hơn, không phải sao? Chúng ta bắt đầu đi. Phù Tang thở dài, được thôi, hai cậu phải nghiêm túc đấy. Hai người họ kế hoạch một thành công. Bỗng nhiên họ ngồi vào bàn. Sở Yên Tuy lên tiếng, Phù Tang, cậu còn nhớ lần đầu chúng ta gặp nhau không? Phù Tang xấu hổ, hả? Sở Yên Tuy kể lại với ý nghĩ chủ quan, hôm đó tôi đến muộn, cậu còn lạnh lùng với tôi, cố tình thu hút sự chú ý đúng không? Kiều Việt ngồi bên cạnh vỗ tay cổ vũ, nói hay lắm. Còn Phù Tang thì sửng sốt đứng dậy, hả? Kiều Việt lại nói, chị ơi, lần đầu mình gặp mặt vui ha. Phù Tang lại ngạc nhiên, hả? Kiều Việt hạnh phúc kể lại, lúc đó đi ở hành lang, chị đi thế nào mà vấp té vào tim em nè. Phù Tang khó hiểu, có hả trời? Sở Yên Tuy liền đưa hiệu Nis với Kiều Việt, hay lắm người anh em. Phù Tang nghĩ bụng, hai tên đều giả này. Cô bực bội phá tan bầu không khí lãng mạn, hai cậu có học hay không đây? Với đừng có xuyên tạc trí nhớ nữa, chuẩn bị lát nữa làm đề đi. Hai người đành ngậm ngùi. Được, kế hoạch 2 thất bại, khởi động kế hoạch cuối. Sở Yên Tuy sau đó nằm ườn trên giường. Phù Tang tới gần lên tiếng, đừng có lười biếng, dậy làm đề đi. Yên Tuy sau đó kéo tay cô lại, anh ghì cô lên giường, đề bài nào, cậu nói đi. Phù Tang hoảng hốt, Sở Yên Tuy, cậu bị điên gì vậy? Sở Yên Tuy áp sát gần mặt và nắm tay cô, câu hỏi này tôi không biết thật, cậu dạy tôi đi. Phút chốc Phù Tang tim đập loạn nhịp, sau đó cô nhanh chóng đẩy Sở Yên Tuy ra và ném quyển sách vào mặt anh, cậu tự làm đi. Sau đó Phù Tang bỏ chạy. Sở Yên Tuy gọi cho Kiều Việt, Phù Tang xuống dưới rồi, chuẩn bị đi. Kiều Việt nói qua mic mini, đã rõ. Cậu cầm quyển sách tổng tải lên, cuốn sách này có tác dụng đấy. Phù Tang vừa đi xuống lầu vừa thất thần suy nghĩ, Sở Yên Tuy uống nhầm thuốc hay sao vậy? Người giúp việc lên tiếng, tiểu thư Phù Tang, thiếu gia Kiều Việt ngất xỉu rồi, cô mau tới xem giúp tôi. Phù Tang hoảng hốt, cái gì? Sau đó cô đi tới phòng Kiều Việt. Việt. Kiều Việt đang ngồi trên sofa, đột nhiên ôm lấy Phù Tang, chị ơi, em khó chịu quá. Phù Tang xoa xoa đầu Kiều Việt và nói, mệt thì về phòng nghỉ đi. Nhưng Kiều Việt lại làm nũng, nhưng em muốn ở với chị, chỉ có ôn tập mới gặp được chị. Kiều Việt ánh mắt đang thương nhìn Phù Tang, chị ơi,
Hôm nay chị là của riêng em được không? Phù Tang bối rối đẩy người cậu ra, mà hôm nay tôi cũng hơi mệt, hay mình không học hôm nay nhé. Sau đó Phù Tang bỏ chạy. Kiều Việt với tay theo gọi, nhưng mà em, sau đó cậu cười khẩy, cầm cuốn sách giáo trình lên đọc, sách Sở Yên Tuy đọc có tác dụng ghê. Phù Tang đi vào phòng. Cô hỏi hệ thống, cảm giác gì lạ vậy? Hệ thống liền nói, đương nhiên là tim đập nhanh rồi. Phù Tang sửng sốt, động lòng ư? Ngày hôm sau, Sở Hân Nhiên đi theo sau Sở Yên Tuy và Phù Tang. Cô nghĩ bụng, Sở Yên Tuy cuối cùng cũng đi học rồi, đúng lúc Kiều Việt không ở đây, có thể hành động được rồi. Sở Yên Tuy đang đi thì hỏi Phù Tang, qua mấy ngày nay cậu có chút cảm giác nào với tôi không? Phù Tang thắc mắc hỏi lại, cảm giác gì? Không hiểu. Sở Yên Tuy nhìn lại phía sau thấy Hân Nhiên, anh nghĩ bụng, có rồi, nếu như mình tới gần bạn nữ khác có phải sẽ khiến chị ấy ghen không? Sau đó Sở Yên Tuy chủ động đi về phía Hân Nhiên, bạn học, làm phiền một chút. Sở Hân Nhiên sửng sốt nghĩ, sao lại chủ động dâng tới cửa rồi? Ám khí liền nói với cô, cơ hội tốt như vậy, cô tuyệt đối không được lãng phí. Tôi sẽ làm biển quảng cáo rơi xuống, cô nhân cơ hội tới cứu cậu ta đi. Bỗng biển quảng cáo ngay phía trên đầu Sở Yên Tuy lung lay sau đó rơi xuống. Phù Tang hoảng hốt nói, cẩn thận. Sở Yên Tuy, Phù Tang nhanh chóng kéo Sở Yên Tuy lại, mau tránh ra. Cô ôm chặt lấy cậu ấy. Yên Tuy đỡ lấy Phù Tang. Nguy hiểm quá, chị ấy đang lo cho mình. Bên đó mọi người đang đỡ Sở Hân Nhiên, có người bị thương rồi, chảy máu rồi. Yên Tuy nói, cứu người trước đã. Sau đó Sở Hân Nhiên được đưa vào phòng y tế. Phù Tang đứng bên cạnh giường bệnh lo lắng, biển quảng cáo bị rơi là chuyện gì vậy? Chắc là không phải trùng hợp đâu nhỉ? Hệ thống nói, quá nửa là có sự nhúng tay của hắc khí trên người Sở Hân Nhiên, muốn Sở Hân Nhiên cứu Sở Yên Tuy, từ đó nhận được sự cảm kích của cậu ấy. Nghe vậy Phù Tang cười khẩy, vừa hèn hạ vừa ngu ngốc. Bỗng Sở Yên Tuy tới kéo tay cô, Phù Tang, sao vừa nãy cậu lại cứu tôi? Phù Tang bối rối đáp, cứu thì cứu thôi, còn cần lý do gì sao? Sở Yên Tuy trầm ngâm, sau đó nâng cằm cô lên chất vấn, thật sự không phải vì thích tôi à? Phù Tang sửng sốt, tôi. Bỗng có tiếng bước chân chạy tới, Giang Vi mẹ của Sở Hân Nhiên hoảng hốt tới, Phù Tang, sao mày lại ở đây? Nhiên Nhiên nhà ta bị thương có phải có liên quan tới mày không? Phù Tang liền nói, là con gái cô thấy người nhà cố ra đi qua, muốn diễn trò mỹ nhân cứu anh hùng thì có. Tiếc là người nhà thì chưa cứu được mà bản thân đã ngã ngửa ra phải vào viện rồi. Giang Vi trợn mắt lớn tiếng, không thể nào, Nhiên Nhiên nhà tao từ nhỏ đã lương thiện, nó cứu người không vì bất cứ mục đích gì hết. Phù Tang gân cổ chất vấn, vậy sao? Giang Vi thì tức điên, hỗn láo, đừng tưởng bố mẹ mày quen chúng tao là có thể không kiêng nể gì ai nhé. Bà xông tới cô, hôm nay tao sẽ tha bọn họ dạy dỗ mày rốt cuộc là nên cư xử thế nào với trưởng bối. Sở Yên Tuy nhanh chóng bắt lấy cổ tay bà ta, cô dám động tới cậu ấy thì tôi nhất định sẽ khiến Sở thị gánh không nổi luôn đấy. Nói được làm được. Giang Vi nghĩ bụng, tướng mạo của thằng nhóc này quá giống rồi, lẽ nào nó chính là đứa con riêng mà Sở Tu Đức đang tìm kiếm? Phù Tang kéo Sở Yên Tuy lại, tôi không sao, yên tâm, thấy mọi người đều là bạn học, tôi khuyên cô nên hiểu rõ đúng sai, đừng để lỡ chuyện điều trị cho con gái mình. Giang Vi trợn mắt tức giận, trước khi tới tao đã biết rồi, Nhiên Nhiên vì cứu người tên Sở Yên Tuy này nên mới bị thương. Bà chỉ vào mặt Yên Tuy, tôi khuyên cậu sau này đừng có quấy rầy con gái tôi, cách nó ra càng xa càng tốt. Giang Vi nghĩ bụng, tuyệt đối không thể nó và Sở gia nối lại quan hệ. Phù Tang lên tiếng, cô trước tiên nên quản lý tốt con gái của mình đi, còn về trách nhiệm vụ việc này thuộc về ai, đợi cảnh sát tới xem camera giám sát là biết. Sau đó cô kéo Yên Tuy đi, Sở Yên Tuy, chúng ta đi. Hai người cùng đi ngoài hành lang. Phù Tang bỗng quay lại nói với cậu, sau này bớt tiếp xúc với Sở Hân Nhiên đi. Nghe vậy Yên Tuy ngạc nhiên, cậu đây là đang ghen sao? Phù Tang sửng sốt, ghen ư? Sở Yên Tuy mỉm cười hỏi, tôi tiếp xúc với Sở Hân Nhiên có phải khiến cậu không vui không? Phù Tang thẳng thừng đáp, rất không vui, bởi vì cậu ta rất nguy hiểm. Cửa mở ra, Phù Tang đi vào trước, Yên Tuy theo sau nói, vậy thì đó là do cậu ghen á, chứng tỏ đối với tôi cậu không phải không có chút cảm giác nào. Phù Tang gượng gạo nói, được rồi, cậu nói vậy thì là vậy đi. Cô nghĩ bụng, chỉ cần tránh xa Sở Hân Nhiên ra là được. Yên Tuy khựng người, bấm nhầm kìa, chị ấy hoảng rồi ha. Đồng hồ chạy đến 8 giờ, Phù Tang đang ngủ say, nghỉ đông thích nhất là không cần tới lớp, thế mà bỗng có tiếng chuông gọi cửa. Phù Tang tỉnh lại ngáp dài dụi mắt, mới sáng sớm mà ai đã? Cô ra mở cửa thì Sở Yên Tuy đứng trước. Phù Tang bất mãn hỏi, sao mới sáng sớm mà cậu đã tới đây rồi? Sở Yên Tuy cầm quyển sách lên, bạn học Phù Tang này, tới giờ học rồi. Phù Tang trầm ngâm, sau đó hai người ngồi vào bàn. Phù Tang mở sách, tôi giảng vậy hiểu chưa? Nhưng Sở Yên Tuy chỉ nhìn chằm chằm vào ngực áo của cô ấy. Mẹ ơi, não không nghe mình sai bỏ nữa rồi. Phù Tang liền hỏi, nghĩ gì mà đỏ mặt vậy? Sở Yên Tuy bối rối, không, anh đứng dậy chuyển chủ đề, tôi đói rồi, nhà cậu có đồ ăn gì không? Phù Tang lấy mì ly ra, hình như chỉ có mì gói. Yên Tuy ngạc nhiên hỏi, bình thường cậu ăn cái này à? Thật là. Yên Tuy cầm mì ly lên, không biết nói cậu sao nữa. Phù Tang trao mặt nói, cậu đói thì có liên quan gì tới tôi? Sở Yên Tuy mỉm cười, được rồi, nếu đã như vậy, tôi bao bữa hôm nay,
Sau đó Sở Yên bận rộn trong bếp. Phù Tang ngồi bên bàn ăn chống cằm ngửi mùi từ bếp ra, thơm thật đấy, máy tạo oán khí thật là lên được phòng khách, xuống được nhà bếp mà, hệ thống nói. Đương nhiên rồi, nam chủ mà lại, bỗng Phù Tang khựng người lại, trước chẳng phải có nói nếu tôi hoàn thành nhiệm vụ thì sẽ cho tôi một điều ước sao? Hệ thống ngạc nhiên. Ký chủ đã nghĩ ra điều ước gì chưa? Phù Tang liền nói điều ước đen tối, để Sở Yên Tuy và Kiều Việt rời khỏi tôi, đi làm đầu bếp, làm máy tạo oán khí. Hệ thống sửng sốt. Ôi, nhưng Phù Tang đại nhân không thể mang mọi thứ ở đây đi đâu, bọn họ chỉ có thể sống ở thế giới này. Phù Tang chống cằm thở dài, sao mình lại cảm thấy bức bối thế này? Bỗng Sở Yên Tuy đưa bát mì lên bàn hỏi, sao vậy? Nhìn bát mì đầy topping, Phù Tang lập tức được chữa lành liền nói, không có gì. Sở Yên Tuy bảo với cô, tranh thủ ăn đi. Cậu nghĩ bụng, muốn nắm giữ được trái tim một người thì phải nắm giữ được dạ dày của họ. Bỗng có tiếng bước chân bên ngoài đi tới, Sở Yên Tuy hỏi, ai đó? Sở Thiếu Hằng đi tới đập cửa rầm rầm, Phù Tang, mau mở cửa, tôi biết cô ở trong nhà, có bản lĩnh ức hiếp em gái của tôi thì mở cửa đi. Sở Yên Tuy đi ra lên tiếng, tôi ra mở cửa. Là ai phá vỡ khoảnh khắc của hai người chúng ta? Yên Tuy ra mở cửa rồi hỏi, anh là ai? Sở Thiếu Hằng nói, tôi là anh trai Sở Hân Nhiên. Sở Thiếu Hằng, tới tính sổ với mấy người, tôi phải xả tức cho Hân Nhiên. Yên Tuy trao mặt, là anh sao? Phù Tang đi tới hỏi, anh muốn gì? Sở Thiếu Hằng chỉ trỏ vào Phù Tang, đừng tưởng tôi không đánh con gái, tôi nói cô biết, ở trường cô không được ức hiếp em gái tôi, nếu không cẩn thận tôi gọi người tới xử cô đấy. Bỗng Sở Yên Tuy khoác vai ôm trọn lấy Sở Thiếu Hằng, người làm Sở Hân Nhiên bị thương là tôi là Sở Yên Tuy, có chuyện gì cứ tìm tôi. Hai người trở nên căng thẳng, Sở Thiếu Hằng bị siết chặt, anh gượng gạo nói, bố tôi là Sở Tu Đức, nếu cậu không bỏ tay ra, tôi sẽ cho cậu biết tay. Phù Tang nghĩ bụng, Sở ra, đúng là lắm miệng, không thể để thằng bé tiếp xúc nhiều. Phù Tang lên tiếng, bỏ ra. Cô nắm tay Yên Tuy, mì sắp nguội rồi, tôi muốn quay vào ăn, chúng ta đừng quan tâm anh ta. Sở Yên Tuy sửng sốt, cậu đá bay Sở Thiếu Hằng qua một bên mỉm cười nói, được. Sở Thiếu Hằng khi về nhà khóc lóc với Sở Tu Đức, cha phải làm chủ cho con nhỏ Phù Tang với thằng nhóc Sở Yên Tuy đó không chỉ ức hiếp Hân Nhiên mà còn đánh con, thật là đáng ghét mà. Sở Tu Đức nổi giận, dám ức hiếp người của Sở gia ta, ngày mai cha sẽ tới trường. Giang Vi ngồi ghế liền nói, trẻ con đánh nhau mà người lớn can dự làm gì chứ. Sở Hân Nhiên cũng lên tiếng, cha, vấn đề của bọn con sẽ tự giải quyết, cha đừng bận tâm nhé. Giang Vi gượng cười, đúng vậy, chuyện ở công ty đã đủ nhiều rồi, đừng bận tâm. Sở Thiếu Hằng ngoác mồm lên, hai người toàn nói hộ người ngoài hả? Sở Tu Đức mắng mỏ, con im miệng, con hay thích hơn thua đó. Giang Vi thấy vậy thì tức muốn chết mà, còn Hân Nhiên nghĩ bụng, anh trai ngốc của em không muốn anh bị người khác thay thế, tuyệt đối không để anh bị người khác thay thế. Sở Tu Đức trầm tư nghĩ, thái độ của Giang Vi lần này không đúng lắm, có chuyện gì giấu mình sao? Ngày hôm sau, Sở Tu Đức đi tới trường, sao mình cứ thấy không yên tâm, đích thân tới thì tốt hơn. Nhìn thấy Yên Tuy đang đi cùng với Phù Tang, tướng mạo tên nhóc đó, ông sửng sốt, ai biết được chính là huyết thống mình muốn tìm kia chứ. Ông lên tiếng, đợi đã. Sở Yên Tuy thấy ông cũng sững người này. Sở Tu Đức lên tiếng, Tang lâu rồi không gặp. Phù Tang hỏi thăm, bác Sở, cô nghĩ bụng, chết rồi, ông ta vẫn đến. Sau đó cô nói, nếu như bác tới vì chuyện của Sở Hân Nhiên và Sở Thiếu Hằng thì tìm cháu là được rồi ạ. Sở Tu Đức đáp lời, nhưng bọn họ nói với ta, người bắt nạt Thiếu Hằng tên là Sở Yên Tuy, ta nghĩ chắc là bạn học phía sau cháu đây nhỉ. Sở Yên Tuy đứng lên phía trước, là tôi thì sao, có chuyện gì thế? Sở Tu Đức liền nói, vậy chúng ta nói chuyện riêng nhé. Yên Tuy cũng đồng ý ngay, được. Sau đó hai người họ đi ra một chỗ khác, hệ thống liền nói với Phù Tang đại nhân, cô không qua đó hả? Lỡ Sở Tu Đức giở trò thì sao? Phù Tang nhìn theo hai người họ rồi nói, có những chuyện cần Sở Yên Tuy phải tự quyết định. Hai người họ đi tới góc sân. Yên Tuy hỏi, ông tìm tôi nói chuyện gì? Sở Tu Đức ánh mắt đầy tâm sự hỏi, ta hỏi cậu, có phải từ nhỏ cậu lớn lên ở cô nhi viện không? Sở Yên Tuy ngạc nhiên, đúng vậy thì sao? Ông rốt cuộc muốn nói gì? Sở Tu Đức bỗng chạy tới gần, con có biết mấy năm nay ta tìm con vất vả thế nào không? Con. Sở Yên Tuy, con chính là đứa con đẻ đã thất lạc nhiều năm của Sở Tu Đức ta. Sở Yên Tuy ngạc nhiên, ông nói nhảm gì thế? Sở Tu Đức ánh mắt đầy tâm sự kể lại, ta không nói nhảm. Năm đó mẹ con vì trầm cảm sau sinh, tinh thần bất ổn nên đã ném con vào thùng rác, đến lúc ta đi tìm thì đã không thấy con đâu nữa rồi. Ông chạy tới ôm lấy Sở Yên Tuy, con trai, bố tìm con rất nhiều năm rồi, luôn mong ngóng gia đình ta sẽ được đoàn tụ, không ngờ hôm nay cũng tìm thấy con rồi, con mau theo ta về nhà đi. Sở Yên Tuy thì cứng người, cậu nghĩ bụng, tìm mình rất nhiều năm hả? Ha, lừa quỷ hả? Cậu liền đẩy ông ta ra, tôi không theo ông về đâu. Sở Tu Đức sửng sốt, tại sao? Theo ta về thì cả Sở thị sẽ là của con. Sở Yên Tuy cười khẩy, Sở thị ư? Tôi chẳng ham, trước Cố thị thì nó chẳng đáng một cọng giá nào. Sau đó Yên Tuy rời đi. Sở Tu Đức ngạc nhiên, Cố thị ư? Rồi ông nhấc máy lên, alo, cha cho tôi về. Sở Yên Tuy,
tôi muốn biết tất cả những thông tin có liên quan tới Cố Thị và nó. Sở Hân Nhiên trốn sau gốc cây đã nghe được hết mọi chuyện họ nói. Sở Yên Tuy quay lại rồi, vậy anh trai tôi, bọn họ sẽ mặc kệ luôn đúng không? Hắc Khí trả lời, đương nhiên rồi, chỉ có người thân thể khỏe mạnh mới có thể thừa kế Sở Thị, người anh trai sinh mệnh ngắn ngủi của cô, tất nhiên sẽ bị vứt bỏ rồi. Sở Hân Nhiên quỳ xuống ôm mặt, không, không, chuyện này tuyệt đối không thể xảy ra. Cô nghiến răng, nếu như tôi không có được Sở Yên Tuy, vậy thì hủy hoại cậu ta đi. Hắc Khí liền nói, ồ, cái này cũng không khó, chỉ cần cô muốn. Lúc sau Sở Yên Tuy quay về phòng học, anh trầm tư đi nghĩ, mình bị mẹ ruột vứt bỏ, Sở Tu Đức là bố ruột mình, anh nắm chặt tay bỗng đụng phải Phù Tang, ánh mắt Sở Yên Tuy buồn bã, Phù Tang ôm lấy cậu, tôi đây. Sở Yên cúi xuống ôm chặt lấy cô, Phù Tang, cho tôi ôm cậu một lúc nhé được không? Phù Tang đồng ý. Sau đó cô hỏi, đã cảm thấy ổn hơn chưa? Sở Yên Tuy buồn bã nói, Sở Tu Đức nói ông ta là bố ruột của tôi, mẹ tôi vì bị bệnh về tinh thần nên đã vứt bỏ tôi. Phù Tang hỏi, cậu tin những lời ông ta nói không? Sở Yên Tuy bối rối, tôi không biết nữa, ông ta còn bảo tôi về Sở gia. Phù Tang đưa tay lên khuôn mặt cậu, bất luận có xảy ra chuyện gì, tôi cũng sẽ ở bên cạnh cậu. Nghe vậy Sở Yên Tuy cảm động, chị, nghĩ lại Phù Tang hồi nhỏ cũng từng nói vậy với mình, bất luận có xảy ra chuyện gì, chị cũng sẽ ở bên cạnh em. Ký ức một khi đã bị gợi lại thì sẽ giống như tìm thấy được một đầu sợi dây, tất cả mọi chuyện đều bị kéo ra hết. Mùi hương trên người cậu ấy rất giống của chị, tướng mạo, vẻ mặt cũng giống y như chị, ngay cả khi cậu ấy an ủi mình cũng, bên ngoài sấm chớp đùng đoàng. Sở Yên Tuy nhìn Phù Tang, có khả năng cậu ấy chính là chị không? Sở Yên Tuy sửng sốt nói, rốt cuộc thì cậu có phải chị không? Rồi cậu ấy ngã quỵ trong lòng Phù Tang. Phù Tang hoảng hốt gọi, Sở Yên Tuy. Lúc sau Sở Yên Tuy được đưa vào bệnh viện, bác sĩ, đột nhiên cậu ấy ngất. Rốt cuộc có chuyện gì vậy? Bác sĩ và y tá đang chăm sóc cho Yên Tuy trấn an, cô đừng quá lo, bạn của cậu ấy còn chưa xác định được, cần kiểm tra thêm. Phù Tang quay sang hỏi hệ thống, sao rồi, có manh mối gì không? Hệ thống chăm chú tìm kiếm, tra ra rồi, là Sở Hân Nhiên làm. Sở Hân Nhiên lén nghe Sở Tu Đức và nam chủ nói chuyện, vì để ngăn nam chủ quay lại Sở gia, cô ta đã giao dịch với ám khí, dùng tính mạng của mình làm vật đánh đổi để xuyên tới vũ trụ song song, mà các thời không luôn có sự ảnh hưởng lẫn nhau, chỉ cần có cách giết được nam chủ ở thời không khác. Yên Tuy hô hấp khó khăn, một khi nam chủ chết, cô ta có thể đổi vận khí của nam chủ sang anh trai của cô ta chính là Sở Thiếu Hằng. Phù Tang bức xúc nói, quả nhiên là cô ta, chỉ có thể là cô đang làm việc ma quỷ. Hệ thống ánh mắt kiên quyết giơ tay chỉ trời, Phù Tang đại nhân, giờ tôi sẽ đưa cô tới vũ trụ song song nơi Sở Hân Nhiên đang có mặt, chúng ta cùng đi cứu nam chủ. Sau đó Phù Tang cùng hệ thống xuyên không về. Phù Tang hỏi, đây là viện phúc lợi năm đó sao? Đám trẻ đang đứng trước một người đàn ông. Phù Tang ngạc nhiên, sao tôi lại bay được? Hệ thống giải thích, không phải cô biết bay mà khi xuyên sang cô sẽ mất đi sức mạnh tinh thần, giờ chỉ có thể tồn tại như một linh hồn, dần sẽ hồi phục thôi. Phù Tang sửng sốt khi Sở Yên Tuy hồi bé đang nhìn sang cô, thằng bé nhìn thấy mình sao? Bỗng cậu ấy giở tay lên chỉ, viện trưởng, đằng kia có người kìa. Viện trưởng cho mặt đá Yên Tuy, người ở đâu chứ? Con cứ giả thần giả quỷ thế, không muốn được nhận nuôi thì đi đi, đừng gây thêm phiền phức cho ta. Phù Tang thấy vậy khựng người, cô bay về phía trước muốn đỡ lấy Sở Yên Tuy, nhưng Sở Yên Tuy lại xuyên qua người cô. Phù Tang ngạc nhiên, sao mình lại xuyên qua cơ thể thằng bé? Sở Hân Nhiên xuất hiện đưa tay ra với Sở Yên Tuy, bị thương rồi hả? Để chị đỡ em dậy nhé. Phù Tang trong mặt khó chịu, cô ta mặc đồ của mình, còn làm giống tình huống năm đó cô nhận nuôi thằng bé. Sở Yên Tuy khựng người nhìn lại phía sau. Phù Tang ngạc nhiên, có phải thằng bé vừa nhìn tôi không? Hệ thống nói, đúng vậy. Sau đó Sở Yên Tuy rời đi bỏ Sở Hân Nhiên lại. Sở Hân Nhiên tới nói với viện trưởng, tôi muốn nhận nuôi thằng bé. Viện trưởng đáp, Sở tiểu thư, cô cứ nghĩ lại đi, thằng bé này có hơi ngang bướng. Sở Hân Nhiên cầu có nói, chuyện ban nãy tôi nhìn thấy hết rồi, tại ông không phân biệt phải trái mắng mỏ trước, thằng bé không làm gì sai, mau làm thủ tục nhận nuôi đi. Còn Phù Tang thì đuổi theo Sở Yên Tuy hỏi, em nhìn thấy chị phải không? Nghe chị nói này, đừng đi theo cô ta không phải người tốt. Sở Yên Tuy ngồi bên góc sân thì giật mình, chị là ai? Hình như em đã gặp chị ở đâu rồi nhỉ? Phù Tang mỉm cười nói, chị là chị của em nè, chị tới thế giới này để bảo vệ em. Sở Yên Tuy sửng sốt nghĩ, chị ư, bảo vệ em sao? Sở Hân Nhiên lại đi tới gần cậu khuyên nhủ, Yên Tuy, về nhà cùng chị nhé. Yên Tuy liếc sang nhìn Phù Tang, cậu liền trả lời Hân Nhiên, em là sao chổi đấy, sẽ mang xui xẻo đến cho chị. Hân Nhiên vỗ nhẹ vào cậu, không sao nè, chị không quan tâm mấy thứ đó. Trông em đẹp trai vậy, chắc chắn không phải sao chổi. Sở Yên Tuy khó chịu gạt tay cô ta ra, chị không phải chị của em, không muốn đi cùng chị. Sở Hân Nhiên tức nghiến răng trợn mắt, thằng nhóc này. Sau đó cô thẳng tay lôi Yên Tuy đi. Chuyện này không theo ý mày đâu. Yên Tuy giãy giụa, em không muốn. Phù Tang xuyên qua kéo cậu lại, Sở Yên Tuy. Sau đó Sở Hân Nhiên kéo tay Yên Tuy ra xe, thư ký, chuyện thủ tục giao cho anh ấy. Sở Yên Tuy vẫn chống cự, chỉ bỏ tôi ra.
Phù Tang theo sau nói với cậu, đừng sợ em, chị nhất định sẽ nghĩ cách cứu em. Sở Yên Tuy được đưa lên xe mang về. Sở Hân Nhiên ngồi lái xe nói, từ nay trở đi chị sẽ là chị của em, sẽ chăm sóc cho em, có chuyện gì không vui cứ nói chị nhé. Sở Yên Tuy trầm tư, em thích ăn kẹo không? Chị sẽ mua cho, xíu mình đi trung tâm mua sắm lựa quần áo mới cho em nhé. Sở Yên Tuy lạnh lùng nói, em không thích ăn kẹo, cũng không cần quần áo, em chỉ muốn về. Phù Tang lén tới gần Sở Yên Tuy. Trong thâm tâm cô gái Sở Hân Nhiên này, không có. Sở Hân Nhiên thấy Yên Tuy như vậy thì nghĩ bụng, xem ra ở thế giới này cũng khó để tính kế, nếu đã vậy, chi bằng tiêu diệt luôn. Bỗng cô ta bẻ lái mạnh, Phù Tang ngồi ghế sau hoảng hốt, cô gái này điên rồi, chiếc xe cứ thế lao đi len lỏi giữa các xe khác. Phù Tang tới ôm lấy Sở Yên Tuy, cẩn thận. Sở Yên Tuy chỉ biết ngồi chắp tay nhắm mắt, một chiếc xe trắng đâm trực diện vào xe Sở Hân Nhiên. Sở Yên Tuy ở bên này bỗng nguy kịch, bác sĩ hoảng hốt, không hay rồi, huyết áp của bệnh nhân liên tục giảm, chuẩn bị cấp cứu. Hệ thống hoảng hốt gọi Phù Tang khi cô ấy đang nằm bất tỉnh dưới đất, Phù Tang đại nhân, Phù Tang đại nhân. Phù Tang sau đó tỉnh lại gọi, Yên Tuy. Cô gượng dậy hỏi, em ấy sao rồi? Trời bỗng đổ cơn mưa. Phù Tang sửng sốt khi thấy Kiều Việt đang ngồi lủi thủi phía trước. A Việt ư? Hệ thống nói, Phù Tang đại nhân, Sở Hân Nhiên đã cùng nam chính ở thời không trước đồng quy vu tận rồi, hiện tại sinh mệnh của nam chính bởi vì chuyện này mà đang cạn dần, để cứu được nam chính, tôi sẽ đưa cô tới thời không có phản diện và nam chính có liên kết vận mệnh, chúng ta phải nhân lúc trước khi Sở Hân Nhiên ra tay với phản diện tới cứu thằng bé. Phù Tang đồng tình, ta hiểu rồi. Cô nhìn Kiều Việt rồi sửng sốt khi thấy vẻ lo lắng của cậu ấy, xem ra thằng bé giống Sở Yên Tuy, cũng có thể nhìn thấy mình. Bỗng có tiếng bước chân đi tới, Sở Hân Nhiên cầm chiếc ô tới gần Kiều Việt, em trai nhỏ, tới nhà chị trú mưa nhé. Sở Hân Nhiên mỉm cười đưa tay ra, còn dầm mưa nữa là em sẽ bị cảm đó, đi với chị đi, chị đưa em về nhà thay quần áo. Kiều Việt ngơ ngác nước lên nhìn, Phù Tang đứng phía xa vẫy tay ngăn cản, em tên là Kiều Việt, hơn nữa còn có thể nhìn thấy chị đúng không? Em không được nghe cô ta, hãy đi theo chị. Kiều Việt quay lại nhìn Phù Tang, sau đó cậu xoay người chạy luôn. Sở Hân Nhiên sửng sốt, này, em đi đâu vậy? Cô tức giận cắn chặt răng, tính cảnh giác của nó cao thật. Phù Tang dẫn Kiều Việt tới một cửa hàng tiện lợi, ở đây trú mưa xíu đã. Kiều Việt nhìn những món đồ bên trong cửa hàng qua cửa kính. Phù Tang hỏi, tại sao mới vậy mà em đã dễ dàng nghe lời chị rồi, lỡ như chị là người xấu thì phải làm sao? Kiều Việt ngây thơ đáp, chị là người tốt, em nhìn ra được mà. Phù Tang ngạc nhiên nghĩ, vừa quen đã phát thẻ người tốt cho mình luôn rồi ư? Mình rõ ràng là hít oán khí để sống mà. Kiều Việt lên tiếng, em vừa trả lời câu hỏi của chị rồi, bây giờ chị cũng phải trả lời câu hỏi của em nhé. Phù Tang ngạc nhiên, em muốn hỏi cái gì? Kiều Việt ngây thơ hỏi, chị ơi, chị là tiên nữ ạ, người vừa rồi hình như không nhìn thấy chị. Phù Tang nghe xong thì sững người, tiên nữ ư? Cô gượng cười nói, trên thế giới này chỉ có mình em có thể nhìn thấy chị thôi. Kiều Việt vẻ sợ hãi hỏi, vậy chị sẽ bảo vệ em chứ? Em rất ngoan cũng rất nghe lời nữa. Phù Tang tới xoa xoa đầu cậu, đương nhiên rồi, cho dù em có không ngoan không nghe lời đi nữa, chị cũng sẽ bảo vệ em. Nghe vậy Kiều Việt vui vẻ trở lại, Phù Tang khen ngợi cậu, ngoan, sau đó dần dần mờ đi và tan biến. Kiều Việt hoảng sợ gọi, chị ơi, sau đó cậu ngồi gục, sao chị ấy lại đột nhiên biến mất rồi, chẳng lẽ tất cả đều là tưởng tượng của mình sao? Phù Tang đập cửa rầm rầm, sao ta lại đột nhiên chạy ra đây rồi, chuyện gì xảy ra thế này? Hệ thống nói, xin lỗi, Phù Tang đại nhân, ở thế giới trước tinh thần lực của cô bị hao tổn quá nhiều, phải quay về đây để bổ sung, nếu không thì cô không chỉ không cứu được bọn trẻ mà còn mất mạng nữa đó. Phù Tang trầm tư nghĩ, sau đó cô lại xuyên không về lúc Kiều Việt đang bị hành hạ, bà ta cầm chổi tác động Kiều Việt, thằng danh này, ngay cả rót nước cũng không biết. Biết vậy ban đầu bà đã chẳng đẻ ra mày. Phù Tang hoảng hốt, còn đánh nữa là Kiều Việt chịu không nổi đâu, mau lên, hệ thống, đưa ta trở về thực thể đi. Hệ thống chần chừ, nhưng mà, Phù Tang ngắt lời, không có nhưng mà gì cả. Sau đó hệ thống xuyên qua, Kiều Chân Nghê vừa cầm chổi giơ cao, ngoài có thể bán được chút tiền ra, mày cũng chẳng còn tác dụng gì khác. Phù Tang nhanh chóng bắt lấy tay bà ta. Kiều Chân Nghê chửi mắng, mày là ai, sao lại vào nhà tao thế này, cút ra. Phù Tang liền hất mạnh bà ta ra, tôi là tổ tông của bà đấy. Kiều Chân Nghê ngã ngửa ra sàn tức nghiến răng, đáng ghét, phải tranh thủ bán con phế vật này cho phú bà họ Sở, ít ai có thể ra giá cao như vậy, không thể vụt mất cơ hội này. Sau đó bà ta vội chạy đi. Phù Tang tới đỡ Kiều Việt, A Việt, em ổn chứ? Kiều Việt sợ hãi khóc lóc, hu hu, đừng đánh tôi. Phù Tang nói, đừng sợ, là chị đây. Kiều Việt mới lau nước mắt nhìn lên, là chị hả? Chị tiên nữ. Vẻ mặt cậu đầy vết thương cùng với tâm trạng ủy khuất. Kiều Việt dưng dưng nói, 105 ngày, chị mất tích 105 ngày rồi. Rõ ràng chị nói là sẽ bảo vệ em, sao lại đột nhiên biến mất? Kiều Việt vừa nói vừa khóc to. Phù Tang lau nước mắt cho cậu, chị xin lỗi, có chuyện nên chị phải rời đi một thời gian, vừa mới quay về thôi. Kiều Việt liền hỏi, chị tiên nữ, chị có đi nữa không? Phù Tang lúng túng, chị. Kiều Chân Nghê dẫn Sở Hân Nhiên tới, chính nó, tôi đã bán nó cho chị.
mau mang nó đi đi. Sở Hân Nhiên mỉm cười, cuối cùng cũng tìm được nhóc. Kiều Việt, chị sẽ đưa em về nhà. Phù Tang quay đầu hỏi, cô nói muốn dẫn ai đi? Sở Hân Nhiên sửng sốt, Phù Tang, sao cô lại ở đây? Kiều Việt trốn phía sau Phù Tang gọi, chị ơi. Phù Tang nói, có tôi ở đây, cô đừng hòng dẫn Kiều Việt đi. Nhưng Kiều Chân Nghê kéo tay Kiều Việt lại, nó là con trai của ta muốn bán cho ai thì bán. Phù Tang giữ chặt tay Kiều Chân Nghê, sau đó cô đưa máy ghi âm ra, buôn bán người là phạm pháp, tôi đã ghi âm, cũng báo cảnh sát rồi. À, nó là em trai của tôi, các người đừng hòng đụng vào. Chị ơi, tiếng xe cảnh sát tới. Sở Hân Nhiên nghĩ bụng tức điên, đáng ghét, cảnh sát tới rồi. Không kịp rồi. Sau đó Sở Hân Nhiên lấy con sao trong túi ra, cùng lắm thì chết cùng nhau, kiếp sau lại tới rồi. Nhưng Phù Tang nhanh chóng giữ được tay cô ta lại. Được, có bản lĩnh thì thử đi. Sở Hân Nhiên bị Phù Tang trói chặt hai tay, buông tôi ra. Phù Tang nói nhỏ vào tai cô ta, tôi sẽ buông cô ra ngay đây và giao cô cho cảnh sát. Từ giờ trở đi tôi sẽ không để cô thành công dù chỉ một lần. Sau đó hai người họ bị cảnh sát dẫn đi. Phù Tang ở lại nói với Kiều Việt, Kiều Chân Nghê có tiền án lưu lại rồi, không dám bán em nữa đâu, đợi bà ta ra ngoài, chị sẽ có cách để bà ta không đánh mắng em được. Kiều Việt ánh mắt đầy tâm sự, chị ơi, em đi với chị được không? Sau đó cậu ôm lấy Phù Tang, em xin chị ấy, chị đừng bỏ rơi em được không? Hắc khí tiến gần tới họ. Sau đó Phù Tang bị che mờ đi, Kiều Việt đứng gọi theo, chị ơi, chị đi đâu rồi? Chị ơi. Phù Tang sau đó mở mắt ra, sao tôi lại quay lại viện Phúc Lợi rồi? Chẳng phải tôi đang ở nhà Kiều Việt? Hệ thống nói, chúng ta bị ám khí tấn công rồi, vì ông ta nhiều lần quấy nhiễu nên trật tự thế giới song song bị đảo lộn rồi. Chúng ta lại quay về đây là vì bọn họ đã thay đổi chiến lược, muốn giải quyết chúng ta trước. Bên kia, Sở Yên Tuy đang bị đám bạn bắt nạt dồn vào một góc, đồ sao chổi. Hệ thống nói, Phù Tang đại nhân, bên đó kìa, nam chủ ở thế giới song song vẫn sống. Mấy đám bạn kéo tay kéo chân Yên Tuy. Không biết tại sao ai cũng muốn nhận nuôi mày đấy, một thằng sao chổi, lần nào cũng bị trả về, đồ sao chổi. Phù Tang tức giận đi tới, hệ thống, mau giúp tôi cứu thằng bé. Hệ thống liền nói, Phù Tang đại nhân, sức mạnh tinh thần của cô đã bị tiêu hao rất nhiều, nếu cứ như vậy e là, nhưng Phù Tang vẫn khăng khăng, cứ làm như tôi nói, có xảy ra chuyện gì thì mình tôi chịu. Hệ thống đành chấp nhận, được. Phù Tang trong bộ dạng hung dữ đi tới, cút đi mau. Cô túm lấy áo một nhóc sau đó quẳng ra, rồi nhìn mấy đứa khác với ánh mắt hung dữ, còn đứa nào muốn thử không? Bọn chúng nháo nhào bỏ chạy. Phù Tang tới bên Yên Tuy an ủi, không sao rồi. Sở Yên Tuy mới ngước lên, chị là, Phù Tang nói, chị tới để bảo vệ em, dù ở thế giới nào đi nữa. Sau đó Sở Yên Tuy được đưa tới bệnh viên, bác sĩ đang sát trùng vết thương cho cậu. Bạn nhỏ à, cháu đừng rụt tay lại như thế, không thì làm sao chú sát trùng cho cháu được đây. Phù Tang nhìn cảnh này trông quen quen, cô liền nói, thằng bé không thích bị người lạ chạm vào, hay là để tôi bôi thuốc cho. Bác sĩ liền đồng ý, được. Phù Tang nghĩ bụng, quả nhiên vẫn là như vậy, bất kể có ở thế giới nào đi nữa, Sở Yên Tuy cũng đều không thích tiếp xúc với người khác. Cô ngồi xuống ghế nắm lấy tay Sở Yên Tuy yêu cầu, đưa tay ra đây, để chị băng bó cho em. Sau đó Phù Tang dùng băng cuộc vết thương. Sở Yên Tuy bỗng thổ lộ với cô, chị ơi, em đã từng gặp chị trong mơ đó, có một người xấu muốn đem em đi. Là chị luôn ở bên cạnh nói em đừng sợ. Hệ thống và Phù Tang bỗng kinh ngạc, hệ thống, thằng bé vậy mà lại có ký ức từ lần trước đó sao? Hệ thống đeo mắt kính vô rồi nói, bởi vì khí đen động tay nên ký ức của nam chính ở thế giới này cũng bị nhiễu loạn, nhớ được cũng có thể có khả năng. Sau đó Phù Tang nói với Yên Tuy, băng bó xong rồi, chị đưa em về nhé. Sở Yên Tuy sững người, Phù Tang vừa quay đi bỗng cậu chạy tới ôm cô từ phía sau, chị ơi, chị có thể nhận nuôi em không? Phù Tang nghe vậy thì khựng người. Cô trả lời, chị không thể nhận nuôi em. Yên Tuy liền hỏi, tại sao ạ? Là do em không ngoan sao? Phù Tang bối rối giải thích, không phải, tại chị là ma đó. Sau đó Phù Tang bay lên, Sở Yên Tuy ngước lên nhìn theo chị biến thành ma là có phải người khác sẽ không thể nhìn thấy chị không? Cậu đưa tay với Phù Tang nhưng lại bị xuyên thấu, chỉ cần em có thể nhìn thấy chị thì có phải chị có thể cùng em về viện Phúc Lợi, mà không bị người khác phát hiện đúng không? Phù Tang khoanh tay nói, em biết chị là ma mà không sợ một chút nào sao? Sở Yên Tuy đáp lời, em không sợ, bởi vì ma sẽ bảo vệ em, còn con người chỉ biết mắng chửi, bắt nạt em, con người còn đáng sợ hơn ma quỷ nữa. Nghe vậy Phù Tang xúc động tới ôm lấy cậu, em yên tâm, có chị ở đây, sau này sẽ không có ai dám bắt nạt em nữa. Sau đó Sở Yên Tuy dẫn Phù Tang tới một nơi. Chị ơi tới rồi ạ. Cậu ấy mở cửa phòng ra, đây là phòng của em. Phù Tang đi vào thấy trong phòng bừa nộn. Cô liền hỏi, em ngủ ở nơi sập sệ như này à? Sở Yên Tuy giải thích, bọn họ bảo em là vận xui, không cho em ở ký túc xá. Nhưng thực ra em một mình ở nơi này cũng rất tốt. Sở Yên Tuy ngồi lên giường, chị ơi, đêm nay chị ngủ ở đây được không ạ? Phù Tang liền nói, chị ngủ không chiếm chỗ đâu, em cứ ngủ đi. Sở Yên Tuy vẻ đáng yêu nói, nhưng mà em muốn cùng chị. Phù Tang không cưỡng lại đành đồng ý. Được, chúng ta ngủ cùng nhau.
Đêm đó Sở Yên Tuy ngủ bên cạnh Phù Tang, cậu nắm tay cô rồi chăm chú nhìn Phù Tang ngủ. Chỉ có thể mãi mãi ở bên em không? Phù Tang bỗng tỉnh lại, sau đó vuốt má cậu, ngoan, ngủ đi. Rồi Sở Yên Tuy dần chìm vào giấc ngủ, bỗng cậu lại bị nói mớ, chị, đừng rời bỏ em. Phù Tang tỉnh dậy sờ lên khuôn mặt cậu. Nếu như hồi phục về thực thể được thì tốt, cứ như thế này mình lại không khống chế được. Sở Yên Tuy bỗng giãy giụa, chị ơi, ôm em có được không? Phù Tang liền nói, hệ thống, ta muốn biến trở lại, nhưng hệ thống quyết liệt nói, không được. Hao tổn tinh thần lực quá độ rất nguy hiểm, tôi đã nhắc nhở Phù Tang đại nhân rất nhiều lần rồi, lần này tuyệt đối không thể nghe cô nữa. Phù Tang liền nói, ta tự có tính toán. Hệ thống bức xúc, cô có tính toán cái khỉ ấy? Phù Tang trầm tư một hồi rồi nói, ta đã không thể mãi mãi bên cạnh thằng bé, biến về thực thể chí ít cũng có thể an ủi thằng bé một chút, ngươi cứ nghe ta đi, ta đảm bảo đây là lần cuối cùng. Hệ thống thở dài, sau đó đành làm theo ý Phù Tang. Phù Tang dần dần quay trở về thực thể, cô ôm chặt lấy Sở Yên Tuy khi cậu đang say giấc, chị ôm em rồi nè. Phù Tang nghĩ bụng, chuyện gì vậy? Đầu mình choáng quá, lần này nhanh như vậy đã biến trở lại rồi ư? Hệ thống liền nói, Phù Tang đại nhân, đây là hậu quả của việc thực thể hóa quá nhiều lần đấy. Còn không khắc chế thì sau khi tinh thần lực cạn kiệt, cô sẽ biến mất luôn đó. Bỗng có tiếng mở cửa, Sở Hân Nhiên đem theo tay sai xuất hiện, đem thằng bé ở trên giường đi cho tôi. Mấy tên theo sau cười khẩy nói, đi, bắt tên nhóc trên giường lại. Sở Yên Tuy sợ hãi trốn phía dưới. Cậu quay sang nói với Phù Tang, chị ơi, người xấu trong giấc mơ của em tới rồi. Sở Hân Nhiên vuốt cằm cười khẩu, ô Phù Tang quả nhiên là cô ở đây, thằng nhỏ đang trốn sau lưng cô đúng không? Sở Hân Nhiên nhếch mép cười nghĩ bụng, Yên Tuy, đừng tưởng trốn thì tao không bắt được mày. Dẫn thằng nhóc dơ bẩn kia vào đây. Kiều Việt bị bịt miệng dẫn vào, hắn đẩy mạnh Kiều Việt xuống sàn. Phù Tang sửng sốt, A Việt. Kiều Việt nhìn cô rưng rưng nước mắt khóc lóc hu hu, chị ơi, cứu em, có quái vật. Hồi ức quay lại, ám khí xuất hiện trước Kiều Việt nói, ta đưa ngươi đi gặp chị được không? Kiều Việt sợ hãi, ngươi là thứ gì? Đừng qua đây. Sau đó cậu bé bỏ chạy, ám khí đuổi theo cậu chụp lấy. Chị ngươi ở thế giới khác, khà khà, tao sẽ giúp chị em chúng mày đoàn tụ, có phải nên cảm ơn ta không? Sở Yên Tuy đang núp sau bóng Phù Tang thì cậu bị hai tên tới chộp lấy. Chị ơi, thấy Yên Tuy kêu la, Phù Tang hoảng hốt. Yên Tuy, cô nói với hệ thống, nhanh, tôi phải thực thể hóa. Hệ thống tròng mặt nói, không thể, Phù Tang đại nhân, linh hồn cô sắp biến thành trong suốt rồi, không thể thực thể hóa nữa. Phù Tang sửng sốt, không thể chờ lâu như vậy, lần này dù có trả giá nào tôi cũng phải cứu được hai đứa. Hệ thống hoảng hốt ngăn lại. Phù Tang đại nhân, sau khi dùng hết sức mạnh tinh thần, thực thể hóa sẽ tiêu hoa oán khí bản thể của cô, sau khi oán khí tiêu hết cô sẽ không tồn tại nữa. Giờ dừng lại còn kịp, nếu nhiệm vụ thất bại, tôi sẽ thay cô để bạt lên trên. Nhưng Phù Tang ánh mắt kiên quyết nói, không thể dừng, tôi không làm vì nhiệm vụ, mà là, hai đứa nhóc kêu la, chị ơi. Phù Tang nhìn bọn nhỏ rồi nói, vì hai đứa nó. Hệ thống dưng dưng nói, Phù Tang đại nhân. Sau đó Phù Tang thực thể hóa. Sở Hân Nhiên cười khẩy, cuối cùng cô cũng xuất hiện. Phù Tang, được rồi, nếu mọi người đã tới đủ thì trò chơi của chúng ta có thể bắt đầu rồi. Phù Tang nắm chặt hai tay nói, tôi không cần quan tâm tới trò đó của cô. Sở Hân Nhiên kề con dao lên cổ Yên Tuy. Ây ia, tốt nhất mày đừng động đậy, để xem mày nhanh hay dao của tao nhanh. Phù Tang sửng sốt, cô dám? Sở Hân Nhiên cười lớn, ha ha. Sau đó cô xoẹt dao qua cổ Yên Uy, có gì mà tôi không dám. Phù Tang, cô và tôi vốn không có thù hằn gì, tiếc là sự tồn tại của Sở Yên Tuy uy hiếp tới anh trai tôi, hơn nữa lại cản trở tôi. Tôi làm những việc này do bị ép buộc thôi, chỉ có điều, ban đầu cô cứu tôi để thể hiện lòng biết ơn muộn màng, sau đó cô ta chuyển hướng tới Kiều Việt kề dao lên cổ cậu. Giờ tôi cho cô một cơ hội, giữa hai đứa này, cô có thể chọn một đứa duy nhất được sống. Kiều Việt và Sở Yên Tuy khựng người, chị. Phù Tang chất vấn, chọn một ư? Cô đùa cái gì vậy? Nếu để có thể chọn một, cô có thể dẫn Kiều Việt đi. Sao phải quay lại đây chứ? Sở Hân Nhiên thốt lên, ồ, vậy cô cho rằng như thế nào? Phù Tang liền nói, cô sớm không còn là Sở Hân Nhiên nữa rồi. Giờ cô là con rối của ám khí, ngươi lợi dụng chấp niệm phải cứu được anh trai của Sở Hân Nhiên để gieo vào trong cô ta đầy những dục vọng và sự căm thù của bản thân ngươi. Ám khí trong người Sở Hân Nhiên xuất hiện cười khẩy, ha ha, sau đó nó điên cuồng cười lớn hung tợn, bị ngươi nhìn thấu rồi. Vậy thì ngươi phải biết ngươi không có phần thắng nào cả. Hắn ta siết chặt hai đứa nhỏ, kiên nhẫn của ta có hạn, ta khuyên ngươi mau chọn một đứa đi. Phù Tang tiến dần đến, tôi đã hứa sẽ bảo vệ chúng, nên phải cứu cả hai chứ. Nghe vậy Kiều Việt và Yên Tuy sững người, chị ơi. Sở Hân Nhiên chất vấn, phải cứu cả hai sao? Ha ha, cô ngây thơ quá. Ám khí bao trùm kín xung quanh. Phù Tang trong mặt nói, chờ chút là cô sẽ biết ai mới là kẻ ngây thơ. Phù Tang ra hắc khí, Sở Hân Nhiên sửng sốt bị văng ra. Cô đã làm gì? Còn mấy tên kia thì bị trói chặt, đáng ghét, sao cứ phải cản trở tao? Sở Hân Nhiên hét lớn khi hai đứa nhóc chạy thoát về phía Phù Tang, đứng im đi. Hai đứa ôm chặt lấy Phù Tang, chị ơi, cô vỗ về chúng, đừng sợ. Không sao rồi nhé.
Sở Hân Nhiên bỗng bị túm cổ, ôi, cơ thể cô không còn tác dụng gì nữa, đến lúc cho cô cảm nhận sự thật rồi. Phù Tang cười khẩy, ồ, nói cô biết một bí mật nhé. Thực ra tôi cũng không phải con người. Phù Tang hất tay một cái khiến Sở Hân Nhiên bị văng ra cùng ám khí sửng sốt, chẳng trách sao ngươi lại khó đối phó như thế, nhưng cũng không sao. Ngươi là ai thì kết cục cũng chỉ có một, dù gì thì mọi thứ cũng sẽ bị hủy diệt. Sau đó Sở Hân Nhiên cuốn lấy ám khí, hai đứa nhóc hoảng hốt. Kiều Việt tò mò hỏi, chị ơi, đó là gì vậy? Sở Yên Tuy thì lo lắng, chị, chúng ta sẽ chết sao? Phù Tang trấn an, có chị ở đây, chị sẽ không để các em bị thương đâu. Bỗng vòng bảo vệ nâng lên, ám khí cùng lúc tấn công. Hệ thống thấy vậy hoảng hốt, Phù Tang đại nhân, không thể tiêu hóa oán khí như vậy nữa, đã tới cực hạn rồi. Phù Tang đã đuối sức, cô gượng gạo nói, tôi nhất định sẽ bảo vệ hai đứa nhóc. Sở Yên Tuy thấy vậy thì lo lắng, chị đừng cố quá, em không sợ việc mình chết cùng nhau đâu. Kiều Việt cũng lên tiếng, em cũng vậy, em không muốn thấy chị chịu khổ đâu. Phù Tang mỉm cười nói, gì mà chết với không chết chứ, chúng ta sẽ sống sót mà. Ám khí liên tục tấn công họ, hai đứa nhóc như đã hiểu ra. Kiều Việt liền buông tay, chị lừa chúng em, sức chị giờ chỉ cứu được một người thôi. Yên Tuy liền nói, không thể muốn có hết mọi thứ được chị, không thể nào. Phù Tang đưa tay ra, Yên Tuy, nhưng cậu ấy lại né tránh cô. Hệ thống hỏi, cô sao rồi? Bỗng vòng bảo vệ có một lỗ hổng, không hay rồi. Ở đây có một lỗ hổng. Hệ thống hoảng hốt lên tiếng, hắc khí đã xâm nhập vào ý chí của chúng, đánh thức ác tâm ẩn giấu của chúng ta. Phù Tang hỏi, ác tâm gì cơ? Không sợ chết sao? Ám khí luồn vào trong. Bỗng hai nhóc bước ra khỏi vòng bảo vệ. Phù Tang hoảng hồn ngồi khuỵu xuống gọi, Yên Tuy, A Việt, mau quay lại đây đi. Nhưng hai nhóc vẫn cứ đi, sau đó đứng khựng nhìn lại phía sau. Yên Tuy nói, chị, em rất muốn biết cuối cùng chị sẽ chọn ai. Kiều Việt ánh mắt đượm buồn, chị sẽ chọn em hay cậu ta? Ám khí bóp chặt hai đứa nhóc, ngươi không biết sao, ác tâm của chúng chính là cô, bọn chúng luôn muốn độc chiếm cô, nên cô phải đưa ra lựa chọn. Phù Tang phát ra oán khí trói hai đứa nhóc lại, trẻ con thì mới chọn, người lớn luôn muốn cả. Sau đó Phù Tang và ám khí hai bên giằng co, ám khí cười khẩy, ha ha, con người thường yếu đuối trước chuyện tình cảm, thậm chí không thể chịu nổi một cú tấn công, ngươi không phải con người mà lại chịu đắm chìm giống như chúng sao? Phù Tang liền nói, không, tình cảm mới là vũ khí mạnh nhất. Phù Tang kéo mạnh oán khí nhập vào hai nhóc, và Phù Tang cũng kiệt sức, oán khí tan đi, hai nhóc ánh mắt dần rõ hơn. Ám khí sửng sốt hỏi, ngươi đã làm gì? Phù Tang đặt hai tay lên đầu hai đứa nhóc, ám khí của ta phần lớn hấp thụ từ hai đứa nhóc, mặc dù là ám khí nhưng cũng có cả tình cảm đáng trân trọng như vậy, cùng với những ký ức đồng hành cùng nhau, chính là báu vật của ta. Khi cùng nhau đi chơi công viên, cùng học bài, với hai đứa trẻ này, những hồi ức đó là độc nhất vô nhị, vĩnh viễn không phai mờ hay biến mất được, những ký ức cứ hiện về. Hai nhóc ánh mắt thất thần gọi, chị ơi. Phù Tang nắm tay hai đứa, chị biết hai đứa sẽ tỉnh lại mà. Ám khí thì tức giận, đáng ghét, nó điên cuồng nổi loạn, tỉnh thì sao, bảo bối của ngươi sắp bị tuẫn táng theo người rồi đó. Sở Hân Nhiên tỉnh lại, Sở Yên Tuy nói, trước giờ toàn chị chọn thôi, lần này để hai đứa chọn thay chị nhé. Kiều Việt cũng lên tiếng, chị dẫn theo chúng em thì sẽ không thể đi được nữa, em mong chị có thể sống tiếp. Hai đứa nắm lấy tay nhau, ban nãy khi bị ám khí xâm chiếm, chúng em cũng đã phát hiện ra điểm yếu của nó, chúng em đi ngăn nó lại, chị mau rời đi nhé. Oán khí trói hai đứa liền đứt ra, rồi hai đứa chạy tới hắc khí. Phù Tang với theo gọi, đừng. Sau đó hai nhóc lao tới ôm chặt Sở Hân Nhiên, chị, chạy mau, bọn em không giữ được lâu đâu. Ám khí giãy giụa, buông ra, hai thằng nhãi không biết lượng sức mình này, con nít quỷ đáng ghét. Nhưng Phù Tang kiên quyết nói, chị tuyệt đối không bỏ rơi hai đứa đâu. Sau đó là tiếng hét lớn, Phù Tang bay lên theo ám khí. Hệ thống hoảng hốt ngăn lại, Phù Tang đại nhân, nếu dùng hết oán khí thì linh hồn của cô sẽ tiêu tan đấy. Nhưng Phù Tang vẫn cứ làm, dù có tiêu tán thì tôi cũng muốn hai đứa nó bình an vô sự. Bỗng Sở Hân Nhiên cùng hai đứa nhỏ nằm vật ra, Phù Tang hoảng hốt gọi, Yên Tuy, A Việt, đỡ hai đứa ngồi dậy. Bọn chúng gượng gọi cô, chị. Phù Tang áp gần vào mặt hai đứa, cuối cùng chị cũng hiểu các em có ý nghĩa như thế nào với chị, thực lòng chị hy vọng ở thế giới nào thì hai em cũng được hạnh phúc. Hệ thống, dùng sức lực còn lại của tôi để bảo vệ hai đứa quay về an toàn đi. Lúc sau, Sở Yên Tuy tỉnh lại trên giường bệnh gọi chị, sau đó cậu bật dậy. Kiều Việt cũng đi tới, Sở Yên Tuy, cậu còn nhớ đã xảy ra chuyện gì không? Chị, hình như không còn nữa. Sở Yên Tuy sửng sốt, tôi không tin. Cậu bước xuống giường bệnh sau đó chạy đi, tôi phải đi tìm chị. Hai đứa chạy về nhà tìm khắp nơi, chị ở đâu? Mọi nơi không thấy đâu cả. Hai đứa mệt nhoài bất lực, chị, rốt cuộc chị đi đâu rồi? Sau đó cả hai lại tới công viên giải trí. Kiều Việt sang bên gốc cây nghiến răng tức giận, đáng ghét. Kiều Việt ánh mắt buồn bã hỏi, Sở Yên Tuy, chị có quay lại không? Trước đây chúng ta đã từng cầu nguyện ở đây. Nhìn tờ giấy vẫn còn được treo trên cành cây, Yên Tuy nói, tờ giấy này vừa động đậy đó, cậu thấy không? Trên tờ giấy vẫn là dòng chữ, mong tình bạn của Kiều Việt, Phù Tang, Sở Yên Tuy tồn tại mãi mãi. Phù Tang nhìn hai người mỉm cười, Yên Tuy, A Việt,
Sở Yên Tuy nói, một ngày nào đó có lẽ chị sẽ quay lại. Kiều Việt lên tiếng, tôi cũng tin vậy, chị ấy sẽ quay về thôi. Sau khi Phù Tang rời đi, dường như Sở Yến Tuy và Kiều Việt đã quay về với cuộc sống bình thường, đi học, tan học. Giống như kiểu Phù Tang hy vọng vậy, làm một học sinh ngoan, nhất là Sở Yên Tuy, bắt đầu cố gắng học tập. Sở Yên Tuy nghĩ bụng, là điều mà chị đã kỳ vọng nhỉ. Kiều Việt cũng đã giành được giải thưởng trong cuộc thi người máy thông minh toàn quốc. Kiều Việt nhận giải nhưng ánh mắt vẫn không mấy vui vẻ. Chị từng nói rồi, mong là mình đi tìm ước mơ của bản thân. Vài năm sau, cả hai người đều thi đậu vào trường có tiếng. Họ tên Sở Yên Tuy chuyên ngành quản trị kinh doanh, họ tên Kiều Việt chuyên ngành khoa công trình máy móc. Hai người tới trước cây ước nguyện mà từng đứng với Phù Tang hồi nhỏ. Sở Yên Tuy ngước lên nói, chị, em đã thi đậu đại học rồi. Kiều Việt đứng bên cạnh, em cũng đã thi đậu vào chuyên ngành mà em thích, thực hiện ước mơ. Sau đó cầm tờ giấy tình bạn trường tồn được treo trên cây tự hỏi, vậy nên khi nào chị mới có thể quay về? Sau khi vào cùng một ngôi trường đại học, Sở Yên Tuy và Kiều Việt vẫn là nhân vật nổi tiếng trong trường như ngày nào. Sở Yên Tuy chơi bóng rổ nhưng trên khán đài rất nhiều bạn gọi hô tên cậu, Sở Thần, Sở Thần. Kiều Việt thì được một bạn nữ chủ động, Kiều Việt, cậu có thể làm quen với tớ không? Kiều Việt đáp, xin lỗi, tớ đã có người mình thích rồi. Kiều Việt và Sở Yên Tuy vẫn cáu gắt với nhau, nhưng ít nhất là quan hệ không căng thẳng như trước khi. Sở Yên Tuy đặt mạnh quả bóng xuống bàn hỏi Kiều Việt, này, cậu định chuẩn bị thế nào cho sinh nhật của ông ngoại? Kiều Việt vừa cầm quyển sách vừa nói, không nói cho cậu biết, cuộc sống cứ thế mà bình lặng trôi qua, dường như mọi thứ đều đang phát triển theo hướng tốt, nhưng một cái tên nào đó khắc sâu trong đáy tim, nhưng từ đầu đến cuối lại không thể bị thời gian làm mờ nhạt đi. Kiều Việt ngồi trước máy tính nhưng lại tự hỏi, chị, bây giờ chị đang ở đâu vậy chứ? Chấp niệm trong tim cũng chưa có một ngày nào được buông xuống. Sở Yên Tuy ngồi ghế đá ngoài trời nhìn xa xăm, em cứ tìm kiếm như vậy mãi, tìm mãi, có phải là sẽ tìm được chị không? Sở Yên Tuy hòa vào dòng người đi đường, bỗng có tiếng gọi, bạn ơi, bạn ơi. Sở Yên Tuy quay lại thì sửng sốt vì bộ dạng trông như ma nữ của người kia. Lời ca tụng của loài người chính là lời ca tụng của dũng khí đó. Sở Yên Tuy giật mình, sau đó cầm lấy thứ mà cô ấy đưa, địa điểm của bọn tớ ở bên kia, nhất định phải đến nhé. Sau đó cô ta rời đi. Sở Yên Tuy nghĩ bụng, ma, Phù Tang đi theo sau cậu. Chị là ma, em không sợ sao? Sở Yên Tuy thẫn thờ nhìn tờ giấy. 2 năm rồi, thời gian trôi qua nhanh thật. Phù Tang xuất hiện, Yên Tuy. Sở Yên Tuy sửng sốt, chị ư? Sau đó cậu xoa xoa mặt, không thể nào, là ảo giác của mình rồi. Sau đó Sở Yên Tuy đi lướt qua Phù Tang. Phù Tang ngạc nhiên, không quan tâm mình sao? Này, Phù Tang lên trước chặn đường Sở Yên Tuy, lúc nhỏ là đứa nhóc bám người thế kia, sao bây giờ nhìn thấy chị lại giả vờ như không nhìn thấy vậy hả? Sở Yên Tuy bối rối, chị thật sự không phải là ảo giác của em sao? Phù Tang chạm vào trán cậu, em ngốc hả? Làm gì có ảo giác nào chân thật giống như chị đâu chứ? Sở Yên Tuy khựng người, chuyện này rốt cuộc là sao? Phù Tang nói tiếp, tạm thời chị vẫn sẽ là trạng thái lúc thì linh thể lúc thì thực thể, nhưng sau này sẽ hồi phục thôi. Về việc tại sao chị lại thành thế này, nói ra dài dòng lắm. Vì muốn tiêu hủy khí đen, chị đã tiêu hao hết tinh thần lực của bản thân, nhưng hệ thống muốn để chị tiếp tục làm việc, bắt đầu thu thập từng chút mảnh vỡ tinh thần của chị, nuôi dưỡng rất lâu mới ninh kết lại thành trạng thái linh thể hiện tại. Sở Yên Tuy ngạc nhiên, hệ thống làm việc sao? Là sao ạ? Phù Tang thở dài, tạm thời không giải thích rõ được, tóm lại, chị vừa hồi phục ý thức thì quay lại tìm các em rồi. Sở Yên Tuy đau lòng nghĩ bụng, vậy sau này chị có bỏ đi nữa không? Phù Tang liền hỏi, sao thế? Khuôn mặt của em không được vui. Sở Yên Tuy mỉm cười, không có, em chỉ cảm thấy rất vui thôi. Trong mấy năm không có chị bên cạnh, có rất nhiều sự thay đổi, nhưng em chưa bao giờ từ bỏ việc tìm kiếm chị. Phù Tang đáp lời, đúng thật là thay đổi rất lớn. Cô chỉnh cổ áo lại cho anh, em đã lên đại học rồi. Sở Yên Tuy đặt tay lên tay Phù Tang, chị muốn xem thử cuộc sống hiện tại của em không? Phù Tang đáp được. Sau đó hai người họ cùng đi. Sở Yên Tuy dẫn Phù Tang vào thư viện, ở đây là thư viện tụi em thường. Ngay lúc đó Kiều Việt xuất hiện bê chồng sách trên tay liền rơi lã chã. Cậu sửng sốt, chị sao? Chị, chào mừng chị quay về. Phù Tang cũng tròn mắt, A Việt. Còn Sở Yên Tuy nghĩ bụng, sao chị ấy lại bình tĩnh mà chấp nhận? Kiều Việt đặt tay lên ngực, cho dù là ảo giác thì cũng không sao, chỉ cần có thể gặp lại chị thêm lần nữa là được. Phù Tang cáu lên, ai cũng nói chị là ảo giác, vậy chị đi đây. Bỗng cả hai đứa cùng gọi, chị. Phù Tang sửng sốt, hai đứa đưa bàn tay ra, chúng ta về nhà thôi. Phù Tang mỉm cười, sau đó để hai người họ nắm tay, được, lần này chị sẽ không đi đâu nữa. Tập truyện đến đây kết thúc rồi, nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.